Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Nam nhân bận trên người bộ giá y đỏ rực hướng tay về phía đối phương, ánh mắt thâm tình nhìn nàng. Sư tôn, cuối cùng chúng ta cũng kết thành phu thê rồi. Đối phương e thẹn nắm lấy tay hắn, gương mặt không giấu nỗi niềm hạnh phúc đang dâng trào. Cả hai cùng nhau uống rượu giao bôi, nhưng không ngờ khoảnh khắc nàng uống hết ly rượu đột nhiên đầu óc quay cuồng, ly rượu trên tay cũng không cầm vững mà rơi xuống đất vỡ vụn. Cuối cùng Bạch Hựu Linh, nàng đời này hoang đường như thế nào, lần thứ hai mở mắt đã bị trói trên Chu Tiên Đài. Kèm theo đó là tiếng hô thất thanh, giết người rồi Bạch trưởng lão, giết người rồi, cô ấy điên rồi. Một giọng nói vang lên trong đầu nàng. Yêu tu là một trong 3 đại năng thì đã sao, chẳng phải là vẫn rơi vào thế cục này à? Bạch Hựu Linh đến giờ phút này vẫn chưa thể thông suốt mọi chuyện, chỉ nhìn chằm chằm vào người đang đứng trước mặt chĩa mũi kiếm về phía nàng. Rõ ràng vừa nãy hắn còn nói ra lời ngọt ngào như thế, ánh mắt dịu dàng như thế sao, chỉ vừa một lúc tất cả đã thay đổi rồi. Ánh mắt thù hằn đó là sao? Nàng dường như đối với người trước mặt này không quen biết, lại dường như quen biết đã rất lâu. Mắt thấy hắn vẫn chưa chịu động thủ, nữ nhân bận bộ y phục xanh ngọc bích đứng bên cạnh không ngừng thúc giục hắn. Sư huynh, đã là lúc nào rồi, lẽ nào huynh mềm lòng rồi sao? Cô ta đã giết nhiều đồng môn như vậy còn đả thương sư tôn nữa. Một người khác cũng nhân cơ hội thêm dầu vào lửa. Lục sư tỷ nói đúng, yêu tu quả nhiên tàn bạo, bản thân không khống chế được bản tính trời sinh đâu. Lăng Viêm môn của chúng ta không nên thu nhận yêu tu. Hứa sư huynh mau ra tay đi. Hứa Hề Uyên cuối cùng cũng rút kiếm ra khỏi vỏ, chĩa mũi kiếm về phía nàng, giọng nói lạnh như băng cất lên. Lăng Viêm môn chấp pháp trưởng lão Bạch Hựu Linh, xà yêu ngàn năm biến hình, hôm nay nhập ma giết chết đồng môn, đả thương tôn thượng linh đài, tan vỡ sân si điên đảo. Bây giờ đại đệ tử Hứa Hề Uyên chấp pháp vào trận, nói là làm ngay. Nàng cau mày nhìn đối phương, trong đầu là một mớ hỗn độn, vẫn cố nhớ lại chuyện gì vừa xảy ra, nhưng vẫn không thể nào nhớ nổi. Rốt cuộc là sai ở đâu? Mình không làm hại sư tôn, không giết người, mặc dù bị đồng môn ganh ghét nhiều lần tìm cách hãm hại thì đã sao? Nàng vẫn không để họ vào trong mắt, đối với nàng Hứa Hề Uyên mới là người nàng để tâm. Còn định lên tiếng giải thích, của chúng ta có vấn đề là, lời còn chưa thốt ra tròn chữ, một kiếm xuyên tim nhắm chuẩn vào lồng ngực nàng. Bạch Hựu Linh mở to mắt như vẫn không tin đây là sự thật, còn gì đau đớn hơn người mình yêu lại quay lưng về phía mình cơ chứ? Ánh mắt đó khi giết nàng lại không có nửa điểm đau xót. Bạch Hựu Linh rơi lệ, môi mấp máy, chàng không tin ta sao? Từng ký ức xưa cũ hiện về lại vì giây phút này, từng chút một dần tan biến hết. Chàng thà tin bọn họ chứ không tin ta. Bạch Hựu Linh ngửa cổ nhìn trời cao cười lớn, mắt đẫm lệ, miệng lại bật cười, ha ha ha, ta không cam tâm. Hứa Hề Uyên chàng mới là người không rõ thị phi khi sư diệt tổ. Bây giờ đúng là nàng có miệng cũng không nói được. Uất hận đến bộc phát linh đan, từng mảnh vỡ dần nứt ra, giải phóng nguồn năng lượng lớn chọc thẳng lên bầu trời, có thể đụng đến trời cao, thương xót cho nàng một cơ hội minh oan cho chính mình. Bạch Hựu Linh, nàng trùng sinh rồi. Ở đại lục Cửu Châu Thường An quốc Bạch gia. Bạch Hựu Linh khẽ run mi mắt rồi từ từ mở mắt ra. Có chuyện gì vậy? Đây là đâu không phải là mình tự bộc phát yêu đan. Còn chưa rõ chuyện gì đang xảy ra đã bị một vị cô nương mặt mày hung dữ nắm lấy tóc nàng giật ra đằng sau với lực đạo không nhẹ, giọng chua chát. Bạch Hựu Linh, cô không hổ là tên ma đầu đấy. Nàng cau mày quay sang nhìn đối phương, cơn đau toàn thân ập đến khiến cho nàng thập phần khó chịu. Người này là ai vậy? Vị cô nương này nhìn thấy ánh mắt quật cường đó của nàng lại nổi lên cơn thịnh nộ, một tay giáng cho nàng cái tát rõ to khiến Bạch Hựu Linh văng ra vài vòng trên đất. Đánh lâu như thế vậy mà vẫn chưa chết, vừa mới nếm trải nỗi đau yêu đan bộc phát, không nghĩ một lần tỉnh lại phải nếm nỗi đau về thể xác như vậy, càng khiến nàng bức bối hơn. Định dạy cho người kia biết phép tắc nhưng lại chợt nhận ra, đợi đã, đây không phải là cơ thể của mình mà còn là của người phàm, một chút linh lực cũng không có. Mắt thấy nàng nằm dạp dưới chân mình, vị cô nương kia càng thêm kiêu ngạo, đưa tay vuốt ve cây roi của mình, miệng không ngừng vũ nhục nàng. Phế linh căn như cô, đừng có làm mất mặt Bạch gia ta nữa, cha đã đá cô ra khỏi gia phả gia tộc rồi, vậy mà cô còn dám quyến rũ biểu ca. Đằng sau vang lên giọng nói một người trung niên, vị phu nhân này ăn mặc sang trọng, dáng vóc mảnh khảnh, gương mặt đã được tỉ mỉ trang điểm trông như người cao quý, hùa theo vị cô nương kia mỉa mai, rõ ràng là không có linh lực đồ hạ tiện, và mặt 30 cái phạt trượng 50 đòn, nhốt vào trong phòng không được để ra ngoài nữa. Người được vị cô nương kia gọi tiếng biểu ca, gương mặt lộ rõ vẻ khó xử, không muốn liên can. Hựu Linh muội đừng bám lấy ta nữa, ta chưa bao giờ có ý với muội, người mà ta muốn lấy chính là Đường tỷ của muội. Nói cả nửa ngày hóa ra những người này đều là người thân của Bạch Hựu Linh, nghe nực cười biết mấy. Bạch Hựu Linh, cô và ta cùng họ cùng tên, ngay cả hoàn cảnh cũng đáng thương như nhau. Cảm thấy bất bình cho bản thân cũng như bất bình thay cho thân thể này, trong phút chốc nàng lấy lại được linh căn, một cước tung ra liền đánh bay cả đám người đang giam giữ nàng. Một màn này khiến cho vị Đường tỷ kia của nàng không khỏi lấy tay che miệng đang há hốc mồm kia, linh lực lớn mạnh quá. Bạch Hựu Linh không phải phế linh căn sao? Ngay cả cảnh giới linh khai cũng chưa tiến vào mà, sao có thể hất bay được nữ tỳ sắp tiến vào cảnh giới đan lạc chứ? Tu chân của người và yêu tồn tại ở đại lục Cửu Châu là cùng đẳng cấp. Tu chân của người phàm dựa theo đẳng cấp phân thành cảnh giới tinh khai, cảnh giới đan lạc, cảnh giới hóa toàn, cảnh giới đăng lâm hoặc là tôn giả, cảnh giới ngự thiên là tiên mặt đất, cảnh giới đại thừa tiên trên trời, tiên tôn. Yêu tu phân thành cảnh giới linh khai, cảnh giới đan lạc, cảnh giới hồng hóa, cảnh giới đăng lâm là yêu tôn, cảnh giới ngự thiên là yêu vương, cảnh giới yêu thần là đại thống. Trong biển ý thức, Bạch Hựu Linh tập trung đan điền, dẫn dắt nguồn sức mạnh lần lượt chảy vào cơ thể mình. Được một lúc linh lực đủ nhiều liền hóa thành ngọc long trong lòng bàn tay nàng.
Đây là cô có thể hấp thụ nó quá tốt rồi, đa tạ cô, tất cả những điều này rõ ràng là trong đó có ý trời. Thoát ra khỏi biển ý thức Bạch Hựu Linh hiện giờ đã khác trước rất nhiều, cơ thể linh lực dồi dào, ánh mắt tràn đầy sinh khí, da dẻ hồng hào khỏe khoắn. Đường Tỷ bên cạnh nhìn thấy không khỏi thốt lên, phế vật này trước đây khuôn mặt trông như người chết, sao bây giờ lại giống như trở thành một người khác vậy. Cả đám người như nhận ra điều gì đó đồng thanh thốt lên. Cảnh giới linh khai, nàng trừng mắt nhìn đám người kia. Bạch Hựu Linh, ta xưa nay chưa từng đụng đến ai, nhưng tính ta có thù tất báo, dù là cho thân thể này hay là cho chính bản thân ta. Bắt đầu từ hôm nay, cho dù là thiên cổ xà yêu hay là phế nữ Bạch gia thì đều là ta. Bạch Hựu Linh, ta lần này ta sẽ đến tính món nợ này với các ngươi. Mắt thấy Bạch Hựu Linh hừng hừng khí thế bước về phía mình, vị cô nương tính khí kiêu ngạo từ trong xương máu làm sao có thể bỏ qua, trong lòng thầm mắng, đáng ghét vậy mà lại dám hống hách như vậy trước mặt ta. Ta quay sang chút giận lên đầu đám thị nữ, đứng lên hết cho ta, nuôi thùng cơm như các ngươi có tác dụng gì chứ, ngay cả một kẻ phế vật cũng đánh không lại. Cả hai thị nữ đang quỳ dạp dưới đất không ngừng run rẩy miệng lẩm bẩm xin tha, đại tiểu thư thứ tội. Nhìn thấy một màn diễu võ dương oai này, đích thị là đang diễn cho nàng xem, có điều phải phụ lòng Đường Tỷ rồi. Bạch Hựu Linh nàng không những không cảm thấy sợ, ngược lại còn có chút khinh bỉ. Tục ngữ nói không sai, chó ngoan không cắn người, quả nhiên cô cũng chỉ có bản lĩnh đó thôi. Lời nói của nàng thành công khiến cho ta tức đến nghiến răng nghiến lợi. Cô muốn chết sao? Đi theo đó là một roi vung về phía nàng. Cây roi kèm theo linh lực như con mãnh thú hung hãn lao tới, chỉ là còn chưa chạm được Bạch Hựu Linh đã bị nàng một tay tóm được. Ta trừng mắt vẻ mặt đầy kinh ngạc. Bạch Hựu Linh ánh mắt sắc như dao nhìn ta như muốn ăn tươi nuốt sống, khiến cho ta giận quá hóa thẹn gào lớn, tiện nhân, cô thả ra cho ta. Bây giờ nàng không muốn chơi đùa cùng đám tép diêu này nữa. Ánh mắt đột nhiên thay đổi trở nên nghiêm túc, theo trí nhớ gọi thẳng tên ta, Bạch Tô Nghiên, sau đó dùng lực kéo cây roi về phía mình. Bạch Tô Nghiên cũng vì thế mà bị lôi theo, cơ thể không tự chủ ngã về phía trước, vừa vặn ngay tầm mắt của nàng. Bạch Hựu Linh nhắm chuẩn xác tung một cước vào giữa bụng ta, Bạch Tô Nghiên liền lập tức ngã xuống đất văng vài vòng. Hai người từ nãy giờ vẫn im lặng, hiện tại vừa lo lắng lại hoảng sợ, lớn tiếng gọi, Nghiên Nhi, biểu muội Nghiên Nhi. Giải quyết xong được một tên không biết trời cao đất dày. Bạch Hựu Linh đắc ý nắm linh võ trong tay, từ từ tiến về phía Bạch Tô Nghiên mỉa mai, linh võ của cô biết làm người hơn cô đấy. Cả ba người trước mắt dường như không tin vào những gì vừa xảy ra, chuyện kỳ quái như vậy làm sao có thể không nhịn được, đều đồng thanh lên tiếng, sao có thể, chưa bao giờ xảy ra chuyện như vậy, trên đại lục Cửu Châu cả linh võ đã nhận chủ rồi. Phải biết linh võ một khi nhận chủ thì sẽ phó mặc cho tu sĩ sử dụng, nếu như tu vi bị khống chế, tu sĩ bại trận, linh võ cũng sẽ mất đi linh lực vốn có ban đầu của nó và sẽ không nhận thêm chủ mới. Điều này cũng có thể nói Bạch Tô Nghiên yếu đến độ linh võ mà cô ta chọn cũng khinh bỉ, không thèm nhận cô ta là chủ. Dù đã nhận ra vấn đề nhưng Bạch Tô Nghiên vẫn không chịu khuất phục, mở miệng liền muốn đòi đồ, nếu như không muốn chết thì hãy trả roi lại cho ta, nếu không ta sẽ báo trả. Thấy người kia mặt mày sưng vù, toàn thân lấm lem thảm hại nhưng miệng lưỡi vẫn đặc biệt sắc bén như vậy, nàng cũng chẳng buồn nhiều lời, trực tiếp búng tay ra lệnh cho roi trói cô ta lại thành một đoàn. Coi như giải quyết xong được một người rắc rối, Bạch Hựu Linh phủi phủi tay nhìn về đám người còn lại hạ giọng, đã giải quyết xong con chó ồn ào rồi, tiếp theo sẽ đến. Còn chưa xác định được mục tiêu, người phụ nữ ăn mặc diêm dúa dựa sát vào người tên nam nhân kia thầm thì to nhỏ, A Dực, ở đây tu vi của huynh là cao nhất, nhất định là huynh phải làm chủ cho Nghiên Nhi, trừng phạt con nha đầu không biết phép tắc đó. Có điều tên này cũng coi như có chút đầu óc, mắt thấy trong thời gian ngắn như vậy nàng có thể đột phá linh khai, chứng tỏ thực lực cũng không phải tầm thường, liền không muốn lấy đá chọi đá, trực tiếp dùng chiêu lấy nhu khắc cương. Ánh mắt trìu mến nhẹ giọng, xin đợi một chút biểu muội Hựu Linh, Hựu Linh một lòng yêu thương ta nên mới đố kỵ với Nghiên Nhi như vậy, thậm chí còn vì ta mà đột phá cảnh giới. Mặc dù ta và Nghiên Nhi có hôn ước không thể đắc tội Bạch gia được, nhưng công lực của Hựu Linh bây giờ đã tăng lên, suy nghĩ cũng chu toàn đó. Ta biết trong lòng muội có oán hận, nhưng biểu ca xin muội đừng trách Nghiên Nhi nữa, chỉ trách ta sợ muội đau lòng nên không nhẫn tâm nói ra chân tướng cho muội biết. Y chủ động tiến tới nắm lấy tay nàng khẽ hôn lên. Muội đối với ta như vậy ta rất cảm động, vì để bồi thường cho muội ta nguyện vào hôm thành thân Nghiên Nhi sẽ nạp thêm muội, từ đó chúng ta chung sống không lo dị nghị. Đáng tiếc tên này có đầu óc, linh lực cũng không gọi là phế, chỉ là quá tự cao tự đại, miệng toàn phun ra những lời buồn nôn, là loại người mà Bạch Hựu Linh nàng ghét nhất, tham lam còn ngu dốt. Vì vậy nàng cũng không muốn nói nhiều lời, sẵn sàng giơ tay giáng cho Y một cái tát thật mạnh để cho Y tỉnh ra. Hóa ra người mặt dày vô liêm sỉ ở ngay đây à, nói gì thì Y cũng là thân phận cao quý, chưa từng chịu đựng sự sỉ nhục như thế này. Ánh mắt liền trở nên hung dữ, một tay ôm má đã sưng đỏ, một tay chỉ về hướng nàng. Cô không cho người nam nhân mặt dày này có cơ hội mở miệng, mỗi một câu của nàng đi theo đó là một cái tát, giọng điệu cứng rắn. Cái tát này tặng cho sự ngông cuồng tự đại của ngươi đã làm bẩn danh tiếng của ta, cái tát này là cho việc nối giáo cho giặc mượn gió bẻ măng của ngươi, cái tát này ta vẫn chưa nghĩ ra lý do, ta thích thì đánh thôi. Nhận 3 cái tát liên tiếp vào mặt với lực đạo không hề nhẹ, tên nam nhân mặt dày nhanh chóng đã bị nàng đạp dưới chân, mặt mày sưng như cái đầu heo, muốn mở miệng kêu cứu cũng hết sức khó khăn. Chốt hạ lại một câu của Bạch Hựu Linh triệt để giết chết Y, nói tóm lại ngươi ngũ hành khiếm khuyết. Sau khi giải quyết xong tên mặt dày vô sỉ đó, Bạch Hựu Linh bất giác nhìn vào lòng bàn tay đang không ngừng run lên, mới có 3 chiêu mà đã không chịu nổi nữa rồi sao? Thấy thế người còn lại đã bắt đầu hoảng sợ, mặc dù vậy miệng mồm vẫn rất đanh đá, chỉ thẳng mặt nàng quát: Bạch Hựu Linh, ngươi đừng có ức hiếp người quá đáng, đợi lão gia trở về. Lúc này nàng cũng không nghe lọt lỗ tai lời nào nữa, cái nàng quan tâm hiện giờ chính là linh lực vừa mới khai thông.
Bạch Hữu Linh tập trung linh lực đẩy chúng dồn hết vào lòng bàn tay kiểm tra một chút, quả nhiên chưa đầy một tách trà linh lực trên tay đã tắt lịm. Linh lực trở nên yếu rồi, trong kinh mạch cũng có cảm giác bị tắc nghẽn, đây là tác dụng phụ không thể khống chế linh lực bộc phát sao? Cũng phải thôi, nàng vốn dĩ là xà yêu tu luyện ngàn năm, bây giờ lại trùng sinh vào cơ thể phàm trần còn lại phế linh căn. Trong thời gian ngắn ngủi còn đột phá linh khai, cơ thể này không bị sức ép của linh lực nàng ép chết đã là mạng lớn rồi. Mắt thấy nàng không để ý đến bà ta liền muốn lặng lẽ chạy trốn, nhưng vẫn là không thể thoát được cặp mắt đỏ ngầu kia của nàng. Nàng trừng mắt nhìn đối phương, đứng lại, giọng nói lớn đến mức khiến cho bà ta và cả Bạch Tô Nghiên kia phải giật bắn người. Túc mẫu tìm cứu viện cũng vô dụng thôi, cho dù là bao nhiêu người thì đều không phải là đối thủ của ta. Túc phụ trở về nhìn thấy Đường tỷ như vậy có phải là sẽ cảm thấy mất mặt không? Sau đó đá tỷ ta ra khỏi gia phả gia tộc rồi để ta thay thế. Bạch Hữu Linh dùng kế ăn miếng trả miếng, đem hết thảy lời nói Bạch Tô Nghiên vừa nãy vũ nhục nàng đều nói ra hết sức cặn kẽ. Thục mẫu nghe vậy đứng ngồi không yên, lời nói cũng lắp bắp, không thể nào, Nghiên nhi là con gái ruột của lão gia ngươi. Lúc này đôi mắt Bạch Hữu Linh như lóe lên tia sát khí màu đỏ mờ nhạt, khiến cho ai nhìn vào cũng sợ đến mức đứng không vững, giọng điệu lạnh lùng lại cay nghiệt. Cô ta là ai bản thân bà tự biết rõ, muốn ta tha cho Bạch Tô Nghiên thì từ nay trở về sau đừng có đến quấy rầy ta nữa. Nếu như còn dám đến gây chuyện thì ta sẽ dạy dỗ cô ta ra trò. Quả thực đám người này bị nàng dọa đến ngốc luôn rồi, mấy tuần tiếp theo quả thực không thấy đến gây chuyện nữa. Cũng nhờ vậy nàng mới có nhiều thời gian tập trung vào việc tu luyện. Bạch Hữu Linh cố gắng dẫn dắt linh lực chảy trong người mình đi theo quy luật tự nhiên vốn có của nó, nhưng e là có chút khó khăn. Nàng chợt mở mắt thở dài, mặc dù cơ thể này đã đột phá cảnh giới linh khai tầng thứ nhất, nhưng lúc trước thể chất quá yếu, càng huống hồ nhất phẩm linh căn còn chẳng bằng phế linh căn, không điều khiển được luồng năng lực này, trong lúc đánh nhau bỗng nhiên linh lực mất đi hiệu quả, cứ giống như là có thể bị đứt kinh mạch vậy. Xưa kia nàng vốn là yêu tu, những chuyện này không làm khó được nàng, nhưng hiện tại nàng trùng sinh vào cơ thể phàm nhân, con đường duy nhất để tìm ra cách khống chế linh lực chỉ có thể là tu tiên. Cùng lúc đó bên ngoài Bạch Hữu Linh may mắn nghe được tin tức tốt, hai tên nô tỳ đang nói chuyện phiếm với nhau đi ngang qua gian phòng của nàng. Nghe nói gì chưa? Tiên nhân đã vào thành rồi đó. Thực sự rất muốn nhìn thấy cảnh tượng của phái tu tiên, không phải là lần này tiên môn đến thu nhận đệ tử sao? Nói không chừng chúng ta có thể được chú ý đến đó. Nghe đến đây hai mắt nàng phát sáng. Sao mình không nghĩ ra nhỉ? Nếu như có thể gia nhập phái tu tiên giành được mật bảo lương sư há chẳng phải là quá tuyệt sao? Nói là làm nàng nhanh chóng rời khỏi phủ, đi dò thám tin tức một chút mới được. Có thể hôm nay là một ngày trọng đại nên đường phố hiện tại đặc biệt náo nhiệt, người qua kẻ lại đông đúc đếm không kể xiết. Bất ngờ từ phía xa vang lên giọng nói thất thanh, yêu tu đáng chết, giết hắn đi. Nghe đến hai chữ yêu tu, Bạch Hữu Linh dấy lên tò mò đi về hướng phát ra âm thanh, càng đến gần lời nói càng khoa trương. Những yêu tu này không nên tồn tại, người người vây quanh chật kín chỗ đó, rắn yêu ác độc nên rút gân lột ra hắn đi. Khó khăn lắm nàng mới có thể chen chúc trong dòng người đông nghẹt mà lên phía trước nhìn rõ cục diện. Một người nam nhân mình mẩy máu me bị giam vào cái lồng làm bằng sắt, coi bộ thương tích không hề nhẹ. Bạch Hữu Linh thương xót đồng loại, cau mày lên tiếng, dừng tay lại cho ta. Yêu tu tại sao lại rơi vào thế cục như thế này chứ? Tên mắt xếch người phàm mắt thịt kia nhìn nàng bằng nửa con mắt mỉa mai. Ông đây cứ tưởng là ai, một con nhãi danh chưa mọc đủ lông mà lại dám hống hách ở chỗ ông đây sao? Cả đám người buôn dưa lê ở ngoài cũng xía vào, đúng cho cô ta nếm chút lợi hại đi. Vậy mà dám giúp yêu tu sao? Thử mùi lợi hại của cảnh giới hóa tuyển tầng thứ nhất đao ảnh thủ đi. Lời vừa dứt câu tên kia đã phóng về phía nàng 3-4 phi đao, không hổ là cảnh giới hóa tuyển, mấy cây đao lao vun vút về phía trước, dường như ở ngay trước mắt lại dường như chưa từng tồn tại. Chỉ có thể cảm nhận được linh lực như cuồng phong, nhanh nhẹn lại dứt khoát. Có điều Bạch Hữu Linh xem ra đã có sự chuẩn bị trước, liên tục né được ảnh đao của tên kia. Chỉ cần tốc độ của mình đủ nhanh thì có thể cứu được đứa trẻ đó. Lúc này mặt tên kia xám xịt, phải nói chưa từng có ai có thể né được chiêu này của hắn. Mặc dù có thể khiến nàng bị vài vết thương nhỏ trên cánh tay nhưng vẫn không thể ngăn cản nàng lao về phía trước. Ngay giây phút tên kia lộ sơ hở cũng là lúc Bạch Hữu Linh nở nụ cười đắc ý. Cơ hội đến rồi, nàng chạm vào lồng sắt, miệng nói với yêu tu kia, ta có thể phá vỡ lồng sắt, ngươi mau chạy đi. Yêu tu chỉ nói hai chữ không liên quan, đằng sau một cái lưới màu tím dùng linh lực đan thành bất ngờ lao về phía nàng. Lúc này Bạch Hữu Linh mới nhận ra, toi rồi, đao này có độc, chỉ còn khoảng một gang tay nàng đã bị tóm rồi, nhưng đằng sau lại xuất hiện thêm một tia sáng xanh trực tiếp chém về phía cái lưới. Trong phút chốc tiếng răng rắc vang lên, cái lưới tan thành ngàn mảnh vụn. Nàng ngoái đầu nhìn phía sau, một nam nhân bận hắc y đang cưỡi mây đạp gió đến, khí chất bất phàm, gương mặt tuấn tú, cả người đều toát ra vẻ thanh cao vô dục, vô cầu người khác chớ xâm phạm, thoạt nhìn đều khiến cho người ta có cảm giác muốn có nhưng lại không tài nào có được. Theo sau vị tiên nhân đó là một đám đệ tử, vừa nhìn cả đám người buôn dưa lê liền biết là Lăng Viêm môn tiên nhân Lăng Viêm môn đến rồi. Một vị tiên nhân đứng đầu trong số đó cử chỉ ôn nhu, giọng nói từ tốn, ôm quyền cung kính đối phương, trưởng môn. Nghe đến hai từ trưởng môn này, một người trong số đó không khỏi kinh ngạc thốt lên, trưởng môn, lẽ nào ngài ấy chính là thiên tử trời chọn trong truyền thuyết đó sao? Cảnh giới ngự thiên tầng thứ nhất, trẻ nhất từ trước đến nay trong lịch sử của Cửu Châu. Bóng lưng đó, gương mặt đó không biết từ khi nào đã khắc sâu vào trong tâm trí nàng, cho dù có tan thành cho bụi nàng cũng nhận ra. Hữu Hề Uyên, ký ức xưa cũ lại hiện về tràn ngập đại não Bạch Hữu Linh. Đã từng có một đứa nhóc con mạnh miệng nói rằng đợi ta lớn rồi sẽ bảo vệ sư tôn, cũng từng có một người vụng về làm bánh cho nàng ăn, sư tôn bánh điểm tâm này ngon không, ta tiện tay làm đó, ngài cứ coi như là lấp đầy bụng đi.
cũng từng có một người thổ lộ với nàng, sư tôn ta thích ngài có thích ta không? Sau đó cả hai còn suýt kết thành tiên lữ, nhưng tất cả đã bị một kiếm xuyên tim làm tan thành mây khói. Mọi cố gắng trước kia đều vì khoảnh khắc đó mà sụp đổ. Bạch Hựu Linh nhất thời không thể kìm được lửa hận trong lòng đã lao về phía trước, cướp đại thanh kiếm của ai đó, ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống nhìn Hứa Hề Uyên, ta phải giết chết ngươi. Hắn chỉ lạnh lùng phun ra hai chữ, ồn ào, cả cơ thể nàng liền không cử động được, thân chịu trọng thương khí tức hỗn loạn nên an phận chút đi. Lời vừa dứt câu thanh kiếm trong tay nàng rơi xuống, trước khi bất tỉnh nàng vẫn không thể ngờ được hắn đã trở nên mạnh như vậy rồi. Mạnh đến nỗi đến cơ hội tiếp cận hắn nàng cũng không thể chạm tay tới, đừng nói chi đến chuyện báo thù, thực sự không cam tâm. Khoảnh khắc nàng ngã xuống, Hứa Hề Uyên vô tri vô giác đỡ lấy nàng, còn bế nàng trên tay, cả đám đệ tử và bọn người buôn dưa lê đều dùng ánh mắt ngưỡng mộ cộng thêm hiếu kỳ. Cố gắng giữ bình tĩnh, vậy mà người nào đó gương mặt vẫn thản nhiên, giọng không cao không thấp. Ngây ra đó làm gì, giải quyết chuyện phía sau đi. Vị đệ tử tóc màu xanh ngọc bích nhìn về phía lồng sắt, tên nào đó đã sợ đến cong giò bỏ chạy. Không biết đã qua bao lâu, Bạch Hựu Linh khó khăn mở mắt, ta đây là trở về Bạch gia rồi sao? Thấy nàng đã tỉnh, nô tỳ bên cạnh lên tiếng nhắc nhở, nhị tiểu thư người tỉnh rồi, lão gia đã dặn dò nếu như người tỉnh rồi thì đến phòng khách một chuyến, cảm ơn, ta đi ngay đây. Nàng cau mày khó chịu, vào lúc này sao lại gọi ta qua đó chứ? Ở đại đường mọi người đều có mặt đông đủ, cười nói rất vui vẻ. Nhưng ngay khi Bạch Hựu Linh vừa bước vào trong, bầu không khí liền trở nên căng thẳng. Một vị đệ tử vừa nhìn đã nhận ra nàng, vội tiến lên niềm nở, a là cô à? Nàng đưa tay chỉ vào mặt mình khó hiểu, ngươi biết ta sao? Tên kia bắt đầu luyên thuyên, đương nhiên rồi, cô là nữ tử kỳ lạ nhất thiên hạ đấy. Cô cầm kiếm hướng về phía trưởng môn. Trưởng môn không giận dữ mà lại còn bế ngươi trở về nữa, phải biết rằng trưởng môn của chúng ta chưa bao giờ bế. Lời còn chưa nói dứt câu đã bị vị đệ tử ngồi bên cạnh quát, ngồi xuống. Y liền ngoan ngoãn nghe lời. Tên Bạch Tô Nghiên này thù mới hận cũ, nhân cơ hội này tố trạng với mọi người ở đây. Có điều mà các vị tiên nhân chưa biết, nhị muội muội của ta đây quả thực người kỳ quái đấy, sỉ nhục trưởng tỷ, quyến rũ tỷ phụ uy, hiếp chủ mẫu, tinh thông mọi việc. Nếu như muội ta là linh căn thượng phẩm thì người làm tỷ tỷ như ta coi như nhẫn nhịn, nhưng muội ta chỉ là một phế linh căn, làm mất mặt gia tộc mà thôi. Được lắm, Bạch Tô Nghiên không chỉ cáo trạng ta còn dám sỉ nhục ta, xem ra lần trước dạy dỗ ngươi vẫn chưa chừa thói đánh đá có phải không? Phải biết các tội kể trên đều thuộc trọng tội. Nói thế nào, nếu đúng là sự thật thì Bạch Hựu Linh cũng không thoát được gia quy, còn nếu không phải cũng sẽ mang đến cho nàng tai tiếng nhiều chuyện rắc rối. Nghe từng câu từng chữ buộc tội Bạch Hựu Linh, vị đại đệ tử cũng không mấy để tâm, dẫu sao mấy chuyện phàm phu tục tử này người tu tiên như họ cũng không tiện xen vào. Chỉ có điều chuyện Bạch Tô Nghiên nói nàng là phế linh căn thì có chút kỳ quái, vị đại đệ tử đứng ra tò mò hỏi. Nhưng vị Bạch cô nương này đã từng đoạt lấy thanh kiếm trong tay, linh lực trên cơ thể không hề giống với phế linh căn, y tình nguyện đứng ra vì nàng cầu tình. Trưởng môn hay là để Bạch cô nương tham gia kiểm tra linh căn, có phế hay không thử là biết ngay. Hứa Hề Uyên không vội trả lời, đưa mắt nhìn xuống phía nàng lạnh lùng hỏi, ngươi tên là gì? Bạch Hựu Linh im lặng vài giây rồi mới lên tiếng, ta tên Bạch Hựu Linh. Ánh mắt dán chặt vào gương mặt hắn, ngầm muốn xem biểu hiện của hắn khi nghe đến tên của nàng sẽ như thế nào. Quả không phụ lòng nàng, vừa nghe đến cái tên Bạch Hựu Linh, gương mặt ngày thường ảm đạm vô hồn hiện tại lại thoáng qua chút kinh ngạc kèm theo khó tin. Tựa như tảng băng ngàn năm ngay lúc này lại được một giọt nước rơi vào lòng tan chảy. Hai người cứ thế lặng lẽ nhìn nhau được một lúc. Hứa Hề Uyên đột nhiên bật dậy, vẫy tay một cái, trước mặt liền xuất hiện vật hình tròn phát sáng vô cùng bắt mắt. Thứ này được gọi là La Tinh nghi pháp bảo của Lăng Viêm môn, dùng để kiểm tra tinh cấp linh căn của tu sĩ. Căn cứ vào tinh cấp linh căn từ yếu đến mạnh, nghi khí này sẽ nổi từ nhất tinh đến thập tinh dựa vào hình dáng tinh tượng. Hắn mở lời, ba người bắt đầu kiểm tra. Vị thục mẫu đứng bên cạnh cảm thấy không phục, vội lên tiếng can ngăn. Bạch Hựu Linh cũng kiểm tra sao? Có phải là không thỏa đáng rồi không? Nhưng nhận được ánh mắt sắc như dao đang phóng về phía mình của Hứa Hề Uyên, bà ta cũng biết sợ mà không dám hò hé nữa. Bạch Tô Nghiên xung phong lên thử đầu tiên, vậy để ta lên trước. Trong lòng thầm đắc ý, nương nói lúc ta mới ra đời cha liền tìm người coi qua, nói nhất định là thượng phẩm linh căn, lại có thể sớm có được linh vô. Hừ, tên tiện nhân Bạch Hựu Linh, cô cho dù là cô giở trò gì thì vĩnh viễn cũng chỉ là phế linh căn bị ta dẫm dưới chân mà thôi. Ngay khi cô ta chạm vào tinh nghi, nó liền bắt đầu hoạt động. Phút chốc đã có kết quả. Vị đại đệ tử quan sát một lúc ôn tồn nói, Bạch Tô Nghiên ngũ tinh trung phẩm linh căn. Nghe đến đây sắc mặt cô ta liền biến sắc, sao có thể như vậy chứ? Xem ra cô ta đắc ý quá sớm rồi. Tên niềm nở lúc nãy luyên thuyên với Bạch Hựu Linh, không nhịn được lại buôn dưa lê với người kế bên. Ngũ tinh trung phẩm linh căn, vừa nãy Bạch gia chủ còn khen Bạch đại tiểu thư trời sinh tư chất thông minh đấy, đối phương cũng nối theo đáp lại, hay. Nhưng mấy hôm nay đi kiểm tra thì cô ta đã là tinh cấp cao nhất rồi, lời này khen cũng không phải mà chê cũng chưa hẳn, nhưng đối với người bản tính kiêu ngạo như cô ta, có lẽ đây lại là một sự sỉ nhục không hề nhỏ. Liền không nhịn được nghiến răng canh két nhìn chằm hai người kia, ngụ ý ta nghe hết rồi đấy. Tới tên nam nhân mặt dày vô sỉ kia lên kiểm tra, thấy được linh căn của Bạch Tô Nghiên, trong lòng cũng không khỏi căng thẳng, bàn tay đặt lên tinh linh cũng vô thức run rẩy. Mẫu thân cũng đã tìm người xem qua mình là lục tinh trung phẩm linh căn, vừa hay xứng với Bạch Tô Nghiên, nhưng bây giờ xem ra kết quả lại cho ra không ngờ. Bạch Tô Nghiên nhìn thấy hai mắt liền sáng rỡ, là thất tinh thượng phẩm linh căn, tiềm lực và tu vi của tu giả ở hạn mức cao nhất có thể phân thành 3 cấp bậc, và khác biệt giữa 3 cấp bậc rất lớn. Nhất tinh đến tam tinh là hạ phẩm linh căn, muốn tiến vào tụ khí rất khó khăn, tứ đến lục tinh là trung phẩm linh căn. Tư chất bình thường cảnh giới có giới hạn, khó lòng đột phá được,
thất đến cửu tinh là thượng phẩm linh căn, là nhân tài mà ngay cả tu tiên thế gia cũng đồng ý chào đón bồi dưỡng. Còn thập tinh thiên linh căn như là của quý hiếm có của khắp cả cái đại lục này. Vị đại đệ tử gật gù hài lòng khen ngợi. Tư chất không tồi. Tên nam nhân kia nho nhã ôm quyền cung kính, cảm ơn tiên quân, nhưng trong bụng đã mưu tính sâu xa. Bạch Tô Nghiên có chút không xứng với phẩm giá của mình rồi, hắn ta liền chuyển hướng nhìn sang Bạch Hữu Linh, nhưng nhìn linh lực của Bạch Hữu Linh nói không chừng cũng sẽ phán đoán sai như mình. Nếu như muội ấy vẫn là phế linh căn thì đợi mình vào được Lăng Viêm môn thì sẽ lựa chọn nữ tu giá cao là được, nếu như muội ấy cũng được tăng bậc. Hứa Hề Uyên lên tiếng nhắc nhở. Đến lượt ngươi rồi. Nàng cau mày, bỏ đi cứ coi như là tương lai tốt của nguyên chủ này. Dù sao Lăng Viêm môn cũng là một trong 10 phái tu tiên, càng huống hồ nơi nguy hiểm nhất lại là nơi an toàn nhất. Hứa Hề Uyên, ngươi từ từ xem cho rõ này. Nàng từ từ tiến về tinh linh. Bạch Tô Nghiên phóng ánh mắt ngập tràn địch ý nhìn nàng. Bạch Hữu Linh, cô đừng có ngay cả một tinh cũng không sáng nổi, mất mặt trước bao nhiêu người như vậy đó. Có thể nàng lại là sự mong chờ nhất của buổi kiểm tra hôm nay. Ngay khi nàng đặt tay vào tinh linh, mọi người xung quanh đều tĩnh lặng hồi hộp quan sát. Một lúc sau tinh linh vang lên tiếng răng rắc. Vị đại đệ tử vừa thốt lên đây là, theo sau đó là tiếng nổ lớn, cả đám người chứng kiến tại đó ai cũng há hốc mồm kinh ngạc, sao lại bùng nổ chứ? Trong đám người hỗn loạn đó chỉ có Hứa Hề Uyên bình tĩnh đứng ra thu lại tinh linh vỡ vụn trong tay, không nói nhiều lời quay lưng rời khỏi đó. Trước khi đi chỉ để lại vài câu, ba người đều thông qua kiểm tra linh căn. 3 ngày sau đến Lăng Viêm môn báo danh, cả nhà họ Bạch như không tin vào tai mình, đồng thanh lên tiếng. Cái gì? Kết quả này cũng khiến cho tên nam nhân mặt dày vô sỉ kia phải nhìn nàng bằng một con mắt khác. Ai có ngờ người luôn trong mắt người khác là một phế linh căn lại có thể gia nhập tiên môn, trong 10 môn phái tu tiên chứ. Như ước định 3 ngày sau tại Lăng Viêm môn, nàng cùng hai người kia đã đến trước cổng. Đây chính là Lăng Viêm môn sao? Bạch Tô Nghiên ngó trái ngó phải hào hứng. Lăng Viêm môn nơi có diện tích lãnh thổ bao la ở Cửu Châu đại lục, dân số đông nhất của Thường An quốc. Bởi vì có tiên tôn cảnh giới đại thừa ở Thường An quốc, Vĩnh Lạc thần quân và trưởng môn đạt cảnh giới ngự thiên trẻ tuổi nhất, Hứa Hề Uyên từ đó trở thành môn phái có tiếng nói nhất Thường An quốc. Lần này nạp thêm đệ tử đã dẫn đến các đại thế gia ở Thường An quốc đưa đến các tinh anh đệ tử nhập vào môn phái học tập. Một vị tiên nhân bận Bạch Y Tử Tốn giới thiệu, trước khi gia nhập vào Lăng Viêm môn có một kiểm tra nho nhỏ bậc thang trước mặt các ngươi, được gọi là bậc thang Đăng Vân. Vì luyện tâm tính của các đệ tử nhập môn, tổ sư gia đã thiết kế ra linh thuật, gồm 99 bậc thang, mỗi 10 bậc linh lực sẽ bị khống chế gấp bội lần. Người đầu tiên bước đến cuối cùng sẽ có được 3 viên đan uẩn khí cao cấp, đan uẩn khí hút linh lực của trời đất mà chuyển hóa thành, đối với kẻ tu hành sử dụng sẽ thăng cấp và rất có lợi. Nghe nhắc đến 3 từ tổ sư gia, Bạch Hữu Linh nhăn mặt khóe môi giật giật, tổ sư gia cái gì chứ? Đây không phải là do ta thiết kế ra sao? Ban đầu là vì cái gì nhỉ, chẳng nhớ nổi nữa. Thôi bỏ đi, cứ coi như là kiểm tra thành quả mấy ngày hôm nay đi. Cả sân phút chốc đông đúc người đến tham gia không đếm xuể. Nàng nâng khóe miệng, lấy được đan uẩn khí thì cũng có lợi ích lớn đối với sự tu luyện của cơ thể này. Mắt thấy mọi người đã đến đông đủ, vị tiên nhân hô lớn. Bây giờ bắt đầu. Nghe được hiệu lệnh, cả đám người phía dưới ùn ùn chen lấn nhau xông về phía trước. Tuyệt đối phải giành lên phía trước, mà Bạch Hữu Linh nàng sớm đã tinh thông liền không có chút phản ứng. Bậc thang Đăng Vân có linh thuật khống chế, càng về sau linh lực cản trở càng lớn. Vào lúc này hao mòn thể lực để tranh giành tốc độ quả thật là thiệt thòi. Nàng chậm rãi bước từng bước về phía trước. Bộ dạng này vô tình khiến cho Bạch Tô Nghiên nãy giờ vẫn dán con mặt lên người nàng khó chịu. Kẻ tiện nhân đó giả vờ bình tĩnh cái gì chứ? Cô ta nhớ lại lúc đó, tách trà trên tay bị sự tức giận của cô ta mà rơi xuống đất vỡ tan tành. Dựa vào đâu mà cô ta cũng có thể đến Lăng Viêm môn chứ? Không biết từ đâu tên niềm nở với Bạch Hữu Linh đột nhiên xuất hiện giải thích. Đương nhiên là bởi vì cô ấy có được linh căn mà La Tinh Nghi không kiểm tra ra được. Dựa theo ghi chép hiện tại Cửu Châu đại lục thì chưa bao giờ xảy ra chuyện như vậy cả. Ca và trưởng môn đều rất quan tâm đó. Bạch Tô Nghiên mặt xám xịt cắn môi. Còn thật sự cho rằng bản thân là kỳ tài nữa chứ? Chẳng phải sau đó cũng sẽ bị đẩy lùi sao? Tên nam nhân mặt dày vô sỉ từ đằng sau lên tiếng. Hữu Linh biểu muội nhận được sự thừa nhận của Lăng Viêm môn, nói không chừng thật sự có tiềm lực, có thể cùng chúng ta tu luyện. Nghiên nhi, chuyện đến nước này muội nên hiểu rõ đại cục. Thấy vị phu quân tương lại của mình lại đi nói giúp cho nàng, cô ta gắt gỏng. Biểu ca huynh vậy mà lại nói thay cho cô ta sao? Điều đó càng làm tăng thêm sự thù hận của Bạch Tô Nghiên đối với nàng mà thôi. Bạch Hữu Linh, ta tuyệt đối sẽ không tha cho cô đâu. Thoáng chốc Bạch Hữu Linh đã đi được đến bậc 50. Nàng đưa mắt nhìn mọi thứ xung quanh, xem ra so với trước kia cũng không khác gì mấy, trong lòng liền có chút hoài niệm, chỉ là không ngờ rằng mình vẫn có thể trở lại nơi này. Ánh mắt nàng thoáng u buồn, lại gặp phải Hứa Hề Uyên, nếu đã như vậy còn không cam tâm nữa thì cũng chẳng có cách nào khác. Đây có lẽ chính là cơ hội mà ông trời dành cho mình, có lẽ nàng đã cảm nhận được thiên đạo đang đứng về phía mình, cho mình một cơ hội rửa danh nghiệt đồ. Suy nghĩ một lúc lại chạm phải vị cô nương bận xiêm y đỏ. Cô ta lên tiếng hỏi, này cô chính là nữ nhân làm hỏng La Tinh Nghi đó sao? Nàng ngẩng đầu lên nhìn đối phương hoàn toàn không quen biết. Cô là? Nhã danh không biết lễ nghĩa, dám tùy tiện làm loạn tiết tấu của người khác. Cô ta không trả lời câu hỏi của nàng, chỉ muốn nói vài câu mỉa mai, cũng chẳng có gì là ghê gớm. Leo chậm như vậy à? Sợ là chưa trèo xong được một nửa thì phải lăn xuống lại rồi nhỉ? Cả đám người theo sau cùng lượt với nàng bắt đầu xì xào bàn tán, hay đó chẳng phải là con gái cưng của Lý gia Lý Yên Nhiên sao? Nghe nói lần này Hứa trưởng môn là do gia chủ Lý môn mời đến đó, dù sao thì 3 vị trưởng lão của Lăng Viêm môn cũng là người Lý gia. Kết quả lại bị Bạch gia cũng tay trên rồi. Tên bên cạnh cũng nói theo. Thực lực của Bạch gia từ trước đến nay vốn không có địa vị,
Lần này là đại tiểu thư cố ý làm khó người của Bạch gia rồi, thú ý rõ ràng như vậy người ngoài cũng có thể nhìn ra. Tất nhiên nàng cũng không ngoại lệ, nhưng đối với loại chuyện này nàng căn bản không để vào trong mắt, liền trực tiếp lướt qua người Lý Yên Nhiên nhẹ nhàng nhắc nhở. Ta kiến nghị cô thay vì đôi co với ta thì hãy tiêu hao sức lực cho bậc thang đi. Lời nói thành công khiến cô ta nổi giận, trực tiếp xông tới nắm lấy vạt áo nàng lôi lôi kéo kéo. Cô nói cái gì? Từ nhỏ ta đã được sư phụ giỏi nhất Thường An Quốc dạy bảo, thể lực linh lực xuất chúng hơn người. Chứ đừng nói đến cô, ngay cả trưởng tỷ của cô cũng không xứng so sánh với ta đâu. Bạch Hữu Linh gạt phăng tay cô ta ra, ánh mắt đỏ ngầu nhìn thẳng vào cô ta. Lý Yên Nhiên nhìn thấy cặp mặt đó tựa như có thể xoáy sâu vào trong tim cô ta, khiến cho toàn thân cô ta thập phần khó chịu. Tại sao cảm giác cứ giống như con rắn độc đang nhìn chằm chằm mình vậy? Thì ra cũng biết sợ rồi. Né tránh ánh mặt, giọng nói cũng đột nhiên dịu đi. Được, ta nhớ rõ cô rồi. Bạch Hữu Linh không buồn nán lại, quay lưng lại tiếp tục đi về phía trước, đi đến bậc thứ 70. Người vừa rồi còn đứng ngang với Lý Yên Nhiên hiện tại lại bỏ xa cô ta cả đoạn. Lý Yên Nhiên thở dốc nghĩ bụng, sắp chống cự không nổi nữa rồi. Rốt cuộc cô ta là người như thế nào vậy mà lại có thể càng bước càng nhanh? Về phía bên này Đoan Dực và Bạch Tô Nghiên chỉ mới bước được tới bậc thứ 50. Cô ta đã bám lấy tên kia than vãn, biểu ca muội không ổn rồi. Càng lên cao linh lực càng bị cản trở nhiều, mỗi bước đi tựa hồ có thêm cả tạ sắt bám vào chân, vừa nặng lại vừa mệt. Chính vì vậy cũng chẳng có ai còn tâm sức đâu mà kiếm chuyện với người khác nữa. Bạch Hữu Linh bước được đến bậc 95, theo sau đó cũng có vài người bám sát nàng. Trong lúc mọi người ngước lên quan sát sẵn tiện nghỉ ngơi một lát thì Bạch Hữu Linh không chừng chờ bước tiếp 2 bậc nữa, lúc này e rằng cơ thể đã tới cực hạn, nàng che miệng phun ra một ngụm máu. Nàng dừng bước lúc này mới chịu nhìn lại một chút, đưa tay che đi tia sáng đang chiếu vào gương mặt, trong lòng thầm cảm thán. Không ngờ rằng linh lực mà kiếp trước mình để lại mạnh như vậy. Bạch Hữu Linh nhất thời không biết nên vui hay buồn, lắc đầu cười khổ. Bạch Hữu Linh, mày đúng là tự nhấc đá đập vào chân mình mà. Dòng ký ức xẹt ngang qua đại não, ngài thấy đăng đài như thế nào? Đăng đài. Rồi tiếp tục tiến về phía trước, tự nhủ với bản thân, không được, đúng là coi thường uy lực của mấy bậc thang cuối cùng này rồi. Không biết đã bước tới bậc bao nhiêu, vết thương trên người nàng đột nhiên lành lại, nàng đưa tay quan sát, là linh lực của Bạch Hữu Linh đã cứu mình. Phía trước liền bắt gặp một tên nam nhân bận bộ xanh ngọc bích, mở miệng liền muốn sỉ nhục nàng, phế vật, đừng phí linh khí nữa. Đi theo bọn ta đến tới bước này đã là vận khí may mắn của ngươi rồi đó, không có năng lực đừng có ở đây chướng mắt nữa. Bạch Hữu Linh điềm tĩnh đáp trả. Tiểu tử nương của ngươi có dạy người rằng chó ngoan không cản đường hay không? Thật là, nàng chỉ muốn yên ổn gia nhập vào tiên môn mà cũng khó khăn như vậy. Lắm kẻ thực sự không sợ chết là gì? Tần Xuyên khoanh tay mỉa mai, được vậy thì ngươi đi đi. Ta lại muốn xem cơ thể của ngươi có cứng giống như miệng của ngươi hay không đó. Hừ, đại năng linh lực được thiết kế cơ quan cực mạnh, cho dù là bọn ta thì cũng phải đợi linh lực hồi phục rồi mới thử tiếp. Con ngốc đó cứ đợi bị bắn xuống núi đi. Điều này bản thân Bạch Hữu Linh nàng làm sao không rõ. Chỉ có điều làm ngươi thất vọng rồi. Nàng bước chân vững chắc, ánh mắt kiên định nhìn về phía trước, còn 5 bậc cuối cùng nữa. Nếu như ngã xuống ở đây, mắt thấy nàng càng ngày càng tiến gần đích hơn. Tần Xuyên lúc này mới kịp phản ứng lại, đã muộn rồi. Sao có thể? Cô ta lấy đâu ra linh lực? Đáng ghét, tuyệt đối không thể để phế vật Bạch gia giành lấy vị trí đứng đầu được. Còn định đưa tay kéo nàng lại nhưng lại bị linh lực của nàng đánh bật ra xa, ngay cả bản thân trong quá khứ cũng không thể đánh bại. Cả 3 người đều kinh ngạc đồng thanh, đây là cái gì? Khoảng khắc nàng bước tới bậc thứ 2, kiếp này không phải để sống vô ích, rồi bậc 1 linh lực đã được giải phóng, trên trời liền xuất hiện kim long bay thẳng lên trời cao. Bắc giới toàn cơ quốc Vãng Sinh Các, Trường Hồng Quán Nhật, Đông quốc Thất Diệu, Quốc Ly Kiếm Tông Thiên Kiếp Tương Trì, Cực Bắc Lạc Tuyết Nhai, Lăng Viêm Môn. Con chim từ xa bay tới đậu trên vai Hứa Hề Uyên báo tin, ánh mắt hắn đột nhiên lạnh tanh. Bạch Hữu Linh, lúc này ở điểm đích tiếng chuông kết thúc cũng reo lên, Lâm Khinh Trần lên tiếng. Chỉ dùng đến 1 canh giờ đúng là hậu sinh khả úy, có điều Lục Vũ Phi vẫn chưa hài lòng lắm, nàng ta cau mày. So với sư huynh thì còn kém xa lắm. Nhìn thấy bóng dáng quen thuộc, Lâm Khinh Trần thốt lên, là cô ấy vừa mới bước vào cảnh giới linh khai đã có tiềm lực như vậy rồi. Đúng là đạo tâm không tồi, trưởng môn quả nhiên là không nhìn nhầm người. Qua thêm 2 chén trà nữa, Đoan Dực và Bạch Tô Nghiên cuối cùng cũng đến nơi. Cô ta thở hổn hển, miệng vẫn không ngừng than vãn. Bậc thang rách nát này dài quá rồi đấy. Thấy mọi người đã tập trung đông đủ, Lâm Khinh Trần vội bước lên trước giới thiệu, tất cả mọi người đều đến đủ cả rồi. Hoan nghênh mọi người đến với Lăng Viêm môn, ta xin tự giới thiệu trước một chút, ta là Lâm Khinh Trần và cũng là đại sư huynh của mọi người. Nhìn người trước mặt nàng lại vô cùng xa lạ. Kiếp trước chưa bao giờ nghe qua có người tên là Lâm Khinh Trần, dường như Thường An Quốc cũng không có thế gia họ Lâm, trước đây vẫn không để ý đến. Chỉ trong 10 năm ngắn ngủi mà có thể trở thành đại đệ tử của Lăng Viêm môn quả thực không đơn giản mà. Lâm Khinh Trần đưa tay sang bên trái giới thiệu, vị này là ngũ trưởng lão của Lăng Viêm môn, Lục Vũ Phi. Bạch Hữu Linh vừa nhìn liền nhận ra ngay, là cô ta. Lục Vũ Phi tiến lên trước một bước, dõng dạc nói, đăng đài năm nay đã kết thúc, nhưng rất tiếc đây là đợt có thành tích kém cỏi nhất mà ta từng thấy. Cô ta phất ống tay áo liền xuất hiện 5 viên uẩn khí màu xanh ngọc. Mấy người các ngươi đưa tay ra đi, như lời hứa ban đầu, người đến đích đầu tiên sẽ nhận được 3 viên đan uẩn khí. Hiển nhiên nàng được nhận 3 viên, nhưng cầm đan trên tay còn chưa nóng, cũng chưa kịp vui mừng, Lục Vũ Phi đột nhiên lại phát điên giáng cho nàng một chưởng ngã lăn xuống đất, còn chĩa mũi kiếm về phía nàng, giọng nói ẩn ý vang lên. Cảnh giới linh khai tầng thứ nhất trong linh căn không nhìn thấy rõ một chút linh khí nào cả, vậy mà có thể đứng vị trí thứ nhất sao? Người đâu lục soát khắp người cho ta. Mặc dù cô ta nghi ngờ là không sai, nhưng sự đố kỵ của con người thật quá đáng sợ.
Cái này không chỉ đơn giản là làm khó Bạch Hữu Linh mà xem ra còn muốn ép chết nàng. Tính cách này Bạch Hữu Linh đâu còn lạ nữa, vậy nên chuyện đến với mình nàng cũng không mấy ngạc nhiên, chỉ là có chút hoài niệm. Nhiều năm không gặp vẫn là hình dáng đó, biểu cảm quen thuộc đó, trong mắt cô ta lúc nào cũng chỉ muốn giết chết nàng, vì đã biết nhau quá rõ nàng cũng không muốn nhiều lời. Lòng bàn tay xoay một vòng, linh lực màu vàng liền xuất hiện ngưng tụ giữa lòng bàn tay, chỉ đợi cô ta tiến tới liền có thể một cước đánh bay cô ta. Lúc này đột nhiên Lâm Khinh Trần đứng ra ngăn cản, Ngũ trưởng lão khoan đã, thấy vậy nàng cũng không vội ra tay, lập tức hồi thần thu lại linh lực. Lâm Khinh Trần giúp nàng giải vây, mấy ngày trước đồ đệ tận mắt nhìn thấy muội ấy chỉ dựa vào một chút sức lực đối kháng lại tu sĩ cảnh giới hóa toàn không phân lứa tuổi. Lúc kiểm linh căn vô tình làm hỏng mất La Tinh Nghi là hiện tượng trăm năm khó gặp, đồ đệ tin rằng phẩm tính và thực lực của muội ấy không phải là làm màu, cũng không cần phải làm màu. Huống hồ đây cũng là ý của trưởng môn. Nghe nhắc đến Hứa Hề Uyên, mặt cô ta liền biến sắc. Trưởng môn sư huynh, thấy cô ta còn có vẻ nghi ngờ, Lâm Khinh Trần vội tiến lên nói tiếp, nếu như Ngũ trưởng lão không tin thì có thể đi hỏi. Không ngờ một người có tính tình ương ngạnh vậy mà cũng biết sợ, cô ta không đáp đành ôm cục tức rời đi. Lâm Khinh Trần thấy vậy thở dài một hơi, sau đó quay sang đỡ nàng, Bạch nhị cô nương có bị sao không? Nàng lắc đầu không sao. Mấy kẻ bên ngoài lại được dịp buôn dưa lê, Bạch Hữu Linh này lợi hại quá, đại sư huynh vậy mà lại coi trọng cô ấy như vậy. Ngay cả trưởng môn cũng, người bên cạnh hào hứng tiếp lời, đúng vậy, hôm nay hống hách như thế chẳng phải vẫn là thua cô ta rồi sao? Lâm Khinh Trần thực sự bất lực với đám người nhiều chuyện này, quát lớn. Yên lặng, kiểm tra đăng đài đã kết thúc nhưng vẫn còn một chuyện quan trọng hơn. Không khí đột nhiên trở nên yên tĩnh. Y dõng dạc phân tích, các vị đều thông qua kiểm tra linh căn để đến với Lăng Viêm môn, căn cứ vào thiên chất linh căn các môn đồ sẽ phân thành đệ tử nội môn và đệ tử ngoại môn. Sau đó sẽ dùng phương thức luyện tập phù hợp riêng, đệ tử nội môn dùng thẻ bài bạc ở trong đỉnh núi sẽ do trưởng lão chỉ dạy tu hành. Đệ tử ngoại môn dùng thẻ bài gỗ ở ngoài đỉnh núi do ta tập hợp chỉ dẫn. Sau khi giải thích xong tất cả, Lâm Khinh Trần bắt đầu đọc tên từng người lên nhận thẻ. Lý Yên Nhiên đệ tử nội môn, Phương Nhã Tích đệ tử ngoại môn. Nghe đến tên này trong lòng Bạch Tô Nghiên lại nổi lên lòng đố kỵ, nghe nói vị tam tiểu thư nhà họ Phương này cũng là trung phẩm linh căn bậc thấp, nhưng sao leo bậc lại nhanh như vậy chứ? Nhiều nhất thì cũng chỉ là người có thể tu luyện đến cảnh giới hóa toàn, quan tâm nhiều làm gì. Bạch Tô Nghiên đệ tử nội môn, Đoan Dực đệ tử nội môn, nhìn cô ta vui mừng chưa kìa, hẳn là phân nội ngoại cũng có sự khác biệt rõ rệt. Phong Cửu Tề đệ tử nội môn, Chu Y Y đệ tử ngoại môn, từ nãy đến giờ chỉ có Bạch Hữu Linh là vẫn đứng một bên quan sát, nàng thầm cười trong bụng. Phân nội môn ngoại môn nghe thì có vẻ hợp tình hợp lý, nhưng chẳng qua chỉ là một kiểu nói khách sáo mà thôi, mạnh hay yếu cũng được, người hay yêu cũng không sao, trong tình thế xấu chỉ có thể giống như vậy, bị một chút khoảng cách kéo dài ra, càng ngày càng lún sâu vào sự khinh thường và định kiến, khó lòng thoát thân. Người cuối cùng Bạch Hữu Linh đệ tử ngoại môn, có lẽ mọi người có mặt ở đó đều đang trông chờ vào nàng nhất, ai cũng sẽ nghĩ nàng hiển nhiên sẽ trở thành đệ tử nội môn. Vì với linh lực mạnh lại hiếm có như vậy không thể nào là đệ tử ngoại môn được, nên ngay khi nghe câu nói của Lâm Khinh Trần tất cả mọi người ở đó đều rất kinh ngạc. Chỉ có nàng vẫn thản nhiên, đến phía trước nhận tấm bài gỗ trên tay, có lẽ mọi chuyện đã được ai đó âm thầm sắp xếp, hoặc cũng có thể nói nàng khá hài lòng với kết quả này. Đưa tấm thẻ gỗ cho nàng, Lâm Khinh Trần nhẹ nhàng nói, năng lực của muội nhất định sẽ không dừng lại ở đó, nhưng quy tắc chính là quy tắc giữ vững đạo tâm. Điều này lại khiến nàng thoáng kinh ngạc, đây là đang khích lệ ta sao? Dẫu sao người đang làm trời đang nhìn. Dù có bao nhiêu người đối nghịch với nàng muốn dồn ép nàng vào con đường chết, nhưng cũng sẽ có một số người vì nàng mà chống lại thế giới. Như vậy ở kiếp này nàng coi như cũng được an ủi đôi chút. Bạch Tô Nghiên nhìn thấy kẻ địch của mình không bằng mình há lại có thể bỏ qua. Cô ta tiến tới giọng điệu khiêu khích, "Dô, nói không ra lời nữa rồi sao Bạch Hữu Linh? Cho dù cô leo có nhanh đi chăng nữa thì làm sao chứ? Chẳng phải cũng chỉ là một đệ tử ngoại môn thôi sao? Đúng thật là làm trò cười cho thiên hạ mà." Bạch Hữu Linh trong lòng bất lực với tính khí của cô ta, cũng chẳng thèm đôi co làm gì, nhưng cô ta thực sự không biết bản thân vô tình chọc giận ai. Chỉ vài giây sau cảm nhận được trong cuống họng đột nhiên phình to, sau đó phun ra 2-3 con ếch. Lâm Khinh Trần từ phía sau đi tới, giọng nghiêm nghị, nghị luận người khác đạo tâm bất chính, lần này phạt nhẹ, nếu còn tái phạm không có ý hối cãi thì miệng sẽ trở thành nơi ở yêu thích của ếch đấy. Ha ha. Bạch Tô Nghiên đúng là ngu ngốc mà còn không coi ai là người quản lý đệ tử ngoại môn, đứng trước nhiều người như vậy làm mất mặt vị đại sư huynh này, bình thường ôn nhu nhưng không có nghĩa dễ đụng vào. Nói xong Lâm Khinh Trần quay sang đám người kia coi như không có chuyện gì xảy ra, nở một nụ cười tươi, được rồi, mọi người trở về phòng của mình nghỉ ngơi cho tốt đi. Giờ mão ngày mai chính thức bắt đầu tu luyện. Cả đám người sau khi thấy y trừng phạt Bạch Tô Nghiên ai cũng rén, chẳng dám ho hé nửa lời, đồng thanh đáp, vâng đại sư huynh. Mọi người rất nhanh chóng đã giải tán hơn phân nữa. Bạch Hữu Linh cũng đang định rời đi thì lại bị Lâm Khinh Trần ngăn lại, đợi đã, cái này là thứ mà muội nên có. Nói rồi y dí vào tay nàng 3 viên uẩn khí đan, nàng nhìn y cười mỉm, cảm ơn đại sư huynh. Như nhớ ra điều gì đó Lâm Khinh Trần nói tiếp, đúng rồi, trưởng môn dặn dò ta truyền một câu bảo muội đến điện của ngài ấy. Bạch Hữu Linh trố mặt, cái gì? Sau khi nàng trở về phòng vẫn không thể thoát khỏi câu nói vừa nãy của Lâm Khinh Trần, tại sao Hứa Hề Uyên lại muốn gặp riêng mình? Lẽ nào hắn nhìn ra rồi sao? Bạch Hữu Linh đưa tay đỡ trán, nhớ lại cảnh lúc hắn hỏi tên mình, trong lòng dấy lên nghi hoặc, không lẽ là lúc đó? Sau đó liền gạt phăng đứng dậy định đi ra ngoài, không có thời gian để suy nghĩ nhiều nữa, gặp chiêu tiếp chiêu vậy. Ai ngờ vừa bước ra khỏi cửa, Đoan Dực từ lúc nào đã đứng chờ sẵn ở đó, hắn ta nhìn nàng đầy tình tứ. Hữu Linh biểu muội, nàng khó chịu hỏi, sao ngươi lại ở đây?
hắn ta liền tiến tới niềm nở. Trước đây đều là lỗi của ta, muội đừng giận biểu ca nữa nha, nhưng đã bị Bạch Hữu Linh nàng dứt khoát từ chối. Nàng gạt phăng cái tay hắn ta ra, ánh mắt giận dữ, trưởng môn có chuyện muốn gặp phiền ngươi tránh ra chút. Nói rồi nàng lướt ngang người hắn cảnh cáo, còn nữa sau này đừng có đến đây nữa. Ta và mấy người sẽ không có thêm bất kỳ mối quan hệ nào nữa. Lời nói như chạm vào lòng tự trọng của hắn ta, hắn đứng lại. Giây sau liền đem nàng ép sát vào tường, lực đạo không hề nhẹ, ánh mắt hằn lên sát tâm. Chiếc nhẫn này là bảo vật bí mật gia truyền của Đoan gia, biểu muội chưa từng thấy qua đúng không? Bây giờ ta tặng nó cho muội để đền tội có được không nhỉ? Nó có một cái tên rất dễ nghe được gọi là Cổ Dương Giới. Lời vừa dứt câu, chiếc nhẫn mà hắn ta đeo trên tay đột nhiên phát sáng. Sau đó ánh sáng xanh lục liên tục tiến vào con ngươi của nàng, cảm giác không ổn, nàng hoảng hốt, toi rồi thạch linh trên chiếc nhẫn có vấn đề. Đoan Dực đưa tay miết cằm nhỏ nhắn của nàng, nở nụ cười tà mị, chỉ cần nhìn nó thì sẽ khiến người ta đau đầu không ngừng, toàn thân mất sức, linh khí đình trệ. Ta cũng không muốn dùng cách này đâu, có trách thì phải trách công lực của biểu muội tăng cao nên không thèm để ý gì đến biểu ca ta đây nữa, hóa ra là hắn ta có ý đồ mà đến. Quả là so với Bạch Tô Nghiên chính là trời sinh một cặp, đều bỉ ổi vô sỉ như nhau. Trong lúc cơ thể nàng đang bị cứng đờ muốn kháng cự nhưng đành lực bất tòng tâm, chỉ đành nhắm mắt phó mặc cho trời chịu sự sỉ nhục này, thì đằng sau vang lên giọng nói, xúc sinh cút mau. Một đoàn ánh sáng xanh lam như con mãnh thú lao tới người Đoan Dực, khiến hắn ta văng ra xa vài mét, viên thạch linh trên tay cũng bị rơi xuống đất vỡ tan tành. Hắn ta tức giận mắng, ai lại dám đánh vỡ bảo vật bí mật của Đoan gia, muốn chết sao? Theo sau luồng linh lực mạnh mẽ lúc này liền xuất hiện một vị tiên nhân, hắn chính là Hứa Hề Uyên, một thân cao lớn cao cao tại thượng đứng trước mặt Đoan Dực. Nhìn thấy khí thế của người trước mắt, hắn ta không rét mà run miệng lắp bắp, trưởng môn. Nghe loáng thoáng cái gì đó, nàng cố gắng mở mắt ra nhìn về phía trước, ai chứ? Hứa Hề Uyên. Hứa Hề Uyên không nhiều lời, chĩa mũi kiếm về phía hắn ta, mặt lạnh như băng quát lên, nói năng ngông cuồng ăn hiếp đồng môn đáng phạt. Luồng linh lực theo cơn thịnh nộ của hắn mà phóng tới, cái tay vừa rồi động chạm với nàng tức khắc bị gãy, toàn thân đều bị linh lực mạnh mẽ này xé toạc. Hắn ta đau đớn lăn qua lăn lại trên đất, tay của ta. Trưởng môn Đoan Dực biết sai rồi, vì quá đau nên được một lúc hắn ta đã ngất xỉu. Hứa Hề Uyên thấy vậy liền thu lại linh lực, mở miệng cảnh cáo, lần này chỉ là dạy dỗ, sau đó quay sang nhìn nàng. Bạch Hữu Linh vẫn bất động ngồi đó nhìn hắn tò mò, sao hắn lại đến đây, rồi trực tiếp bế nàng lên ôm vào lòng. Nàng nhân mặt khó chịu, không được, khắp người đều rất đau, giống như lúc đó không cử động được, như cảm nhận được nỗi đau của nàng. Hứa Hề Uyên lặng lẽ truyền vào người nàng một ít linh khí, có lẽ nhận được linh khí cảm thấy trong người dễ chịu hơn nên Bạch Hữu Linh đã dần dần thiếp đi, chìm vào giấc ngủ. Trước khi rời khỏi đó, hắn vẫn không quên nhắc nhở Đoan Dực lần cuối, nếu như còn có lần sau thì sẽ trực tiếp phế bỏ linh căn, trục xuất khỏi sư môn. Đoan Dực toàn thân run rẩy đáp lời, vâng trưởng môn, nhưng ánh mắt rõ ràng là chuyện này vẫn chưa xong đâu. Trời đã sập tối, ở đỉnh núi Lăng Viêm môn, nơi ở của trưởng môn, nàng đã hôn mê tới tận bây giờ mới tỉnh lại. Bạch Hữu Linh đỡ chán, sao mình lại ngủ thiếp đi vậy? Lại nhớ lại hình ảnh lúc ban chiều, lại là Hứa Hề Uyên cầm kiếm hùng hổ cứu nàng, nàng lại lắc đầu muốn xóa bỏ đi, không nghĩ đến nữa. Lúc này mới có dịp nhìn ngó xung quanh, nơi này là có chút quen thuộc, ký ức xưa cũ không rũ cũng về. Sư phụ mời người uống trà. Tuổi của ngươi còn nhỏ, dùng linh võ luyện công sẽ làm cơ thể bị thương, nên vi sư làm cho ngươi một thanh kiếm gỗ. Đây là phòng của mình không đúng, là Hứa Hề Uyên sửa điện trưởng môn thành dáng vẻ nơi trước đây mà mình ở. Bạch Hữu Linh nàng đột nhiên lại không hiểu rõ con người trước mặt này rồi. Quả thực là hành động kỳ quái. Phía bên ngoài tiếng lá cây xào xạc, gió lùa qua cây anh đào đung đưa theo gió, một người nam nhân đang ngâm mình dưới suối để lộ bóng lưng trần. Bạch Hữu Linh bước ra vừa hay nhìn thấy một màn khỏa thân liền có chút ngây người, từ đâu xuất hiện một con chim đậu lên cánh tay hắn. Hứa Hề Uyên ân cần hỏi, muốn nói gì sao? Con chim như nghe hiểu lời hắn nói liền lập tức líu lo không ngừng, nhưng như vậy càng khiến nàng thêm kinh ngạc, tại sao nó lại ở cùng với Hứa Hề Uyên chứ? Do kích động quá, nàng vô tình giẫm phải cành cây phát ra tiếng răng rắc, Hứa Hề Uyên liền phát hiện không nhiều lời, một luồng linh lực màu xanh lam được phóng ra xẹt ngang người nàng. Lá cây bị linh lực đánh trúng rơi xuống lã chã, con chim vừa nãy còn đậu lên tay hắn giây sau đã vỗ cánh bay đi. Hắn nhìn về hướng nàng mở miệng định, toàn cơ thể Bạch Hữu Linh lập tức cứng đơ, đáng chết, cơ thể không cử động được. Mọi chuyện xong xuôi, Hứa Hề Uyên ung dung lấy áo choàng khoác hờ lên người lên tiếng, tỉnh rồi sao? Rồi chậm chậm tiến về phía nàng, nói tiếp vậy. Bây giờ nói đi, ngươi là ai? Đây có phải là vì lo sợ nàng sẽ trốn tránh mà chạy thoát nên mới làm vậy không a? Nàng cố gắng siết chặt tay giữ cho mình bình tĩnh, dáng nặn ra nụ cười thân thiện để qua ải, nhưng cũng không thể thoát được cặp mắt kia. Hắn đưa tay vuốt má nàng, đừng giả vờ nữa, ta nhìn ra được sắc khí của ngươi rất mạnh. Bạch Hữu Linh nhớ lại từng hành động trong quá khứ, sau khi trùng sinh vào cơ thể này chỉ hận bản thân quá nóng nảy, hắn đã phát hiện ra rồi. Có lẽ là lúc đó đã bị lộ, vậy tại sao vẫn muốn để mình vào Lăng Viêm môn? Sau đó trượt tay xuống cần cổ trắng ngần của nàng bóp nhẹ. Ta không biết sắc khí của ngươi từ đâu mà ra, nhưng ta cho ngươi một cơ hội để nói sự thật, nói đi, rốt cuộc ngươi là ai? Lúc này nàng mới khó khăn mở lời. Ta là Bạch Hữu Linh, người của Bạch gia nước Thường An. Lực đạo đã mạnh hơn khi nãy. Bạch Hữu Linh cảm nhận được sự khó thở, cơ thể không ngừng run lên, nàng cau mày. Lại phải kết thúc rồi sao? Lại lần nữa bị người đó nhẹ nhàng giết chết. Cảm nhận được nỗi sợ hãi trong lòng nàng, bất giác hắn thở dài. Ta không giết ngươi. Rồi hắn buông cánh tay đang bóp cổ nàng ra, điều này nàng không ngờ đến liền có chút kinh ngạc. Hả? Hứa Hề Uyên xoay người nói ra mục đích thực sự, ta gọi ngươi đến là muốn nói với ngươi, ta muốn nhận ngươi làm đồ đệ.
Đúng là con người này bình thường ảm đạm lạnh lùng nhưng lại làm người khác đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác nha. Bạch Hữu Linh nàng cũng không ngoại lệ, buộc miệng thốt lên, cái gì? Màn đêm buông xuống, sự tĩnh mịch im lặng bao trùm lấy toàn bộ không gian. Chỉ có mặt trăng trên cao tỏa sáng, gió thổi ánh vàng của trăng xuống hai thân ảnh, đôi nam nữ thân tình. Hứa Hề Uyên nhìn xuống Bạch Hữu Linh chậm rãi giảng giải, trong cơ thể ngươi phong ấn một luồng linh lực đặc biệt rất mạnh, thường xuyên khống chế được, không cách nào tu luyện, chỉ có ta giúp ngươi khống chế được nó. Cô không nói gì, chỉ quay sang hừ lạnh nhếch mép một cái rồi từ từ đáp lại, đại ân của trưởng môn thật là lớn, lại giúp cho kẻ muốn giết mình. Cô quay cả người sang nghiêm túc nói, ta không nguyện ý. Hứa Hề Uyên tỏ vẻ đáng thương, đôi mắt hắn dịu lại, chỉ với một bước đã tới chỗ cô, nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn lại luôn cứng đầu, không nhịn được mà vuốt ve nâng cằm cô lên, ngươi không có lựa chọn nào khác. Không chờ cô trả lời, hắn bế bổng cô lên để cô không kịp phản ứng, chỉ biết dựa vào người. Hắn choàng hai tay lên cổ níu lấy, nhưng chân cô vẫn không ngừng giãy giụa. Làm gì vậy, thả ta ra. Hắn chỉ cười nhẹ rồi thẳng tay ném cô xuống hồ nước lạnh, không một động tác thừa. Bởi vì nếu ngươi 18 tuổi không khống chế được linh lực này sẽ bạo thể mà chết. Nghe tới đây hai mắt cô trợn tròn lên. Cô chỉ im lặng cúi mặt xuống nhìn hồ nước gợn lên vì cú ném vừa nãy, miên man trong dòng suy nghĩ. Bỗng tim cô nhói lên a một tiếng. Thấy cô kêu lên, hắn liền từng bước đi xuống hồ nước, vừa đi vừa nói, linh trì này ẩn chứa linh khí tinh hoa của trời đất, củng cố linh căn linh lục, nâng cao hiệu quả rất tốt, nhưng nếu là người bình thường tiến vào bên trong trì, thân thể sẽ không chịu nổi linh khí của linh trì. Hắn đưa tay chọn giữa nơi cô vừa nhói đau, ấn vào đó, ngưng thần nín thở. Bị chạm vào chỗ đau, cảm giác nhói đau ấy một lần nữa xuất hiện, cả người cô run lên bần bật. Tay run khẽ níu lấy bên bắp tay hắn, rồi gục cả đầu vào lòng hắn để hắn làm phép, dẫn khí nhổ ra tuần hoàn, chu thiên hóa thành vạn vật trở lại hư vô. Một thứ ánh sáng chói mắt bao phủ bên ngoài tấm thân cô, tiềm thức cô như rơi vào một vũ trụ kỳ ảo. Nơi đây rộng lớn vô định, chỉ có một con rồng thân vàng sáng lóe uốn lượn xung quanh. Lại xuất hiện rồi, chạm tay vào thứ ánh xanh biển nhạt nhòa vây quanh con rồng, ánh sáng lóe lên che phủ mắt cô, đưa cô về hiện tại. Mắt cô mở to, kết ấn rồng vẫn còn in đậm, đột phá linh khai cảnh tam trọng. Hứa Uyên Hề không tránh khỏi ngạc nhiên khi dù chỉ mới sử dụng thuật một chút đã giúp cô khai phá. Bạch Hữu Kinh trao đảo cả người mềm nhũn như người trên trời sắp ngã tới nơi. Ngay khi cô tưởng chừng bản thân sẽ đập mặt xuống đất, hắn đã kịp thời đỡ lấy, vậy mà lúc này lại đột phá linh khai cảnh tam trọng. Ngươi biết thượng phẩm linh căn tu sĩ lần đầu tu luyện liên tục đột phá cảnh thiên giới trong bao lâu không? Cô ôm lấy đầu lấy lại thăng bằng, đẩy hắn ra, thắc mắc hỏi bao lâu. Khẽ nhíu mày, hắn giật mình, cho dù có linh trì cũng cần ít nhất 2 năm nên còn rất xa, ngươi mới nắm chắc nó, cách mỗi ngày giờ hợi đợi ở linh trì không được đến muộn. Dặn dò xong hắn bước lên bờ, phủi sạch quần áo tân trang mọi thứ xong liền đi về cung. Tại nơi tập luyện của đệ tử ngoại môn, Bạch Hữu Linh đang chăm chú tập luyện nhưng cũng không quên phổ cập tình hình hiện tại. Chớp mắt cái đã qua 1 tháng rồi, ban ngày ta cùng huynh đệ Lâm gia tu luyện, còn phải giấu thực lực cảnh giới linh khai tầng thứ 3 của mình nữa. Đến đây hình ảnh hai huynh đệ Lâm gia hiện lên, một người gật đầu hài lòng trước cử chỉ linh hoạt của Bạch Hữu Linh, một người với vẻ mặt cam chịu cùng cục u ở trên đầu vì làm biếng nên đang phải chịu phạt. Nàng tiếp tục phổ cập, đêm đến, ta còn phải giấu bọn họ. Chuyển cảnh đến buổi tối tại phòng của Hứa Hề Uyên. Bạch Hữu Linh bước đến trước cái bàn của hắn nhưng mắt hắn vẫn không rời khỏi quyển sách, nhẹ buông một câu, ngươi đến rồi. Rồi Hứa Hề Uyên cũng đặt quyển sách xuống bàn, bảo rằng, tu luyện lâu như vậy, đã đến lúc kiểm tra thành quả rồi. Nhiệm vụ đầu tiên của ngươi lấy được vị trí đầu bảng của đại hội khai sơn. Nàng lập tức nhớ ra, đại hội khai sơn, nếu như đệ tử ngoại môn muốn tham gia thì bắt buộc phải thăng cấp nhập vào nội môn, với lại tu hành bắt buộc phải được 10 năm, đạt đến cảnh giới đan lạc tầng thứ 3 mới có thể tiến vào thi thố được. Hứa Hề Uyên nói, đây là quy định của 8 năm trước, Khinh Trần không nói cho ngươi nghe sao? Đệ tử ngoại môn muốn gia nhập nội môn, còn có cách khác, đó chính là khiêu chiến đệ tử ngoại môn đầu tiên. Là người bí ẩn thần long thấy đầu không thấy đuôi, đệ tử ngoại môn khóa trước âm ảnh, chuyển cảnh đến sáng hôm sau, khiêu chiến đệ tử ngoại môn đầu tiên. Lâm Khinh Trần chỉ vừa mới dứt lời, Lâm Khinh Ngôn tỏ vẻ không muốn một chút nào, nói to, khiêu chiến người đó sao? Vậy chi bằng ta tu luyện thêm 10 năm nữa rồi từ từ đến. Bạch Hữu Linh nghe vậy thì hỏi, huynh đã thấy hắn sao? Lâm Khinh Ngôn lại gần nàng thì thầm, đương nhiên. Năm đó vị sư huynh này đánh bại tinh anh nội môn cảnh giới hóa toàn, sau đó gia nhập hội trường của nội môn, ta nhớ rất rõ đó. Nàng đứng nghe mặt không chút biểu cảm. Lâm Khinh Trần hướng nhìn tất cả mọi người hỏi, vậy thì có ai muốn khiêu chiến không? Xung quanh đột ngột yên tĩnh, chỉ có 2 cánh tay đưa lên, một là của Phương Nhã Tích, một là của Bạch Hữu Linh. Lâm Khinh Trần nhìn tình hình rồi nói, nếu đã như vậy, hai người các ngươi so tài một chút đi. Hắn bỏ ra 2 thanh kiếm gỗ, cười ôn hòa bảo, điều kiện là không được sử dụng linh lực. Bầu không khí bỗng trĩu nặng xuống, sát khí tỏa khắp nơi. Hai người các nàng mỗi người buông một câu. Phương Nhã Tích nói, xin chỉ giáo. Bạch Hữu Linh đáp, đắc tội rồi. Phương Nhã Tích ngay lập tức chạy đến tấn công Bạch Hữu Linh, nàng đỡ lấy xong cũng đánh trả. Một bên vai của Phương Nhã Tích đã bị thanh kiếm đánh trúng, làm rách áo và chảy một chút máu. Nàng ta nghiến răng thi triển kiếm khí, gằn ra từng chữ, ta sẽ không thua đâu. Người đứng bên ngoài kinh ngạc thốt lên, không dùng linh lực cũng có thể xuất ra được kiếm khí sao? Tưởng làm gì chứ, Bạch Hữu Linh nàng cũng làm được. Đột nhiên nàng biến mất trong không khí, những người đứng ngoài lại càng kinh ngạc hơn, hét lên, không thấy người đâu cả. Phương Nhã Tích cảm nhận được sát khí từ phía sau thì xanh mặt sợ hãi. Bạch Hữu Linh đứng đằng sau nàng ta, một tay đặt lên vai, một tay cầm thanh kiếm kề sát cổ nàng ta. Bạch Hữu Linh nhẹ nhàng buông một câu, ngươi thua rồi.
Gương mặt vẫn còn tái xanh của Phương Nhã Tích lập tức quay lại, tay đang cầm kiếm vì sợ hãi mà run rẩy làm rơi nó xuống. Nàng ta đưa hai tay còn run run lên lắp bắp, sao có thể chứ, khổ luyện hơn 10 năm qua của ta. Phương Nhã Tích xông ra khỏi Bạch Hữu Linh vừa chạy đi vừa khóc. Lâm Khinh Trần vẫn luôn quan sát trận đấu lên tiếng, Nhã Tích nhìn thì yên tĩnh, nhưng tính khí rất mạnh, ta sẽ đi xem, muội đừng lo lắng nhiều. Còn về muội, tiến bộ rất nhanh đấy, Bạch Hữu Linh khiêm tốn nói, nhưng nếu như muốn tham gia đại hội khai sơn, chỉ với chút trình độ này thì mãi mãi không đủ. Lâm Khinh Ngôn lập tức chạy lại giải thích lại ý của Lâm Khinh Trần, ý của ca ca ta là, muội tiến bộ rất nhanh, đừng giấu bọn ta nữa. Tốc độ này là cảnh giới linh khai tầng thứ 3 đúng không? Sao luyện được vậy? Bạch Hữu Linh lúng túng gãi mặt không nói thành lời. Chậc, cái này, nhưng trong lòng thì đang mắng thầm, tên tiểu quỷ này, quả thật là tinh thông đến nỗi muốn ăn đòn mà. Lâm Khinh Trần nhanh chóng nói xen vào để giải vây cho nàng, được rồi, ý của chúng ta không phải là muốn làm khó muội, chỉ là có chút kinh ngạc mà thôi. Hắn lấy ra trong áo một cuộn giấy, đưa ra trước mặt nàng bảo, đây là chiến thư dành cho đệ tử ngoại môn đầu tiên, tích máu để khiêu chiến. Muội chuẩn bị kỹ chưa? Bạch Hữu Linh cắn ngón tay ra để lấy máu, rồi nàng mở cuộn giấy ra nhỏ một giọt máu xuống, cùng đó nàng cũng chắc nịch nói, đương nhiên rồi. Từng dòng chữ trên cuốn thư khiêu chiến phát sáng, một giọng nói từ đâu vang lên, chiến thư hiệu nghiệm. Một ngày sau, diễn võ trường không gặp không về. Tại sân thi đấu, tất cả mọi người đã tụ tập rất đông xung quanh để xem trận đấu của Bạch Hữu Linh với đệ tử đệ nhất ngoại môn, nhưng hiện tại trên sân chỉ có mỗi bóng hình của Bạch Hữu Linh. Mọi người xung quanh xì xào, có chuyện gì vậy? Đã một canh giờ rồi đó, rốt cuộc là có đến hay không vậy? Bạch Hữu Linh đứng khoanh tay, đôi lông mày cau lại tỏ vẻ mất kiên nhẫn. Bạch Tô Nghiên đứng bên ngoài khinh thường nàng, không lẽ là đệ tử đệ nhất ngoại môn này nhìn thấy người khiêu chiến với hắn chỉ là một con nhãi danh nên không muốn đến sao? Bỗng có một tiếng nói vang lên làm tất cả mọi người bất ngờ quay ra đằng sau, ai nói là ta không muốn đến? Một nam nhân đeo mặt nạ che nửa mặt trên trông rất bí ẩn đang ngự trên không. Hắn mỉm cười, rồi nhảy xuống dưới sân, hắn ta ngay lập tức mở miệng cười nói, xin lỗi nhé tiểu sư muội, ta đến muộn rồi, vừa nghĩ đến đối thủ của ta đáng yêu như vậy, ta liền không chịu được nên đã thay vài bộ y phục đấy. Hắn tiến gần tới nàng nói, nếu như sư muội bị sắc đẹp của ta mê hoặc, không vào được nội môn thì quá tốt rồi. Bạch Hữu Linh khoanh tay quay người nói, ha, sư huynh đều dùng phương thức vô liêm sỉ này để chọc giận đối thủ sao? Hắn ta đưa tay gãi đầu cười cười bảo, bị nhìn thấu rồi. Lâm Khinh Trần tiến ra mở lời, mọi người đã đến đông đủ rồi, bắt đầu khiêu chiến đi. Vì người khiêu chiến vẫn chưa có linh võ của mình nên sẽ được chọn một linh võ bình thường để làm vũ khí, kiếm linh, đao linh, thường linh, quạt linh, sáo linh, công bằng mà chọn. Những linh võ này và linh võ của đối thủ muội là giống nhau. Rất nhiều linh võ bày trước mặt Bạch Hữu Linh, nàng liếc nhìn tên đệ tử đệ nhất ngoại môn tính toán, người này mang theo xích cửu tiết, không giống lắm với sợi thừng của Bạch Tô Nghiên, nếu như chọn sai thì sẽ trở thành nhược điểm của mình, cho nên bắt buộc phải chọn loại có thể thuận tiện dùng linh lực để khống chế, vừa không bị liên lụy. Đó chính là, nàng lập tức mở miệng nói, không chọn. Người kia bất ngờ nói, không chọn sao? Lâm Khinh Trần cũng bày ra vẻ mặt bất ngờ. Bạch Hữu Linh tay phóng ta một chút linh lực bình thản nói, không sai, có thể bắt đầu rồi, mời. Đệ tử đệ nhất ngoại môn vừa nhảy lên cao vừa nói, dĩ bất biến ứng vạn biến, không tồi, không tồi, tiểu sư muội quả là thông minh. Rồi hắn ta mỉm cười, không biết cái này sẽ như thế nào. Hắn nhanh chóng mở xích cửu linh ra quất xuống. Bạch Hữu Linh nhảy lên tránh rồi xông lên tấn công hắn. Mọi người đứng bên ngoài kinh ngạc há miệng nhìn hai người giao đấu. Trên sân khói dần dần tan, lộ ra dáng vẻ không hề tổn thất một xíu gì của người kia, nhưng mặt nạ của hắn đã nứt ra một đường, có vẻ như hắn hiểu rõ ý định của nàng, mỉm cười bảo, tâm tư của tiểu sư muội quả thật là có hận một chút, vậy thì ta cũng chỉ có thể nghiêm túc mà thôi. Bạch Hữu Linh nhận ra hắn đã nghiêm túc, thầm nghĩ, luồng sức mạnh này quả nhiên là trước đó hắn che giấu thực lực. Cả hai giải phóng sức mạnh lao vào nhau, do sự va chạm của cả hai làm phát ra một tiếng động lớn. Lâm Khinh Trần đứng ở ngoài tay nắm thành đấm lo lắng đến run run. Người kia đang ở vị thế áp đảo nàng, hắn dùng linh võ siết chặt cổ Bạch Hữu Linh làm toàn thân nàng run rẩy, linh lực lại mất hiệu lực rồi, sao cứ phải là lúc này cơ chứ? Mắt người kia đằng đằng sát khí. Bạch Hữu Linh run run nói không rõ chữ, linh lực của mình mất hiệu lực rồi, người buông ra, sẽ chết. Nàng không còn trụ được nữa nên đã mất dần ý thức, tay của Bạch Hữu Linh dần buông ra khỏi linh võ. Đệ tử đệ nhất ngoại môn bất ngờ thấy động tác của nàng la lên, toi rồi, này, muội không sao chứ? Ta không phải cố ý đâu. Bạch Hữu Linh nhíu mắt rồi trừng ra, nàng đưa tay phóng sức mạnh làm hắn bay ra ngoài. Người kia ngã nằm ngửa xuống đất, lộ ra toàn bộ gương mặt, mặt nạ của hắn cũng vỡ tan trên nền gạch. Tên đệ tử đệ nhất ngoại môn bị đòn vừa rồi của Bạch Hữu Linh làm ngã xuống đất, lộ ra cả khuôn mặt mà hắn giấu bấy lâu. Bạch Hữu Linh đắc ý nói, quả nhiên là ngươi. Lâm Khinh Ngôn, hắn ngồi dậy trong miệng còn chảy ra một chút máu, ho một tiếng rồi nói, cụ, ngươi cũng quá giảo hoạt à, rõ ràng diễn cho ta xem. Bạch Hữu Linh chột dạ cười, như nhau, ta bất quá nên dùng gậy ông đập lưng ông mà thôi. Nàng thầm nghĩ, vừa, nhưng thật ra là linh lực tự động bảo vệ chủ, đã cứu ta một mạng. Hắn run run bảo, vậy thì không đến mức ác như vậy chứ, xương cốt của ta đều muốn gãy luôn rồi. Nàng đứng khoanh tay nói, đối phó đệ nhất đệ tử trong truyền thuyết, chẳng lẽ không được đem hết toàn lực sao? Xung quanh Bạch Hữu Linh bộc phát linh lực, nàng nói, hiện tại chúng ta hòa nhau, không bằng đường đường chính chính một chiêu quyết định thắng bại. Lâm Khinh Ngôn lau vết máu trên miệng mà rằng, đang có ý này,
Nói xong hắn bay lên, nàng cũng nhảy lên tấn công, bức màn linh lực xung quanh hai người chạm vào nhau làm một tiếng ầm lớn phát ra. Lâm Khinh Ngôn nghiêm túc suy nghĩ, không giống với lúc trước, so với lúc nãy trở nên mạnh hơn, nếu như cứ tiếp tục đá đối chọi với đá, cả hai người bị linh lực của nhau làm văng ra, một lần nữa cả hai lại đứng tách ra trên sân. Xung quanh toàn là khói bụi mù mịt, Lâm Khinh Trần đứng bên ngoài lo lắng không yên. Lâm Khinh Ngôn nhận ra đã đến điểm dừng, giơ tay nói, khoan đã, không thể so nữa rồi, ta nhận thua. Bên ngoài trống được đánh, tiếng trống vang lên báo trận đấu kết thúc. Một người đứng thông báo, người khiêu chiến thắng, mọi người xôn xao xì xào. Cái này, Bạch Tô Nghiên cao có mặt mày tức giận thẩm mỹ, không thể để tiện nhân này có tiện nghi. Nàng ta chỉ tay vào trong gào lên, Lâm Khinh Ngôn này khẳng định cùng với Bạch Hữu Linh cùng phe, cả ngày cấu kết làm bậy, bây giờ còn trực tiếp nhường, với tư cách là một đệ tử nội môn, ta kiên quyết phản đối Bạch Hữu Linh vào nội môn. Lục Vũ Phi lên tiếng ngay sau đó, nàng nói không sai, Bạch Hữu Linh phẩm hạnh không đúng đắn, nghi có gian lận, không thể vào nội môn. Lâm Khinh Trần cau mày nhìn Lục trưởng lão, Lâm Khinh Ngôn cũng cau mày thẩm mỹ, người phụ nữ này lại đang nói mò cái gì vậy? Mọi người xung quanh bàn tán nói, dựa vào cái gì mà nàng không thể vào, chỉ biết dội nước bẩn chèn ép ngoại môn đệ tử chúng ta. Lục Vũ Phi thi triển pháp lực quát, làm càn, rồi nàng ta phóng phép lực vào những người kia. Bạch Hữu Linh mở một lớp màn chắn nói, các người đừng khinh người quá đáng. Lục Vũ Phi kia cắn chặt môi thẩm mỹ, không nghĩ tới sư huynh mang về người này lại có thể là Bạch Hữu Linh, lại là Bạch Hữu Linh. Nàng ta khoanh tay gần tên nàng nói, Bạch Hữu Linh, ngươi không bằng giải thích thoáng một chút, vì sao đêm ngươi không về ngủ, hành tung khả nghi, không biết ngươi hàng đêm chạy ra khỏi ngoại môn, có phải cùng ai riêng tư gặp nhau, nói rõ ràng, bản trưởng lão tự nhiên sẽ không làm khó ngươi. Bạch Hữu Linh thẩm mỹ, như thế nào bị các nàng phát hiện, là Phương Nhược Tích, không phải nàng, tính cách của nàng sẽ không làm như vậy. Nàng nhắm mắt cười thầm, chơi qua chơi lại cũng đều là mấy thủ đoạn này, không thấy ngán à? Bạch Hữu Linh khoanh tay cười tự tin. Lục trưởng lão, Lý Yên Nhiên, Hữu Linh khó hiểu, các ngươi cố ý đến thảo phạt ta, là vì thảo phạt ta cùng với người nửa đêm riêng tư gặp nhau, hay là muốn thảo phạt ta cùng với Lâm Khinh Ngôn tỉ thí bất công? Lục Vũ Phi nhảy đòng lên, thừa nhận đi à, thật sự là không có liêm sỉ. Bạch Hữu Linh gãi đầu nói, kỳ lạ, nếu như đối tượng của ta là Lâm Khinh Ngôn, ta đây chạy ra ngoài làm cái gì? Ngoại môn không có chỗ để nói chuyện yêu đương, không phải Lâm Khinh Ngôn, ta đây cùng người khác riêng tư gặp nhau cũng không ảnh hưởng đến khiêu chiến chứ? Lăng Tiêu môn hình như không có quy định đệ tử không được phép yêu đương. Lục Vũ Phi rút kiếm ra, nàng ta chĩa kiếm vào Bạch Hữu Linh quát, ở trước mắt ra còn dám miệng lưỡi trơn tru. Lâm Khinh Trần đứng giang tay chắn cho đệ đệ hắn cùng Bạch Hữu Linh lên tiếng nói, Lục Vũ Phi, chú ý lời nói và việc làm của người. Lâm Khinh Ngôn nói, đúng ha, rõ ràng ta đâu phải nam phụ. Lục Vũ Phi đưa tay lên miệng cười, à, nghe nói hai huynh đệ Lâm gia xưa nay rất ăn ý, chưa từng nghĩ đã ăn ý đến nỗi say mê cùng một nữ nhân. Lâm Khinh Trần bắt đầu tức giận lớn giọng, người. Lục Vũ Phi lấy từ trong tay áo ra lệnh bài của mình, nàng ta đưa lệnh bài ra nói, ta dùng trưởng lão lệnh ra lệnh cho các ngươi, cút ngay cho ta. Lục Vũ Phi xuất linh võ ra nói, bổn trưởng lão hôm nay nhất định phải giáo huấn cuồng đồ ngoại môn này. Linh vũ này dành riêng cho Lục Vũ Phi quạt thanh loan, quạt ra gió tựa như thanh loan bay lượn, tiếng gió kêu như loan hót. Nàng ta thầm nghĩ, cái tên Bạch Hữu Linh này nên vĩnh viễn biến mất ở trên đời này. Nàng ta quạt một cái, một làn gió mạnh thổi lên. Ba người Bạch Hữu Linh, Lâm Khinh Trần cùng Lâm Khinh Ngôn hợp lực thi triển linh lực chặn lại ngọn gió từ quạt thanh loan của Lục Vũ Phi. Bạch Hữu Linh thầm nghĩ, Lục Vũ Phi vì đối phó với một người lai lịch bất minh, chỉ là một cô gái cùng họ cùng tên với mình, mà triệu tập linh võ mạnh nhất của bản thân mình, hận mình như vậy sao? Nàng nhận ra có điều bất thường, trừng mắt nghĩ, không ổn, sao linh lực lại mất hiệu lực vào lúc này cơ chứ? Linh lực của nàng dần biến mất, màn chắn mà ba người họ hợp lực tạo ra cũng dần nứt ra rồi vỡ tan, một mảnh của màn chắn sượt qua làm mặt Bạch Hữu Linh bị thương và nhỏ ra một chút máu. Ba người Lâm Khinh Trần, Lâm Khinh Ngôn cùng Bạch Hữu Linh ngã văng ra, vai Bạch Hữu Linh ngã xuống đất nên bị đau ở vai. Nàng thầm nghĩ, xem ra bây giờ không thể lấy đá chọi đá rồi. Hai huynh đệ Lâm gia lành lặn hơn đỡ nàng đứng dậy. Lâm Khinh Trần vừa đỡ nàng vừa chất vấn, Lục Vũ Phi, tại sao cô lại muốn ép chết muội ấy chứ? Bạch Hữu Linh cắn chặt môi thầm nghĩ, chỉ có thể như vậy thôi. Lục Vũ Phi chống tay nói, Bạch Hữu Linh luôn miệng giảo biện, tâm thuật bất chính, ta là trưởng lão, đương nhiên phải xử lý rồi. Bạch Hữu Linh ho ra máu. Lâm Khinh Ngôn lo lắng, này, muội không sao chứ? Nàng lau đi vết máu trên miệng, vẻ mặt nàng đáng thương nói, Lục trưởng lão, nếu như người cảm thấy tỉ thí có vấn đề thì ta không vào nội môn nữa là được, chỉ là ta vốn không hề phạm phải tội chết, nể tình ta vẫn là đệ tử ngoại môn Lăng Viêm môn, xin tha cho ta một con đường sống đi. Song nàng vẫn giữ vẻ mặt đáng thương mà dựa vào vai Lâm Khinh Ngôn, nàng nháy mắt làm hắn ngại ngùng đỏ mặt. Lâm Khinh Ngôn cũng bày ra vẻ mặt đáng thương nói với Lâm Khinh Trần, huynh trưởng, đệ mới tận lực thi đấu với Hữu Linh bị thương, còn chịu một đòn của Lục trưởng lão nữa, sợ là cũng không ổn rồi. Sau đó hắn cũng giả vờ ngã ngửa ra đằng sau. Lâm Khinh Trần nhanh chóng chạy tới đỡ. A Ngôn, hắn tay đỡ đệ đệ đang giả chết của mình bắt đầu quay qua quát, Lục Vũ Phi, cô ra ai độc ác như vậy, là muốn trở thành kẻ địch của ngoại môn sao? Nếu còn tiếp tục như vậy, không sợ trưởng môn quay về xử trí cô sao? Đám người đệ tử ngoại môn cũng lên tiếng, đúng vậy, dựa vào đâu mà đối xử như vậy với ngoại môn chúng ta chứ? Xin lỗi chúng ta đi. Lục Vũ Phi bị mắng hội đồng nên quay ra chỉ tay quát lại,
Các ngươi im miệng hết cho ta. Nàng ta thầm nghĩ, lại lôi trưởng môn sư huynh ra, cho dù là sư huynh muốn xử trí thì mình cũng phải. Lục Vũ Phi đang tức giận cắn chặt răng thì bị ném trứng vào đầu, đám người đệ tử ngoại môn luôn tay thảy gạch đá. Đồ ăn vào phía Lục Vũ Phi nói, xin lỗi, bước xuống, cô không xứng làm trưởng lão. Sao Lăng Viêm môn lại có nữ nhân ác độc như vậy chứ? Cút ra ngoài. Lý Yên Nhiên đứng núp sau lưng nàng ta, cảm thấy tình hình có vẻ không ổn nên khuyên nàng ta rút lui. Lục trưởng lão, tình hình bây giờ không ổn, mục đích đã đạt được rồi, hay là hôm nay ngang đó thôi, hôm khác có cơ hội thì xử cô ta tiếp. Rồi hai nàng ta xách giò chạy mất, chỉ bỏ lại một câu, hôm nay tha cho các ngươi đó, đi. 3 ngày sau, Bạch Hữu Linh dần dần tỉnh dậy, thấy mờ mờ bóng dáng của Phương Nhã Tích, nàng ngồi dậy nói, là cô. Phương Nhã Tích bảo, cô đã hôn mê 3 ngày, cuối cùng cũng tỉnh rồi. Bạch Hữu Linh gãi mặt hỏi, sao ta lại hôn mê vậy? Phương Nhã Tích cúi mặt tránh đi, cầm lấy vạt áo, vết thương của cô không nặng, cơ thể đã không còn trở ngại nữa rồi. Bạch Hữu Linh cầm lấy cổ tay nàng hỏi, 3 ngày nay là cô chăm sóc cho ta sao? Nàng đỏ mặt xua tay đáp, không phải, ta cũng chỉ có chút chăm sóc cô thôi. Trưởng môn và Lâm sư huynh bọn họ đều đến đây. Đang nói bỗng nàng nhỏ giọng lại, còn nữa, chuyên đêm khuya cô không về phòng. Bạch Hữu Linh giải thích, ta biết không phải là do cô nói. Phương Nhã Tích không hiểu sao nàng lại tin tưởng mình như vậy, hỏi, tại sao? Rõ ràng là ta ở gần với cô nhất, với hôm đó cô thi đấu với ta nữa. Bạch Hữu Linh cười đáp, bởi vì ta không ngốc, ta biết cô không phải là người như vậy. Bên ngoài có tiếng gọi nàng, Bạch Hữu Linh, trưởng môn gọi. Bạch Hữu Linh mặt khó chịu thầm nghĩ, cái tên Hứa Hề Uyên này cuối cùng cũng trở về rồi, lại có chuyện gì vậy? Nàng đặt tay lên vai Phương Nhã Tích nói, cảm ơn Phương Tam tiểu thư đã chăm sóc. Nàng quay đi giơ tay chào tạm biệt bảo, ta đi trước đây. Phương Nhã Tích chỉ còn một mình trong phòng, đỏ mặt cười thầm. Tại đại đường của Lăng Viêm môn, tất cả những vị tiền bối đứng đầu đều tề tựu đầy đủ, còn có cả những đệ tử nội môn, hai huynh đệ Lâm gia cùng Bạch Hữu Linh. Hứa Hề Uyên nhìn thấy đã đông đủ nói, xem ra mọi người đều đã đến đông đủ rồi, hôm nay gọi mọi người đến đây, nghĩ chắc mọi người đã biết là có chuyện gì rồi. Bạch Hữu Linh hoang mang chỉ tay vào mình hỏi, ta nói sao? Thứ lỗi cho Hữu Linh ngu xuẩn, không biết chuyện gì. Nàng nhíu mày giận dỗi nghĩ, Hứa Hề Uyên, ngươi hay lắm, có phải là lại muốn đội nồi cho ta nữa hay không? Hứa Hề Uyên hỏi. Bạch Hữu Linh, Ngũ trưởng lão nói ngươi tự ý ra khỏi ngoại môn, thi đấu gian lận, toàn môn phái không chấp nhận được, ngươi nói ngươi không biết gì sao? Bạch Hữu Linh đã giận càng thêm giận khi nghe hắn hỏi mình câu này mà thầm mắng, mặt dày vô sỉ, tu luyện chẳng phải là ngươi gọi ta đi sao? Nhiệm vụ chẳng phải là ngươi giao cho ta sao? Tất cả mọi chuyện phải giữ bí mật chẳng phải là ngươi nói sao? Lục Vũ Phi liền giơ tay nói, sư huynh, ta nói đều là sự thật. Bạch Hữu Linh đã làm gì, tất cả mọi người đều nhìn thấy rất rõ. Hắn gõ tay lên thành ghế ngắt đoạn, rồi Hứa Hề Uyên lên tiếng bảo, hôm nay ta gọi mọi người đến đây, chủ yếu là vì nói rõ tình hình, trả công đạo cho Bạch Hữu Linh. Lục Vũ Phi không ngờ được, tức giận trừng mắt la lên, cái gì? Lý Yên Nhiên đứng bên cạnh cũng bất ngờ nên cau mày. Còn Lâm Khinh Trần cùng Lâm Khinh Ngôn thì ngược lại rất vui mừng là đằng khác, những người khác người bất ngờ, kẻ không biểu hiện. Bạch Hữu Linh tự hỏi trong lòng, hắn muốn trả mình công đạo. Hứa Hề Uyên dõng dạc nói, trước đó Bạch Hữu Linh vốn không hề biết Lâm Khinh Ngôn chính là đệ nhất đệ tử ngoại môn, mà đêm khuya cô ấy ra khỏi ngoại môn là chỉ ý của ta, mỗi tối đều ở tẩm điện của ta tiến hành tu luyện. Lục Vũ Phi nghe xong liền làm đổ chén trà của mình, không lường trước được việc này, lắp bắp thốt lên, tu luyện sao? Lẽ nào huynh nhận cô ta làm? Nhưng huynh chưa bao giờ. Lục Vũ Phi vừa mới dứt lời thì chén trà của nàng ta cũng chạm đất vỡ tan thành từng mảnh. Vẻ mặt Hứa Hề Uyên nghiêm nghị nói, không sai, Bạch Hữu Linh là đệ tử quá danh của ta, vì vậy Lục sư muội, lời nói của muội cũng không thể tính được. Hắn nói tiếp, vậy thì cuộc thi kết thúc kết quả như cũ, mà từ hôm nay trở đi Bạch Hữu Linh tiến vào nội môn tu luyện, các ngươi còn ý kiến gì không? Lâm Khinh Ngôn liền giơ tay nói, không có ý kiến, trưởng môn vạn tuế. Lục Vũ Phi vẫn cay cú cắn răng nói, đợi đã, rồi gương mặt nàng ta lập tức thay đổi thái độ vui vẻ cười. Mặc dù một tay vẫn nắm chặt thành đấm, Lục Vũ Phi cười bảo, nếu như đã là hiểu lầm, vậy thì Bạch Hữu Linh đương nhiên có thể vào nội môn ta rồi. Nhưng căn cứ vào quy định của Lăng Viêm môn, ngoại trừ sư huynh thì bắt buộc phải có một vị trưởng lão chính thức nhận cô ta vào môn hạ. Hứa Hề Uyên cũng quên mất điều này. Lục Vũ Phi này nhất định phá không cho nàng tiến vào nội môn nên bèn nói, thế này, tính khí ta thẳng thắn, lại nảy sinh nhiều hiểu lầm với Hữu Linh, sợ là cô ta sẽ không đồng ý bái ta đâu. 4 vị trưởng lão có ý gì không? Lý Yên Nhiên kia cũng ăn ý phối hợp mà thêm dầu vào lửa. Đúng thế, Bạch Hữu Linh thiên phú là phế linh căn, nếu như các trưởng lão có thể khiến cô ta thăng lên đạo, vậy quả thật là công danh truyền thế rồi. Mấy vị trưởng lão nghe hai nàng nói vậy thì im lặng nhìn nhau, một vị ngồi vuốt râu bảo, quả thực, Bạch nhị tiểu thư thể chất đặc biệt, ta nghĩ không ổn lắm. Bạch Hữu Linh nghe từ đầu đến đuôi như vậy cũng hiểu ra ý tứ của Lục Vũ Phi. Nàng thầm nghĩ, Lục Vũ Phi ám chỉ các trưởng lão đừng nên thu nhận mình, như vậy mình sẽ là đệ tử quá danh của Hứa Hề Uyên, cũng không thể nhận nhiệm vụ của sư môn. Nàng liền nhớ lại hình ảnh của Hứa Hề Uyên đêm hôm đó cùng với câu nói, nhận được danh đầu của đại hội khai sơn, giành lấy linh võ, đột phá cảnh giới, là cách sống sót duy nhất trước đây của ngươi. Bạch Hữu Linh thầm nghĩ, cho dù là như thế nào thì bắt buộc phải tiến vào nội môn trước hãng nói. Nàng đưa tay lên, chắp trước ngực cúi đầu nhắm mắt nói, nếu như ta đã thông qua kiểm tra đệ tử nội môn,
Vậy thì cho dù các trưởng lão có thu nhận hay không, thì ta cũng phải tiến vào nội môn. Bạch Hữu Linh dần mở mắt nói tiếp, Hữu Linh tin rằng Lăng Viêm môn nhất định nới lời giữ lời. Bỗng Lục Vũ Phi nhảy đỏng lên quát, người. Lâm Kinh Trần cũng nói giúp cho Bạch Hữu Linh, nếu như không có trưởng lão nào đồng ý, vậy để cô ấy tiến vào đan các quá danh tu luyện. Thấy sao? Nàng nghe vậy thì thầm nghĩ, đan các, sao mình không nghĩ đến chứ? Suýt chút nữa thì quên mất, mình được có thể luyện dược, ở kiếp trước Bạch Hữu Linh chính là cao thủ luyện đan. Hứa Hề Uyên nói, đề nghị này không tồi, rồi hắn lệnh cho Bạch Hữu Linh, vậy ngày mai ngươi thu dọn hành lý, đến đan các báo danh đi. Nàng hớn hở nói, cảm ơn trưởng môn. Nhìn hai huynh đệ Lâm gia cùng Bạch Hữu Linh đứng quay lại với nhau, Hứa Hề Uyên thầm nghĩ, Bạch Hữu Linh, hắn nhìn nữ nhân đang cười đùa rất vui vẻ giữa hai nam nhân kia. Thiên phú luyện dược của ngươi lại được bao nhiêu cơ chứ? Cuối cùng chỉ còn gương mặt nàng với nụ cười xinh đẹp lọt vào tầm mắt của Hứa Hề Uyên, ta rất mong đợi. 3 ngày sau tại đan các, Bạch Hữu Linh một tay cầm cái chậu nhỏ, một tay cầm một nhánh cây nhìn chằm chằm vào nó. Cô mở miệng nói, cổ Phật thủ 2 khắc, ngũ giác hương diệp 1 tiền. Nàng rắc vào chậu bột gì đó tiếp tục nói, quỷ thiết thảo 1 lượng, vừa đem băng tinh liên diệp nghiền nát thành bột, rồi cho vào dược đỉnh. Nàng nghĩ, cuối cùng đem linh lực thổi vào trong dược đỉnh, đem linh lực cùng dược đỉnh hợp làm một thể. Bạch Hữu Linh phóng linh lực vào dược đỉnh, nàng thầm nghĩ, may mắn ở chỗ Hứa Hề Uyên ngâm nước ở linh trì không ít lần, linh lực coi như là thông thuận, cũng đủ để chế thuốc rồi. Trông thấy đan dược trong lò đã dần thành viên. Bạch Hữu Linh vui vẻ thầm mừng, tốt quá, sắp thành công rồi. Bỗng có tiếng cửa mở lạch cạch cùng tiếng bước chân của ai đó tiến vào. Là Lâm Khinh Ngôn đến, hắn không kiêng dè gì mở cửa cái đùng rồi vui vẻ cười ha hà nói, sư muội, ta tới thăm muội đây. Bạch Hữu Linh bị Lâm Khinh Ngôn làm mất tập trung, kết quả là lò luyện đan bị nổ, nàng tức giận đến run hết cả người, tóc thì dựng lên. Bạch Hữu Linh run run nắm tay thành đấm không vui nói, Lâm Khinh Ngôn. Bạch Hữu Linh chạy lại nắm cổ áo hắn cùng với gương mặt giận dữ hét lên, ngươi mau đem vật liệu bồi thường cho ta, nghe thấy không? Lâm Khinh Ngôn bị nắm cổ áo lắc lên lắc xuống, miệng lắp bắp mãi mới được một câu, à, cứu ta. Lâm Khinh Trần cùng Phương Nhược Tích cũng đi tới. Lâm Khinh Trần lên tiếng, Hữu Linh, ta mang A Ngôn và Nhược Tích đến xem. Nói đến đây bỗng hắn dừng lại. Phương Nhược Tích nhìn cảnh trước mặt bất ngờ nói, ôi, các ngươi đây là tình huống gì? Cả 4 người đều im bặt, họ đang đứng giữa một khu đất cùng với những thanh gỗ to nằm ngổn ngang và lò luyện đan nằm ngả nghiêng một chỗ, không những thế mà còn có cả khói bay mịt mù. Đó chính là kết quả của vụ nổ vừa nãy. Cuối cùng cả 4 người cùng nhau ngồi quanh chiếc bàn đá, không khí xung quanh rất vui vẻ hòa thuận. Lâm Khinh Ngôn cười nói lia lịa, còn Bạch Hữu Linh thì im lặng ngồi ăn quýt. Lâm Khinh Trần vui vẻ nói, ta cảm thấy vui trong Khai Sơn đại hội chính là trò bốc thăm, sau đó phân chia nhiệm vụ sư môn. Độ khó của nhiệm vụ đó chia làm 5 loại, các màu tương ứng từ dễ đến khó theo thứ tự là xanh lam, xanh lá, vàng, đỏ, đen. Lâm Khinh Ngôn nghe vậy thì sợ hãi ôm mặt nói thêm vào đó, nếu như rút thăm được màu đen, đây chính là phải ký giấy sinh tử, không cẩn thận chính là có đi không có về, khi trưởng môn vẫn còn là đệ tử. Duy nhất có người là hoàn thành nhiệm vụ màu đen, tiêu diệt tà sùng, nhận được rất nhiều ủng hộ của bách tính. Bạch Hữu Linh nghe đến đoạn Hứa Hề Uyên liền không vui, phẩy phẩy tay nói sang chuyện khác, thật là khiến người chờ mong mà, có cái gì không dựa vào vận khí và dựa vào thực lực nói chuyện. Lâm Khinh Ngôn đập tay xuống bàn la lối om sòm, tất nhiên là, rồi hắn bày ra gương mặt tự hào nhỏ nhẹ nói, Lăng Tiêu học đường, tại Khai Sơn đại hội kỳ trước, các môn phái của các nước tập trung tề tụ ở Lăng Tiêu môn. Lăng Tiêu môn thiết lập đệ tử học đường dùng học tập cung cấp và trao đổi, và chuẩn bị đầy đủ cho đại hội. Tất cả đại thiên kiêu sắp thu hoạch, chuyển sang một nơi khác, có chú chim nhỏ đang quắp một viên pha lê sáng bóng bay ở trên trời. Hứa Hề Uyên nhìn chằm chằm chén rượu trên tay mình, hắn vươn tay ra nói với con chim vừa bay trên trời đã đáp xuống bàn lúc nào không hay, ngươi nói. Hứa Hề Uyên với một bộ dạng say khướt để con chim đứng trên tay đưa sát mặt mình hỏi, nàng ấy rốt cuộc có phải sư tôn hay không? Con chim kia không hiểu hắn đang nói gì, nghiêng đầu kêu một tiếng, rồi hắn buông mắt xuống lấy tay kia xoa nhẹ đầu nó nói, xem ra ngươi cũng không nhận ra được. Hứa Hề Uyên mở mắt thốt lên, linh lực không giống. Rồi hắn cầm một viên pha lên chiếu hình của Bạch Hữu Linh cùng 3 người kia đang ngồi quanh chiếc bàn nói chuyện. Hắn nói tiếp, năng lực luyện dược cũng không giống, tệ đến nỗi nổ cả dược đỉnh. Hứa Hề Uyên một phát bóp nát viên pha lê vừa chiếu hình kia. Hình ảnh Bạch Hữu Linh với ánh mắt sắc lẹm hiện lên. Hứa Hề Uyên nói tiếp, chỉ có ánh mắt có thể làm cho A cảm thấy được, nàng đã trở về. Đến lúc đó, muốn ngươi đi chăm sóc nàng, không biết hồi phục được bao nhiêu đây. Con chim nghe hắn nói vậy mỏ đang kẹp một mạnh pha lê theo quán tính mà quay đầu lại. Chiếc chuông gió đung đưa, một nam nhân tóc bạch kim tiến vào nói, lại uống rượu rồi. Hứa Hề Uyên nghe thấy có tiếng thì quay đầu lại. Nam nhân tóc bạch kim này là Thần Quang đạo quân, bạn thân của Hứa Hề Uyên. Hắn nhìn bộ dạng bạn mình đang say khướt nói, nếu không thì ta nhờ người ta gọi tiểu đồ đệ của huynh tới, cho huynh tỉnh rượu. Bức màn tối đã bao trùm cả bầu trời nhưng vẫn còn ánh trăng và những vì sao vẫn luôn chiếu sáng vạn vật. Bóng sáng nữ nhân xuất hiện bên ngoài tẩm điện còn sáng đèn. Bạch Hữu Linh cùng gương mặt không bằng lòng thở dài thầm nghĩ, căn bản không muốn đến. Quay lại thời gian một chút, nàng đã bỏ hết tóc xuống có vẻ chuẩn bị đi ngủ thì có một lá thư gửi đến, trên thư ghi, Lăng Tiêu học đường sắp đến, có vật muốn đem tặng, đừng quên, quay lại hiện tại. Bạch Hữu Linh nghĩ, trong tiềm thức vốn là không muốn cầm thứ hắn cho, thế nhưng lại thúc giục nhanh hơn khi còn chưa hoàn thành, không giống như là tác phong của hắn. Trong lòng nàng rối bời cứ nghĩ mãi, dù sao sẽ không ra vấn đề gì đâu. Tự nhiên Bạch Hữu Linh cau mày lắc đầu,
khua tay loạn xạ nghĩ, mình mới vừa rồi là điên rồi sao, lại có thể lo lắng cho tiểu xúc sinh kia. Rồi nàng lại bình tĩnh thở dài, là một trưởng môn có thể xảy ra chuyện gì chứ? Nàng bước đến gõ cánh cửa, vẫn có ánh đèn sáng rọi ra. Người ở bên trong chậm rãi mở cửa ra, người ra mở của là Thần Quan đạo quân, trông thấy hình dáng một nam nhân tóc bạch kim lạ mắt. Bạch Hữu Linh mở lời, xin hỏi ngài là? Hắn ta làm mặt lạnh im lặng không nói gì, làm nàng tự hỏi chấm trong đầu. Ai vậy? Tại sao lại ở trong điện của Hứa Hề Uyên? Rồi Thần Quan đạo quân nhếch khóe môi lên, hắn ngay lập tức thay đổi thái độ, tức giận chỉ tay vào nàng gào lên, ngươi lại có thể không biết ta là ai? Đây là khiêu khích trắng trợn. Hắn trầm giọng xuống dọa nàng, ta cảnh cáo ngươi, ta mới là chủ nhân chân chính của tẩm điện chỗ này. Bên trong tẩm điện, Bạch Hữu Linh ngó nghiêng xung quanh nói, mùi rượu thật nồng. Hình ảnh mỹ nam an tĩnh ngồi chống tay lên trán, mắt nhắm, tóc thả rũ rượi, với bên dưới là 2 chén rượu, một chén thì đứng nguyên, chén còn lại thì đổ hiện lên trước mắt nàng. Bạch Hữu Linh nhẹ giọng nói, Hứa Hề Uyên. Hắn ta nghe có người gọi tên mình liền bỏ tay đang chống xuống, mở mắt quay sang mơ màng gọi, sư tôn, người đến rồi. Hứa Hề Uyên đưa tay và chồng người lên, đưa mặt sát mặt với Bạch Hữu Linh. Nàng nghe vậy cau mày thầm nghĩ, hắn vừa mới gọi mình là gì? Hứa Hề Uyên lập tức bắt lấy tay Bạch Hữu Linh, nàng nhanh phủ nhận, trưởng môn, ngài nhận lầm người rồi, ta chỉ là tới lấy đồ vật thôi. Hứa Hề Uyên vẫn đang trong cơn mê muội, đưa tay nàng lên má cọ cọ yếu ớt nói, sư tôn, không được đi. Bạch Hữu Linh cảm thấy không ổn liền rút tay lại, lớn giọng với hắn, buông ra, ai là sư tôn của ngài? Hắn vì đang say nên chẳng thèm đoái hoài gì đến sự phản kháng của nàng mà tiếp tục kéo lấy tay Hữu Linh không buông. Bạch Hữu Linh hừ lạnh một tiếng thầm nghĩ, vẫn là cấp bậc chênh lệch quá lớn sao, rõ ràng một chút vấn đề đều không có. Hứa Hề Uyên mặt vẫn đỏ rực, đưa 2 tay áp sát nàng nói, xin lỗi. Bạch Hữu Linh bất ngờ trước điều mình vừa nghe thấy nên trừng mắt, hắn bám lấy tay Hữu Linh rồi cúi đầu xuống thỏ thẻ, quả nhiên, đang ở trong mộng người cũng không tha thứ ta. Bạch Hữu Linh bị hắn ôm lấy nhưng không có phản kháng gì mà nhắm chặt mặt. Hứa Hề Uyên vẫn bám lấy nàng mê muội nói những câu từ rời rạc, năm đó ta không muốn, thế nhưng là người tự mình làm kết thúc, ta tìm không thấy. Bạch Hữu Linh nghe đến đoạn hắn nói năm đó thì liền trừng mắt, nàng túm lấy cổ áo Hứa Hề Uyên lớn giọng hỏi, năm đó cái gì? Hứa Hề Uyên nói. Bạch Hữu Linh hỏi xong rồi không nói gì nữa. Hứa Hề Uyên với bộ dạng xốc xếch lộ cả phần thân trên, mặt vẫn còn đỏ đã nhắm mắt ngủ ngon lành ở dưới sàn. Nàng trông thấy vậy nên thu tay về. Bạch Hữu Linh đứng lên quay nửa người đi, liếc mắt nhìn Hứa Hề Uyên đang nằm bất tỉnh nhân sự, thầm nghi vấn, Hứa Hề Uyên, ngươi vừa rồi rốt cuộc muốn nói cái gì? Đây là thăm dò sao, hay thật thực là manh mối? Ở bên ngoài tẩm điện, Bạch Hữu Linh đưa tay đón lấy cánh hoa anh đào đang nhẹ nhàng rơi xuống. Bạch Hữu Linh đứng dưới đêm trăng thầm nghĩ, chỉ có điều, ngươi có một chút nói không sai. Nàng quay đầu một chút nhìn về phía trong tẩm điện, nơi Hứa Hề Uyên đã nằm trong chăn ấm say giấc mà chắc nịch nghĩ, ta vĩnh viễn cũng sẽ không tha thứ cho ngươi. Hình ảnh một cây châm cài bằng bạc được đính hoa đào cùng với 3 dải tua ra điểm hồng điểm bạc hiện lên. Bạch Hữu Linh hoảng hốt bất chợt nhận ra nam nhân lạ mặt tóc bạch kim kia đã chuồn mất, nghĩ hình như mình đã biết chuyện gì đó cực kỳ khủng khiếp. Tại một căn nhà nhỏ, Bạch Hữu Linh còn đang nằm ngủ trên giường, nhưng có vẻ như Hữu Linh đang gặp ác mộng nên miệng nàng liên tục nói mớ, không phải ta, tránh ra, để ta yên. Bỗng có một hương thơm lan đến làm Hữu Linh bừng tỉnh trong cơn mê màng, nàng tóc tai bù xù ngồi dậy, ngáp ngắn ngáp dài thầm cảm thán, thơm quá đi. Phương Nhược Tích từ bên ngoài đi vào, trên tay nàng bê theo một hộp lạ mà mùi thơm Bạch Hữu Linh ngửi thấy chính là từ đây tỏa ra. Phương Nhược Tích lên tiếng, Hữu Linh, mình mang đến cho cậu đồ tốt này. Nhìn thấy Hữu Linh vẫn đang ngồi trên giường mơ màng không biết chăng sao gì, Nhược Tích liền nổi giận mà chỉ tay vào nàng lớn giọng nói, cậu làm sao còn chưa rời khỏi giường, nếu còn không nhanh thì sẽ không kịp nhập học ở học đường đấy. Bạch Hữu Linh lập tức tỉnh ngủ, chỉ tay vào chiếc hộp trên tay Phương Nhược Tích hỏi, đây là cái gì, cho mình hử? Nhược Tích thấy Hữu Linh đã tỉnh liền vui vẻ mở chiếc hộp ra giới thiệu, hạnh nhân sốt giòn, bánh đậu cuốn mật, tàu hủ nhồi thịt gà, những món ăn này còn vừa mới ra lò đó. Bạch Hữu Linh vừa lấy một miếng ăn rồi khen, ăn ngon quá, những thứ này đều là cậu làm sao? Phương Nhược Tích chỉ ngón cái ra đằng sau phía Lâm Khinh Trần cùng Lâm Khinh Ngôn trả lời nàng, còn có bọn họ. Lâm Khinh Ngôn vui vẻ chạy lại gần chỗ Hữu Linh nháy mắt bảo, nói cho muội biết một tin tức tốt, ta với muội cùng đi đó. Ngược lại Lâm Khinh Trần bày ra vẻ lo lắng nói, ta cũng sẽ đi giảng bài ở học đường, nhưng giảng chính ở học đường vẫn là mấy vị trưởng lão. Rồi hắn dặn dò nàng, nhất là Lục Vũ Phi, muội phải chú ý. Thấy sự quan tâm của mọi người dành cho mình, nàng im bặt một lúc. Bạch Hữu Linh cười vui vẻ trấn an mọi người, các huynh yên tâm, một tiểu học đường mà thôi, muội nhất định làm được. Lâm Khinh Trần buông mắt xuống thở dài bảo, trưởng môn không đi đến học đường. Hắn đưa ra cây châm đính kèm bông hoa đào có 3 dải tua rùa nói tiếp, ngài đưa cho ta cái này giao cho muội, lần này tới rất nhiều cao thủ dị sĩ, thân phận cao quý, tính tình khó mà đoán, may là có A Ngôn ở đó, ta cũng an tâm được một chút. Bạch Hữu Linh nghe hắn nói vậy thì buông mắt mỉm cười thầm nghĩ, Lâm Khinh Trần tuổi không lớn lắm, nói chuyện vốn là như vậy, không giống huynh trưởng, giống như là mẫu thân của gia đình phàm nhân. Nàng mở miệng nói, về phần cây châm này, Hữu Linh đưa nó lên trước ngực mình và nói, cảm ơn. Tại bên ngoài một toàn điện lớn, mặt trời đã lên cao và chiếu sáng xuống dưới, có nhiều người đã tề tựu đến đây. Bên trong Lăng Tiêu học đường, một thầy tu đang ngồi chắp tay nhìn một cô bé đang vội vàng ăn lấy ăn để chiếc bắp ngô ở trên tay. Hắn cười nhẹ nhàng bảo, nữ thí chủ, ngươi ăn chậm một chút.
Cô bé đang nhai ngô ở trong miệng thì đột nhiên liếc nhìn sang phía bên cạnh, làm thấy sư kia cũng hỏi chấm không hiểu chuyện gì. Tất cả mọi người đến từ nhiều môn phái, đất nước khác nhau được mới đến và cả đệ tử của Lăng Tiêu môn đã tề tựu bên trong Lăng Tiêu học đường. Kia có vẻ là ba huynh muội Phong gia, họ gồm có Phong Cửu Tế, Phong Cửu U và Phong Cửu Anh. Nữ nhân cầm chiếc quạt xanh che miệng nói, ta, kia chính là nha đầu ngoại môn các huynh nói sao? Phong Cửu Tế nhìn những nữ tử đang có mặt ở đây nói, không cần để ý, các muội chỉ cần xuất ra thực lực thật tốt, không cần biết tưởng mạo hay tài năng. Nữ tử Phong gia tuyệt đối sẽ không thua. Lâm Khinh Ngôn nghe được lời hắn nói liền chỉ tay vào hắn nói với mọi người, oa, các vị huynh đệ tỷ muội. Mấy người này nói, trong tất cả mọi người ở đây họ là đẹp nhất, thực lực mạnh nhất đó. Bạch Hữu Linh nghe vậy nắm tay đưa lên che miệng cười hì hì. Phong Cửu Tế từ nhục hóa giận cầm cây quạt trên tay ném vào Khinh Ngôn, lớn giọng quát, Lâm Khinh Ngôn, ta nói lúc nào? Lâm Khinh Ngôn thì nhơn nhơn vừa chạy vừa quay lại lè lưỡi. Bỗng từ đâu có một vị nữ nhân ăn mặc sang trọng cùng với khí chất bất phàm có cả hầu cận đi đằng sau tiến vào nói, Lăng Tiêu môn và Bích Lạc cung nghe danh đã lâu, hôm nay chứng kiến. Nàng đưa tay lên nhếch miệng cười bảo, chỉ hy vọng oai danh và thanh của đại môn phái sẽ không bị rơi vào tay những người mới chỉ biết khua môi múa mép này. Bạch Tô Nghiên đứng bên ngoài nhìn nữ tử kia nói, cô gái này lai lịch là gì, uy phong thật lớn. Nàng ta nghe vậy cũng trịnh trọng đưa tay lên trước nói thêm vào, quên tự giới thiệu, ta là trưởng công chúa của Tuyền Cơ quốc, Nam Cung Khinh Sương. Giới thiệu xong nàng quay đầu lại, Lâm Khinh Ngôn đang hoảng sợ đứng núp phía sau lưng Bạch Hữu Linh. Nam Cung Khinh Sương nhìn thấy vậy thì che miệng cười hắn. Bỗng có một tiếng ồn ào từ bên ngoài cửa làm mọi người chú ý. Một nam nhân đang giận đỏ mặt vì bị xách vào bên trong Lăng Tiêu học đường, hắn ta gào lên, buông ra, nhanh lên, bản vương còn muốn về nhà tìm Mai Mai đây. Rồi hắn đột nhiên im lặng vì nhìn thấy Bạch Hữu Linh, nàng cũng vì tiếng ồn mà quay đầu lại nhìn, hắn ta chạy tới cầm tay nàng, hắn là Mạc Quân. Vừa mới cầm lấy tay nàng, Mạc Quân liền cau mày hỏi, vị tỷ tỷ này, tỷ là yêu tu sao? Nghe vậy tất cả mọi người đều quay lại nhìn. Những người có mặt ở đó nghe thấy điều này thì xì xào bàn tán, chẳng trách, một quỷ mục không có linh lực làm sao có thể vào được nội môn. Bạch Hữu Linh này sẽ không thật sự là yêu quái chứ? Đây chính là tội chết phải chu diệt. Hữu Linh hất tay Mạc Quân ra thầm nghĩ, lại nữa sao? Bạch Hữu Linh của hiện tại, một thân thể chính là nhân tu, mặc kệ người này bản thân có mục đích gì, tra rõ địch thị người đó cũng không phải việc khó. Tất nhiên, chỉ cần những người khác ở sau lưng không động tay chân là được. Nghĩ rồi nàng nghiêng đầu mỉm cười. Hữu Linh nói, đương nhiên không phải, điểm này đồng môn ở đây cũng có thể làm chứng đó. Một đồng môn lên tiếng, chúng ta làm sao làm chứng được, không bằng mời trưởng lão đến minh xét, nếu không thì vị huynh đài này tại sao lại nói như vậy? Bạch Hữu Linh vẫn mỉm cười giải đáp, nếu như ta là yêu tu, khung đỉnh khổng lồ bảo vệ bên trên kia của Lăng Tiêu môn cũng sẽ không tha cho ta rồi, Hứa trưởng môn cũng càng không đích thân giúp ta tu hành. Theo ta được biết, ngài vô cùng căm hận yêu tu, còn có tiểu huynh Đường tỷ của ta, nếu như ta là yêu tu, vậy bọn họ chẳng phải cùng là yêu cùng huyết thống sao? Bạch Tô Nghiên cùng Đoan Dực bị Hữu Linh réo tên nhưng miệng không nói nên lời, nàng đưa tay lên má nhìn Mạc Quân nói, nếu như mọi người không còn ý kiến, ta đây muốn hỏi một chút vị khách quý kia, tại sao nói ta là yêu tu nhỉ? Mạc Quân đỏ mặt ngại ngùng giải thích, vừa nhìn thấy tỷ thì có một loại cảm giác tim đập rộn lên, hắn chọc hai ngón trỏ vào nhau nói, loại cảm giác này chỉ khi đang mơ tới những yêu tu tỷ tỷ trong chuyện mới có a. Rồi hắn liếc mắt đi chỗ khác ngại ngùng giới thiệu bản thân rồi bày tỏ tâm tư, thật ra bản vương là Mạc Quân, là hoàng tử của Thất Diệu quốc, tỷ muốn cùng ta trở về Thất Diệu quốc hay không? Lâm Khinh Ngôn đứng một bên nghe vậy thì bất ngờ há hốc mồm. Hắn chạy đến chỉ tay về phía Hữu Linh thì thầm khuyên nhủ kẻ đang bay ở trên 9 tầng mây, huynh đệ, ngươi rất dũng cảm nha, đừng trách ta không có nhắc nhở ngươi. Nàng ta ra tay đánh người vô cùng tàn nhẫn đó. Bạch Hữu Linh như thoát được một kiếp nạn thở phào nhẹ nhõm mà không biết có kẻ đang bêu xấu mình. Lục Vũ Phi đi đến, chỉ tay xuống dưới nói, mọi người yên lặng, tự trở về vị trí đã khắc tên của mình. Một vị trưởng lão khác họ một tiếng khụ rồi nói, hoan nghênh các vị đang ngồi ở đây đã đến Lăng Tiêu học đường để trao đổi học tập. Đời này lão phu may mắn mới nhìn thấy nhân tài kiệt xuất của các tiên gia môn, có thể nói đây là vinh hạnh. Tân binh mới của Lăng Tiêu môn ta, những tinh anh của Cửu Châu đại lục cùng trao đổi và bàn luận, quả thật là một khung cảnh rộng lớn của tu tiên giới. Tất cả mọi người đều đang lắng nghe, ngoại trừ Mạc Quân thì ngủ gật. Một nam nhân lạ mặt xuất hiện, Bạch Hữu Linh liếc nhìn hắn thầm nghĩ, người này xuất hiện lúc nào? Nàng cau mày nghĩ, có lẽ là nguyên nhân tu luyện nhanh chóng gần đây. Mình có thể cảm nhận được khí tức trên người hắn, rất nguy hiểm. Vị trưởng lão kia nói, như vậy ta tuyên bố, Lăng Tiêu học đường chính thức khai mở. Một vị khác nói, Ngũ trưởng lão, ngươi nói đi. Lục Vũ Phi đứng ra phát biểu, các vị đều là người mới ưu tú của các tiên gia phái tới, nhưng dù sao vẫn có điểm mạnh yếu riêng. Lăng Tiêu học đường chia theo hình thức phân tổ học tập, trước khi khai mở học đường, để kiểm tra thực lực của các vị ở từng một phương diện tiêu chuẩn, chúng tôi sẽ tiến hành khai mở kiểm tra. Mọi người nghe vậy thì bắt đầu xôn xao nói, cái gì? Tại sao phải kiểm tra? Tôi ghét kiểm tra. Lục Vũ Phi phổ biến tiếp, cuộc thi tổng cộng chia 6 môn học, 3 môn thi viết, kiểm tra giới hạn khống chết lực và tinh thần lực. Hiện tại bắt đầu thi viết trước. Bạch Hữu Linh đưa tay lên tính toán nghĩ, Lăng Tiêu môn phần thi viết khó khăn nhất hẳn là tác dụng và hợp thành của đan dược, nhưng đối với mình mà nói không phải việc khó. Lục Vũ Phi đưa tay lên nói, Vẫn Nhật Sơn Trang của Hiên Viên quốc làm sao còn chưa tới thi, thái độ thật là đúng đắn, nếu như không đến, vậy vị trí này coi như đã rút lui. Nàng ta thầm nghĩ, cũng không phải ẩn thế đại gia tộc gì. Bỗng có tiếng người nào đó nói,
Ai nha. Hữu Linh nghe thấy tiếng theo bản năng thì quay đầu lại nhìn, một nam nhân mặc bộ y phục màu lục, áo trong khoét sâu tận tới bụng xuất hiện, nói, xem ra là mình đến muộn rồi. Hắn tự nhiên ngồi xuống vị trí của mình, bình thản nói, ta lần đầu đi xa nhà, có chút lạc đường, tìm vài ngày mới tìm được đến đây. Cảm thấy không dễ tìm cho lắm. Lục Vũ Phi giọng điệu không mấy vui vẻ nói, Kim Thành Sơn đúng không, chuyện tới muộn này về sau không được tái phạm. Nơi đây không phải nhà của ngươi, không có ai dễ dàng tha thứ cho ngươi cả. Nam nhân kia đưa tay lên miệng nói, ôi, quý phái không có nhận được thông báo của sư phụ sao? Kim Thành Sơn không cẩn thận ăn hết đan dược có vấn đề, bây giờ còn nằm trên giường không dậy nổi, nên sư phụ liền phái ta đến đây. Bạch Hữu Linh quay qua nhìn nam nhân kia, nghĩ, người này, hắn chỉ tay lên tờ giấy ghi chữ Kim Thành Sơn đã bị hắn ta gạch bỏ rồi chỉ vào mình nói, tên ta là Sầm Thanh. Lần nhập môn này khiến cho Bạch Hữu Linh nàng đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Dường như so với kiếp trước khi đã đứng trên đỉnh cao, nàng vô tình lại không để tâm phía dưới mình có bao nhiêu thay đổi, hiện tại cũng coi như đi từ đáy xã hội đi lên. Gặp gỡ rất nhiều người kỳ quái, chẳng hạn như tên Sầm Thanh và Mạc Quân đây, đám người này chỉ là một đệ tử học đường lại còn kéo thêm nhiều gia hỏa không thể nhìn thấu như thế, thật phiền toái. Thấy nàng trầm ngâm, Lạc Vũ Phi có chút ngờ vực, nhưng ở đây đông người như vậy lại còn có chức vụ cao, tạm thời không tiện làm khó nàng. Cô ta dùng một chút linh lực vào cái đồng hồ cát nhỏ, lập tức nó liền hóa lớn, đặt ngay ngắn lên bàn trước mặt các thí sinh. Lạc Vũ Phi cao giọng, nếu như người đã đông đủ rồi vậy thì bắt đầu. Lời vừa dứt câu, trên mỗi bàn của các đệ tử đều xuất hiện một sấp giấy cuộn tròn. Bạch Hữu Linh vừa nhìn đã nhếch mép hiểu ý ngay, chẳng bù cho Mạc Quân bên kia đang vào đầu bứt tóc. Đây đều là có ý gì a? Bản vương một chữ cũng xem không hiểu, y dường như muốn phát điên, ngó trái ngó phải tìm sự giúp đỡ của hai thuộc hạ đi bên cạnh. Nhưng một người thì giả câm, còn tên kia coi như không thấy gì. Nền tảng và nhận thức các loại của thế giới tu tiên bao gồm lịch sử và địa lý của Cửu Châu đại lục. Cơ sở nhận thức chung, nhưng môn này thường đạt tiêu chuẩn tương đối cao. Mặc dù sẽ có một chút vượt qua phạm trù vấn đề nhận thức của đệ tử linh lực và võ học ý nghĩa như tên gọi, y giả luôn điên cuồng vì nó, điều này càng khó lý giải với người thường. Trong sách đều liên quan đến văn tự của thời kỳ thượng cổ, luyện dược học hiếm có nhất nhưng ít được quan tâm. Trước khi nàng đặt bút đã nhìn xung quanh một lượt đánh giá, luyện dược học sẽ đạt được điểm tối đa có thể hay không quá rõ ràng rồi. Được rồi, không sao cả, ta đây tự có diệu kế. Bạch Hữu Linh đang chăm chú làm bài thi thì từ đâu bay vào đầu nàng một mẩu giấy vụn, nó văng lên bàn nàng. Nàng quay ra đằng sau liền nhận được cái nháy mắt thân thiện của Sầm Thanh, rõ ràng là muốn làm khó nàng. Tên Lạc Vũ Phi từ nãy giờ vẫn dán chặt vào người nàng, làm sao lại bỏ qua cơ hội này được. Cô ta la lên, ngươi đang làm gì, rồi tiến lại trước bàn của nàng, dõng dạc. Bạch Hữu Linh, đem gì đó trong tay ngươi giao ra đây, nhanh lên. Nhưng chuyện còn con này làm sao khó dễ được nàng. Nàng bình tĩnh hỏi ngược lại, Lục trưởng lão sợ là người nhìn lầm rồi, chỗ này của ta không có thứ gì cả. Lạc Vũ Phi cau mày ngó trái ngó phải cũng không phát hiện thêm điều bất thường, đành nghiến răng nghiến lợi bỏ qua. Bạch Hữu Linh đắc ý cười, kính xin trưởng lão đừng nói mà không có bằng chứng nha. Thấy không thể bắt lỗi được nàng, cô ta liền quay sang các đệ tử khác quát, nhìn cái gì, tiếp tục cuộc thi. Sau đó ôm bụng tức mà rời khỏi. Bạch Hữu Linh, người chớ muốn khôn vặt, chờ xem ta sẽ cho trưởng môn sư huynh thấy rõ diện mạo thật của ngươi. Mắt thấy cô ta đã đi xa, nàng bất giác thở dài, dùng một chút linh lực âm thầm đốt mẩu giấy trên tay. Thế lực khắp nơi rắc rối phức tạp, cho dù là Lục Vũ Phi cũng không dám tùy tiện làm bậy, chỉ cần không có chứng cứ nàng ta cũng chỉ có thể bó tay thôi. Một màn này tên Sầm Thanh ngồi đằng sau xem đến thích thú, hắn ta lộ ra nụ cười khó hiểu, có chút thú vị. Thời gian trôi qua được một lúc, Bạch Hữu Linh đột nhiên bật dậy bước đến phía trên nộp bài. Cả thầy và Lạc Vũ Phi đều rất kinh ngạc, không có khả năng. Cô ta chỉ dùng 1/3 thời gian, vị tiên nhân phụ trách môn học bước lại nhìn bài nàng viết một lượt kỹ lưỡng, đều viết xong kể cả luyện dược học sao? Lạc Vũ Phi vẫn không tin vào mắt mình, nói với vị tiên nhân kia, cái này không có khả năng, ta rõ ràng vẫn luôn đứng cạnh nàng ta, chẳng lẽ nói. Mạc Quân bên này đôi mắt lấp lánh ngưỡng mộ nhìn nàng, hoa không hổ là tỷ tỷ. Qua thêm một khoảng thời gian nữa, các đệ tử từng người cũng nộp bài theo thứ tự, Văn Đức, Sầm Thanh, Nam Cung Khinh Sương, Đoan Dực lần lượt nộp bài, chỉ còn lại hai tên nha đầu chỉ giỏi gây chuyện là Bạch Tô Nghiên và Lý Yên Nhiên căng thẳng viết bài. Làm sao nhiều người đều nộp bài thi như vậy, còn có tiện nhân Bạch Hữu Linh kia, mình mới viết được một nửa, thời gian cuối cùng cũng kết thúc. Lạc Vũ Phi lên tiếng, đã hết giờ, tất cả mọi người nộp bài thi. Vị tiên nhân phụ trách cuộc thi hôm nay cầm trên tay sắp giấy ra lệnh, những người khác tiến về trước quảng trường chuẩn bị thi 3 môn khác. Bạch Hữu Linh, ngươi lưu lại đây một chút. Nghe vậy cô giật mình. Nhị trưởng lão lên tiếng chất vấn, Bạch Hữu Linh, tuổi ngươi còn nhỏ, làm thế nào biết luyện dược học thượng cổ? Ngươi học từ ai? Bạch Hữu Linh từ tốn đáp lại, bẩm nhị trưởng lão, là Hữu Linh tự học. Lạc Vũ Phi nghe vậy liền cướp lời, tự học nói năng vớ vẩn. Nàng điềm tĩnh nói tiếp, Hữu Linh sinh ra linh căn khiếm khuyết, không có cách gì tu pháp như những thế gia đệ tử bình thường khác. Hồi còn nhỏ mỗi ngày ta đều là ở trên gác xếp, có rất nhiều sách cổ phủ đầy bụi. Đây đều là ký ức của cơ thể nàng trùng sinh. Bạch gia có lẽ không thể nào nghĩ đến bọn họ khắc nghiệt với Bạch Hữu Linh, trái lại thành giúp đỡ ta. Bạch Hữu Linh không quên nhắc nhở nhị trưởng lão thêm, trưởng lão có khi quên rồi, ta hiện tại đã vào nội môn, là đệ tử hữu danh vô thực của Đan Các. Suốt đoạn thời gian này ta đã đọc hơn nửa lớn sách trong Kinh Tương Các rồi. Cho dù câu trả lời của nàng hết sức thuyết phục, nhưng nhị trưởng lão vẫn cảm thấy có ẩn khuất, vừa muốn lên tiếng hỏi tiếp, nhưng chỉ có thể thốt ra 2 từ nhưng mà đã bị người khác cướp lời. Xin đợi một chút. Nam Cung Khinh Sương tiến lên phía trên, giọng điệu chậm rãi, học đường của đệ tử vẫn chưa chính thức bắt đầu,
Tiền bối của quý phái đã nhiều lần chĩa mũi nhọn vào đệ tử thật sự khiến ta khó hiểu. Bạch cô nương này chẳng những không mắc sai lầm mà năng lực còn ưu tú hơn rất nhiều người ở học đường này. Bạch Hữu Linh quay sang nhìn cô ta ánh mắt đầy kinh ngạc. Vị công chúa này sao lại giúp đỡ ta? Mỗi lời nói của nàng ta chậm rãi từ tốn nhưng nghe ra vẫn có chút ngụ ý sâu xa. Nam Cung Khinh Sương nở nụ cười tươi đưa tay về phía nàng ý chào mời. Nếu Lăng Viêm môn không hài lòng với một đệ tử xuất sắc như Bạch cô nương, không biết cô nương có nguyện ý gia nhập Tuyền Hiện Quốc. Tuyền Hiện Quốc ta tất nhiên sẽ kính trọng Bạch cô nương như thượng khách, lợi dụng sơ hở của đối phương để chiêu mộ hiền tài về với đội của mình quả là diệu kế. Mặc Quân bên cạnh thấy vậy cũng liền bước lên tiến cử, không sai, các ngươi sao cứ phải ức hiếp tỷ tỷ, vậy tỷ tỷ nên cùng ta về Thất Diệu Quốc mới đúng. Cùng lúc có hai gia tộc cũng được coi là có tiếng đều muốn lên tiếng bênh vực Bạch Hữu Linh, điều này khiến cho nhị trưởng lão bối rối y quay sang nhìn Lạc Vũ Phi, việc này còn đang không biết giải quyết thế nào. Văn Đức từ đằng sau cũng lên tiếng, A Di Đà Phật, người xuất gia không hề nói dối, tiểu tăng vẫn muốn vì thí chủ nói một câu, tiểu tăng là đệ tử của Tấn Sơn Tư Văn Đức, tư chất không cao, lúc ở Thường An Quốc bị nội thương may thay có Bạch thí chủ thấy bất bình mà giúp đỡ. Tiểu tăng tận mắt chứng kiến năng lực cũng như phẩm cách của thí chủ không phải là giả dối. Lâm Khinh Trần cuối cùng cũng xuất hiện chốt hạ một câu, nhị trưởng lão, ngũ trưởng lão, thế này là đủ rồi đúng không? Đừng quên ở đây vẫn là Lăng Viêm môn. Nhìn thấy nhiều người đứng ra nói đỡ mình như vậy trong lòng nàng cũng cảm thấy rất vui. Đột nhiên lại thấy con đường trong gai phía trước dễ đi hơn nhiều rồi, nàng lên tiếng, Bạch Hữu Linh cảm ơn ý tốt của các vị. Sau đó quay sang vỗ vai Lâm Khinh Trần trấn an, tại sao lại căng thẳng như thế? Nhị trưởng lão chỉ là tò mò ta làm sao học được luyện dược học thôi mà, không có ý gì khác. Người nói đúng không nhị trưởng lão? Nhị trưởng lão mặt lúc tím lúc xanh ấp úng. Ha ha ha, đúng, mời các vị tranh thủ chuẩn bị cho khảo thí tiếp theo. Có thể là vừa rồi Lâm Khinh Trần đến vừa hay gặp phải mọi người đều đang đứng ra bênh vực. Nàng nghĩ bụng, chắc là hai vị trưởng lão lại nhân cơ hội gây khó dễ cho nàng mới đứng ra nói vài câu. Phải biết người có tiếng nói nhất ngoài các vị trưởng lão ra còn có Lâm Khinh Trần này. Mọi chuyện đều kết thúc trong êm đẹp, rất nhanh mọi người đã tiến đến cuộc khảo thí thứ hai. Sầm Thanh đứng dựa lưng vào thành cột hảo hảo quan sát nàng, mục tiêu có phải là cô không vậy hãy cho ta xem đi. Lâm Khinh Trần thấy đệ tử đã tập trung đông đủ liền lên tiếng giải thích về vòng thi. Việc tiếp theo cần tiến hành là kiểm tra linh lực, quảng trường chia thành 3 khu vực riêng biệt. Kiểm tra thao khống lực, lâm giới lực và tinh thần lực. Nghe tới vòng đầu tiên nàng đã thấy nhức cái đầu rồi. Thao khống lực chẳng phải là điểm yếu hiện giờ của mình sao? Tuy rằng đã được tập luyện cùng Hứa Hề Uyên, sử dụng mộc khối bên trong làm đòn chí tử, trong tình huống không gây nguy hiểm, dùng linh lực của người đồng thời tấn công bên trên hai thân của Hồng Điểm. Nhớ kỹ không được đấm xuyên thủng, bắt đầu đi khi nào đạt được thì mới được về. Kết quả là mình đã luyện 5 canh giờ thiên tài mới có thể đánh trúng. Nhớ lại hình ảnh lúc đó Bạch Hữu Linh chỉ biết lắc đầu đỡ chán mà thở dài bất lực, tới giờ nàng vẫn còn nhớ rõ cảm giác toàn thân không còn chút sức lực nào. Lâm Khinh Trần vừa giải thích xong vòng thi, hai chị em sinh đôi là Phong Cửu U và Phong Cửu Anh đã xung phong lên thi trước, chúng tôi yêu cầu kiểm tra khống lực coi như mở đầu cho mọi người. Nữ tử Bích La Cung Thiện Vũ Thiện Thủy dung hợp điệu nhảy trong các chiêu thức, một bài liên y khống chế linh lực trong những giọt nước nhỏ, đánh trống thành khúc thành nhịp. Có thể thấy đã dày công tôi luyện khống chế lực thế nào, từng bông hoa sữa nương theo dòng nước nhờ có linh lực mà cuồn cuộn rót vào cái trống hình hoa sen vang lên tiếng tùng tùng êm tai. Kết hợp với vũ điệu cùng tiếng hát thánh thót của hai chị em này, một màn mãn nhãn đến nao núng lòng người, cả đám người phía dưới xem không chớp mắt miệng há hốc hết lời khen ngợi. Không hổ danh là tân nhân lợi hại nhất Bích La Cung, trong một bài hát đánh trúng mặt trống 300 lần thao khống lực luyện gần như đệ nhất chúng ta đuổi sao kịp đây. Phong Cửu U che miệng cười khúc khích, tỷ muội chúng tôi hai người đều được điểm tuyệt đối, không biết có thể xin khảo quan một đặc quyền không? Lâm Khinh Trần hỏi lại. Đặc quyền gì? Chúng tôi có thể chỉ định người thi tiếp theo. Nghe đã biết không có gì tốt lành rồi, lần này xem nàng sẽ đối phó với tỷ muội nhà này như thế nào đây. Không cần sự đồng ý của Lâm Khinh Trần, cả hai tỷ muội chỉ thẳng tay về hướng nàng. Chúng tôi muốn chỉ định cô ta. Lâm Khinh Trần có chút khó xử, cái này e là, nhưng trong lòng là đang lo cho Bạch Hữu Linh, vì y biết rõ thao khống lực của Hữu Linh không giỏi, muội ấy có thể không, dường như đã lường trước được sự việc, nàng chỉ bất lực nghĩ thầm, mấy tiểu cô nương này, chiêu này quá quen rồi. Rồi nàng bước lên phía trước an ủi Lâm Khinh Trần, sư huynh ta không sao, bắt đầu đi. Chỉ thấy có người sắp xếp các thanh gỗ thành một hàng ngang. Bạch Hữu Linh dồn linh lực vào cánh tay vung một cái, các cọc gỗ vang lên tiếng răng rắc rồi vỡ ra thành nhiều mảnh vụn. Chiêu này khiến hai tỷ muội hoàn thành bài thi hoàn mỹ vừa rồi, được một phen cười nhạo nàng. Phong Cửu U che miệng cười khinh, không phải chứ, lẽ nào ta nhìn nhầm rồi? Đây là khống chế cọc gỗ cơ bản nhất mà. Phong Cửu Anh được thế lấn tới, đúng vậy, chẳng qua là trò trẻ con. Nghe những lời đó Bạch Hữu Linh chỉ phì cười, trẻ con vậy nếu như thế này thì sao? Vừa dứt câu nàng dùng cả hai tay dồn linh lực, một tia sáng vàng tỏa ra bao phủ khắp sân. Một phút sau khi làn khói trắng tản đi bớt, các cọc gỗ bên trong cũng không cánh mà bay mất. Các đệ tử phía dưới quan sát ai nấy đều rất kinh ngạc, thốt lên, gỗ cọc gỗ đâu? Bạch Hữu Linh liền đáp ở đây. Nàng dồn linh lực vào giữa hai ngón tay để trước ngực, cọc gỗ biến mất khi nãy liền xuất hiện phía sau lưng nàng. Lâm Khinh Trần nhìn một màn trước mắt không khỏi kinh ngạc, linh lực trừ trượng hóa, đồng thời thủ vật thao khống lực của Hữu Linh vậy mà đã đạt đến bước này rồi. Được một lúc tiếng tách vang lên, nàng hồi thần thu lại linh lực của mình, các cọc gỗ cũng vì thế đồng loạt rơi xuống đất. Qua lần kiểm tra lần này, Bạch Hữu Linh đưa tay miết cằm cũng có chút thu hoạch. Kỹ năng kiếp trước thường dùng mới giữ được hoàn toàn, sao thân thể với độ thích hợp của linh lực vẫn còn chút hơi thấp, cả Bạch Tô Nghiên cấp bậc không cao cũng không quên chế giễu nàng.
Biểu ca không phải thủ đoạn của con tiện nhân này rất lợi hại sao, ta xem cũng chỉ đến vậy. Chuyện mới chuyện cũ, Đoan Dực từ lâu đã ôm hận nàng, thấy cô ta nói thế cũng đồng tình. Ha ha, đúng thế, Bạch Hữu Linh ta chắc chắn phải có được muội. Tuy rằng không phải bây giờ nhưng nhất định là một ngày nào đó trong tương lai. Đúng là vừa mặt dày vô sỉ còn ảo tưởng. Lý Yên Nhiên khoanh tay đắc ý. Tuyệt vời chỗ nào, mấy giây ngắn ngủi có thể dùng được cái gì. Lâm Khinh Ngôn đứng ở ngoài không nhịn được, đám người tầm nhìn hạn hẹp liền bổ nhào vào niềm nở giải thích. Cái này không đúng nha, khi chiến đấu tranh thủ trong nháy mắt đều có khả năng giết ngược kẻ địch, hoàn toàn có thể đánh ngươi biến thành đầu heo luôn đó. Cho dù bị nói xéo nhưng Phong Cửu U vẫn không quan tâm, thứ nàng ta nhắm đến là kết quả của khảo thí, lại tiếp tục lên tiếng khoe khoang. Như vậy thì sao, đây là tỉ thí thao khống lực, điểm tích lũy thấp hơn chúng tôi vậy là thua rồi. Lâm Khinh Trần giả bộ ho một tiếng cắt ngang cuộc tranh cãi vừa rồi, từ tốn nói. Bạch Hữu Linh đã đánh trúng tất cả cọc gỗ cộng thêm linh lực trừ tượng hóa thủ vật, tuy chỉ có 10 giây điểm tích lũy tạm thời vào bảng xếp hạng. Đến phần thi tiếp theo là kiểm tra lâm giới lực. Người thi đầu tiên chính là Tuyền Kỳ Hoàng thất Nam Cung Khinh Sương, chỉ thấy nàng ta dồn linh lực vào lòng bàn tay trưởng về phía trước, ánh sáng xanh lam vô cùng đẹp mắt cuồn cuộn bao lấy quả cầu. Kế tiếp là Hiên Viên Quốc Viên Nhật Sơn Trang Sầm Thanh, khác với linh lực màu xanh lam của Nam Cung Khinh Sương, linh lực của tên này lại là màu xanh lá vô cùng thuần khiết. Vẻ ngoài điển trai lại cộng thêm có chút bí ẩn này của hắn ta vô tình khiến cho các đệ tử nữ thần hồn điên đảo. Nhìn bộ dạng nghiêm túc khi thi của hắn ta, một vị cô nương không khỏi thốt lên, Sầm Thanh kìa trông đặc biệt quá, ta cực kỳ thích loại hình này. Người bên cạnh khẽ lên tiếng nhắc khéo, cẩn thận đấy, người của Hiên Viên Quốc từ trước đến nay luôn bí ẩn, rất nhiều môn phái không nhập thế. Ngay khi linh lực của Sầm Thanh được giải phóng ra ngoài, Bạch Hữu Linh vừa nhìn đã nhận ra ngay, nàng kinh ngạc thầm nghĩ, không đúng, mặc dù có ngụy trang giỏi cỡ nào nhưng ta tuyệt đối không nhìn nhầm hắn ta là. Sau khi kết thúc xong phần thi của mình, Sầm Thanh bước xuống khán đài, trong hàng nghìn người đang nhìn ngó hắn ta, chỉ duy nhất cặp mắt đỏ ngầu của nàng vừa vặn có thể thu hút hắn. Như nhận ra được điều gì đó, con ngươi Sầm Thanh có chút dao động, sau đó lại lặng thinh. Chỉ có điều Bạch Hữu Linh nàng lại không thể bình tĩnh được như vậy. Ngay khi thấy thân hình hắn phản chiếu trong con ngươi, nàng liền tiến đến túm lấy cổ áo hắn kêu lớn, này, thật là điên rồi, tại sao phải giả mạo đi vào, không biết như thế rất nguy hiểm sao, sẽ chết đấy. Hắn ta thấy nàng gọi liền nở nụ cười, hả, tìm ta có chuyện gì sao? Nàng ghé sát tai hắn thầm thì, ngươi đi theo ta. Bạch Hữu Linh dẫn hắn ta đến một nơi sâu trong rừng trúc, ở đây chẳng có bóng người qua lại, có thể bàn tay nắm lấy hắn ta có chút dùng lực. Sầm Thanh vội gạt tay ra, xoa xoa cổ tay một chút, lên tiếng bỡn cợt, thật là dọa người, túm tay ta đau như vậy. Nàng cũng không nhiều lời, trực tiếp vào thẳng vấn đề, đây không phải là nơi ngươi nên đến, ta không quản ngươi có mục đích gì, nói chung nhanh chóng quay về đi. Hắn ta vừa như không hiểu, cười tủm tỉm, rốt cuộc cô muốn nói cái gì ta nghe không lọt tai từ nào hết. Thái độ này của hắn ta càng khiến nàng phẫn nộ, nàng tiến lên túm lấy cổ áo hắn ta quát, nếu như ngươi không muốn chết thì biến về nhà lão gia của ngươi, đừng cậy bản thân có chút bản lĩnh thì dám đi khắp nơi, còn không hiểu tình hình bây giờ ra sao à. Bạch Hữu Linh nghiến răng gần từng chữ, tiểu yêu tu. Coi như đã đạt được mục đích, hắn ta liền trở mặt nắm lấy tay nàng nhếch mép, ồ, ta là tiểu yêu tu, vậy cô là gì? Không biết ngươi tu luyện bao nhiêu năm, động tiên ở đâu? Ta biết hắn không thể nhìn ra được manh mối gì, nàng đắc ý trả lời ngay, ngươi mù à, xem ra đạo hạnh vẫn chưa đủ thâm hậu, ta là người không phải yêu tu. Trong lòng lại rối bời, trên người hắn ta có một cảm giác quen thuộc đến khó hiểu, hình như đã gặp ở đâu rồi. Là đại yêu tu nhà nào thay thế thân phận của người khác huênh hoang tiến môn thử hắn ta trước? Suy nghĩ một lúc, nàng âm thầm dồn linh lực vào lòng bàn tay, nhân lúc hắn ta không để ý liền vung một chưởng về phía hắn, nào ngờ hắn lại có thể dễ dàng né tránh được, còn không quên trêu chọc nàng, không thân thiện chút nào, nhưng mà ta vẫn muốn tặng cô một món quà gặp mặt, ta đúng thật người tốt. Dứt lời hắn ta ném về phía nàng một miếng ngọc bội màu xanh lá, giữ nó đi sẽ không bị phát hiện đâu. Nhìn miếng ngọc bội hình mặt trăng trong tay nàng liền biết đó là thứ gì, trong lòng thầm mắng, tên gia hỏa này từ đầu đã cố tình giải phóng linh lực chính vì để thăm dò thân phận của ta, cuối cùng mục đích của hắn ta là gì? Cảm nhận sát khí từ nàng đang lan tỏa càng lúc càng gần hắn ta, Sầm Thanh chỉ biết đứng yên cười trừ. Đằng sau rừng trúc một dáng người quen thuộc xuất hiện, vừa đến đã muốn hỏi tội, người nào ở đây? Nhìn thấy nàng cùng một nam nhân khác thần thần bí bí lại ở chỗ vắng vẻ cô nam quả nữ, trong lòng liền có chút bất mãn. Hứa Hề Uyên lên tiếng gặng hỏi, liền muốn đánh dấu chủ quyền, tìm đồ đệ của ta có chuyện gì? Sầm Thanh thấy thân phận người trước mắt cũng không tiện đắc tội, chỉ cười cười giả điên, hu hu, ta chỉ muốn làm quen chút thôi, không cần khẩn trương. Giọng điệu bỡn cợt càng khiến hắn không vui, toàn thân liền tỏa ra nguồn linh lực lạnh đến thấu xương, rời khỏi nơi này ngay lập tức, ta không muốn nhắc lại lần thứ hai. Tên Sầm Thanh này lại muốn đi tìm chết, vô tư hỏi lại, nếu như ta nói không thì sao? Đứng giữa mùi thuốc súng quanh đây, nàng vẫn thừa biết kết cục, nếu như cả hai va chạm nên đã lên tiếng giải vây, đợi đã hắn không có làm gì ta, người đến là khách Hữu Linh đương nhiên phải tiếp đãi. Sư phụ làm vậy e không thỏa đáng rồi. Nhìn thấy nàng vì tên kia đứng ra bênh vực như vậy, hẳn là mối quan hệ cũng không phải bình thường, càng làm lòng Hứa Hề Uyên trở nên bức bối. Hắn nhíu mày nhìn chằm chằm nàng, làm cho nàng không làm sai chuyện gì cũng đột nhiên có chút chột dạ. Đây là ánh mắt gì vậy? Sầm Thanh chơi đủ rồi cười khúc khích, sau đó cũng mau chóng chuồn lẹ. Ai ia, ta vẫn còn một môn kiểm tra đi trước nhé. Sau khi nhìn thấy tên kia ẻo lả rời đi, Hứa Hề Uyên mới quay sang nàng, giọng điệu đã dịu đi phân nửa, nhắc nhở, hành tung của người này kỳ lạ, linh lực khác biệt, ngươi cần phải cẩn thận, nếu như hắn là tà tu ẩn nấp tôn sùng đạo ma quái hoặc là yêu tu. Nhắc đến hai chữ yêu tu như chạm vào nỗi đau mà nàng đã chôn giấu, Bạch Hữu Linh cau mày thầm cười trong bụng, yêu tu, ha ha ha. Hứa Hề Uyên
Sau đó nói ra một câu khiến hắn nghẹn cả cổ họng, có gì phải sợ, chẳng phải sư phụ giỏi nhất trong việc trảm yêu trừ ma sao? Hứa Hề Uyên chỉ biết im lặng, cảm nhận tim nhói lên từng hồi đau đớn, thấy hắn không thể nói tiếp, Bạch Hữu Linh cũng lười nán lại lâu, quay lưng liền muốn lập tức rời đi, chỉ để lại câu nói, sư phụ nếu đã tới rồi thì tìm một nơi thoáng mát để nghỉ ngơi, Hữu Linh vẫn còn khảo thí, xin cáo lui. Đi sâu một mình vào trong rừng trúc đầy hoang vắng, Bạch Hữu Linh nhận thức được mình đang đứng trên đỉnh vách núi cao, sâu chót vót tưởng chừng không thể nhìn thấy đáy. Nàng cho tay vào trong túi áo của mình, lấy ra miếng ngọc bội màu xanh ngọc mà ban nãy Sầm Thanh tặng làm quà gặp mặt. Nàng ngắm nghía miếng ngọc bội rồi lưỡng lự trong vài giây, cuối cùng dứt khoát quyết định ném thẳng nó xuống vực. Thứ này ném đi cũng được, giữ lại cũng chẳng để làm gì, và lại ai mà biết cái tên kia có ý đồ gì chứ. Ngay lúc này, quay trở lại cuộc thi tại khu sát hạch Lâm Giới Lục, quả cầu đang xoẹt lên những tia lửa điện trông rất dữ tợn khiến mọi người hoang mang lo sợ. Lâm Khinh Trần thấy vậy liền trấn an. Dù linh lực của quả cầu đang tăng mạnh, thậm chí có thể đạt tới cảnh giới Đăng Lâm Tôn giả 3 lần, nhưng không cần miễn cưỡng, nếu không chịu được xung kích của linh lực thì hãy dừng lại kịp thời. Nhưng đối với Bạch Hữu Linh mà nói, nàng chẳng sợ gì cả. Dù Lâm Khinh Trần nói vậy nhưng nàng biết linh lực của quả cầu này chỉ sánh ngang bằng với Lục Vũ Phi mà thôi. Nói rồi nàng dùng một bàn tay phóng thẳng linh lực của mình đến quả cầu, đạt tới kỷ lục của trưởng công chúa Nam Cung Khinh Sương. Kiên trì đến mức lôi điện phóng ra ngoài của quả cầu gần như kiệt quệ, suýt nữa thì thiêu rụi cả Phụng Tiên Hương. Mọi người xung quanh xì xào bàn tán. Các cô có thấy phế nữ Bạch gia này cũng rất lợi hại không? Cô nương bên cạnh gật gù, quả thực đúng vậy, không hề phế chút nào, mà lại còn rất xinh đẹp, không như mấy tên kiêu ngạo kia. Bản thân nàng đã từng thoái lân tiền thế xuyên tim, đời này phải chịu tẩy kinh phạt tủy đầy đau đớn mới gọi là thống khổ, bây giờ mới một chút rắc rối nhỏ thế này đã nhằm nhò gì. Lúc này, tỷ tỷ của nàng, Bạch Tô Nghiên đã tức giận đến tím người, cô ta hậm hực, ta kiểm tra linh cầu chỉ giữ được 5 hơi, đồ tiện nhân này sao cô ta có thể? Bây giờ ta phải giáo huấn ngươi một chút, để xem ngươi còn dám đứng trước đám đông phạm tiện nữa không. Nhanh như chớp, Sầm Thanh không biết từ bao giờ đã xuất hiện, lập tức bắt lấy tay cô ta trước khi cô ta định đánh nàng, khiến ả hét lên đau đớn, ai ra, đau quá, mau buông ra, tin ta đâm chết ngươi không. Ngươi, hắn cất lời đe dọa, đừng làm loạn, nếu ngươi phá hỏng chuyện tốt của ta sẽ, nói rồi hắn đưa bàn tay ra hiệu vào cổ, ý muốn nói sẽ giết ả, còn hỏi lại ả cùng tiếng cười giễu cợt. He hiểu chưa? Bạch Tô Nghiên ban nãy còn hung hãn, bây giờ đã run rẩy đầy sợ hãi đáp lại, biết rồi, cái người này trên người tràn ngập đầy mùi máu tanh, không phải đã giết người rồi đó chứ. Đâu đó vang vẳng tiếng hét lớn, kỷ lục mới đã xuất hiện rồi, Bạch Hữu Linh đã phá kỷ lục của Nam Cung Khinh Sương. Sầm Thanh thở dài ha một tiếng, Bạch Tô Nghiên đứng cạnh giật mình hỏi lại cái gì. Sầm Thanh để ý thấy một đoàn các cô nương đi ngang qua liền ra hiệu, lập tức nhân cơ hội để tố cáo. Ta vừa thấy cô nương này muốn quấy rối trật tự nơi thi, các người có phải nên đưa cô ta đi không? Nói rồi hắn chìa lòng bàn tay ra đang cầm viên bi đỏ làm chứng cứ. Hai cô nương nhìn nhau chần chừ rồi áp giải Bạch Tô Nghiên đưa ra ngoài. Sầm Thanh mỉm cười vẫy chào tạm biệt cô ta liền hét ầm lên, ta không có, là hắn vu khống ta. Bạch Hữu Linh thầm nghĩ, lúc này chỉ còn một nửa cuối cùng, thượng cổ pháp khí có lẽ không nhận ra nàng đang trọng sinh vào bên trong cơ thể đứa trẻ này đâu, linh lực được phong ấn trong cơ thể này rất đặc biệt, cần suy nghĩ thận trọng hơn, nếu không sẽ gây ra náo loạn hoặc dẫn đến họa sát thân, nếu không phải nàng vào Lăng Viêm môn e rằng đã bị các thế lực khác tìm đến giết chết từ lâu. Chẳng trách mấy tên oát kia cứ nhìn nàng chằm chằm bới lông tìm vết, xem ra các đại thế gia đã chú ý rồi, trước đây sao có thể không ngờ tới mấy điều này chứ. Nàng liền đưa tay lên gõ đầu tự nhắc nhở bản thân, Bạch Hữu Linh, ngươi đừng quên rằng bản thân phải làm gì. Bây giờ không phải là lúc lo trước ngó sau. Bỗng có một bàn tay ai đó xuất hiện từ phía sau, nàng giật mình liền quay phắt lại hỏi, ai? Một cô nương từ đâu đến, tay cầm theo rất nhiều quẻ, nhẹ nhàng hỏi han nàng, tâm tình không tốt sao, có muốn rút một quẻ không? Lại nói về thượng cổ linh khí Cửu Thiên Pháp Hoa Kiếm, nó được đồn là linh võ của một chân nhân hóa thần, sau cái chết bí ẩn của chân nhân, Pháp Hoa Kiếm ẩn thế, cuối cùng được tìm thấy ở sau núi Lăng Viêm môn, từ đó không còn là linh võ nữa, bởi vì nó vẫn có thể cộng hưởng sức mạnh tinh thần của các tu sĩ, thế nên mới được sử dụng cho khảo thí tinh thần lực. Bạch Hữu Linh giơ lòng bàn tay về phía nó tính thi triển linh lực, chỉ là mọi người đang tụ tập đông vui náo nhiệt xung quanh chăm chú xem, bị nhìn chằm chằm thế này khiến nàng cảm thấy thật khó chịu. Nàng thở dài một hơi để nhịn cục tức vào trong rồi dứt khoát cầm nó lên, khiến toàn thân thanh kiếm xoẹt lên những tia lửa vàng. Cả đám người liền nhôn nhao trầm trồ đầy thán phục, đây rốt cuộc là linh lực gì vậy? Lâm Khinh Trần liền đáp lại, đây là thượng cổ thần thú. Một con rồng vàng xuất hiện từ cơ thể nàng, Phong Cửu U liền thốt lên kinh ngạc, rồng vàng vảy kim, lẽ nào là ứng long, nhưng lại không có cánh. Sầm Thanh đưa tay lên miệng ngạc nhiên, thật sự không phải yêu tu không giống, có lẽ không phải là nàng ấy, hóa ra không phải người hắn tìm kiếm. Trở về một canh giờ trước chỗ cô bé gieo quẻ ban nãy kia, Bạch Hữu Linh không chần chừ đáp, vậy rút một quẻ xem. Nói rồi nàng cầm lên sóc lách cách, rồi rơi cạch xuống đất 2 quẻ. Cô bé gieo quẻ thốt lên, oa trà, nếu rơi xuống 2 cái thì có nghĩa hai chuyện đang muốn hỏi trong lòng không giống nhau. Trên tay nàng lúc này đang cầm một quẻ 20, một quẻ 28. Cô bé gieo quẻ liền suy ngẫm, rõ ràng là xua tan chuyện xưa chuyện mới sẽ như ý, suôn sẻ. Êm đẹp thế nào lại có cả mây giăng ký nguyệt, gặp chuyện trở ngại không biết xử trí như thế nào, không được, ta phải đi hỏi Văn Đức xem thế nào. Quay lại ban nãy,
Tiếng truyền báo tới lời chúc mừng, Bạch Hữu Linh đứng đầu bảng tinh thần lực. Tổng thành tích 3 môn xếp vào vị trí thiên tự, thành tích của mọi người sẽ được công bố tại bảng cáo thị của học đường sau. Nàng thầm nghĩ, mây răng kín nguyệt thì có làm sao? Gạt đi đám mây mù ta có thể thấy vầng trăng sáng. Bấy giờ, tại điện trưởng lão, Bạch Tô Nghiên quỳ sụp xuống đất, run rẩy cất lời, tạ ơn trưởng lão đã cứu Nghiên Nhi. Lý Yên Nhiên cười khẩy giễu cợt, hừ, đồ ngu xuẩn, nếu như không có Lục trưởng lão ngăn đám đệ tử đó giữa đường thì ngươi đã sớm bị đuổi về Bạch gia, trở thành trò cười của Thường An quốc rồi. Bạch Tô Nghiên bối rối, Nghiên Nhi không biết làm thế nào, nguyện làm trâu làm ngựa cho Ngũ trưởng lão. Lý Yên Nhiên chỉ trực chờ cơ hội mà hỏi ngay, ngươi là tỷ tỷ của Bạch Hữu Linh có lẽ hiểu rất rõ về cô ta đúng không? Ngay lúc này tại bảng cáo thị của Lăng Viêm học đường, Bạch Hữu Linh nhìn bảng cáo thị, theo như trên bảng ghi thì sắp tới cô sẽ thi đấu với Nam Cung Khinh Sương. Văn Đức đại sư bỗng xuất hiện từ phía sau, A Di Đà Phật. Bạch thí chủ, ta lại gặp nhau rồi. Bạch Hữu Linh liền cảm ơn linh quẻ của đại sư, quả nhiên rất linh nghiệm. Phong Cửu Anh thấy vậy đầy ghen tức nói với Phong Cửu U, tỷ tỷ nhìn Bạch Hữu Linh đó đi, làm sao có thể đói quá vơ quảng như thế, ngay cả một tiểu hòa thượng cũng câu tam đáp tứ. Phong Cửu U liền tức giận, ai mà biết, có thể là thiên phú trời cho, nếu không cô ta sẽ không thu hút sự chú ý của mọi người nhanh đến vậy. Lấy đi những gì đáng lẽ thuộc về chúng ta. Cửu Anh ghé sát vào tai cô ta thì thầm, tỷ tỷ xem ai tới kìa, hắn ta là vị hôn phu của Bạch gia. À không, là vị hôn phu của Bạch Tô Nghiên. Ngày trước Bạch Hữu Linh kia vì muốn trèo cao mà tìm mọi cách câu dẫn bằng được, bây giờ cô ta có chút linh lực thì ngoảnh mặt không quen biết. Mấy ngày trước còn đánh người ta đến gãy xương, linh đan thần dược gì cũng khó đảm bảo nổi. Cửu U tấm tắc, lần này có kịch hay để xem rồi. Bỗng từ đâu vị biểu ca đoan dực của nàng xuất hiện với vẻ mặt đen như vừa bị ai đánh, đến cả Bạch Hữu Linh cũng quên mất vị gia hỏa này. Cô nghĩ đúng là âm hồn bất tán mà. Vừa nhìn thấy Hữu Linh, tên đoan dực quay ngoắt 360 độ mỉm cười nói chuyện với nàng, chúc mừng biểu muội lấy được vị trí đầu bảng. Biểu ca đúng là vẫn cần phải học hỏi ở muội nhiều, không biết vị trí cùng bàn với muội có thể để cho ta không? Vừa dứt lời Bạch Hữu Linh liền thẳng thừng từ chối, thật xin lỗi, đương nhiên là không thể. Biểu ca có phải là đã quên bản thân có một vị hôn thê đúng không? Tô Nghiên tỷ tỷ đối với ca một mực chân thành, mà biểu ca nhiều lần tiếp cận nàng như thế, nếu để tỷ tỷ biết sẽ hiểu lầm nàng mất. Hồi đó nàng không dùng được linh lực đã bị biểu tỷ nhốt vào phòng chứa củi, trong cơn tức giận và dùng linh võ đánh nàng, với cả nàng cũng không nhận nổi ý tốt của vị biểu ca thân yêu này đâu. Nghe thế tên đoan dực chỉ biết cười trừ, mặc dù tức muốn xì khói cũng không làm gì được ngoài việc thầm mắng Hữu Linh. Nữ nhân này làm cậu khó xử nơi đông người. Bạch Hữu Linh vui vẻ khi nhìn thấy phản ứng này của đoan dực. Cô lại gần thì thầm vào tai, cố ý đổ thêm dầu vào lửa và cũng là cảnh cáo, xem ra vết thương của biểu ca chưa lành. Ngược lại nỗi đau đã quên sạch sẽ rồi, chắc là phải bỏ nốt cánh tay còn lại đi nhỉ. Khiến cho tên này thẹn quá hóa giận lao vào định đánh cô, nhưng Hữu Linh rất nhanh né được đòn vừa rồi. Cô nhẹ nhàng đặt tay lên bắt mạch cho đoan dực thì phát hiện một chuyện, thảo nào biểu ca lại dễ tức giận như vậy, hóa ra là do bị nuy chứng hay còn gọi là bệnh trĩ. Hữu Linh trêu chọc nói tiếp, dạo gần đây nàng có luyện chế được không ít thuốc tốt hay, để nàng đưa cho biểu ca dùng xem nhé. Làm tên này ngại gần chết vẫn cố cãi, ngươi nói láo, mà đâu biết rằng nàng đã tặng một bất ngờ lớn đằng sau lưng. Mọi người xung quanh nhìn thấy cảnh này cũng bất ngờ che mắt chạy đi. Đoan dực vội dùng tay che đi quát lớn, độc phụ kia, ngươi đã làm cái quỷ gì vậy, ta không mắc bệnh đó. Rồi nhìn về phía đám người kia mắng tiếp, con lừa hói đằng kia còn đơ người ra làm gì, các ngươi không phải nên vì dân trừ hại sao? Loại yêu quái này còn không nhanh thu phục. Nhưng chưa kịp mắng xong thì Văn Đức đi đến xen ngang, thí chủ, sư phụ của bần tăng từng nói nhân duyên thiện thế, vậy nên kết thêm nhiều mối thiện duyên hơn. Đằng sau Tiểu Thu làm mặt quỷ trêu chọc, thấy không làm được gì nữa, đoan dực chỉ đành ấm ức chạy mất dép, vừa chạy vừa la lên, các ngươi chờ đó cho ta. Từ xa Phong Cửu U cùng Phong Cửu Anh nhìn thấy cũng tỏ vẻ khinh bỉ, đây là kịch hay mà muội nói sao, đúng là một tên phế vật ăn hại. Cứ thế Lăng Viêm học đường diễn ra. Bạch Hữu Linh lúc này ở trong giảng đàm thuật lý chìm trong giấc mộng, dù sao cô cũng đã học hết ở kiếp trước rồi. Bạch Hữu Linh nghĩ, dựa vào tàng thư của học đường cô đã thử tìm hết các ghi chép về loại tương tự với linh lực của thân thể này nhưng đều thất bại. Việc trì trệ linh lực rất ít khi xảy ra, chỉ là vấn đề duy nhất mà Hứa Hề Uyên nói, nếu đến lúc 18 tuổi cô không kiểm soát được sẽ dẫn tới cơ thể nổ tung mà thôi. Bạch Hữu Linh cũng không biết sao Hứa Hề Uyên có thể biết chuyện này, nhưng cứ xem như là một phương hướng tìm kiếm mới. Vậy đợi đến khi đại hội kết thúc cô sẽ rời Lăng Viêm môn tu luyện, sau đó giết Hứa Hề Uyên. Ở một bên khác tại Thần Thông Diễn Vũ, Lục Vũ Phi đứng trên cao chỉ tay ra lệnh cho Bạch Hữu Linh, ta cần người lên hỗ trợ làm mẫu. Lâm Khinh Ngôn ngỡ ngàng định ngăn lại thì Hữu Linh vỗ vai nói, không sao. Lúc này Lục Vũ Phi không dám lộn xộn gì đâu, rồi cứ thế cô đi lên phía bục đài. Nhưng Lục Vũ Phi vốn không có ý định tha mạng cho Hữu Linh. Quá đáng hơn, Lục Vũ Phi lấy lý do làm mẫu bắt cô không được dùng linh lực chống cự hay đánh trả, chỉ có thể chạy trốn. Lục Vũ Phi với ánh mắt hận không thể cho Hữu Linh một bài học nói tiếp, khi gặp công kích nếu vô thức phản kháng lại rất bình thường, bổn trưởng lão sẽ không trách cứ. Vừa nói vừa giả bộ đưa cho Hữu Linh viên đan dược. Không cần lo lắng, viên đan này không chỉ tạm thời phong ấn linh lực mà còn bảo vệ linh khí, tác dụng chữa lành vết thương thần tốc, sẽ không làm hại gì đâu. Nhưng làm gì có chuyện dễ như thế. Ai nấy nghe xong cũng đều thấy lo lắng cho Bạch Hữu Linh. Thấy cô không làm theo mệnh lệnh, Lục Vũ Phi tức giận ra lệnh, mau ăn đi, đừng làm trì hoãn bài giảng. Nhưng Bạch Hữu Linh không cần, trực tiếp dùng tay bóp nát viên đan. Nói xong Lục Vũ Phi liền ra chiêu thức, vậy thì đừng trách bổn trưởng lão không thủ hạ lưu tình.
Hai người bọn họ làm mẫu cho Lăng Viêm môn đương nhiên không thể lừa gạt mọi người, nếu Bạch Hựu Linh phạm sai lầm cô sẽ trừng phạt nàng. Lục Vũ Phi lôi ra linh võ của mình nghĩ, cô đã biết điểm yếu của Bạch Hựu Linh, lần này cô quyết phải đánh chết Bạch Hựu Linh hoặc khiến nàng bị tàn phế. Nhưng dù đánh kiểu gì thì Bạch Hựu Linh vẫn chẳng có thương tích gì cả, khiến Lục Vũ Phi tức muốn chết vì kế hoạch đổ sông đổ biển. Bạch Hựu Linh vui vẻ đáp lại làm gì có chuyện nàng sẽ đồng ý lời của Lục trưởng lão. Nếu nàng đã không ăn đương nhiên sẽ không đồng ý với rồi, khiến cho Lục Vũ Phi tức giận hét tên của Bạch Hựu Linh. Tiếp đó dùng cây quạt đánh trả, nhưng chưa kịp đánh đã không thấy bóng dáng của Bạch Hựu Linh đâu cả. Lục Vũ Phi không tin vào mắt mình, biến mất rồi không thể nào. Bỗng thoát cái cô đã đi đến trước mặt Lục Vũ Phi cướp lấy cây quạt nói, linh võ này của cô rất hữu dụng nên nàng muốn thử một chút. Vừa nói xong Bạch Hựu Linh nhẹ nhàng quạt vài phát. Lục Vũ Phi thấy thế liền hét lên hỏi, ngươi đã sử dụng yêu thuật gì? Bạch Hựu Linh bình tĩnh sử dụng linh võ đáp lại, liên quan gì tới cô, rồi phẩy phẩy vài cái khiến Lục Vũ Phi bay vòng vòng ra cả trăm mét. Tất cả mọi người chứng kiến cũng bất ngờ theo, không thể nào Lục trưởng lão người đạt cảnh giới Đăng Lâm tôn giả 2 lần lại bị một người từng bị coi là phế vật đánh bại như vậy. Không ai có thể tin được Bạch Hựu Linh dùng chính linh võ của Ngũ trưởng lão đánh bại Ngũ trưởng lão, có người còn suy đoán, có lẽ nào thực lực của Bạch Hựu Linh cũng có Đăng Lâm cảnh vượt xa cả Lục Vũ Phi. Văn Đức, Tiểu Thu cùng Lâm Khinh Ngôn thấy thế cũng ngưỡng mộ, hóa ra Hựu Linh lại mạnh đến như vậy, nhưng Sầm Thanh bên cạnh vẻ mặt có chút khác thường không biết đang nghĩ gì. Bạch Hựu Linh bên này sau khi tiễn biệt Lục Vũ Phi đi bỗng cảm thấy có chút chóng váng nên ngất lịm đi, bỗng một không gian mở ra, cô đã gặp lại sư tôn ở kiếp trước. Sư tôn nói với cô, vi sư hóa cảnh đăng tiên 10 năm đối với tu đạo này cũng có chút kiến giải. Người nhìn thấy tu vi của Bạch Hựu Linh mặc dù có tiến bộ không ít nhưng hình như cô có nghi hoặc trong quá trình tu luyện. Bạch Hựu Linh nghe vậy liền đáp lại, sư tôn Hựu Linh chỉ thử tu đạo từ tâm, duy nhất có một điều không thể lý giải. Cô thắc mắc, tại sao yêu tu không thể hành tẩu nhân gian như người khác? Hà cớ gì phải trùng lên đầu mang ác danh? Nghe vậy vị sư tôn thần bí chỉ nhắc nhở Hựu Linh, chớ vì lòng người dao động, chỉ khi có sức mạnh trong tay thì ở đâu trong Cửu Châu đại lục này cô mới được tự do. Rồi cứ thế tan biến mặc cho Hựu Linh níu kéo có muôn vàn điều muốn hỏi. Không gian thay đổi bỗng chốc, tất cả đều trở lên một màu u tối, khắp nơi đều có tiếng quát mắng, Bạch Hựu Linh mau đi chết đi, cô không đáng được sống, yêu tu không phải thứ tốt đẹp gì. Bạch Hựu Linh càng nghe càng thấy tức, cô hét lên, cô muốn bọn họ im lặng ngay. Bỗng từ đâu có tiếng gọi tên cô, Hựu Linh mở mắt ra, nhìn thì thấy Văn Đức cùng Tiểu Thu đang ăn bánh đứng trước mặt. Văn Đức giải thích, Bạch thí chủ, thân thể của cô không có gì đáng ngại, chỉ là do Hựu Linh ép buộc sử dụng linh võ của người khác dẫn tới việc tiêu hao một lượng lớn linh lực trong cơ thể nên không cần lo lắng quá. Tiểu Thu ăn xong liền nói, bọn họ vừa đổi ca cho huynh đệ Lâm gia và muốn kể cho Bạch Hựu Linh nghe về quả dưa lớn. Lục Vũ Phi kia vì lạm quyền thân phận trưởng lão mà làm trái luật lệ của đệ tử, nên cô ta bị tước tư cách giảng sư ở Lăng Viêm học đường, còn đám đồ đệ thì bị ném xuống sơn cốc tự kiểm điểm. Ngoài ra trưởng môn còn tuyên bố với toàn môn phái rằng Bạch Hựu Linh chính là đệ tử thân truyền duy nhất. Bạch Hựu Linh nghe xong mà giật cả mình, phun ngụm nước đang uống nghĩ, Hứa Hề Uyên ngươi làm như vậy sẽ khiến nàng tiếp nhận tình cảm sao, thật nực cười. Văn Đức bấy giờ mới nhớ ra còn một chuyện nữa chưa nói với Hựu Linh, Bạch thí chủ cô nên cẩn thận với mấy biệt phái của đám đệ tử mới. Bạch Hựu Linh thắc mắc, tại sao thì Văn Đức nói tiếp, mấy tháng trước quan sát thiên tượng sư phụ Bần tăng đã tiên đoán cầu vồng trắng xuyên qua ban ngày rồng bay khắp trời, đại họa sắp ập đến, mà đại hội khai sơn sắp tới của Lăng Viêm môn lần này sẽ có rất nhiều cao môn bí ẩn không nhập thế phái đệ tử tới đây. Cậu chắc chắn rằng mục tiêu của bọn họ là lai giả của di tượng? Bạch Hựu Linh bình tĩnh đứng dậy khoác tay hỏi, vậy mục tiêu của đại sư cũng là nàng sao? Văn Đức xoa xoa đầu ngại ngùng, he cũng gần như vậy, ý của Bần tăng là tổ đội khai sơn đại hội có thể cho bọn họ tham gia không? Nàng nghe thế chỉ cười cười chỉ về phía Tiểu Thu, có bao gồm cả đứa nhỏ này không? Đang nói thì Phương Nhã Tích đi vào, trên tay cầm một phong thư. Hựu Linh có thư nặc danh gửi cho cô này, mở ra đọc thì người này muốn gặp cô ở sau núi sau giờ tuất. Đúng giờ hẹn, Bạch Hựu Linh đi đến Mai Đình đợi người nặc danh, bỗng một giọng nói cất lên, ngươi tới rồi. Thì ra đó là trưởng công chúa Tuyền Cơ quốc Nam Cung Khinh Sương. Bạch Hựu Linh sớm đã biết người đó chính là Nam Cung Khinh Sương. Trưởng công chúa cũng vui vẻ hỏi, có vẻ như Bạch Hựu Linh sớm đã đoán được nàng là ai, xem ra không có chút ngạc nhiên nào. Bạch Hựu Linh tay cầm một cành hoa mai đỏ lên giải thích, loại hoa mai này không giống với hoa mai của Thường An quốc. Cành cây không bị sắc xơ, hoa mai không bị héo tàn, mặc dù chưa từng nghe đến phía Bắc Tuyền Kỳ nhưng đã từng nghe đến mỹ xanh của Hồng Xương Tuyền Hiện quốc. Mà người vun trồng lên loài hoa mai này chỉ có trưởng công chúa Nam Cung Khinh Sương thôi. Trưởng công chúa khen ngợi cho sự thông minh của Hựu Linh, hỏi nàng, ngươi thông minh như vậy chắc cũng biết bổn cung là trưởng tỷ của Khinh Trần và Khinh Ngôn đúng không? Bạch Hựu Linh nhận lấy chén trà đáp lại, cảm ơn, đúng vậy, không chỉ suy đoán từ cái tên mà ngay cả tính gia hỏa của Lâm Khinh Ngôn cũng quá rõ ràng. Trưởng công chúa kể lại, năm đó nội chính hỗn loạn, trùng hợp thay bệ hạ và Lăng Viêm môn có quan hệ qua lại, khi còn bé hai đệ đệ nàng đã được gửi tới đây và đổi thành họ Lâm thế, nhưng khi thấy cuộc ổn định bọn họ lại không chịu về nhà, nàng có thể hiểu nhưng cũng muốn bù đắp cho hai người. Trưởng công chúa nói tiếp, cô đến làm mai vậy? Khinh Trần trầm ổn, Khinh Ngôn hoạt bát, không biết Hựu Linh thích ai nào, có ý định kết thành đạo lữ không? Nghe vậy Bạch Hựu Linh lập tức phun ra ngụm nước từ chối, công chúa hiểu nhầm rồi, bọn họ chỉ là bạn, huống hồ cô ta quyết định đời này sẽ không cùng bất kỳ ai kết thành đạo lữ. Trưởng công chúa thấy vậy cũng không níu kéo, chỉ tiếc cho hai đệ đệ của mình. Cô thấy hai đệ đệ đối xử rất tốt với Bạch Hựu Linh, nhưng nếu cô ấy đã nói như vậy thì nàng cũng không miễn cưỡng.
Hựu Linh cảm tạ trưởng công chúa người nghĩ nhiều quá rồi. Trưởng công chúa nói tiếp, thật ra hôm nay gọi cô tới đây không phải chỉ để hàn huyên nói chuyện, mà còn chuyện quan trọng hơn đó chính là để cảm ơn. Rồi cô cất tiếng gọi, mau ra đây đi. Từ phía sau bỗng có một người lạ mặt đi ra, cúi đầu hai tay chắp lại nói, tạ ơn cứu mạng của Bạch Hựu Linh. Cô rất nhanh nhận ra đó là người lúc trước cô từng cứu. Người lạ mặt bấy giờ ngẩng đầu lên, A Chỉ đa tạ ân nhân ra tay tương trợ. Trưởng công chúa giải thích, đây là tiểu xà yêu cô đang nuôi, rất không hiểu chuyện lại còn ham chơi, căn bản không biết con người và yêu tu có gì khác biệt. Sau khi đến Thường An Quốc lại lén lút ra ngoài chơi một mình rồi bị một con người tu vi cao hơn bắt được. Cũng may là gặp được Bạch Hựu Linh, nếu không xem chừng đến bây giờ da rắn cũng chẳng còn. Bạch Hựu Linh đã cứu A Chỉ, nàng càng rõ bọn họ là người có chung lý tưởng tương đồng, vậy nên lập tức A Chỉ quỳ xuống nhìn Bạch Hựu Linh, cầu xin ân nhân thu nhận ta, có thể làm ám vệ bảo hộ người, cũng có thể đi chơi với người, giặt giũ nấu cơm, cậu đều biết hết, làm hạ nhân cũng có thể. Hựu Linh dùng tay gãi mặt muốn từ chối, không cần phải như vậy đâu. Rồi cô nhìn sang phía trưởng công chúa, đứa trẻ này cô muốn quản sao? Nhưng Nam Cung Khinh Sương không quan tâm, người không cần để ý đến ta, là A Chỉ tự tranh thủ đấy. Nếu cậu ấy đã muốn báo ơn vậy hãy xem như cuộc khảo nghiệm yêu tu đi. Nhìn cậu ấy lười biếng như vậy thôi, nhưng khi tu thành nhân thân tiềm lực rất lớn đấy. Bạch Hựu Linh nói, cô không có ý đó. Bất ngờ trưởng công chúa nắm tay cô nói, A Chỉ đeo vòng linh thạch cô làm ra sẽ không ai phát hiện ra đó là yêu tu, mà chỉ khi cô gọi cậu ấy mới xuất hiện thôi. Cộng thêm vẻ ngoài đáng yêu nên cuối cùng Bạch Hựu Linh cũng phải chấp nhận. Cô xoa đầu A Chỉ hỏi, nếu cô đã là ân nhân của cậu, vậy cậu có thể giúp cô thực hiện một tâm nguyện không? Cô muốn cậu chăm chỉ tu luyện trở thành dáng vẻ mà lúc trước cô đã cứu, giúp đỡ những đứa trẻ cận tồn ngoài kia. Cuối cùng để yêu tu không phải trốn chạy nữa, có làm được không? A Chỉ nhìn dáng vẻ của chủ nhân lập tức đồng ý. Có thể nói xong Bạch Hựu Linh xin ra về trước. Ngày mai là ngày rút quẻ sư môn, mong là tất cả mọi người đều hoàn thành nhiệm vụ. Tạm biệt Khai Sơn đại hội. Nam Cung Khinh Sương nhìn bóng dáng của nàng đi xa cất giọng hỏi, A Chỉ ngươi nói xem có phải cô ấy rất tuyệt vời không? Thân thể nhỏ bé nhưng lại mang một ý chí và năng lực to lớn đến như vậy, rất chân thành lại có chút thần bí, điều đó đã khiến cô cảm thấy dường như cô đã từng thấy bóng dáng người này ở đâu rồi. Và ngày gì đấy thì cũng phải đến ngày rút quẻ. Bạch Hựu Linh rút phải quẻ màu đen, trưởng lão liền thông báo đó là nhiệm vụ chôn vùi xương cốt trấn áp Tôn Sùng, rồi đưa giấy bảo nàng mau ký giấy cáo trạng sinh tử. Nói đến Mai Cốt trấn, trước kia là một thành trấn bình thường nằm ở biên giới của Thường An Quốc, bách tính tự cung tự cấp sống qua ngày. Nhưng kỳ lạ thay, không biết từ bao giờ trong trấn thường có cư dân mất tích cùng các hiện tượng kỳ lạ, y như rằng vài ngày sau thi thể bị treo ngược trước cửa nhà. Trưởng môn Lăng Viêm môn cùng các đại trưởng lão trước đây đã từng nhiều lần trừ Sùng, tuy nhiên Sùng lớn nhất của Mai Quốc trấn là Linh phu nhân, một kẻ âm mưu giàu hoạt, khó tìm được tung tích, chỉ xuất hiện trước mặt những tu sĩ có tu vi kém hơn mình, và không ít người tản ra muốn hành hiệp trượng nghĩa, nhưng cuối cùng đều phải bỏ mạng. Dân gian lưu truyền gọi đó là trấn ăn thịt người. Bạch Tô Nghiên nhìn thấy Hựu Linh rơi vào tình cảnh như vậy, niềm vui vẻ nghĩ, tiện nhân ngươi cũng có ngày hôm nay, chỉ sợ lần này Bạch Hựu Linh sẽ khó mà toàn mạng trở về. Lâm Khinh Ngôn đi đến thì thầm vào tay Hựu Linh, cậu nghe nói sức mạnh của Sùng cũng không kém cạnh gì tôn giả của Đăng Lâm cảnh, mặc dù cậu biết sức mạnh của nàng mạnh xấp xỉ Sùng, nhưng để an toàn mà nói vẫn nên kết giao với những người đồng hành trong nhóm và đừng để bị ngất xỉu nữa. Ai ngờ Tiểu Thu cùng Bạch Tô Nghiên cũng bốc phải quẻ màu đen. Tiểu Thu thì vui mừng lao đến, Linh Linh ta cùng với cô trong một nhóm đấy, ta nhất định sẽ bảo vệ cho cô. Còn Bạch Tô Nghiên lại khác hét lớn, cái gì? Khiến hai người Bạch Hựu Linh cùng Lâm Khinh Ngôn nhìn thấy cảnh này mà cảm thấy lành ít mà giữ nhiều. Bạch Tô Nghiên nhìn mà hoảng sợ, tuyệt đối không được, cô nhất định phải tìm cách rút khỏi. Cô không muốn chung nhóm với Bạch Hựu Linh, cô không rút quẻ cáo trạng tử nhất định nàng ấy sẽ tìm cách hại chết cô. Những người khác vẫn đang bàn tán, xem ra cả ba người này đều xui xẻo rồi. Bỗng từ đâu Trịnh Ẩn xuất hiện cướp lấy quẻ của Bạch Tô Nghiên, tuyên bố cậu sẽ đi Mai Cốt trấn. Hựu Linh lên tiếng, cậu ấy là đệ tử nội môn à? Tại sao cô không có chút ấn tượng gì vậy? Trịnh Ẩn đi tới trước mặt Bạch Hựu Linh giới thiệu tên. Bạch Hựu Linh nhìn Trịnh Ẩn suy nghĩ, đứa nhỏ này tên là Trịnh Ẩn, tuổi tác không lớn nhưng trong mắt cất giữ không ít chuyện, cố ý chế giấu đi năng lực trong nội môn. Nhưng tại sao lại phải làm vậy, và quan trọng nhất là tại sao lại đi đổi quẻ? Nhưng thôi, chuyện này để sau. Bạch Hựu Linh cũng giới thiệu bản thân và những người cùng nhóm. Ta là Bạch Hựu Linh, đây là Tiểu Thu, lần này chúng ta phải hoàn thành nhiệm vụ, hy vọng hợp tác vui vẻ, trừ Sùng thuận an. Quay trở lại vào đêm hôm trước khi diễn ra ngày rút quẻ, Hứa Hề Uyên ngồi kiểm tra sổ sách, bên cạnh là bạn tốt của nam chính. Thần Quang đạo quân tiến sát lại trêu chọc, ta nói ngươi nhé, có thể đừng suốt ngày trưng ra cái bản mặt mẹ kế được không? Mỗi ngày đều phải lao tâm vào bao nhiêu việc, không biết tinh lực của ngươi từ đâu ra nữa. Cậu cố tình nhắc đến người được gọi là sư phụ của Hứa Hề Uyên kiếp trước. Ta nói rồi, không thể nào tìm được sư phụ tốt kia của ngươi đâu. Hơn nữa khi ấy ngươi bất đắc dĩ trong lúc nguy cấp nghĩ ra hạ sách để cứu vãn, không muốn nàng ta. Hứa Hề Uyên càng nghe càng thấy tức, đủ rồi, cậu nhất định phải tìm ra được nàng ấy. Nếu ngươi thật lòng muốn giúp đỡ vậy thì tiếp tục tìm cùng ta đi cho đến khi tìm được nàng ấy. Nghe đến đây Thần Quang đạo quân thấy hơi sợ sợ, cái này đạo hữu tốt à, ngươi nhất định không nỡ để ta bị trời trách sét đánh đâu. Ta không thể giống như cậu mất nửa cái mạng được rồi, mau chóng chuồn lẹ. Được rồi, đừng quên ngày mai phải đi trừ Sùng, không thể để xảy ra sự cố, giải quyết nhanh, còn chăm sóc đồ đệ nhỏ của ngươi đi. Trừ Sùng thuận an. Một lúc xong Tiểu Thu đi vào, Hứa Hề Uyên lập tức truyền linh lực vào một viên tinh thạch đưa cho Tiểu Thu ăn để giữ nhân hình.
Hứa Hề Uyên hỏi cô có bị phát giác điều bất thường hay không thì Tiểu Thu đáp lại không có. Có đồ ăn là được rồi, trưởng môn yên tâm, cô hứa sẽ bảo vệ Linh Linh thật tốt. Nghe được câu nói ấy, Hứa Hề Uyên mặt mày sầm lại, bởi câu nói ấy Tiểu Thu cũng đã từng nói ở kiếp trước. Tại Mai Cốt trấn, khung cảnh hoang tàn u ám, nhóm người Bạch Hựu Linh đang tiến vào. Hựu Linh nhìn ngó xung quanh rồi thốt lên: cả trấn không có người nào sao? Nhưng ghi chép nói đây không phải là một thị trấn chết mà. Cô nhớ lại kiếp trước, cô chưa từng nghe qua sự tích của Mai Cốt trấn. Ngắn ngủi hơn 10 năm, tin đồn về thị trấn đã truyền đi xa khắp nơi. Tà Sùng cứ vậy hình thành trong thời gian đó. Chẳng phải là đại gian đại ác thì là căm hận ngút trời. Thế nhưng Mai Cốt trấn như vậy không biết nguyên do từ đâu. Trở lại thực tại, Bạch Hựu Linh liền nói với hai người kia: mọi người nhường đường chút. Cô liền thi triển pháp lực, ánh sáng màu vàng trong tay cô lan tỏa ra. Bạch Hựu Linh tròn mắt ngạc nhiên. Khi làn khói đen u ám bị đánh bay đi thì xuất hiện trước mắt cô là những người ở trong trấn. Cơ thể họ gầy guộc như một cái xác không hồn, xung quanh họ tản ra khí chất màu đen quỷ dị. Tiểu Thu nhìn thấy thì ngạc nhiên hỏi: Linh Linh, tông miếu này hình như có chút kỳ quái. Bất ngờ một bàn tay nhỏ bé nắm lấy tay áo cửa Bạch Hựu Linh khiến cho cô sững người. Nhóm người Bạch Hựu Linh nhìn vào tông miếu hoang sơ trước mắt, nàng nhìn lên cánh cửa suy nghĩ, thật kỳ lạ, tông miếu này không có tà khí, mấy lão nhân này cũng không bị tà khí xâm nhập, giống như chỗ tránh nạn duy nhất trong trấn Tà Sùng không thể tiến vào. Nàng liền nhìn sang Tiểu Thu, nhớ đến lời cô ấy nói, nàng liền nói với bà lão đang đi phía trước: bà lão, chúng ta đi ngang đây, liệu có thể ở nhờ một đêm không? Bà lão ấy nghe vậy thì ngập ngừng, lời nói đầy hàm ý kỳ lạ: lại có người à? Mà thôi, các ngươi vào đi. Bạch Hựu Linh nghe vậy thì tiện thể định hỏi bà ấy điều gì đó, thế nhưng bà lão đã cắt ngang và nói: hãy nhớ sau khi trời tối không được bước ra khỏi đây nửa bước. Sau đó bỗng nhiên bà ấy quỳ sụp xuống dập đầu liên tục: Bồ Tát phù hộ, Bồ Tát phù hộ. Bạch Hựu Linh thấy vậy thì sững sờ im lặng không nói, sau đó cùng hai người còn lại đi vào trong miếu. Sau đó trời dần chuyển về đêm, trăng đã lên cao. Lúc này mọi người đang ngủ say thì đột nhiên Tiểu Thu lay vai nàng nói: Linh Linh, ta đói quá. Nàng nghe vậy thì thở dài như đã đoán trước được kết quả này. Bạch Hựu Linh liền lấy ra một chiếc bánh bao từ trong túi đưa cho Tiểu Thu và lên tiếng nói: cho cô. Cô ấy thấy vậy thì cho em mượn lại. Mình hỏi: cô thì sao? Bạch Hựu Linh nghe vậy thì đứng dậy nói: tôi không sao, cô cứ ăn đi. Lúc này nàng đã hoàn toàn tỉnh táo nói tiếp: sau khi ăn xong chúng ta sẽ xuất phát. Lúc này bỗng nhiên bên ngoài cửa xuất hiện một bóng đen chạy vụt qua. Bạch Hựu Linh thầm nghĩ: tới rồi. Thế là nàng liền chạy ra bên ngoài, vừa gọi những người phía sau: đi theo tôi. Thế nhưng ngay sau đó bọn họ đuổi theo một đoạn thì đã không thấy ai nữa. Nàng liền quay lại nói với hai người: Tà Sùng là không dám lại gần tông miếu, chúng ta đi xa nơi này một chút, dù sao mục đích của chúng cũng là kéo chúng ta ra ngoài, bắt lấy chúng xem có thu được manh mối gì không. Sau đó bọn họ liền đi ra xa nhiều một chút. Những bóng đen có đôi mắt đỏ đang dần xuất hiện bao vây lấy họ. Trịnh Ẩn liền lo lắng lên tiếng: là phong ấn trận, bọn chúng muốn phong ấn chúng ta. Lúc này có những bàn tay trắng bệch với những móng tay đỏ lòm dần vươn về phía bọn họ. Bạch Hựu Linh thấy vậy thì lập tức khởi động linh lực khiến cho những tà sùng đó nổ tung. Sau khi khói bụi tan dần đi thì Trịnh Ẩn mới thấy được những cái xác đang nằm trên đất là những nữ nhân. Bạch Hựu Linh ngồi xuống nhìn những cái xác thầm đánh giá, y phục màu xanh lá, còn có phù văn, khớp xương phát trướng. Nàng dường như đã nhận ra được vấn đề mấu chốt, tà sùng của Mai Cốt trấn có lẽ đều do mấy nữ tử này hóa thành. Vẻ mặt nàng trở nên nghiêm trọng. Ta nghĩ chúng ta nên quay lại thị trấn tra xét thật kỹ. Ngay lúc này bỗng nhiên Tiểu Thu lên tiếng, trên tay cầm một vật gì đó. Linh Linh, cái chuông này với của ta hình như là manh mối. Bạch Hựu Linh thấy vậy thì lập tức hoảng hốt, vươn tay ra bảo cô ấy đừng lắc nó. Thế nhưng Tiểu Thu lại không kìm được theo bản năng lắc lắc chiếc chuông. Ngay sau đó đám tà sùng lập tức như thủy triều bắt đầu dồn về phía chỗ bọn họ, trương khí xung quanh dày đặc dần lên. Lúc này sắc mặt ai cũng trở nên nghiêm trọng. Bạch Hựu Linh thầm nghĩ, tất cả tà sùng trong trận này đều qua đây rồi. Ngay khi Trịnh Ẩn rút kiếm định tiến lên đánh thì Bạch Hựu Linh liền kéo Tiểu Thu chạy vào trong miếu. Nàng bảo với hai người quay về tông miếu trước, mặc kệ bọn chúng, Linh phu nhân không có ở đây. Lúc này Tiểu Thu cũng nhận ra lỗi lầm của mình, khóc lóc nói: ta xin lỗi, ta sai rồi. Linh Linh. Lúc này đám tà sùng cũng đã có một số tên đã tới, bọn chúng nhào ra chỗ của Bạch Hựu Linh. Nàng lập tức khởi động linh lực ngăn chặn bọn chúng. Bọn họ vừa chạy thì Trịnh Ẩn cũng hỏi: rốt cuộc là Linh phu nhân đang ở đâu? Bạch Hựu Linh liền dừng chân lại. Lúc này bọn họ đã đứng ngay trước cửa tông miếu. Đám tà sùng không dám lại gần, dàn rút đi. Nàng mỉm cười nhìn lên tông miếu rồi nói: ta nghĩ có lẽ ở ngay đây. Phía bên ngoài một dòng linh lực dần hòa quyện với nhau tạo thành một nam nhân. Ai ra, đi chậm quá, tới muộn rồi. Hắn mỉm cười chống cằm than thở: có vẻ như ta không thể giúp được gì nữa rồi nhỉ. Người này chính là thế lực yêu tu Thanh Ngư phủ, phủ chúa Sầm Thanh. Tiểu Thu nghe vậy thì ngập ngừng nhìn vào miếu. Thế nhưng Trịnh Ẩn cũng lên tiếng: trong tông miếu đáng lẽ ra phải có khí vật chấn tà tương tự như bí bảo khai quang, tà sùng không thể lại gần. Bạch Hựu Linh liền đáp lại: nếu như mấy tà sùng này đều từng là cư dân của thị trấn thì sao? Cô nhìn lên một chiếc chuông rồi trầm giọng nói: cư dân bị hiến tế. Trịnh Ẩn nghe vậy thì không khỏi kinh ngạc. Nàng liền nói tiếp: vừa rồi ngươi không nhìn rõ sao? Cổ của bọn họ, vết lằn trên cổ tay, phù văn trên khăn voan, có giống một loại tập tục xấu xa của phàm nhân không? Đó chính là minh hôn. Cô thẩm mỹ, tình hình hiện tại chỉ có thể đi vào trước, nếu không chỉ lãng phí linh lực. Có cảm giác hơi thở này chỉ ngang ngửa với cấp độ của Lục Vũ Phi, chỉ cần chú ý một chút có lẽ không thành vấn đề. Nàng liền đạp tung cửa đi vào trong.
Những cư dân đang trốn bên trong không khỏi run rẩy lắc chuông, vừa hét lên, không được qua đây, không được qua đây. Bạch Hữu Linh vừa đi vào vừa lên tiếng an ủi, đừng sợ, ta không có làm chuyện xấu, ngươi có lắc nữa thì ta cũng không cảm thấy gì đâu. Nàng cũng cảm thấy bực tức, lai động người tự thiết kế, chúng không tiến vào được đâu. Nàng liền bắt đầu đọc pháp quyết, vừa nhớ lại đến kiếp trước học những vòng bắt quái ở Lăng Viêm môn, không nghĩ có thể sử dụng vào lúc này, chẳng nghĩ người giật dây đằng sau. Bạch Hữu Linh liền lên tiếng, bài vị đại biểu tổng cộng có 6 người bị minh hôn chôn sống, có một lần minh hôn hiến tế 8 người cho nghi thức, người cũng chọn 8 người như nhau xem như chủ chốt. Ngay lập tức những bài vị không ngừng lật xuống, xung quanh miếu bắt đầu kịch liệt dao động. Nàng liền hô lên, cẩn thận, bà ta sắp xuất hiện rồi, đồng thời nàng cũng khởi động linh lực hộ thân. Lúc này tiếng chuông và sương mù không ngừng vây quanh bọn họ, hai thứ này đến cả linh lực cũng không thể ngăn cản, quả nhiên không phải một sức mạnh bình thường. Một lúc sau bọn họ mở mắt ra, bọn họ nhìn lên trần miếu hỏi, đó là thứ gì? Lúc này trên đầu họ không biết từ khi nào đã xuất hiện những cái kén được quấn bằng những tấm vải đỏ treo lơ lửng. Lúc này Trịnh Ẩn suy nghĩ, đây chính là những thi thể của cư dân thị trấn. Hắn nhìn Hữu Linh rồi lo lắng, không được, linh lực của cô ta quá mạnh, cứ tiếp tục như vậy nói không chừng. Nghĩ thế Trịnh Ẩn liền nhanh chóng rút con dao trong áo ra, kéo Tiểu Thu về phía mình uy hiếp Bạch Hữu Linh, cấm động đậy, nếu không ta sẽ giết cô ta. Hữu Linh thấy vậy thì vội kết tụ linh lực trong tay, bảo hắn thả Tiểu Thu ra. Nàng nhíu mày lo lắng, Trịnh Ẩn, chuyện gì đang xảy ra? Tại sao phải như vậy? Trịnh Ẩn bên này vẫn đang nghiến răng, giữ chặt thanh dao trong tay, cổ của Tiểu Thu đã bị cứa một đường. Tiểu Thu khó khăn giãy giụa, ngươi là kẻ xấu, Linh Linh mặc kệ ta. Trịnh Ẩn lên tiếng tiếp, ta không sợ chết, nhưng ngươi lo lắng cho tiểu nha đầu này, ta nói không sai chứ? Ta chỉ có một yêu cầu, nếu ngươi đánh bại Linh phu nhân, không được trừ sủng, để bà ta được độ hóa rời đi. Nàng nghe vậy thì suy nghĩ, hóa ra là thế, nàng lập tức khởi động linh lực, vậy nếu ta không đánh nổi, chúng ta còn có thể sống sót trở về à? Nàng liền đánh một chưởng về chỗ Trịnh Ẩn đang đứng, hắn liền nhanh chóng tránh đi, nhưng ngay sau đó một sợi dây linh lực đã cuốn lấy Trịnh Ẩn. Tiểu Thu lập tức nhân cơ hội chạy đi, nàng bước lên hỏi thăm Tiểu Thu, có sao không? Bên này Bạch Hữu Linh lên tiếng, cho dù ngươi không nói, ta cũng không có ý định trực tiếp chu diệt Linh phu nhân như những tà sùng bình thường, dù bà ta có oan khuất gì, các ngươi có nguồn gốc thế nào, đều không phải là cái cớ để người tùy ý làm hại bạn của ta. Những sợi dây linh lực càng quấn chặt lấy Trịnh Ẩn. Lúc này một đôi bàn chân của nữ nhân hiện ra, một giọng nói vang lên, thật náo nhiệt, là Tiểu đạo hương nhà nào vậy? Lúc này một nữ nhân đầy yêu mị xuất hiện, xung quanh cô ta tràn ngập tà khí. Cô ta nói tiếp, ai lại chạy tới địa bàn của ta giở thói ngang ngược? Sắc mặt nàng trở nên nghiêm trọng, tà khí mạnh thật, quả nhiên tà khí bên ngoài tông miếu đều từ bà ta. Nữ nhân đối diện từ từ hạ xuống mặt đất bước đến chỗ bọn họ. Những chiếc bẫy ấn phù mà Bạch Hữu Linh răng lập tức rách ra, bẫy ấn phù vậy mà lại không có tác dụng với bà ta, chỉ có thể dùng một cách. Ngay lúc này một tiếng hô vang lên, Linh phu nhân. Trịnh Ẩn đột ngột lên tiếng, hắn nói tiếp, Trầm Oản Oản, ngươi còn nhớ nhị lang hoàng sinh của Trịnh gia 15 năm trước không? Bạch Hữu Linh không khỏi quay lại tức giận thầm mắng, chết tiệt cái tên này. Linh phu nhân bên kia thấy vậy thì đang cười bỗng nhiên khựng lại, tà khí xung quanh bà ta tăng vọt, khuôn mặt trở nên vừa hoảng hốt vừa tức giận. Nam nhân, bà ta hét lên, lại là nam nhân. Nàng lên đẩy Trịnh Ẩn ra quát, ngươi bị điên rồi sao? Giờ bà ta không còn thần trí nữa. Lúc này Linh phu nhân bắt đầu cười điên dại, hai mắt chảy ra huyết lệ, bà ta lao thân đến nói, đều phải chết, bồi táng đi. Đám tà khí như những mũi dao đâm về phía bọn họ, mọi người vội hoảng hốt né tránh. Trịnh Ẩn lúc này liền lên tiếng, mục tiêu của bà ta là ta, các ngươi không cần quản. Trầm Oản Oản, trả lời ta. Bỗng nhiên lúc này tà khí từ trong miệng Linh phu nhân đột ngột bắn ra như đạn đạo về phía bọn họ, một tiếng nổ bùm vang lên, khói bụi tan đi thì Trịnh Ẩn đã nằm trên đất, toàn thân đầy thương tích. Linh phu nhân bay lơ lửng đến bên người hắn, biến ngươi làm thành tiêu bản. Khuôn mặt bà ta trở nên đau khổ vừa lại sợ hãi. Bỗng nhiên những mũi kim nhỏ linh lực từ đâu đâm đến người bà ta liền chú ý bên kia, Bạch Hữu Linh đang đứng đó, tay tích tụ linh lực. Nàng giật mình kinh ngạc, nàng phát hiện vậy mà linh lực của mình không có tác dụng với bà ta. Bên này Tiểu Thu cũng bắn ra linh lực nói, Linh Linh, ta giúp cô. Bà ta liền cười man dợ, không cần vội, ta sẽ đem từng người biến thành tiêu bản. Ngay khi bọn họ hoảng hốt nhìn lại thì ngay lập tức đã bị những sợi dây leo bắt lại. Bạch Hữu Linh bị quấn lấy cổ và cánh tay, Tiểu Thu thì bị cuốn lấy hông. Bỗng một sợi dây leo xuyên qua bàn tay của Bạch Hữu Linh. Tiểu Thu thấy vậy thì hoảng hốt kêu lên, Linh Linh. Thế nhưng ngay sau đó cô sững sờ, các dây leo trực tiếp đâm xuyên qua người của Tiểu Thu, toàn thân cô lập tức rớm máu. Cô lẩm bẩm, nhiều máu quá. Máu trào ra từ khóe miệng, hơi thở cô ấy yếu dần, ý thức dần mơ hồ. Tiểu Thu thều thào, của đồ xấu xa kia, của Linh Linh, cả của mình. Sau đó cô ấy gục xuống, không khí xung quanh cô ấy tràn ngập bầu không khí ảm đạm đến đáng sợ, tà khí dần muốn nuốt trọn lấy Tiểu Thu. Thế nhưng rồi đột nhiên Tiểu Thu mở mắt trừng lớn, nước mắt ngập tràn khuôn mặt, một dòng linh lực màu vàng bao quanh lấy cô ấy. Dưới ánh mắt kinh ngạc của Bạch Hữu Linh, mọi vết thương trên người cô ấy biến mất, ánh mắt trở nên khác trước, khí tức bên trong cơ thể thay đổi, dường như một ý thức thực sự của cô ấy đã thức tỉnh. Nhìn thấy cô ấy, Bạch Hữu Linh kinh ngạc, những hình ảnh kiếp trước hiện về, khi ấy đứng bên cạnh nàng có một nữ nhân khác, người đó là Bạch Hữu Linh thốt lên, Hòa Hy, cô ấy là Hòa Hy. Lúc này Tiểu Thu nghe vậy thì vội lắc đầu, cô ấy gượng cười bảo, mình là Tiểu Thu, không phải là Hòa Hy.
Bạch Hữu Linh nhìn chằm chằm cô ấy. Chắc chắn mình không nhìn sai, bởi vì linh lực này chỉ có ở thành nữ duy nhất của Kim Ô tộc mới có được, yêu tộc thường phải tu luyện lịch kinh vạn kiếp mới có thể tu thành nhân hình. Nhưng có một số chủng tộc không giống vậy, họ được thiên đạo chiếu cố, cho dù là tộc nhân không hề có linh lực cũng có thể biến thành nhân thân. Thậm chí so với nhân tu hoặc yêu tu, bọn họ giống như chủng loại gần gũi với thần dụ hơn. Kim Ô chính là một trong số họ, vừa hay có sức mạnh tiên đoán chuẩn xác nhất. Bỗng nhiên Tiểu Thu vươn tay chạm lấy tay của Bạch Linh, vết thương trên tay lập tức lành lại, cô ấy liền cười đến nở hoa. Cô xem, hình như ta trở nên lợi hại hơn rồi. Bạch Hữu Linh có chút trầm mặc rồi lên tiếng hỏi, cô là do Hứa Hề Uyên phái tới? Cô ấy vẫn vô tư trả lời, đúng vậy, trưởng môn phái ta vào nhóm để bảo vệ cô, chỉ là ta hình như vẫn chưa lợi hại bằng cô. Bạch Hữu Linh vô thức nắm lấy vạt váy, nhớ đến khuôn mặt của Hứa Hề Uyên hôm trước. Lúc ở linh trì ta phải nên nghĩ tới rồi, kiếp trước Hỏa Hy không biết vì sao không từ mà biệt Kim Ô nhất tộc, cũng mai danh ẩn tích, ta hầu như chưa có nhìn qua nguyên hình của cô ấy. Không ngờ cô ấy đột nhiên mất gần như toàn bộ linh lực vào ký ức, thảo nào ta lại có cảm giác quen thuộc, thậm chí bây giờ cô ấy đã có thể biến thành nhân hình khác. So với trước đây thì như hai người vậy, Hứa Hề Uyên sử dụng pháp thuật giúp cô ấy ẩn thân, vì vậy không ai có thể nhận ra sự bất thường. Nếu như không có mối nguy lần này, e rằng ta vẫn sẽ tiếp tục bị giấu giếm, chỉ là tại sao ngài ấy lại tiếp nhận yêu tu? Nàng cười giễu trong lòng, Hứa Hề Uyên lợi dụng bạn của ta, còn cho cô ấy một thân phận mới, đúng là một thủ đoạn hay. Bên này tại một vách núi, có hai kẻ trùm áo phàng đen bí ẩn đang đứng. Bọn chúng dẫm lên những cái xác dưới chân đi vào bên trong thôn trấn, tìm thấy rồi. Lúc này trên bầu trời có một góc được chiếu sáng màu hoàng kim, chiếu thẳng xuống một nơi nào đó ở trấn. Tìm thấy rồi, là Kim Ô. Bên kia nhóm người Bạch Hữu Linh đang nói chuyện thì đột nhiên Linh phu nhân hét toáng lên đau khổ. Mất kiểm soát, tiêu bản của ta sao lại có thể mất khống chế được? Ngay lập tức tà khí lao đến giữa bọn họ, nàng vội ôm lấy Tiểu Thu bảo vệ trong vòng tay mình. Cẩn thận, sau đó cô mất đi ý thức, một lúc sau tâm trí cô mơ hồ cảm nhận được cơ thể mình, linh lực của ta đang tiêu tan rất nhanh. Nó giống như trở về khoảnh khắc bất lực nhất, nàng vung vẫy trong tiềm thức, ta không thể chết. Hòa Hy và Trịnh Ẩn đâu? Nàng nhớ lại khi nãy, Linh phu nhân vừa rồi không ai có thể trốn thoát. Tà khí của bà ta đã vượt tầm kiểm soát rồi, ta lờ mờ cảm nhận được sức mạnh của tà khí đã sắp dồn ép tới thiên cảnh rồi, nếu cứ tiếp tục như vậy mọi người chắc chắn sẽ chết. Bất luận thế nào nhất định phải bảo vệ bọn họ. Ngay lập tức Bạch Hữu Linh mở mắt ra, trước mắt cô là khung cảnh Tiểu Thu đang bị Linh phu nhân hút linh lực từng chút một. Cô sững sờ bảo, dừng tay, thế nhưng bàn tay kia vẫn tóm chặt lấy Tiểu Thu ghim sâu hơn, đến xem bọn họ bị ta hút lấy linh lực thế nào này. Nàng tức giận hét lên, ta bảo ngươi dừng tay. Trong tiềm thức nàng như ai đó đang nói, Bạch Hữu Linh, rốt cuộc cô tu luyện để làm gì? Nàng nghe vậy thì bàn tay siết chặt, nàng không muốn lãng phí cơ hội trọng sinh này, nàng phải báo thù nhanh chóng phanh phui chân tướng, phải giúp đỡ yêu tộc. Lời nói kia lại tiếp tục vang lên, chỉ vỏn vẹn vậy thôi sao? Cho dù ngươi có thể tránh khỏi vận mệnh bảo thể thân vong cũng vĩnh viễn không có cách nào chân chính đạt được sức mạnh. Bạch Hữu Linh liền giật mình ngẩng đầu nhìn vào ánh sáng màu vàng kia, ngươi là ai? Ánh sáng màu vàng kia trả lời, ta là một trong những vị thần của Cửu Châu, Bách Thiên Địa, hóa âm dương, tụ linh khí, ngươi đợi tiểu yêu tôn cả ngàn năm, có cơ duyên cộng thể với linh lực của ta, không có tâm của ta, ngươi có thể chống lại sao? Bạch Hữu Linh nghe vậy thì cắn chặt răng nói, thần tôn ti không được can thiệp vào mọi sự biến động của đại lục, nhưng có tấm lòng cứu tế thế nhân. Bây giờ Kim Ô hậu duệ thần dụ gặp nạn, ta xung tác loạn nhân gian. Bạch Hữu Linh biết mình cảnh giới còn nhỏ, đến đây cô tràn đầy quyết tâm nói, nhưng thỉnh thần tôn trợ giúp. Hữu Linh nguyện tiếp nhận bất kỳ thử thách nào, khốn khổ hay tai kiếp. Ánh sáng kia liền bắt đầu cuộn lại, ha ha, được. Lúc này bên trong tông miếu, cô đang nửa quỳ xuống đất thì đột nhiên bừng tỉnh, ánh sáng trong lồng ngực cô phát ra, đột phá cấp 1 đan lạc cảnh, sau đó lập tức thành đan. Ngay sau đó cánh tay của Linh phu nhân bị cắt đứt, nàng bế Tiểu Thu vào trong lòng. Linh phu nhân, hôm nay ta bắt buộc phải độ hóa ngươi, ngươi bị oán khí tiêm nhiễm quá nặng rồi, sát hại nhiều tu sĩ bách tính vô tội, trở thành tà sùng của một phương. Tiếng chuông trong miếu vang lên leng keng, nàng lại bừng tỉnh. Lúc này Linh phu nhân đang hút lấy linh lực, ta có nghe qua rồi, ngươi là một kẻ đáng thương. Cánh tay của bà ta dần hàn gắn lại, bà ta cảm nhận được có phản bội, bỏ rơi, oán hận của nàng, bà ta rất thích. Bà ta cười châm chọc, muốn độ hóa ta, ngươi xứng sao? Ngươi nên cùng với ta mới là. Bà ta nhớ đến những ký ức mà bà ta hút được ở bên trong linh lực của Bạch Hữu Linh, bà ta cảm thấy hai người rất giống nhau. Không, Bạch Hữu Linh còn đáng thương hơn, suy cho cùng cũng bị chính tay hắn ta đẩy xuống vực thẳm. Thú vị hơn là bà ta phát hiện vừa rồi cô mới hô đánh hô giết với cái tên kia giống nhau như đúc. Bỗng có tiếng chuông vang lên, Bạch Hữu Linh hơi cau mày, nàng đứng bên trong một bức màn bảo vệ vàng rực đưa tay lên vén tóc nói, hóa ra là tiếng chuông của ngươi, năng lực giống như là bị bóng đè, ảo thuật làm rất tốt. Chỉ đáng tiếc, những thứ này đã không còn khiến mình đau đớn nữa. Linh phu nhân nhìn nàng vẫn bình an vô sự liền tức giận gào lên, ngươi, sao ngươi còn kiên trì được? Ngươi nên phẫn nộ, oán hận. Chả nhẽ ngươi không để ý, chúng đã làm gì với ngươi sao? Hữu Linh đưa hai tay ra thi triển linh lực đáp rằng ta để ý, nhưng ta không như ngươi, ta còn có chuyện quan trọng hơn chưa hoàn thành, với lại, ta đường đường là Bạch Xà Tôn, không cần ngươi tới dạy bảo. Những thanh âm chế trách, những ngôn từ miệt thị Hữu Linh của kiếp trước phát ra, một người cũng không thể giữ lại, chết, yêu tu phải chết. Đền tội đi, ác nữ, không thể dung túng cô ta.
Ngũ Mã Phanh Thây chịu hình phạt lửa cháy trong xương thì đúng quá là lợi cho cô rồi. Bạch Hữu Linh đáng chết, là ngươi tự tạo nghiệt, đại yêu đầu hủy phi khói diệt, không thể luân hồi, thiên đạo là chính nghĩa. Những đường sáng xanh lục cứ liên tục đâm vào quả cầu vàng rực của Bạch Hữu Linh. Chuyện gì tới cũng tới, quả cầu đã có vết nứt, nửa trên của nó vỡ tan ra. Linh phu nhân đắc ý cười ha ha, ngươi thua rồi, vĩnh viễn trầm luân với ta trong tuyệt vọng đi. Nàng trừng mắt rồi bình thản nhắm lại như không có chuyện gì. Bạch Hữu Linh mỉm cười, cây châm mà Hứa Hề Uyên nhờ Lâm Khinh Trần đưa cho nàng rơi ra khỏi áo. Nó chạm đất rồi vỡ tan, bên cạnh cây châm là Bạch Hữu Linh đang nằm, ở một nơi khác Hứa Hề Uyên đang băng bó vết thương thì hắn bỗng cảm nhận được chiếc châm cái tóc rơi vỡ. Hứa Hề Uyên chưa kịp mặc áo lên đã sốt sắng nói với Thần Quang Đạo Quân, mau đi Mai Cốt trấn. Vừa dứt lời hắn lập tức dùng tiên thuật biến đến. Linh phu nhân thấy có người thì hử một tiếng rồi xem đó là ai. Đó là Thần Quang Đạo Quân đang dùng linh lực đỡ hai người Trịnh Ẩn, Tiểu Thu và còn cả Hứa Hề Uyên đang ôm Hữu Linh lên. Hắn phóng một lá bùa đến trước Linh phu nhân khiến bà ta tức giận hét lên, sao có thế. Linh phu nhân đã nhìn thấy rõ mặt của Hứa Hề Uyên, bà ta cười bảo, lại là ngươi, Bạc Tình Lang. Nhưng rồi Linh phu nhân cau mày nói, ý không đúng, trong lòng ngươi sao có thể, không giống khi trước ta thấy. Rồi bà ta lại nở một nụ cười nói, không quan trọng, đều không quan trọng. Nói rồi Linh phu nhân thi triển và bộc phát một lượng linh lực lớn, bà ta hét lên, các ngươi đều chết cả đi. Thanh kiếm của Hứa Hề Uyên văng ra, để uy thân lực cứu trợ chúng sinh, cứu cả các tội độ qua tất cả. Hắn một tay đỡ Bạch Hữu Linh, một tay giương kiếm vào Linh phu nhân nói, trên trời 36, dưới đất 36, rồi tấn công bà ta. Linh phu nhân đưa hai tay thành chữ 10 trước ngực hét lên, không thể nào, không thể, kẻ phản bội Bạc Tình không làm ta bị thương đâu, cho dù ngươi khiến ta tan thành mây khói, cũng không cứu được cô ta và tiểu tử kia đã bị ta nhốt trong ảo cảnh vĩnh viễn rồi. Sau khi nói xong mụ ta cũng biến mất. Hứa Hề Uyên nhìn Bạch Hữu Linh nằm trong vòng tay mình bảo, ngươi quá xem thường nàng ấy rồi. Trong ảo cảnh của Linh phu nhân, bà ta giận dữ cắn chặt răng, rồi nói với Hữu Linh, ngươi rốt cuộc là muốn làm gì, ở đây là ảo cảnh của ta. Bạch Hữu Linh nháy mắt cười bảo, xin lỗi, ta giỏi nhất là phản khách làm chủ. Nàng đưa tay ra trước thi triển linh lực nói tiếp, ngươi đã thấy nội tâm của ta, vậy để ta xem của ngươi nhé. Bỗng nhiên quả cầu Linh phu nhân mang bên mình nứt và vỡ ra, những mảnh ký ức hiện lên trong các mảnh vỡ kia. Linh phu nhân hét lên, không, bí mật về quá khứ của bà ta bị phơi bày. Linh phu nhân đúng như Trịnh Ẩn nói là Thẩm Quán Quán năm 15, sinh ngày Âm tháng Âm năm Âm, cùng với tổ tiên của Trịnh Ẩn là Thanh Mai Trúc Mã với Trịnh Hoàng Sinh ở kiếp trước. Trịnh Hoàng Sinh chết sớm, Thẩm Quán đau khổ tuyệt vọng. Nhân lúc đó tà tu tiến vào, mê hoặc Trịnh phụ Trịnh mẫu rốt nát, chỉ cần Thẩm Quán cử hành minh hôn với Trịnh Hoàng Sinh, linh hồn của Trịnh Hoàng Sinh có thể quay trở lại thân thể. Thẩm Quán bị lừa không biết minh hôn là chôn sống. Tiếp theo, tà tu phát tán lời đồn cho thôn dân Thẩm Quán mệnh xấu, dân tình phẫn hận ủng hộ chôn sống Thẩm Quán. Đêm đó, Thẩm Quán bị cho vào hòm, còn bị mấy người thôn dân. Sau khi bị chôn sống, Trịnh phụ tâm tình bất an, lập nên tông miếu, nhưng Thẩm Quán oán khí lại quá nặng, bị tà tu chế thành tà ma. Lúc đó, Thẩm Quán có ý thức, chỉ muốn báo thù, mắt thấy người chết càng ngày càng nhiều, không biết lúc nào sẽ tới lượt mình. Trịnh phụ sợ hãi không thôi, thế là tà tu lừa Trịnh phụ, bảo là cho thiếu nữ có tuổi thích hợp hôn phối với thôn dân đã chết. Mỗi lần 8 người chôn quanh Thẩm Quán tạo thành trận đồ bát quái, trấn áp Thẩm Quán. Cuối cùng, oán khí của các thiếu nữ kia đã khiến Thẩm Quán át đi hẳn ý thức, thành tà ma có oán khí mạnh nhất, trở về hiện tại. Trịnh Ẩn sau khi biết chuyện của Linh phu nhân thì nói, hóa ra là như vậy, ta về Mai Cốt trấn là vì ta đã mơ thấy từ nhỏ. Trịnh Ẩn run run kể trong mơ, luôn có một cô gái tên Thẩm Quán, xin ta đi Mai Cốt trấn cứu cô ấy. Hắn khóc dòng nói, mỗi lần mơ thấy giấc mơ này, tim ta lại đau, ta biết cha mẹ ta bị cô ấy giết, nhưng ta cũng không muốn báo thù. Bạch Hữu Linh nói tất cả cô ta làm mới là báo thù, dù là tà ma hay là những thôn dân này, đều là không có phước sống, chỉ tiếc tà tu tới vô ảnh đi vô tung, không ai biết hướng đi của chúng. Nàng nhớ lại kiếp trước mình chiến đấu với tà tu, thầm nghĩ, kiếp trước chiến đấu với tà tu, chúng dùng thủ đoạn âm hiểm lợi dụng nữ tử. Vì thế, đối đãi với chúng, không cần nhẹ tay. Tên yêu tu trong kiếp trước vì biết mình chỉ còn đường chết nên khiêu khích nàng. Ha ha, nực cười, đúng là nực cười, yêu tôn lại muốn bỏ đi sự quý tộc, cam tâm làm người. Bạch Hữu Linh của hiện tại sờ cổ tay thầm nghĩ, giờ nghĩ lại, có lẽ mình cho mình là Thẩm Quán, trong mắt đám người kia mình là Linh phu nhân, trong mắt người đó chắc là tà ma ác liệt. Những dải linh lực màu trắng hiện ra từ một lỗ sáng hiện ra trong mộng cảnh. Bạch Hữu Linh hướng ánh sáng đó mà đi, nàng nói chúng ta bị người ta tranh trước một bước, Thẩm Quán đã bị độ hóa, mộng cảnh của cô ta sắp bị hóa giải rồi. Mộng cảnh giờ đã xuất hiện nhiều vết nứt. Hữu Linh quay đầu lại đặt tay lên vai Trịnh Ẩn bảo, đi thôi, ta nên về rồi. Chuyển cảnh đến tông miếu, có một con nhện đang bò trên tấm màn tơ cũng không yên với một thứ ánh sáng hiện lên. Thần Quang Đạo Quân vẫn đang yên lặng thi triển gì đó. Đột nhiên hắn cảm nhận được Hữu Linh đã quay trở lại, liền mở mắt ra. Xung quanh Bạch Hữu Linh đang ngồi bất tỉnh là những vệt sáng xanh trắng, có lẽ chính là những phần linh hồn của nàng. Rồi chúng nhập vào thể xác Bạch Hữu Linh khiến nàng có chút khó chịu mà nhíu mày cắn răng, rồi Hữu Linh lại ngất đi. Trên tay Thần Quang Đạo Quân là một ngọn lửa nhỏ. Hứa Hề Uyên từ đằng sau đặt tay lên vai hắn hỏi tình hình của Hữu Linh sao rồi, chưa tỉnh à? Thần Quang Đạo Quân bất lực nhìn nàng đáp, linh lực của ta cũng vô dụng, giống như là rơi vào vực sâu không thấy đáy.
Hắn nhắm mắt chịu thua bảo nói thật, giờ thì hơi khó làm. Hứa Hề Uyên nói không sao, để ta đi. Thần Quang đạo quân nghe vậy lo cho an nguy của bằng hữu liền lớn tiếng nói tiếp, linh lực như vậy, bản thân ngươi cũng gặp nguy hiểm. Rồi hắn trừng mắt nhìn trạng thái của Bạch Hữu Linh thay đổi, xung quanh người nàng tỏa ra ánh sáng vàng sáng chói mắt người. Thần Quang đạo quân thấy vậy liền nghĩ linh lực phản phệ. Bạch Hữu Linh tỉnh dậy trong một chiều không gian khác, nàng nhìn xung quanh thấy lạ nên bảo kỳ lạ, sao vẫn chưa thoát ra khỏi mộng cảnh. Rồi Hữu Linh kinh ngạc quay lại, một tiếng ầm lớn vang lên, có vẻ là ai đó đã tới, nàng thắc mắc hỏi người đâu. Rồi Bạch Hữu Linh để ý vào một thực thể màu cam nhỏ như giọt nước đang di chuyển trước mặt nàng, một giọng nói vang lên, Bạch Hữu Linh, ngươi vẫn quá yếu ớt. Nàng nghi vấn nói thần tôn. Hữu Linh hít một hơi dài, rồi thay đổi thái độ ngay lập tức. Hữu Linh một tay chống hông một tay đưa lên cười khẩy nói, hai, lúc thần tôn cho mượn linh lực thì đồng ý dứt khoát lắm, kết quả chỉ cho ta mượn có chút xíu linh lực, bây giờ ta thua một yêu ma. Nếu như bị truyền ra ngoài thì thật sự làm mất mặt thần tôn đó, dù sao thì cũng không có chút quan hệ nào với Bạch Xà tôn ta đây. Thần tôn bị khịa thì tức giận mắng mỏ, tiểu nha đầu ngươi đang nói sằng bậy gì thế, cho ngươi mượn nhiều linh lực sợ là ngươi sẽ bị nổ chết rồi, đúng là không biết cao thấp. Nếu đã không tôn trọng ta như thế, còn không phải được cái tên nhóc con nợ ân tình kia cứu hay sao, vậy mà còn có mặt mũi à? Nếu có ta thì đừng nói đến trưởng môn gì đó, cả Cửu Châu này cũng không phải đối thủ của ta. Nghe đến đây Bạch Hữu Linh không vui, nàng quay đi bảo, vậy thì tốt rồi, chỉ cần ta có thể giết được Hứa Hề Uyên, trọng trấn yêu tộc thì tất cả những điều thần tôn muốn làm, Hữu Linh nhất định làm được. Thần tôn bất ngờ nói, ngươi cuối cùng cũng nhớ ra rồi. Nàng đang định nói thì có một vòng trận địa hiện ra kêu rầm một cái, Bạch Hữu Linh đưa mắt nhìn thầm nghĩ, đây là. Thần tôn nói, lại là suy tính mệnh thiên cơ, dùng loại thuật pháp này mà không sợ bị trời phạt sao? Phải giáo huấn ngươi mới được. Bên ngoài mộng cảnh, tiếng ho phát ra cùng với một chút máu nhỏ xuống nền đất. Thần Quang đạo quân đang ở đàng làm phép cho Hứa Hề Uyên, cả hai người họ đều trông rất vật vã và miệng họ còn có máu nữa. Hứa Hề Uyên nói với Thần Quang đạo quân, xin lỗi, liên lụy ngươi rồi. Trong tình trạng này mà hắn ta vẫn thở dài rồi cười đùa bảo, không sao không sao, dù sao thì nỗi đau phản phệ này cũng có người gánh thay ta mà, ta cầu còn không được. Hứa Hề Uyên đưa linh lực ra rồi truyền vào người Bạch Hữu Linh, hắn không chịu nổi kêu lên rồi ho mạnh. Thần Quang đạo quân thấy hắn vừa ho rồi còn đang run run nên lo lắng đưa tay ra nói, dừng, đừng truyền linh lực cho nàng ta nữa. Hứa Hề Uyên không nghe, đưa tay lên lau vết máu trên miệng bảo, tất cả lấy sự tỉnh lại của nàng ấy làm trọng. Hắn lại tiếp tục ho, khụ. Thần Quang đạo quân thấy vậy sợ đổ mồ hôi thầm nghĩ, ta cạn lời rồi. Hắn thở dài, nhìn vào thực tế nói, ngươi biết đó, ta không thể nói rõ cho ngươi, ta chỉ có thể chúc mừng ngươi đã tìm được một đồ đệ tốt. Ta đoán nếu như ta không đến kịp, nàng ấy cũng có thể giải quyết được ác ma của Mai Cốt Trấn. Hắn nhìn Bạch Hữu Linh nói tiếp, ta có thể suy diễn ra trên người của nàng ta có mang theo một sinh mạng nào đó, nhưng không phải người mà ngươi muốn tìm. Có điều hắn chỉ dám nghĩ trong lòng, thực ra ngươi hiểu rõ đúng không, chỉ là tương tư mà thôi. Hứa Hề Uyên thương tâm nhìn Hữu Linh. Thần Quang đạo quân nói tiếp, cho nên tại sao lại phải cố chấp như thế? Ngươi đã tìm kiếm 13 năm rồi. Hắn thầm nghĩ trong 13 năm này ngươi đã trải qua những gì, ta đều nhìn rõ hết. Hình ảnh những ngày trước hiện lên. Hứa Hề Uyên nói với bằng hữu mình rằng, ta hiểu, chỉ là không ai có thể thay đổi suy nghĩ của ta. Vấn tiên cầu đạo ngàn năm, mục đích của ta chỉ vỏn vẹn thế, thời gian ta còn có rất nhiều. Một cái 13 năm, hai cái 13 năm cũng phải tìm cho được nàng ấy. Thần Quang đạo quân cầm lá bùa bảo thân lên tiếng, là bằng hữu ta vẫn khuyên ngươi một câu. Hắn đốt lá bùa đi rồi biến ra một vòng bát quái. Thần Quang đạo quân cầm chiếc phất trần của mình lên và nói, dù năm đó sư phụ của ngươi tự bạo yêu đan mà rơi xuống, nhưng cho dù đồ đệ tiểu Bạch này thiên phú dị bẩm, thì nàng ta cũng không thể mang nổi yêu lực của sư phụ ngươi. Tiểu Thu được linh lực của hắn nâng lên. Thần Quang đạo quân nói tiếp, yêu lực và linh lực hoàn toàn khác nhau, ngươi cứ dò xét đồ đệ tiểu Bạch như thế này, dính lấy người ta, nói không chừng người ta sẽ càng ngày càng ghét ngươi đó. Trong lúc hắn nói, Hứa Hề Uyên bế Hữu Linh lên, Thần Quang đạo quân đứng trước Tiểu Thu cười nói, đã xử lý vết thương xong, chúng ta chờ. Hắn chưa nói hết câu mà nhìn bạn mình chỉ đang chăm chú cõng Hữu Linh lên liền phát cáu, nhưng miệng vẫn cười thầm nghĩ, một chữ cũng không nghe vào. Hắn dần tắt nụ cười nhìn Hứa Hề Uyên đã cõng Bạch Hữu Linh nằm yên lên lưng, nghĩ thật đúng là tên cứng đầu. Hứa Hề Uyên bảo, ngươi nói đúng lắm, ta nên trở về thôi, nàng ấy đã đột phá cảnh giới rồi, có thể tìm cho nàng ấy một linh vũ phù hợp rồi. Tại gian phòng của Bạch Hữu Linh, mùi trầm hương lan khắp nơi. Hữu Linh đầu tóc bù xù, tay nắm lấy một lọn tóc nói, làm sao như thế? 2 canh giờ trước, Lâm Khinh Ngôn cùng Văn Đức và Phương Nhược Tích đến thăm nàng. Lâm Khinh Ngôn như mọi khi nhanh nhảu nói, hai người xém chút hù chết bọn ta rồi. Bọn ta đều đang định là lên đường đi giúp các ngươi rồi, kết quả muội đoán sao không? Hắn đưa tay lên mặt tỏ vẻ ngại ngùng, đỏ mặt nói kể lại. Muội không chỉ không bị thương, ngược lại còn nằm ngủ như heo trên lưng trưởng môn, miệng chảy nước miếng dính trên người trưởng môn thế mà còn giúp muội chùi nước miếng. Nghe đến đây Bạch Hữu Linh hóa đá luôn, trở về hiện tại nàng tức giận một tay nắm chặt y phục, tay khác vào đầu bứt tóc, mặt có hơi đỏ, thầm oán trách Hứa Hề Uyên, tên họ Hứa kia, trong sạch của mình cứ thế mà bị hủy như vậy. Tóc nàng bay lên vài lọn. Hữu Linh nhìn linh lực của mình nói, ta hiện tại đã đột phá đan lạc cảnh nhất trọng, cũng coi là được ứng long tán thành. Nếu như thế Hứa Hề Uyên nói tới bạo thể mà chết cũng không tồn tại nữa, bây giờ rời Lăng Tiêu môn cũng không phải vấn đề gì, nhưng năng lực hiện tại của ta không cách nào làm yêu tu chính danh. Giết chết Hứa Hề Uyên càng là vọng tưởng. Nàng thầm nghĩ,
chỉ có thể tham gia Khai Sơn đại hội. Lần này Khai Sơn đại hội là ở Vô Gian Sơn, là chỗ thượng cổ vẫn ma Bỉ Ngạn Thiên rơi xuống, nếu có được di vật của nữ nhân kia thì lúc kết thúc Khai Sơn đại hội cũng là lúc kết thúc mọi chuyện rồi. Một con chim bay qua nói lớn, Hồng môn truyền tin, Hồng môn truyền tin, trưởng môn có lệnh, nếu ngươi đã khôi phục, nhanh đến Kim Thạch Động Thiên lựa chọn linh vũ sử dụng. Tại đó Bạch Hữu Linh nghĩ, Kim Thạch Động Thiên của Lăng Tiêu môn là chỗ môn nhân chọn lựa linh vũ, sự kiện Mai Cốt trấn được giải quyết. Sau khi Linh phu nhân bị độ hóa, tiểu đội chúng ta trừ sùng thành công, đã đi về nơi này, tại đây dưới sự chỉ dẫn mình thu được linh vũ. Trong truyền thuyết có tàn hồn của thàn thú trấn thủ nơi đây, chỉ dẫn tu giả chọn lựa linh vũ, phẩm chất linh vũ đều là thượng thừa. Nàng đang ngồi trên thuyền tiến vào trong nghĩ tiếp, nhưng mà Trịnh Ẩn chỉ lưu lại cho chúng ta một phong thư liền rời khỏi Lăng Tiêu môn, không biết tung tích. Hòa Hy, bây giờ nên gọi nàng là Tiểu Thu, cũng không biết vì sao không có tới đây. Thuyền của Hữu Linh đang đến gần một mỏm đá nhỏ, nàng thấy một bóng dáng quen thuộc liền nói Hứa Hề Uyên. Hắn nhìn nàng, Hữu Linh thầm tưởng tượng ra cảnh Hứa Hề Uyên run run khóc sùi bọt mép, còn bị trói rồi dùng những công cụ tra tấn để giết thì vui vẻ cười khúc khích nói, thú vị. Hứa Hề Uyên tất nhiên không biết nàng đang nghĩ gì mà cười lên tức giận, hắn nói ngươi cười cái gì? Nơi nghiêm nghị, há lại cho ngươi vui đùa ồn ào ầm ĩ, nhanh lựa chọn linh vũ sử dụng, đừng lãng phí thời gian. Hữu Linh liếc mắt đi chỗ khác lẻ lưỡi. Hắn đưa tay mình ra cũng bảo nàng đưa tay theo. Bạch Hữu Linh đưa tay ra, tay hai người chạm nhau, giữa linh vũ và tu sĩ số mệnh của họ vốn được trời định sẵn. Một chiếc linh vũ đang hình thành, sự liên kết giữa linh vũ và tu sĩ gọi là linh vũ chọn chủ. Hoàn thành nàng liền buông tay hắn ra. Hứa Hề Uyên bảo rằng, ta đem linh lực của ngươi đưa vào kim thạch trong hồ, chỉ có nó tác động hưởng ứng của người. Đây là thượng cổ thần kiếm ngủ say nhiều năm, trời sinh cùng linh lực của ngươi phù hợp với nhau, không thể thích hợp hơn, ban thưởng nó một cái tên mới đi. Bạch Hữu Linh nhìn chằm chằm thanh kiếm, nàng lại cáu giận thở dài nghĩ, ta còn không có đồng ý đâu, muốn để cho ta ban tên, nhưng vừa rồi giống như có một thành linh vũ khác. Nàng gõ gõ tay vào thanh kiếm nói, ta không thích thanh kiếm này. Rồi Hữu Linh chỉ vào một thanh linh vũ khác ở trên cột đá, xung quanh đây có rất nhiều linh vũ, Càn Quảng Trưởng Bắc Hành, La Duệ Phất Hàn Trần, Tuyết Thành Chiêu Dương Mãn, Thử Trang Hữu Càn Khôn. Chiếc dù đó bay về phía nàng, từ y phục đến tóc Hữu Linh bay lên, nàng nhìn chiếc dù trước mặt nói, hóa ra ngươi gọi là Càn La Tán. Hứa Hề Uyên nhìn nàng vác cây dù hỏi, vì sao? Thần kiếm càng có thể phát huy ra thực lực của ngươi. Thanh dù này định giai không rõ, ứng với thuộc tính một loại linh vũ phát triển, đối với ngươi trợ lực cũng không lớn. Hữu Linh liền nhìn vào thành linh vũ mà nói, linh vũ không riêng gì linh vũ, càng là tu sĩ đồng sinh cộng tử. Thượng cổ thần kiếm cố nhiên là trợ lực tốt nhất, nhưng ta vừa đan thành không lâu, linh lực không đủ, chỉ sợ không cách nào cùng đồng bạn cường đại vô song cùng một chỗ chiến đấu. So với thành công đã định, ta vẫn là thích sự ngạc nhiên chưa biết tới. Nghe đến đây Hứa Hề Uyên bất chợt nhớ đến câu nói của Bạch Hữu Linh khi còn là sư tôn của hắn, lúc đó nàng nói, so với một bước lên trời, không cảm thấy càng có ngạc nhiên sẽ thích hơn sao? Trở lại thực tại, Hữu Linh vừa nói xong liền nhảy phắt lên thuyền, nhưng miệng vẫn nói, mặt khác ta nghe nói, loại thượng cổ thần vũ này rất kiêu căng, muốn áp chế chủ nhân của linh vũ đó. Nàng ta vác linh vũ của mình trên vai quay đầu lại bảo, ta không cần, trưởng môn không bằng giữ lại tự mình chơi đi. Hứa Hề Uyên thầm trách, mình ta rốt cuộc ở đây làm cái gì? Ma xui quỷ khiến nên đã nghe theo, còn không bằng tìm kiếm manh mối của Tà Sùng còn sót lại. Nàng không phải sư tôn, lại luôn đối với ta có địch ý. Hắn nhớ lại câu của Thần Quang đạo quân nói trước khi đi đến đây, huynh muốn đem đến cho nàng linh vũ lợi hại nhất có thể, nhưng huynh làm khó đồ đệ kia, ta mới không đi. Muốn đi huynh tự đi đi. Lúc này Hứa Hề Uyên mới nói, là ta đã xen vào chuyện của người khác, liền xem như sư tôn, nên cũng là không thích ta làm như vậy. Bên ngoài Võ Gian Sơn, có một đoàn người cùng ngựa đang đi, một người phụ nữ đứng từ xa nói lớn, dặn dò đứa trẻ cầm chiếc trong chóng đi đằng trước đừng quá xa, nghe rõ chưa? Đứa trẻ kia vừa đi vừa đáp, con biết rồi. Bỗng đứa nhỏ dừng lại, nó ngước lên nhìn ngây thơ hỏi, các người là ai? Bỗng có một đàn quạ bay qua, ở dưới đất chiếc trong chóng mà đứa trẻ vừa cầm giờ đã bị gãy một phần cán và nằm dưới một vũng máu nhỏ. Hôm trước Khai Sơn đại hội, lịch luyện ở Vô Gian Sơn, rất đông người đang tề tựu trên sân đấu. Bạch Hữu Linh đứng một mình trong đám đông khoanh tay thầm nghĩ, Khai Sơn đại hội này vì sao long trọng như thế? Người so với trước đây nhiều hơn không ít, ta có thể mơ hồ cảm giác được so với bên trong học đường, khí tức của cường đại cũng nhiều hơn hẳn. Văn Đức cùng Tiểu Thu từ đằng sau đi tới. Tiểu Thu gọi Linh Linh rồi chạy lại giang tay hướng đến Hữu Linh từ đằng sau, nàng nghe thấy tiếng gọi cũng quay đầu lại. Tiểu Thu ôm Hữu Linh bảo, đã nói rồi, chúng ta sẽ ở một tổ. Nàng một tay xoa đầu Tiểu Thu nói, được, cô nói thân thể đã tốt hơn nhiều rồi. Tiểu Thu thì thầm vào tai Bạch Hữu Linh rằng, đúng rồi, trưởng môn cùng Thần Quang đạo quân lại ra ngoài trừ sùng rồi, cũng không biết lúc nào trở về, bọn hắn nói sẽ nhanh chóng trở về. Hữu Linh nghe vậy thầm nghĩ Hứa Hề Uyên không xuất hiện ở Khai Sơn đại hội, nàng khoanh tay quay người đi nói, có quan hệ gì với ta đâu, không đến cũng rất tốt. Tiểu Thu nghe vậy có chút ngỡ ngàng. Lúc sau, một người đứng trên cao nói lớn, Khai Sơn đại hội, tự động kết đội bắt đầu. Bạch Hữu Linh đưa tay lên cằm thầm nghĩ, Khai Sơn đại hội cần 5 người tổ đội chung, hiện tại đã có Văn Đức, Tiểu Thu và ta là 3 người, còn lại 2 người, ta vốn là muốn cùng Lâm Khinh Ngôn và Nam Cung Khinh Sương, chỉ có điều. Quay lại thời điểm trước khi đến Vô Gian Sơn, Hữu Linh sửng sốt nói cái gì? Các người không tham gia Khai Sơn đại hội? Nam Cung Khinh Sương đáp, ngươi biết ta đến Trường An Quốc chính là vì Khinh Trần và Khinh Ngôn, Khinh Trần ở vị trí không cách nào rời khỏi,
ta chỉ có thể mang tiểu tử này trở về báo cáo trước. Lâm Khinh Ngôn chạy đến nắm tay Hựu Linh bảo rằng, sau khi khai sơn đại hội, ta sẽ trở về. Muội và ca ta nhất định phải chờ ta về đó. Nàng đồng ý cười nói, được, nhất định. Quay về hiện tại, Bạch Hựu Linh chỉ biết thở dài mà nghĩ, hãi, không đáng tin cậy mà, nếu như đội ngũ chưa đầy đủ thì sẽ bị tổ đội ngẫu nhiên, tự nhiên có một người bước đến. Không phải đằng sau hắn còn có 2 người nữa và một người đi bên cạnh, bọn họ đều là đệ tử Thiên Đế Điện. Nam nhân kia lên tiếng hỏi, ngươi chính là Bạch Hựu Linh? Nàng quay qua đáp hử, là ta, quý phái đây là. Bọn chúng bay lên cao, 2 tên ở đằng sau biến ra trước mặt Hựu Linh, thanh dao ngọc cổ trạc, đăng tiên lưu ly bình, thượng phẩm trương châu mã não kính, chân phẩm lôi hỏa kim thiền ti, cửu chuyển quy nguyên đan. Tên nam nhân khi nãy nhất miệng ngạo mạn nói, chỉ cần ngươi gia nhập tổ đội Thiên Đế Điện ta, những thứ này ngươi tùy ý lựa chọn. Bạch Hựu Linh, Thiên Đế Điện ta chính là đứng đầu trong thập đại tiên môn, có lòng mang tài quý mời ngươi về đội, hy vọng ngươi suy nghĩ thật kỹ một chút. Hựu Linh không chút do dự nói thẳng, không cần, đội ngũ của ta đã có 3 người. Nhưng rồi nàng để mắt đến chiếc vòng thanh dao ngọc cổ trạc mà cầm lên nhìn rồi bảo, các ngươi quá nhiều người, thêm không được, chỉ là vòng tay này ngược lại cũng không tệ. Tên nam nhân kia thấy Hựu Linh từ chối thì la lối, người. 2 kẻ trùm áo choàng đen bí ẩn xuất hiện ở đằng sau 2 tên đệ tử Thiên Đế Điện, một kẻ đi trước với tay và nói, ai ia, loại chất lượng pháp khí này, vãng sinh các chúng ta cũng có, mà lại chúng ta chỉ có 2 người. Một tên đệ tử Thiên Đế Điện chặn 2 kẻ kia lại quát, cút ra. Từ xa một nam nhân cầm quạt trông có vẻ quen thuộc tiến đến, thì ra đó là Mạc Quân, hắn còn cùng 2 người có vẻ là thân tín đi cùng. Mạc Quân vừa bước tới vừa nói, tranh cái gì mà tranh, đội ngũ của tỷ tỷ, trừ ta ra không còn ai khác có thể nữa. Hắn đắc chí phe phẩy quạt làm Hựu Linh có cảm giác ghét bỏ. Mạc Quân chạy đến với tay nói, tuyển ta đi mà, ta là hoàng tử, Thiên Đế Điện có hậu đài, pháp khí so với bọn họ còn nhiều hơn. Hựu Linh chỉ biết bất lực mày đẩy mặt Mạc Quân ra. Lý Yên Nhiên đứng một bên nhìn thấy toàn cảnh đố kỵ nói, đắc chí cái gì, nhìn nàng ta ra vẻ chưa kìa. Bạch Tô Nghiên cũng ghen ghét nói thêm vào, thì chính là giả thanh cao, so với chỗ 2 người kia âm u vắng lặng chẳng ma nào thèm ngó, thì chỗ của Bạch Hựu Linh lại đông đúc ồn ào. Một hồi chuông được đánh, tất cả mọi người quay lại, người vừa nãy lại đứng lên nói, đến giờ rồi, cướp người tổ đội kết thúc, chưa đầy viên đội ngũ sẽ tiến hành tổ đội ngẫu nhiên. Mạc Quân lấy quạt che miệng thần bí nói với hầu cận che mắt của mình, lần này tới, chúng ta tới là vì vật kia, ngươi nói thử nên làm thế nào đi. Sầm Thanh ngồi ở một gốc cây nọ làm điều mờ ám, hắn nói, con cá nhỏ, nhất thiết phải để ta cùng nha đầu kia cùng một chỗ. Đêm đó, tiểu đội đã kết thành, dưới một quán trọ nhỏ vẫn còn sáng đèn. Bên trong phòng trọ của Hựu Linh, nàng ngồi trên ghế vắt chéo chân, tay đặt trên thành ghế nói, ta biết, 2 vị đều là bỏ ra một chút thủ đoạn mới gia nhập đội ngũ của ta. Nói đi, rốt cuộc là vì cái gì? Mọi người đã muốn hợp tác, vẫn là ở đây có chút thành ý tốt đi. Tại một nơi khác Hứa Hề Uyên đang tiêu diệt tà sùng. Đột nhiên hắn trở nên đau đớn rồi nói, ta có dự cảm xấu. Bỗng có một lá bùa bị cháy bay ra trước mặt Hứa Hề Uyên, hắn ngước mắt lên đưa tay đón mảnh bùa nhỏ, luôn miệng nói, sư tôn, là sư tôn. Thần Quang đạo quân thấy vậy thầm nghĩ, lá bùa kia là đây huyết ấn tàn hồn của sư tôn hắn. Trong doanh địa khai sơn đại hội, bên trong phòng Mạc Quân có một bóng đen xuất hiện, bóng đen đó bước đến túm cổ của Mạc Quân lên trong khi hắn đang ngủ. Mạc Quân bị bóp cổ nhưng vẫn cố mở một mắt và nói, các ngươi đến rồi. Tiếng la hét thất thanh vang lên, cứu mạng, có người xông vào doanh địa rồi, là tà tu xâm lược. Khung cảnh xung quanh đang rất náo loạn vì cả doanh địa bị đánh úp, người chạy tán loạn khắp nơi, những ngọn lửa nằm rải rác trên tất cả các dãy nhà. Một nhân tu đang bị một tên tà tu bóp chặt cổ và dồn sát lên tường. Tên tà tu kia có lẽ đã giải quyết người kia xong liền quay đi khinh miệt mở miệng nói, không có thú vị. Một đám gà yếu, rất nhiều người bị một giáo đâm xuyên và bỏ mạng dưới đám lửa vẫn đang ngày một lớn dần, trong đó còn có bóng dáng của Bạch Tô Nghiên, Lý Yên Nhiên. Tên tà tu tóc trắng kia bước qua cơ thể của Lý Yên Nhiên một cách nhẹ nhàng, rồi cảm thán một câu thật nhàm chán. Ở bên khác Bạch Hựu Linh cùng Tiểu Thu đang hợp lực ngăn cản đám tà tu xâm nhập. Hựu Linh nói, mạnh quá, tà khí của những tà sùng này, có 2 tên tà tu, một tên mặc y phục đen và một nữ nhận mặc y phục trắng đang đối đầu với 2 nàng. Kẻ tà tu mặc một thân y phục đen đội theo một chiếc nón nói, không tệ, cuối cùng cũng có một đồ chơi phù hợp, không có chết nhanh như vậy. Hựu Linh nghĩ, nhưng đại tà tu này vì sao muốn đánh lên khai sơn đại hội? Nàng lên tiếng hỏi bọn chúng rằng, các ngươi là vì di vật của Bỉ Ngạn Thiên. Tên mặc y phục đen hỏi chấm không hiểu nàng nói gì, bảo di vật gì? Nữ nhân mặc y phục trắng đang dùng khăn che mặt đỏ biến ra một chiếc ấn cổ bảo, ngươi nói chính là nó sao? Bạch Hựu Linh thầm nghĩ, quả nhiên, nhưng vẫn là có chút không đúng. Rồi đột nhiên một vụ nổ xảy ra, tại một chỗ khác Sầm Thanh cũng đang chiến đấu với mấy tên tà tu. Do đông người nên hắn liền nói rằng, muốn ép ta dùng thực lực thật sự đúng không? Sầm Thanh cũng nói với Văn Đức đang chữa thương bằng cách ngồi thuyền này, hòa thượng, không thể nhìn sát sinh thì ta giúp con mắt luôn nhắm lại. Văn Đức chỉ đáp vỏn vẹn 4 chữ A Di Đà Phật. Sầm Thanh phóng linh lực lên cổ một tên tà tu, hắn ngã xuống đất, tay theo phản xạ tự nhiên mà đưa ra chắn trước mặt, run sợ nói, ngươi là? Sầm Thanh đang bóp cổ một tên khác quay đầu lại tiếp lời, chủ phủ Thanh Ngư phủ Sầm Thanh, dám làm hỏng chuyện của ta, chỉ có một kết cục. Vừa dứt lời hắn bóp chết tên tà tu kia. Văn Đức nói, trong bí kinh của Tấn Sơn tự ghi lại, tà tu bạo loạn chỉ có 2 nguyên nhân, một là thiên tượng dị biến tà khí tràn đầy, 2 là bí bảo hiện thế có cơ hội để lợi dụng được. Sầm Thanh dùng linh lực vào đầu một tên tà tu nói,
lục soát một chút hạ hồn thì biết thôi. Văn Đức hỏi là Bạch thí chủ sao? Sầm Thanh đứng dậy đáp không phải. Hắn đi tới đứng bên cạnh và đặt tay lên vai kia của Văn Đức. Sầm Thanh cầm tay y chạy đi nói, hòa thượng, nắm chặt cho ta, tất cả mọi người tính sai rồi, mang đến thiên kiếp dị động, không phải Bạch Hữu Linh. Tại chỗ khác di vật của Bỉ Ngạn Thiên đang lơ lửng hút thứ gì đó màu đen từ người tiểu thu. Nếu di vật của Bỉ Ngạn Thiên thật sự có sức mạnh như vậy, sức mạnh nghịch thiên như vậy, làm sao lại bị tà tu tìm tới? Nữ nhân tà tu mặc y phục màu trắng đứng khoanh tay nói, đại tỷ kêu chúng ta bắt chính là tiểu quỷ này sao? Hữu Linh thầm nghĩ, sức mạnh của ứng long bị chuyển long ấn phá hỏng, linh linh trong cơ thể mình hoàn toàn bị tà khí chặt đứt, cưỡng chế phát động. Nam nhân mặc y phục đen đang cưỡng chế Bạch Hữu Linh với cơ thể đầy vết thương hỏi, vậy nữ tử kia xử lý như thế nào? Nữ nhân che mặt nói, trong cơ thể của nàng cũng có sức mạnh đặc biệt, nếu như không có chuyển long ấn, chúng ta cũng sẽ không dễ dàng giành thắng lợi như thế, hay cũng mang đi luôn. Hữu Linh thầm nghĩ. Hứa Hề Uyên nói đúng là không sai, tay nàng vẫn giữ lấy cây dù mà khó khăn lên tiếng nói buông ra. Hoàng Nghĩa, nữ nhân tà tu kia nắm tóc Hữu Linh dựng lên nói, mệnh lệnh của đại tỷ, chỉ đem Kim Ô Thánh Nữ, nữ nhân này khuôn mặt ta rất ghét, vẫn là diệt đi. Tên mặc y phục đen lên nói tuân lệnh rồi dẫm lên người Bạch Hữu Linh rút kiếm ra, máu của nàng đã chảy thành một mảnh lớn. Hữu Linh thầm nghĩ, có lẽ đây chính là vận mệnh của ta. Nàng yếu ớt nói muốn giết ta. Hữu Linh như không sao dựng người dậy đáp lại, nhưng hai người các ngươi. Nói rồi nàng thi triển kiếm pháp Bôi Tuyết Ánh Nguyệt. Hữu Linh dồn hết lực vào chiêu thức kia rồi nói, chết chúng đi. Không may đã bị Hứa Hề Uyên cùng Thần Quang nhìn thấy. Hứa Hề Uyên nhanh chóng chạy đến gọi lớn sư tôn. Nữ nhân mặc bạch y vừa bị chiêu thức của Hữu Linh làm bị thương, thì lại gặp cả trưởng môn Lăng Tiêu Môn nên cắn chặt răng nhíu mày cảm thấy phiền phức đã tới rồi. Hứa Hề Uyên la lên, tà tu kia tự bạo, rồi hắn ngay lập tức chạy đến chỗ Hữu Linh đỡ nàng. Mà hai hàng nước mắt chảy dài đau đớn nói, sư tôn, người không thể có chuyện gì được, ta không cho phép người có chuyện gì. Hắn vừa truyền linh lực cho nàng vừa nói, ta nhìn rất rõ, người vừa rồi sử dụng chiêu kiếm chính là người từng tự sáng tạo Bôi Tuyết Ánh Nguyệt, đúng hay không? Người đã trở về rồi thì không được đi nữa. Lúc này trên người Hữu Linh bắt đầu có dấu vết của vảy rồng. Nàng chậm rãi mở mắt, ý thức không rõ run run đưa tay lên. Hứa Hề Uyên liền lập tức cầm lấy tay Hữu Linh, nhìn nàng yếu ớt nói với hắn, người đừng nói nữa, chuyên tâm bảo vệ nội đan tinh nguyên đi. Hữu Linh quay đi nói, không, ta không muốn linh lực của ngươi. Lòng hắn đau như cắt nhưng chẳng biết làm gì ngoài rơi lệ trước điều nàng nói. Hứa Hề Uyên nhẹ nhàng đặt Hữu Linh xuống. Thần Quang, phiền huynh chăm sóc nàng. Hắn rút kiếm đứng lên quay sang nói, làm hại đến nàng, một người ta cũng sẽ không bỏ qua. Hứa Hề Uyên vì Hữu Linh mà tức giận chảm tà tu đến nhuốm đầy máu lên kiếm. Bạch Hữu Linh yếu ớt nói với hắn rằng mục tiêu của bọn họ không phải ta. Nàng ý thức không rõ nói tiếp, là Hoàng Nghĩa, nếu như nàng bị cướp đi, nhân tu hay yêu tu đều có đại nạn, mau tìm cổ. Hứa Hề Uyên ngước mắt nhìn lên trên, trong cảnh tượng trước mặt hắn thầm nghĩ không hay, truyền tống trận đã được mở ra, hắn bay vút lên trên trời chỉ để lại một câu ta đi một chút thì về. Hứa Hề Uyên thầm nghĩ còn muốn trốn, để lại thánh nữ Kim Ô, những người bay lên để cứu người đều bị tia tím được phóng ra từ truyền tống trận đâm xuyên người. Đám tà tu kia cười khinh hắn, ha ha ha, nhân tu ngu xuẩn, ngươi đến quá trễ rồi, ngươi cứu không được Kim Ô, cứu không được bất kỳ kẻ nào nữa rồi, kể cả nữ nhân kia cũng sẽ chết ở trên tay chúng. Hứa Hề Uyên sừng sốt đưa tay lên như muốn với gì đó, rồi truyền tống trận cũng đóng lại, nhưng hắn vẫn không bỏ cuộc, dương kiếm lao tới chém nó thành những mảnh nhỏ. Hắn thầm nói với bản thân Hứa Hề Uyên, ngươi không được sợ hãi. Hắn nhìn lên thầm trấn an chính mình rằng, ngươi bây giờ nhất định phải có năng lực bảo vệ nàng. Không phải sao? Hắn đáp xuống mặt đất liền có người đi đến nói, Hứa trưởng môn công lực rất tốt, chỉ tiếc những tà sùng này có chuẩn bị trước mà đến. Đó là lời của Sầm Thanh. Hứa Hề Uyên không quay lại mà đáp, các hạ từ khi chia tay đến giờ không có vấn đề gì chứ? Bạch Xà Tôn, Kim Ô Thánh Nữ, chủ phủ của Thanh Ngư phủ, tam đại yêu tu của yêu tộc, trong đó thần bí nhất là chủ phủ của Thanh Ngư phủ. Nhân tu đầu tiên có danh tiếng vang xa chính là Nhất Án của Bích La Cung, con của Liên Nguyệt Điện ăn nhầm cá con của Thanh Ngư phủ, điện chủ liền hóa thành thân của Thanh Giao, làm chìm Bích La Cung, áp chế, ép điện chủ giao ra con út, đồng thời tru sát điện chủ. Sầm Thanh đứng khoanh tay thở dài bất lực nói, Hứa trưởng môn, chuyện cũ năm xưa và ngươi không có quan hệ gì đi, và lại sớm hoàn lương rồi, bằng không tiểu hòa thượng kia ta đã không lôi đi rồi. Văn Đức nghe hai người đối thoại mà hỏi chấm trên đầu vì chẳng hiểu gì. Sầm Thanh nói tiếp, có thời gian sao không quan tâm một chút đến Linh cô nương bị ngươi bỏ lại ở chỗ kia đi. Nghe đến Hữu Linh thì Hứa Hề Uyên liền quay đi. Sầm Thanh đặt tay lên vai hắn. Hứa Hề Uyên kích động xoay người lại làm tay Sầm Thanh văng ra. Hứa Hề Uyên hỏi, ngươi làm gì? Hắn đáp, theo ta thấy, Hứa trưởng môn nhìn không giống nhân tu nói tới, chán ghét yêu tộc. Sầm Thanh dựa tay lên vai Văn Đức làm hắn cảm thấy bất an. Sầm Thanh đưa tay lên sờ cằm mình nói, ta đối với Hứa trưởng môn có chút hiếu kỳ, nên cũng có điều tra một chút, ngươi dường như âm thầm giúp yêu tộc không ít việc mà. Nói rồi hắn lấy ra từ trong áo một cái túi nhỏ, nghĩ, không bằng chúng ta làm giao dịch, hiện giờ vảy rồng của Bạch Hữu Linh càng hiện nhiều hơn. Hai tên nhân tu nhìn thấy vậy thì mặt mày tím tại lại hết, họ lắp bắp, đây là những vảy rồng này. Có người hét lên, yêu tu, đệ tử thân truyền của trưởng môn Lăng Tiêu môn là yêu tu. Đây là ứng long phụ thể, chính là vì che giấu thân phận yêu tu. Thần Quang tức giận lập tức quát lại, có vài vảy rồng chính là yêu tu. Tùy ý phán định một nữ tử, đây chính là cách dạy của các đại môn phái sao? Một môn chủ nào đó cũng nổi cáu quát cách dạy, thời điểm yêu tu và chúng ta huyết tẩy đấu đá nhau, làm sao không đề cập tới cách dạy? Lăng Tiêu môn là muốn cùng nhân tu đối đầu sao? Gọi Hứa Hề Uyên ra đây.
hàng nghìn con mắt đang nhìn vào những lời phán xét nàng nổi lên. Hơn nữa cho tới bây giờ chưa từng nghe qua nhân tu nào sẽ hiển hiện loại vật này, không phải yêu tu chính là nhập ma, thà giết lần một vạn, không thể bỏ qua một người. Hứa Hề Uyên cùng Văn Đức đi tới, Hứa Hề Uyên lập tức lớn giọng nói, có ta ở đây, ai cũng đừng nghĩ sẽ tổn thương nàng, các vị đã hoài nghi đồ đệ của ta là yêu tu. Vậy lấy ra chứng cứ đi. Hắn đưa tay lên chỗ có vảy ở trên mặt Hữu Linh đang bất tỉnh bảo rằng, nếu như chỉ dựa vào vảy rồng liền kết luận, không khỏi cũng quá qua loa rồi, dù sao bất kỳ khảo nghiệm dụng cụ linh lực nào đều có thể đo ra nàng không phải yêu tu. Hứa Hề Uyên bế nàng lên nói, trọng điểm lần này là tà tu làm loạn, bọn họ đã có chuẩn bị mà đến, cướp đi mất thành nữ của Kim Ô tộc, bọn họ hẳn là có một kế hoạch lớn, một khi thành công, bất kỳ ai trong chúng ta đều không gánh vác nổi hậu quả. Văn Đức lấy cái túi nhỏ của Sầm Thanh đưa ra, hắn mở nó ra, từ trong túi nước chảy ra cùng với một người đang bị trói và bịt miệng. Người đó không ai lạ mà là Mạc Quân, luôn năng động hoạt bát, tâm tư đơn thuần. Văn Đức nói A Di Đà Phật, vị thí chủ này là đồng bọn với tà tu. Hầu cần che mắt của Mạc Quân đẩy những người khác ra lớn tiếng gọi điện hạ, hắn chạy đến che Mạc Quân đi cật lực giải thích, ở trong đó nhất định có hiểu lầm gì đó. Điện hạ trời sinh tính đơn thuần nhanh nhẹn, làm sao cùng tà tu cấu kết được. Hứa Hề Uyên ngay sau đó liền đen mặt lại lên tiếng, lấy được di vật của Bỉ Ngạn Thiên Chuyển Long ấn thì có thể kế thừa hoàng vị của Thất Diệu Quốc, chuyện này là thật sao? Tên hầu cận hơi cúi mặt quay đi nói, ta là thị vệ thân thiết của điện hạ, ngày thường cùng điện hạ một tấc cũng không rời. Điện hạ không hề cùng tà tu từng có bất kỳ qua lại gì. Hứa Hề Uyên vẫn giữ ý nghĩ của mình, lớn giọng nói, Khai Sơn đại hội lần này thương vong nghiêm trọng, Mạc Quân cấu kết tà tu chứng cứ vô cùng chính xác, Thất Diệu Quốc và Thiên Đế Điện nếu có dị nghị gì, muốn người thì xin tự mình lên Lăng Tiêu Môn mang đi. Tại điện đường Lăng Tiêu Môn, lúc này tất cả mọi người đang không hiểu chuyện gì xảy ra. Tên thị vệ đứng bên cạnh Mạc Quân lên tiếng yêu cầu Hứa Hề Uyên, xin hỏi Hứa trưởng môn chứng cứ rốt cuộc ở nơi nào? Nghe thấy thế Hứa Hề Uyên quay ra nhìn Văn Đức ra hiệu hành động. Nếu bọn họ đã muốn bằng chứng vậy cậu sẽ lôi ra bằng chứng xác thực. Chỉ thấy Văn Đức cầm chuỗi hạt, hai tay chắp lại tập trung miệng lẩm nhẩm câu thần chú, pháp bảo Tấn Sơn tự kim quang xá lợi. Bỗng từ chuỗi hạt một quả cầu gắn liền bay lên cao phát sáng, kéo theo đó là một màn sương ảo chiếu tất cả các hình ảnh kể từ khi Văn Đức nhìn thấy Mạc Quân cùng đám người tà tu. Cả Văn Đức và Mạc Quân đều ngạc nhiên khi nhìn thấy đối phương, thấy Mạc Quân đi cùng với đám người kia, Văn Đức lên tiếng hỏi, Mạc Quân thí chủ ngươi làm sao lại cùng tà tu ở một chỗ? Vốn dĩ Tấn Sơn tự từ trước đến nay ở Cửu Châu luôn ở vị trí trung lập, không thiên vị bất kỳ phía nào. Văn Đức phục mệnh sư phụ xuống núi mang theo bảo vật xá lợi, chính là mảnh nhỏ linh vũ của phương trượng, bây giờ chỉ cần Văn Đức tận mắt nhìn thấy mảnh ghép sẽ tự động ghi chép lại. Hình ảnh đến đây là kết thúc. Hứa Hề Uyên hỏi Mạc Quân, ngươi còn chưa chịu nhận tội sao? Nhưng Mạc Quân vẫn ngoan cố, mặc cho bản thân đang bị trói rơi vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc vẫn không chịu nhận tội, vẻ mặt cười cợt, nhận tội đây chỉ là lựa chọn của cậu mà thôi. Từ xưa thiên gia vô tình muốn leo lên vị trí kia, con đường này tự nhiên sẽ có hy sinh, dường như Mạc Quân đã chẳng còn tha thiết gì nữa. Cậu đã biết chắc số phận của mình, thắng được làm vua, thua làm giặc, chỉ có thua, nào có tội. Đã đến lúc này rồi mà Mạc Quân vẫn không biết hối lỗi, dương mắt lên nhìn. Nam Huân nghe thấy thế liền hoảng loạn vội gọi Mạc Quân, điện hạ. Lúc này Hứa Hề Uyên lên tiếng xen ngang, tội của ngươi là phụ người không nên phụ. Vừa nói vừa đăm chiêu nhìn xa xăm, vẻ mặt buồn bã, từng lời nói tiếp theo đây như khiến Mạc Quân tỉnh ngộ. Bất luận ngươi muốn làm gì cũng không nên để người đã từng tin tưởng ngươi bởi vì ngươi mà đau khổ lâm vào bước đường cùng, phản bội chính là tội lớn nhất, đương nhiên không thể tha thứ. Lời nói của Hứa Hề Uyên đã chính thức kết luận tội danh cho Mạc Quân, mà không điều gì có thể chối cãi. Tiếp đó đệ tử Thiên Đế Điện đưa ra hình phạt. Trưởng môn truyền lời Mạc Quân của Thất Diệu Quốc hạ xuống làm thứ dân, Thiên Đế Điện đem Mạc Quân cho Lăng Tiêu Môn tùy ý xử trí. Nhưng lúc này Hứa Hề Uyên chẳng hề để tâm đến bất cứ lời nào nữa, dường như cậu đang suy nghĩ điều gì đó. Trong tâm tư của cậu lúc này là hình dáng của Bạch Hữu Linh, cậu tự hỏi, sư tôn nếu là người sẽ làm như nào? Ta không muốn phạm thêm sai lầm nào nữa. Nghĩ đến đây Hứa Hề Uyên nhắm mắt thở dài. Cuối cùng cậu đưa ra quyết định, giam Mạc Quân mãi mãi ở Thủy Lao Lăng Tiêu Môn, nhất định phải tra hỏi ra tung tích của tà tu. Nam Huân vô tội trả lại Thất Diệu Quốc đi. Vừa dứt lời các chấp trưởng hình điện đệ tử lần lượt tiến về phía Nam Huân cùng Mạc Quân theo mệnh lệnh của Hứa Hề Uyên. Thấy tình thế như vậy, Nam Huân cố gắng ngăn cản đám người này lại, không để cho ai bước gần đến hai người họ. Chỉ là cậu đã quá đánh giá thấp, chỉ một chiêu thôi cậu đã bị đánh bay ra xa, dẫn đến hộc máu. Nhìn Mạc Quân bị các đệ tử dẫn đi, cậu cũng chỉ đành giơ tay níu kéo. Điện hạ. Nam Huân vô năng xin lỗi, rồi cứ thế ngất lịm đi. Còn Mạc Quân sau khi tận mắt nhìn thấy Nam Huân ngã xuống, nghĩ đến những lời của Hứa Hề Uyên mà nước mắt cậu rơi. Đúng là sự trung thành ngu ngốc, tưởng rằng tất cả đã kết thúc được rồi, nhưng không, vẫn có kẻ không bỏ qua. Hứa trưởng môn còn có một chuyện quan trọng, chắc ngài sẽ không quên chứ? Thì ra là tên đạo quân giở trò, đệ tử Bạch Hữu Linh của ngài có thể là yêu tu, thực hư ra sao trưởng môn nóng lòng bảo vệ đồ đệ ta có thể hiểu, nhưng lòng người hoảng sợ. Bạch Hữu Linh từng mang đến dị tượng Cửu Châu đều biết. Về sau Tà Sùng lại bạo động ở nơi này, bây giờ nàng đã hiện ra dị hình thánh nữ Kim Ô xuất hiện, không hiểu sao lại mất tích. Tà Sùng mang thánh nữ đi, lấy đi Chuyển Long ấn, hẳn là có thể uy hiếp tới an nguy của giới tu tiên. Nghe thế Hứa Hề Uyên tức giận, ánh mắt bừng lên sát khí, nhưng cũng chỉ đành thu lại. Nghe tiếp lời của tên kia, trước đó còn có thể nói là ứng long chi lực, nhưng bây giờ các tiên môn đều coi nàng là biểu tượng tai họa. Nếu nói muốn giết Bạch Hữu Linh, chúng ta không còn cách nào, chỉ có thể đề nghị trưởng môn cho ý kiến. Cũng may Hứa Hề Uyên đứng cách xa nên không ai nhìn rõ biểu cảm của cậu ngay lúc này.
nhưng nếu để ý kỹ vẫn sẽ thấy bàn tay cậu đang run lên. Cố gắng giữ bình tĩnh, Hứa Hề Uyên cất tiếng hỏi. Cậu muốn nghe xem đó là đề nghị gì? Tên này nghe vậy trả lời, dùng thiên hình ở trước muôn dân làm sáng tỏ thân thế của Bạch Hữu Linh. Nói đến thiên hình thì chính là hình phạt nặng nhất ở Cửu Châu đại lục được tiên giới công nhận. Tu sĩ bị phạt thiên hình trong trận bị kích phát ra linh lực không phải của người thẳng tới bầu trời, dẫn lôi kiếp lên người, nếu chính nghĩa thì lôi tán mây tiêu. Nếu có tội thì vạn tiêu cắn ngược lại khiến tu vi giảm mạnh. Cậu nói tiếp, như vậy dù cho Bạch Hữu Linh là yêu tu cũng không cần bị xử tử, chỉ cần đem Bạch Hữu Linh trục xuất khỏi Lăng Tiêu môn, muôn đời không được bước vào Thường An quốc. Hứa Hề Uyên biết bản thân không thể nào làm được gì đành nhắm mắt đồng ý. Được có thể sử dụng thiên hình, vừa đúng lúc Bạch Hữu Linh vừa tỉnh lại nghe thấy hết tất cả, cô không ngờ tới lại được tận mắt chứng kiến nghe thấy. Câu nói ấy của Hứa Hề Uyên đã khiến cho hy vọng nhỏ nhoi của nàng chấm dứt hoàn toàn, cô lạnh lùng ngoảnh mặt bước đi. Được, Hứa Hề Uyên lần sau gặp mặt chính là thời điểm ta báo thù, cô thầm hứa trong lòng. Hứa Hề Uyên ta chắc chắn sau này nhất định sẽ trả lại ngươi gấp trăm ngàn lần, mà đâu hay biết Hứa Hề Uyên chưa hề nói hết câu dẫn đến hiểu lầm. Quay trở lại bên trong đại điện, Hứa Hề Uyên chấp nhận, chỉ có điều để Bạch Hữu Linh nhập môn là chủ ý của ta. Nếu như ta không đồng ý không có người nào có tư cách xen vào thân thế của nàng. Nói đến đây tất cả đều đứng giữ lại. Cái này, Hứa Hề Uyên quay đi nói, ta là trưởng môn của Lăng Tiêu môn tiếp nhận thiên hình kiểm nghiệm thiên hình phán có tội. Vậy ta liền từ chức trưởng môn mặc cho các vị xử trí, nếu các vị vẫn là không chấp nhận, lấy Lăng Tiêu môn làm uy hiếp bất luận muốn xử lý Bạch Hữu Linh như thế nào, vậy hôm nay Hứa mỗ liền mời các vị đánh một trận. Cậu cầm kiếm chĩa thẳng vào mặt đám người kia, vẻ mặt bình thản buông lời thách đấu, làm cho bọn họ sợ hãi toát cả mồ hôi. Hứa Hề Uyên nhớ lại kiếp trước, nhìn sư tôn chết đi trước lời phán tội, Bạch Hữu Linh huyết tẩy sư môn nghiệp chướng nặng nề dùng thiên hình. Cậu quyết, sư tôn bất luận kiếp trước hay kiếp này dù phải trả cái giá gì ta đều sẽ bảo vệ người, mà cậu đâu biết rằng người cậu đang nhớ đến đã không còn ở Lăng Tiêu môn nữa rồi. Hứa Hề Uyên lúc này cả người đều bị dây xích cuốn quanh đến nỗi chẳng thể cử động hay làm bất cứ việc gì được, cả cơ thể còn bị những dòng chữ kỳ quái khó hiểu bao quanh thành hình tròn. Hứa Hề Uyên nhắm mắt, dường như cậu đã chẳng còn chút sức lực nào để mà bước tiếp được nữa. Bỗng có một giọng nói cất lên đánh tan không khí. Thì ra đó là Lâm Khinh Trần. Cậu nói, trưởng môn. Nghe thấy thế Hứa Hề Uyên từ từ mở mắt nhìn người đang đứng trước mặt. Ánh mắt lạnh lùng khiến Lâm Khinh Trần cũng thấy rén ngang, nhưng cậu vẫn phải hoàn thành việc trước. Trưởng môn, các phái nói trưởng môn linh lực thâm hậu, chỉ sợ ngài sẽ phá hỏng thiên hình. Cuối cùng nhất trí quyết định. Vừa nói cậu vừa chỉ tay vào cái hộp gỗ mà hai người tỷ nữ mang đến. Mở ra bên trong đó trông như hai cây kim nhọn. Khinh Trần mắt nhìn sang phía khác không dám nhìn thẳng vào mắt Hứa Hề Uyên, nói tiếp, mời trưởng môn dung thần tỳ bà đinh khóa lại. Nói đến cái thứ gọi là thần tỳ bà đinh này được xuyên thấu hai xương bả vai người tu hành lúc dung thiên hình, có thể ngăn chặn người chịu hình hành động, nếu như chống cự làm cho đau đớn tăng gấp đôi. Hứa Hề Uyên nghe xong chỉ bình tĩnh đáp, hiểu rồi. Lâm Khinh Trần thấy vậy bất bình vội hét lớn, trưởng môn lúc đạo quân nói ngươi đã biết chuyện này như vậy khác nào làm nhục. Sau khi trưởng môn kế nhiệm đã vì Lăng Tiêu môn bỏ ra rất nhiều công sức mới có thể làm cho Lăng Tiêu môn đứng thứ 5 trong thập đại tiên môn. Ta có thể đi bàn bạc lại để các phái hủy bỏ. Chưa kịp nói hết lời thì Hứa Hề Uyên chen ngang, không cần vẽ vời thêm chuyện, cậu nghĩ rằng hãy cứ coi như đây là lần cuối cùng ta làm vì sư môn đi. Ở một bên khác, Bạch Hữu Linh tay cầm túi cô muốn đi khỏi Lăng Tiêu môn, việc cấp bách bây giờ là phải cứu được Hòa Nghĩa về. Dường như gần đây ở Lăng Tiêu môn cũng có người điều tra trước hết tìm manh mối của tà tu, nhưng muốn đi đâu tìm chứ? Bạch Hữu Linh phân vân, cô nhớ lại tất cả mọi chuyện đã xảy ra. Có điều rời khỏi Lăng Tiêu môn là không sai, từ khi trùng sinh đến giờ lần đầu tiên làm người mà tu luyện vốn với mình mà nói có lẽ đây không tính là việc khó. Nhưng từ lúc mình đâm Hứa Hề Uyên một kiếm bắt đầu, từ lúc đó đủ loại phiền phức đều đến, cơ thể phế linh căn ấy vậy lại chứa ứng long chi lực có 102 ở Cửu Châu đại lục. Ngay cả mình cũng không thể giải thích được, dưới tình thế cấp bách mới vào Lăng Tiêu môn tu luyện, khó khăn lắm mới đột phá đan lạc cảnh để tránh bạo thể mà chết. Lại không nghĩ thực lực bây giờ so với trước đây không bằng 1/10, muốn ở Khai Sơn đại hội có một lần kỳ ngộ nhưng tà tu lại trắng trợn quấy nhiễu, Vô Gian Sơn yêu tu quá khó chơi. Ta dường như đã xuất ra kiếm thức tự tạo, hôm đó thân thể chẳng biết tại sao lại hiện ra vảy rồng, quả thực trăm ngàn chỗ hở, tình trạng lúc ấy mình thế mà lại nhớ không rõ lắm. Nếu không phải chuyện này bị Hứa Hề Uyên phát hiện mức căm hận yêu tu của hắn, chắc là không phát hiện được thân phận của mình. Vừa đi vừa suy nghĩ nên cô không biết rằng có hai người đi theo từ lúc nào, quay đầu ra nhìn thì đó là người quen. Các người làm sao lại ở chỗ này? Đó chính là Sầm Thanh và Văn Đức. Sầm Thanh đáp lại, đương nhiên là muốn cùng ngươi đi tìm con chim ngu ngốc kia, không đúng phải là Kim Ô Thánh Nữ. Văn Đức cũng tiếp lời, Bần tăng mặc dù cảm thấy thí chủ vẫn là một khâu quan trọng của thiên kiếp, nhưng Kim Ô Thánh Nữ chỉ sợ mới là quan trọng nhất. Kim Ô Thánh Nữ không khác gì bằng hữu của chúng ta, càng là chìa khóa cho Cửu Châu đại loạn. Chúng ta vẫn nên cùng nhau đi tìm cô ấy. Nghe được những lời đó, Bạch Hữu Linh gật đầu đồng tình. Cô quay lại hỏi Sầm Thanh, vậy còn ngươi, kỳ thật ta thấy có chút kỳ lạ, ngươi tại sao lại xuất hiện ở Lăng Tiêu môn? Tưởng chuyện gì to tát, nhưng nếu là chuyện này thì đơn giản, cậu cũng chẳng cần phải che giấu làm gì. Nói thật với ngươi, dù sao ta cũng nói cho hòa thượng rồi. Bỗng ánh mắt cậu tối sầm lại, vẻ mặt căm tức, bởi vì đại nạn của Thanh Hư tộc, ngoài cậu ra không một đứa trẻ nào có thể tu luyện thành người. Linh lực của chúng không cao lắm, ngoại trừ toàn thân xanh biếc có thể nói tiếng người, cũng không khác con cá là mấy. Chỉ có điều Thanh Ngư trải rộng tất cả biển Cửu Châu. Bọn họ nghe lời của Sầm Thanh nên cũng được gọi là một mạng lưới tình báo to lớn.
chỉ là đột nhiên mấy ngàn vạn con cá đột nhiên mất đi linh lực, chốc lát tan biến, ta chỉ có thể hao tổn thọ nguyên cùng yêu đan mở ra thật diễn chi kính nhìn trộm quá khứ và tương lai. Trong gương xuất hiện dị tượng kim ô rơi xuống thiên tượng dị biến, những con cá còn sống thay ta tìm được Lăng Tiêu môn có khí tức khác thường. Bạch Hữu Linh liền thắc mắc, cho nên ngươi nhận lầm ta thành Hòa Nghĩa, có thể lý giải dù sao ngươi và chúng ta chưa bao giờ thấy qua. Đột nhiên cũng nghĩ thế, trước đó cô giống như là đem đến dị tượng. Nghĩ thôi cũng thấy hơi toang rồi vội dùng tay che miệng lại, thầm nghĩ, có phải ngươi ngủ nhiều quá ngu rồi không? Giải thích này thế nào lừa dối người này không tốt lắm. Sầm Thanh bình tĩnh đi đến, đừng hoảng hốt, dù sao ta cũng là yêu tôn ngự thiên cảnh, ít nhiều trung quy cũng có thể đoán ra một chút gì đó, mà ta cho rằng tầm quan trọng của ngươi không thể so với Kim Ô thấp hơn đâu. Bạch Hữu Linh cảm thấy nghi ngờ không dám chắc chắn. Văn Đức ở một bên lúc này mới lên tiếng, Sầm thí chủ đã phái Thanh Ngư tìm kiếm tung tích của thánh nữ, nếu có tin tức lập tức thông báo. Linh lực thánh nữ suy yếu, mất đi ký ức và họa của yêu tộc chắc chắn có liên hệ, chúng ta quyết định đi đến nơi Kim Ô từng sống. Nói rồi cậu lấy từ trong áo một viên kim cương màu vàng rất kỳ lạ, cậu nhìn và giải thích, đây là mảnh vụn khi ô Sầm thí chủ đem tới. Cậu lo lắng cho Bạch Hữu Linh, bởi tình thế của cô lúc này đúng là không mấy khả quan. Hữu Linh thí chủ, cô bây giờ vẫn là đệ tử thân truyền của trưởng môn Lăng Tiêu môn, chúng ta rời đi còn dễ dàng, nhưng còn cô. Nhưng Bạch Hữu Linh vốn chẳng quan tâm đến làm gì nữa. Không sao, Hứa Hề Uyên đã quyết định dùng thiên hình với ta nên cũng không khác là đoạn tuyệt sư đồ rồi. Lăng Tiêu môn hiện tại đối với ta nửa sợ nửa hận, sớm đã không còn là nhà của ta nữa rồi, chúng ta nên đi thôi. Ở một bên khác, tại vùng biên giới đông nam của Thường An quốc, sấm chớp nổ đùng đùng, mây đen kéo đến cả một bầu trời thu hút sự chú ý của cô, nhưng hình như nó đi về phía Lăng Tiêu môn. Sầm Thanh cố tình trêu chọc, đây là cái gì, chẳng nhẽ là thiên hình trong truyền thuyết sao? Cô thấy thắc mắc nhưng cũng không quá để tâm. Ta rời khỏi Lăng Tiêu môn, vậy bây giờ người chịu thiên hình là ai chứ? Đương nhiên không ai khác chính là Hứa Hề Uyên. Cậu lúc này đang đứng trước lôi đài nhìn từng tia sét đánh xuống, không những không sợ mà còn bình tĩnh đến thản nhiên. Đệ tử Hứa Hề Uyên nguyện chịu thiên hình. Cơ thể cậu lúc này bị cây tỳ bà lúc nãy cắm vào người trông rất sợ hãi, ánh mắt có vẻ buồn man mát nhưng vẫn đầy sự lạnh lùng, nhìn lên trời, như thể đang nhớ đến điều gì đó. Tất cả mọi người đều vây quanh hắn để xem liệu rồi hắn ta sẽ ra sao. Sấm chớp nổi lên ngày càng nhiều, ai nấy cũng đều thấp thỏm lo lắng. Hứa Uyên Hề với vẻ cam chịu, khóe môi còn đang rỉ máu, không thể nào đứng vững, hai tay hắn ta bị dây xích kéo thẳng lên trên mới có thể đứng một cách hẳn hoi. Hắn nghĩ lại về quãng thời gian tươi đẹp khi ở cạnh người mình yêu, nếu có thể trở lại như lúc trước thì tốt biết mấy. Cũng đã đến giờ. Trên trời sét đánh xuống người hắn, một tiếng chói tai khiến hắn gục ngay xuống, cả người đầy thương tích. Đạt được ý nguyện, trời lúc này đã hửng sáng, ai nấy cũng đều hô to, trời sáng rồi, trời sáng rồi. Hắn tuy nằm dưới đất nhưng người sắp chết vẫn có thể nghe được tiếng hô hào đầy sung sướng của mọi người, cười lên đầy mãn nguyện. Lúc này những người khác mới lục đục nói to, nhanh đi thăm dò tu vi của Hứa trưởng môn, kiểm tra linh lực tu vi có phải giảm hay không. Cung chủ Bích La cung tới trước nên xung phong. Để ta đi cho. Ai cũng đều căng thẳng chuyên chú quan sát. Hứa Hề Uyên dùng linh lực bao quanh viên kim cương vẫn phát sáng. Mọi người xung quanh có vẻ bất ngờ, há miệng kinh ngạc, tu vi chẳng những không bị hao tổn ngược lại đột phá ngự thiên cảnh nhất trọng. Một kẻ khác đứng lên nói tiếp, thiên hình đã vì Lăng Tiêu môn nghiệm minh vô tội, đã như vậy các vị trưởng môn mời về cho. Có kẻ khác mặt có chút chột dạ đáp lại luôn, vậy thì Hứa trưởng môn bế quan tĩnh dưỡng cho tốt, sớm ngày cùng chúng ta nghị sự cùng bảo vệ Thường An Cửu Châu. Về đến cung đã nghe thấy tiếng Thần Quang đạo quân mắng Hứa Uyên Hề, huynh điên rồi, với bộ dạng này còn muốn xuống núi. Hắn tay vừa sắp xếp đồ vừa nói, ta đã quyết định rồi huynh không cần nói thêm nữa. Ta đã phân phó Khinh Trần lấy lý do trưởng môn bế quan nên mọi việc giao hắn quản lý, hơn nữa ở lại Lăng Tiêu môn sớm muộn sẽ lộ ra chân tướng. Thần Quang đạo quân ở bên không nghe nổi nữa, nổi trận lôi đình, nên huynh còn muốn làm cái chuyện ngu ngốc này, còn không cùng ta thương lượng trước gì cả. Ngươi có thể giấu giếm được tất cả mọi người nhưng không thể gạt được ta. Cái gọi là thiên đình căn bản không lẽ là chính xác, bất luận đúng sai thế nào chỉ cần chịu thiên hình đều sẽ bị vạn lôi cắn ngược lại khiến tu vi giảm mạnh. Nói xong có vẻ mệt nên mắt cậu ta trùng xuống, Hứa Hề Uyên huynh sẽ chết đấy. Ngược lại hắn ta không những không lo lắng còn cười khẩy một cái, chết ư, nếu đã tìm được nàng ta không thèm để ý tới. Hắn hất tay cậu ra, đã không biết lúc nào sẽ chết vậy thì thời gian còn lại bảo vệ nàng ấy cho thật tốt. Cậu ta chỉ biết thở dài ngao ngán, ta nhận được mật thư khẩn cấp của sư môn, tạm thời phải trở về một chuyến sau khi. Nói đấy đây hắn bị hắn cắt ngang, cũng tốt, những năm này huynh luôn đang giúp ta tìm sư tôn dò xét manh mối năm đó. Trừ ta sùng ta rất cảm kích, khoác áo choàng và túi vải lên vai hắn, ngoảnh lại nói tiếp. Bây giờ nghĩ lại đúng là đã liên lụy huynh quá nhiều rồi, huynh đệ có duyên gặp lại trên chiếc thuyền. Một cô gái nhỏ nhắn với chất giọng nhẹ nhàng hỏi chủ quán, xin hỏi chủ quán rốt cuộc đến khi nào mới có thể lái thuyền, bọn ta có việc gấp. Ông ta cười trừ tay lau mồ hôi, miệng niềm nở đáp, có một vị công tử đặt một chỗ ngồi chắc bị trì hoãn trên đường gì đó, chắc bây giờ cũng sắp đến rồi. Bóng lưng hắn từ xa cũng đang dần tiến lại gần đó. Vén tấm màn mỏng đã lâu, hắn cúi người bước vào chủ quán lên nói to có vẻ vui mừng, Long Tiềm công tử ngài tới rồi. Chỉnh lại y phục hắn ngước mặt đáp lại chủ quán, thuyền ra thật có lỗi ta đến chậm. Cô gái lúc nãy mặt bỗng dưng thay đổi hoảng hốt, cô không thể nói lên lời, chỉ kịp đưa cái ô ra chĩa vào hắn. Thật may khi có một bàn tay kịp thời kéo cái ô lại, nhưng điều này lại khiến cô quay phát ra đầy tức giận. Hai người này ở giữa sườn núi chặn lại không nói còn nói mình định đi thuyền. Bọn họ ở Vô Gian Sơn và Hứa Hề Uyên trong lúc đó xảy ra chuyện gì, tại sao muốn mang theo Hứa Hề Uyên?
Miên man trong dòng suy nghĩ, cả hai quên mất rằng ánh mắt của hắn dần nhìn vào cả hai với vẻ thắc mắc khó hiểu. Thấy vẻ mặt cô giận dữ khó chịu, mặt tên còn lại trông vẻ vui mừng cười hiền hòa khiến hắn cảm thấy có vẻ sai sai. Hắn đi tới cắt ngang, để tên kia buông tay Bạch Hựu Linh ra. Hắn giang tay tỏ vẻ xin lỗi, lại chỉnh y phục giới thiệu, ta là Long Tiềm tự ý gia nhập, có điều mạo phạm rồi. Cô sững sờ trước câu nói của hắn, hay do cô nghĩ nhiều rồi sao? Vị đạo hữu này đã muốn gia nhập cùng chúng ta, sao một chút thành ý cũng không có vậy? Còn đối với đạo lữ của ta có địch ý như vậy? Cô đặt tay lên vai Sầm Thanh để cả người dựa dẫm vào, tỏ ý trêu chọc hắn. Tên Văn Dức bên cạnh miệng nhai dưa hấu mà không khỏi ngạc nhiên, hai người bỗng hiểu ra ý của nhau liền phối hợp. Cậu ta nắm lấy tay cô hôn lên đó một cái rồi đảo mắt nhìn về phía hắn. Đúng vậy à, tim ta bị tổn thương đây này. Tay Sầm Thanh không yên phận đặt vào eo cô kéo sát vào. Ta còn tưởng rằng các ngươi là huynh đệ tốt chứ, dù sao không có phối hợp của hắn ngươi cũng không lên được chiếc thuyền này không phải sao? Con cá này phối hợp hơi quá độ rồi đó. Miệng cô nở nụ cười nhưng trong lòng lại đang gào thét vì một màn quá xến sẩm. Cô ghét điều này nên chỉ biết cúi mặt không nói từ nào, cậu ta lại còn cứ vui đùa khiêu khích hắn. Hứa Hề Uyên thấy cả hai tình tứ như vậy cũng chỉ biết thở dài ngao ngán. Hắn bước đến nói, thật xin lỗi. Sau đó thở dài muốn tránh ra chỗ khác, cô cũng xoay người đi về chỗ hắn, nán lại nói, không sao, ta và ngươi bèo nước gặp nhau không cần so đo. Hai vai của cả hai chạm vào nhau khe khẽ khiến hắn run rẩy bước đi. Chi tiết nhỏ này tình cờ lại được cô thu vào tầm mắt liền khó hiểu, kỳ lạ linh lực của hắn cảm giác dường như giảm đi không ít, vì xuống núi nên mới ngụy trang sao? Rốt cuộc có âm mưu gì? Tuy vậy cô cũng đã gạt điều đó sang một bên, vén màn cười khẩy. Nếu như mục đích của hắn là đi cứu Hòa Nghĩa được hắn nuôi mấy năm ra, ta chết cũng không tin. Cô vén sẵn mà nhìn sang hắn, lời nói nhiều sát thương mang ý muốn đuổi hắn đi. Long Tiềm đạo hữu, hiện tại chúng ta có chuyện quan trọng thương nghị, xin ngài ra bên ngoài ngồi một chút được không? Không chút do dự hắn trả lời, được, chờ cập bến ta vào gọi ngươi. Rồi thẳng thừng bước ra ngoài. Bên ngoài trời mưa to, ngửa mặt lên trời hắn tự nói với chính mình, Hứa Hề Uyên, à không, Long Tiềm ngươi rốt cuộc muốn làm gì chứ? Bên trong này, cả ba đang quan sát thứ ánh sáng màu đỏ vàng rực chói mắt. Suy nghĩ Văn Dức nói, nhìn từ manh mối Kim Ô từng sống ở Thất Diệu Quốc nơi cực đông, hiện tại có hai con đường có thể đi. Ông ta chỉ tay vào giảng giải, một là đường Thiên Đế Điện và Hoàng cung Thất Diệu Quốc, một đường tương đối gập ghềnh ít ai lui tới, nơi sống hiện tại của Kính Điểu tộc. Hựu Linh im lặng hồi lâu nghe ông ta nói, cô liếc đầy sát khí hỏi, Thất Diệu Quốc, Thiên Đế Điện và chúng ta ít nhiều đã có hiềm khích, đi đường khác đi. Sầm Thanh, liệu người có ổn không? Sầm Thanh thở hắt ra một hơi, mặt có vẻ đắc thắng. Điểu tộc mặc dù ta đối với bọn tộc man dợ này ít nhiều có chút chán ghét, nhưng ít ra so với đám người kia tốt hơn một chút. Ta vẫn là càng chờ đám cá nhỏ có thể đem manh mối tà tu về đây. Nghe hắn nói đến đây, cả người cô như có một luồng điện chảy qua giật thót. Ta đột nhiên nhớ tới một chuyện, nhưng bây giờ chắc không có ích. Những chuyện đã trải qua đột ngột chạy lại trong đầu cô như một thước phim ngắn. Viễn cảnh, huyễn cảnh, Linh phu nhân, kẻ cầm đầu thúc đẩy Linh phu nhân biến thành tà sủng. Cô cứ nghĩ mãi mà không để ý tới thực tại. Bên ngoài có tiếng bước chân lộc cộc. Hứa Hề Uyên vén màn bước vào. Hứa Hề Uyên gõ nhẹ lên cạnh thuyền, lên tiếng, đến nơi rồi. Tới nơi, Bạch Hựu Linh tay vén màn che trước mặt dẫn theo, sau đó là một đoàn người tiến về phía trước. Chúng ta đi chuyến này Thất Diệu Hoàng thất và Thiên Giã Điện đều không biết. Mặc dù đi đường vòng nhưng nhiều người phức tạp, vẫn là cẩn thận thì tốt hơn. Hứa Hề Uyên theo sát sau lắng nghe từng lời dặn dò của cô. Phù Tăng Sơn bây giờ là nơi của điểu tộc, con đường núi đá rắc rối phức tạp là phương tiện điểu tộc dùng để ngăn cách nhân tộc. Cũng nhất định sẽ có một ít trận pháp yêu thuật được bày ra tránh cùng những người của Thiên Đế Điện sinh ra phiền phức. Hắn tiến lại gần cô theo bước chân để nói cho cô nghe rõ hơn. Nghe nói ở Thất Diệu Quốc sớm đã có tin đồn ở trên núi có yêu quái ăn thịt người, có thể là điểu tộc cố ý làm ra. Nghe hắn nói đến đây, cô ngừng bước chân lại, xoay người nhìn về phía hắn đầy nghi ngờ, hắn sao lại hiểu rõ những chuyện này như vậy? Cô cố gắng đập tan suy nghĩ vớ vẩn trong đầu. Không, Bạch Hựu Linh, ngươi bây giờ không nên để ý tới người nam nhân này. Cả hai đang tiến sâu vào trong rừng, khu rừng không quá rậm rạp, có nhiều khoảng trống thuận lợi cho bọn họ. Không khí nơi này không quá trong lành mà luôn mang một vẻ lạnh lẽo xen chút kỳ quái. Điểu tộc và Kim Ô tộc qua lại thân thiết dựa theo manh mối của mảnh vụn. Điểu tộc giống như là nơi bảo vệ nơi sống của Kim Ô, nói không chừng còn sót lại tộc nhân của Kim Ô. Nếu như đem chuyện Hòa Nghĩa thông báo cho bọn họ, bước chân của cô nhanh hơn. Tay rút đao khí luôn mang bên mình ra, hô to, đã như vậy vẫn là tìm kiếm trước một chút dấu vết linh lực của điểu tộc, xác định được hướng rồi mới có thể nhanh chóng đến nơi. Bạch Hựu Linh nói đến đây chợt có một bàn tay ấm nóng níu tay cô lại, ngươi trọng thương vừa mới khỏi, vẫn là để ta đi cho. Hứa Hề Uyên có lòng tốt nhưng đối với cô lại xem đó là sự thương hại mà giận dữ, không cần việc nhỏ này vẫn là không nên làm phiền Hứa trưởng môn. Bốp một tiếng, cánh tay hắn bị hất ra, ánh mắt cô trùng xuống, nói một tiếng bé xíu, ngươi. Chợt cô xoay người rút thanh kiếm ra, một luồng ánh sáng chói mắt màu đỏ hiện lên rực cháy như lửa. Bạch Hựu Linh nhanh nhẹn múa thanh kiếm vài lần thì từ đâu những khí tím đậm xuất hiện trong không khí. Phải nói chuyện này thường không xảy ra hoặc rất ít, bởi vì đây là tà khí mà những thứ thanh cao như thanh kiếm của cô không thể dính vào loại này được. Tại sao không có khí tức của điểu tộc ngược lại có tà khí? Hứa Hề Uyên bên cạnh không hề thua kém cô, có uy lực hắn tất nhiên cũng có. Hắn chập hai tay lại vẽ ra ấn đường, nhắm mắt, cả người được bao phủ bởi ánh sáng xanh biển hòa dịu. Sau một hồi hắn mở mắt ra, có vẻ đã đạt được ý mong muốn. Tìm được rồi, nơi này mặc dù yêu tộc suy thoái nhưng điểu tộc vốn là tụ dân ở nơi đây, và lại cũng chưa từng nghe đồn điểu tộc có đại loạn. Bởi vậy ta suy đoán là có tà tu đem thế lực điểu tộc trong phạm vi biên giới vây lại,
không cần quá lo lắng. Hứa Hề Uyên nhìn sang cô với ánh mắt kiên định như thể chắc chắn dù có bất kể chuyện gì xảy ra hắn vẫn sẽ bảo vệ cô. Sầm Thanh từ đâu đi đến, chưa gì đã dùng cái ánh mắt với cái miệng cười đều. Long Tiềm huynh đệ thật sự là liều mạng, bị thương nghiêm trọng như vậy còn muốn tiêu hao nhiều linh lực như vậy để trợ giúp chúng ta nha. Chà, quả thực Sầm Thanh rất thích chọc giận hắn. Hễ có chuyện gì là cái mỏ cậu ta lại chĩa vào sắc mặt hắn tối lại khiến cậu ta lo lắng. Ta chưa từng bị thương cũng không phải trợ giúp các ngươi, ta là đang trợ giúp nàng, giúp mình, trợ giúp sinh linh trong thiên hạ, mà ngươi nếu là đạo lữ của nàng thì nên vì nàng lo nghĩ, không thể để mặc cho nàng tiêu hao linh lực. Phủ chủ Thanh Ngư phủ, yêu lực không lo sẽ không có chỗ dùng rồi. Tưởng Sầm Thanh sẽ bị những lời lẽ của hắn làm cho câm nín, nhưng hắn đánh giá sai con người này rồi, bấy nhiêu đó thôi làm sao đủ để bịt miệng hắn lại cơ chứ. Hứa trưởng môn lạnh lùng vô tình còn chưa tính làm sao vẫn là. Cậu ta chỉ tay về phía Văn Đức, đến cả hòa thượng ngốc đều có thể nhìn ra chúng ta đang diễn kịch, chỉ là nàng trước muốn ta phối hợp một chút mà, vì để cho ngươi cách xa nàng một chút. Tay hắn nắm thành quyền không kiêng nể gì phản bác, đã không phải đạo lữ vậy nên chuyện ta giữa nàng ta chỉ còn sợ chưa tới phiên phủ chủ nhúng tay. Bạch Hữu Linh thấy vậy liền đưa thanh kiếm lên kề trước cổ hắn đe dọa. Hứa Hề Uyên xin tôn trọng bằng hữu của ta, có chút ồn ào. Một bên Văn Dức và Sầm Thanh cười đùa, bên kia lại là Hứa Hề Uyên muốn phản bác cô nói to quay phát đi. Tất cả yên lặng một chút cho ta, nếu như không muốn tìm Tiểu Thu thì rời khỏi nơi này. Tất cả đều im như thóc, chỉ biết nhìn dưới chân bĩu môi thở dài như trẻ bị ăn mắng. Ở sâu trong Phù Tăng Sơn, Sầm Thanh vừa đi dạo tìm kiếm miệng lại liên tục rủa thầm hắn, Hứa trưởng môn thật sự là liệu sự như thần mà. Bọn đáng ghét nào đó dường như là vừa mới rời đi không bao lâu a. Tên hòa thượng đứng trốn sau thân cây không tránh khỏi việc bị déo tên. Hòa thượng ngươi thấy thế nào? Hòa thượng Văn Đức đứng một bên ngơ ngác. A xoay người đi cảm thán đáp lại, thứ lỗi Văn Đức ngu dốt không biết gì. Tức thì Hữu Linh lên tiếng hỏi, có quan hệ gì với Tiểu Thu? Hứa Hề Uyên lên tiếng giải thích, Kim Ô thánh nữ vừa bị bắt, Tà Tu liền rút lui khỏi nơi đóng quân, chứng minh quãng thời gian trước bọn họ còn chưa có xác định được Tiểu Thu rốt cuộc ở nơi nào. Cũng không bài trừ thánh nữ ở Điều tộc có thể tính được, Tà Tu bí mật phát triển với tốc độ nhanh như vậy, đã có thể vung lưới khắp nơi để đạt được mục đích của mình. Văn Đức ấp úng hỏi lại, vậy chúng ta vẫn tiếp tục còn muốn đến Điều tộc sao? Vì sao không theo dấu vết cổ tà này tìm kiếm tung tích của Tiểu Thu? Bạch Hữu Linh lên tiếng giải thích, muốn đi, nhất định phải thông qua Điều tộc đến bộ tộc cũ của Kim Ô, chỉ có như vậy mới có thể biết rõ Tà Tu rốt cuộc muốn làm gì, kinh động đại sự. Và lại, Hứa Hề Uyên tiếp lời cô, và lại, sau khi Tà Tu thông qua truyền tống đại trận thoát đi, liền cắt đứt dấu vết tà khí để lại. Cửu Châu đại lục diện tích lãnh thổ bao la, mù mờ tìm kiếm chưa chắc có tác dụng, và lại các nơi tà sùng làm loạn, khắp nơi đều là phương pháp che mắt, nếu như có thể tìm ra Kim Ô, mới có thể thu nhỏ phạm vi nơi ở của Tà Tu. Bất chợt trong rừng vang lên tiếng kêu cứu mạng a, làm mọi người ngạc nhiên sững lại. Bạch Hữu Linh quay đầu lại cất tiếng hỏi, là ai? Vừa dứt lời thì một loạt mũi tên tà khí bay về hướng của cô. Hứa Hề Uyên lo lắng la lên, là Tà Tu còn sót lại. Anh bất lực lo lắng trong lòng, vừa rồi khôi phục linh lực đều không đủ dùng. Sầm Thanh vội lao lên thi triển linh lực đỡ lấy đòn tấn công ấy, đồng thời lo lắng hét lên, các người. Trong lúc Bạch Hữu Linh còn đang ngơ ngác vì đòn tấn công bất ngờ, thì ngay lập tức Hứa Hề Uyên dùng thân mình ôm chầm lấy cô đỡ đòn tấn công ấy. Bạch Hữu Linh không phải dạng cô nương yếu đuối mà chỉ dăm ba đòn đánh này lại cần hắn chở che. Cô nhanh nhẹn thoát, dùng thân hắn làm lá chắn, cộng thêm với yêu lực của Sầm Thanh mà thoát khỏi những cung tên được bắn ra. Hứa Hề Uyên mặt xịu xuống trách móc, ngươi tính trước cả rồi. Quả thực hắn nói không sai, đối với cô những chiêu này chẳng là gì cả. Cô phủi phủi lớp bụi trên áo lại nói, Hứa trưởng môn xin đừng vẽ vời thêm chuyện. Nói xong cô quay mặt đi tránh việc hắn sẽ nói thêm gì nữa để tay hắn chơi với trên không trung. Nhưng ta vẫn muốn làm bạn đi theo ngươi. Hắn nuối tiếc để suy nghĩ ấy trong lòng. Mọi chuyện bắt đầu từ ngày trưởng lão tuyên bố Hữu Linh bị hãm hại mới bị cuồng hóa, nghĩ lại mọi chuyện đều ở quá khứ rồi, cho cùng vẫn không nên nhắc lại nữa. Bốn người liền đi tìm tới chỗ lùm cây phát ra âm thanh kêu cứu, là một cô bé với thân thể đều đã bị thương, miệng vẫn yếu ớt nói, xin cứu với. Bạch Hữu Linh bật chế độ yêu con trẻ, mở túi mang theo đem ra ít bánh ngọt dỗ dành ngọt cô bé, chỗ này tỷ tỷ có đường hoàn thần kỳ, rất ngọt, ăn có thể quên đi cái đau, có muốn ăn hay không? Không chút do dự, nghe đến cái ngọt đứa trẻ nào cũng thích nên chiếc bánh đã nằm gọn trong miệng cô bé. Cô bé níu lấy tay cô chỉ vào trong khe núi đã nứt, tỷ tỷ ta muốn về nhà. Cả bốn đều vui mừng khi cuối cùng đã tìm ra được lối vào Điều tộc, bế cô bé vào trong, hắn liền nhấc bổng con bé lên bằng một tay. Nó không nghĩ nhiều, chỉ thấy bản thân cao hơn nên vui mừng, tỷ tỷ cao cao, ngược lại bị hắn giảng đạo lý, tuổi tác tuy nhỏ nhưng cần rèn luyện rồi, không thể quá mức ỷ lại người khác. Nó nghe xong không hiểu gì, chỉ biết dưng dưng muốn khóc. Cô giật lại nó về tay mắng hắn, quản bản thân cho tốt đi. Trước khi đi con bé còn kịp quay đầu lại lè lưỡi vào mặt hắn trêu chọc. Sầm Thanh đằng sau thấy một màn trẻ con ấy của hắn tiến lên dở giọng mỉa mai. Hứa trưởng môn tiếp tục cố gắng, cả năm người đã tiến sâu hơn vào đến răng đèn kết hoa. Kỳ lạ, nơi này rõ ràng bị Tà Tu giám sát. Điều tộc làm vui vẻ tổ chức lễ mừng như thế, người dân thấy bốn người xa lạ không rõ hành tung muốn xua đuổi. Các ngươi là ai, nhân tu vào bằng cách nào vậy? Hứa Hề Uyên tiến lên chắp hai tay kính nể chào hỏi. Gần đây tà sùng tàn sát bừa bãi, chúng ta theo tà khí mà đến trừ sùng, ở bên ngoài Phù Tăng Sơn tìm thấy đứa trẻ Điều tộc này, đặc biệt đến trả cho Điều tộc. Đám dân làng sợ hãi e ngại hỏi, ngươi nói là những tà tu bên ngoài kia?
Bế con bé trên tay, Bạch Hữu Linh cười hiền, bên ngoài Phù Tăng Sơn tà tu đều đã rời đi, đứa nhỏ này rất thông minh, lưu lại một hơi thở liền cứu được trở về. Bấy giờ họ mới để ý đến nét mặt của con bé, hốt hoảng nói to: đứa trẻ này không phải tiểu nhi tử mất tích của nhà Rát Rát hay sao? Mùi hương của những người này khác với những tên ngốc của môn phái sau núi kia, tà tu đều đi rồi ư? Vậy Vũ Nương chúng ta và sói hoang tộc kia chẳng phải không cần thành hôn nữa rồi? Cô hoảng hốt cảnh giác: vị đại thẩm này, ngươi vừa mới nói nữ vương điểu tộc muốn thành hôn sao? Người xung quanh bàn tán sôi nổi, người phụ nữ vô tình buộc miệng nói còn không phải bởi vì. Cô ta chợt nhớ ra, lập tức che miệng nâng cao cảnh giác. Ở bên này Bạch Hữu Linh nghi hoặc nghĩ, rất cảnh giác chỉ có điều căn cứ vào tình hình bây giờ, bọn họ nhìn thấy dị tộc không có kêu đánh kêu giết đã là chuyện lạ rồi. Ở thời gian này mà lại thông ra là bởi vì điểu tộc bị nhận lấy tà tu uy hiếp sao? Hoặc là yêu lực điểu tộc cùng lang tộc yêu lực cũng đều bị ảnh hưởng, dần dần bị suy thoái. Để giảm tình hình căng thẳng, nàng tiến đến trấn an: đại thẩm không cần phải lo lắng, chúng ta đem đứa trẻ này đưa về nhà, sau đó thì tự động rời khỏi quấy rầy rồi. Vị đại thẩm đột nhiên mất bình tĩnh, lao đến và hét: đứng lại cho ta! Thình lình một đường kiếm vụt qua, hóa ra là Hứa Hề Uyên kịp thời đến bảo vệ, khiến cho bọn người kia tức giận mắng: nhân tộc vô sỉ, các người rốt cuộc tới đây làm cái gì? Hứa Hề Uyên nghiêm túc giải thích: chúng ta tuy là dị tộc nhưng đối với các người cũng không có thù địch, xin ngươi đừng tổn thương nàng ấy. Nhóc con nắm chặt lấy Bạch Hữu Linh, nàng nặc đòi: ta thích tỷ tỷ xinh đẹp này, ta muốn tỷ tỷ cùng ta về nhà. Hứa Hề Uyên lườm nguýt cảnh cáo khiến nhóc con giật thót, mọi người xung quanh trở nên hoang mang nhìn nhau. Bỗng âm thanh bộp bộp rền vang từ những đoạn pháo hoa nghe thật vui tai. Tiếng pháo này báo hiệu cho một đoàn đám cưới đi ngang, đội ngũ lang vương đến rước dâu. Người đàn ông dẫn ngựa cảnh cáo: còn không mau nhường đường cho ta, làm chậm đừng mong một ai thoát được. Bên này nhóc con liền hoảng loạn nấp vào lòng Bạch Hữu Linh mà khóc oa oa: đại khốn nạn thật hung ác. Một chàng trai dễ thương lên tiếng chế giễu: nhóc con hỗn xược, ở đâu đến dám ở ngày đại hỷ huynh ta khóc sướt mướt. Chàng trai lạnh lùng vung tay ra chém. Xúi quẩy, đối phương bất ngờ tung đòn tấn công, Hứa Hề Uyên hốt hoảng hét lên: Hữu Linh tránh ra. Bên này Văn Đức cũng sợ muốn dụng tim ra ngoài gọi Bạch thí chủ, nhờ vào thân thủ nhanh nhẹn, Bạch Hữu Linh liền bung dù chặn đường chém của đối phương. Nàng đây bình an vô sự còn quay lại châm chọc: ngày hai tộc thông gia lang tộc sao có thể làm hại đứa trẻ điểu tộc vô tội này? Lang Vương muốn làm theo giờ lành, đúng là có lòng, nhưng đối với con dân điểu tộc lại lạnh nhạt như thế, sợ là có chút không tôn trọng nữ vương điểu tộc rồi. Chàng trai lúc nãy cố tình tấn công lập tức nổi đoá chỉ tay về phía Bạch Hữu Linh, gằn giọng: ngươi! Người đàn ông trên ngựa lúc này mới ôn tồn lên tiếng: Tiểu Vũ đủ rồi. Chàng trai được gọi là Tiểu Vũ ấm ức: nhưng bọn họ, trái ngược với Tiểu Vũ, người đàn ông này lại điềm tĩnh lạ thường nói: hoan nghênh đường xa đến tham gia hôn lễ của chúng ta. Tiểu Vũ tính tình nóng nảy có nhiều mạo phạm, xin mọi người đừng để ý. Nhóm người phía Bạch Hữu Linh ngỡ ngàng nghe người đàn ông nói: nếu như không ngại mời theo đội ngũ cùng đi đến quảng trường xem hôn lễ đi. Khoảng thời gian bọn họ chạm mặt nhau chỉ trong giây lát, đoàn người đưa kiệu cũng dần đi xa, nhóm Hữu Linh vẫn còn đứng đó. Nàng nói: muốn đến nơi sống của Kim Ô nhất định phải có sự đồng ý của nữ vương điểu tộc. Hứa Hề Uyên lên tiếng bảo: không đi không được. Yêu tộc đại hôn nghi thức long trọng, bây giờ còn có thời gian đi chuẩn bị lễ. Bạch Hữu Linh nghe vậy che miệng bật cười. Hành động này của nàng khiến Hứa Hề Uyên khó hiểu, đặt dấu chấm hỏi to đùng trong đầu. Bây giờ Sầm Thanh mới tiến lên xác nhận: Hứa trưởng môn lời ấy sai rồi. Yêu tộc chúng ta không giống lễ nghi kia của nhân tộc, không cần tốn công tốn sức. Hứa Hề Uyên nghiêm túc nhìn nàng, đanh giọng nói: ta và Hữu Linh nói chuyện không hỏi ý kiến của ngươi. Nàng lướt người qua Hứa Hề Uyên mà khẳng định. Sầm Thanh nói: không sai, Hứa trưởng môn còn chưa đủ hiểu rõ yêu tu đâu. Nàng lạnh lùng nói: Hứa trưởng môn muốn chuẩn bị lễ vậy thì tự mình đi đi, chúng ta đi trước một bước. Hứa Hề Uyên nghe xong lời đó có chút chua xót trong lòng, ấy mà Bạch Hữu Linh lại vui vẻ cười nói với Sầm Thanh: ta có chút hiếu kỳ, những điểu tộc kia thấy được mùi của ngươi không cảm thấy thèm ăn sao? Trong lòng Hứa Hề Uyên trùng xuống. Thật ra ngươi không cần thiết dùng phương thức này, mục tiêu cả nhóm chính là đem đứa trẻ điểu tộc trả về cho người thân. Chúng ta đến quảng trường thôi. Quảng trường là một nơi vô cùng lộng lẫy và sầm uất, người người đang đứng xếp hàng cùng xem một màn đám cưới. Tiếng thông báo vang to, nữ vương bệ hạ chính là người phụ nữ to nhã bước ra, được mọi người quỳ xuống hành lễ gọi là nữ vương bệ hạ. Đây đích thị là người phụ nữ xinh đẹp khuynh nước khuynh thành. Sầm Thanh đứng bên dưới đánh giá một dải lụa đỏ lớn này, thật sự làm chói mắt ta, mắt ngươi làm sao có thể nhìn thẳng được vậy, rất thích sao? Bạch Hữu Linh đáp: không có. Trong lòng nàng tự nhủ: làm sao lại thích được, đời này ta tuyệt đối sẽ không mặc thêm hỷ phục lần nào nữa. Vừa nhìn thấy lại chỉ nghĩ đến chuyện đó như thần chú đòi mạng vậy. Tiếng hô của người chủ trì vang lên, nghi thức hôn lễ bắt đầu. Tân lang tân nương uống rượu tế trời. Trong buổi hành hôn, tân lang là một người đàn ông bặm trợn mặc trên người hỷ phục màu đỏ, còn tân nương là một người phụ nữ kiều diễm nhưng mang vẻ trầm mặt. Cả hai nâng chén rượu tế trời, sau đó mỗi người nâng ly đưa vào miệng uống cạn cùng với lời nói bái thiên địa. Đột ngột người đàn ông trợn mắt hằng những tia máu, người đàn ông liền khuỵu xuống, cơ thể bắt đầu giải thoát những luồng khí màu đỏ đáng sợ cùng cơn đau đớn rên la a a. Người phụ nữ hốt hoảng nhìn người đàn ông quằn quại dưới đất mà chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Người ở bên dưới Bạch Hữu Linh dường như nhận ra điều gì đó. Dã Lang Vương, xảy ra chuyện gì vậy? Dã Lang Vương hét lớn cảnh cáo mọi người mau tránh ra. Cơ thể Dã Lang Vương lập tức thay đổi, nổi từng gân xanh và đôi mắt trắng bệch. Ông ta như thể sắp mất kiểm soát. Tiểu Vũ đứng bên này nhận ra tình trạng này của sư huynh chính là cuồng hóa. Người phụ nữ sợ hãi che miệng gọi Lang Vương. Đến cả phía bên dưới Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên sững người nhìn sự việc đang hỗn độn. Nàng sững sốt nhận ra đây là trong ký ức kinh hoàng lúc trước không thể nào quên, bản thân cũng từng gặp trường hợp như vậy.
nàng ngay tức khắc lao đến như tên bắn hét lên. Rượu là chén rượu kia, nàng nhanh chóng vươn tay đến ly rượu lúc nãy vẫn đang nằm ngổn ngang. Trong đầu suy đoán thủ đoạn lại giống nhau như vậy, trong chén rượu đó rốt cuộc là thứ gì? Trong khi nàng tập trung vào ly rượu trên đất, Dã Lang Vương nhanh chóng vồ đến nhằm xuống tay thủ tiêu. Hứa Hề Uyên vẫn còn mắc kẹt trong dòng người lo lắng gọi Hựu Linh, Bạch Hựu Linh. Văn Đức cố gắng ra sức ngăn cản Hứa Hề Uyên xong lên, Bạch thí chủ gặp nguy hiểm. Sầm Thanh giữ vai Văn Đức bình tĩnh nói, gấp cái gì nhìn bên kia, ở phía bên này Bạch Hựu Linh bung dù đồng thời sức mạnh của nàng cũng được phát huy cản người đàn ông. Yêu lực của Dã Lang Vương quả thực không kém khi cuồng hóa càng mạnh hơn, rốt cuộc đó là thứ gì? Từ đâu Hứa Hề Uyên rút kiếm tiếp đó vung vài đường đánh lui Dã Lang Vương, Hứa Hề Uyên dựa vào lưng Bạch Hựu Linh phòng thủ. Chớ phân tâm, Dã Lang Vương sau khi cuồng hóa linh lực tăng vọt, điểu tộc nơi này có quá nhiều nhân tố không xác thực, nhất định phải bảo vệ tốt chính mình. Nàng không có lời cảm ơn, còn tỏ thái độ quát, không cần ngươi nói nhảm. Trong đầu nàng nghĩ, không nghĩ tới thế mà lại ở đây tìm được manh mối cuồng hóa, nhất định phải biết rõ bằng không. Dã Lang bây giờ đã không còn ý thức hóa thành thú dữ tấn côn bọn họ. Bỗng cơ thể Dã Lang bị những sợi dây màu xanh trói buộc không chút kẻ hở. Hóa ra là Hứa Hề Uyên cao tay thành công dùng thuật khống chế cơn điên dại của Dã Lang Vương, tưởng chừng đã kết thúc. Dã Lang Vương tức giận mạnh mẽ xé tan sợi dây trói. Đúng lúc này một thuật chú chữ vạn xuất hiện niêm phong lên cơ thể Dã Lang Vương, ánh mắt ông ta hằng lên tia giận dữ thật đáng sợ. Cuối cùng với sự hợp lực của thuật chú vạn và thuật chú dây trói kiềm hãm được Dã Lang Vương, Sầm Thanh thở phào nhẹ nhõm nói, hòa thượng thời gian làm phép của ngươi cũng quá dài rồi, xem chút nữa không có vượt qua được. Bên này Bạch Hựu Linh nghi ngờ, kỳ lạ linh lực của Hứa Hề Uyên bị Lang Vương thoát khỏi rồi. Sau khi cuồng hóa lại cùng ngự thiên cảnh của Hứa Hề Uyên ngang sức, không đúng chẳng lẽ nói, nàng chợt nở nụ cười không nghĩ nữa bỏ đi hắn sao có thể có vấn đề gì hà tất phải suy nghĩ nhiều. Nàng quay sang dùng thuật của mình chữa trị cho nữ vương trong khi nữ vương vẫn chưa biết chuyện gì các ngươi là ai. Dã Lang Vương hắn. Nàng giải thích Dã Lang Vương đột nhiên bạo tẩu chỉ sợ là trong hôn lễ này có người có ý đồ riêng, có điều xin nữ vương yên tâm chúng ta tuy là nhân tộc nhưng mà tới không có ác ý gì, cũng không có khả năng ở tổng hôn lễ động tay động chân lần này đến đây là vì tìm người. Nữ vương ngờ vực hỏi tìm người, điều tộc ta hiếm khi xuất hiện ở nhân gian các ngươi, sợ là tìm nhầm chỗ rồi. Bạch Hựu Linh thẳng thắn nói, không chúng ta muốn tìm người là thánh nữ Kim Ô. Hứa Hề Uyên khấu bái nói, thánh nữ Kim Ô sau khi yêu lực giảm mạnh luôn ở cùng với chúng ta, bây giờ lại bị thế lực tà tu cướp đi, không biết tà tu bắt thánh nữ có tác dụng gì, nhưng những việc này chắc chắn nhất định có quan hệ mật thiết đến sự hưng vong của yêu tộc. Nữ vương nghe tin này vô cùng sốc, thánh nữ Kim Ô bị bắt rồi. Nhân lúc không ai để ý đến Dã Lang Vương đang thở hổn hển bên kia, Tiểu Vũ Tài Lanh bước đến, ca đừng lo, ta giúp huynh tháo ra. Bạch Hựu Linh giật mình cảnh cáo, này con sói gây họa kia ngươi đang muốn làm gì? Buổi tối, Tiểu Lang Vương tỉnh lại mơ màng mở mắt ra thì thấy Bạch Hựu Linh đang băng bó cho mình, cậu lập tức lấy lại tinh thần ngồi bật dậy hỏi, ca ta đâu? Ca ta thế nào rồi? Bạch Hựu Linh trả lời, rượu tế khác thường, sau khi Dã Lang Vương uống thì bị cuồng hóa, may mà bây giờ đã lấy lại tỉnh táo rồi. Mặc dù thân thể bị yêu lực phản phệ, ký ức có chút rối loạn nhưng cũng may cũng không có lo ngại gì. Cô búng trán cậu bảo ngoan ngoãn ngồi xuống, có ta chữa trị ngươi có thể yên tâm rồi. Ngươi đang bị nội thương, đừng lộn xộn, trừ phi ngươi không cần cánh tay này của ngươi nữa, thầy thuốc của điểu tộc không đến được ta mới đến xử lý giúp ngươi. Cậu lập tức hỏi, này, vừa rồi ở quảng trường là ngươi đã cứu ta sao? Sao không kể công với ta, muốn cái gì ta đều có thể cho. Bạch Hựu Linh bê thuốc đến bảo, thuận tiện làm thôi, vết thương xử lý xong rồi nghỉ ngơi sớm một chút đi. Tiểu Lang Vương lập tức bảo, chờ chút nữ nhân ngu ngốc, dị tộc chẳng lẽ đều là giống như ngươi sao? Ta căn bản không có ý này, ta nói là ta muốn ngươi làm nữ nhân của ta. Nói rồi cậu liền nhảy xuống giường. Bạch Hựu Linh nghe thế thì ngẩn ra, rồi hắn lên tiếng nói tiếp, ngươi rất mạnh, rất hợp với ta, bất luận tấn công hay phòng ngự chúng ta kết hợp nhất định là không có gì sánh được. Hơn nữa ngươi còn có đan dược, mặc dù ta cũng không cần dùng đâu, có muốn làm người của ta hay không? Chúng ta cùng nhau đi khắp thiên hạ. Hứa Hề Uyên hất tay ra chỉ kiếm vào người cậu mắng, không được vô lễ với nàng. Tiểu Lang Vương bật cười, ta còn tưởng rằng là ai hóa ra chỉ là một con gà luộc, đến kiếm còn cầm không vững dám đến giành nữ nhân, không biết lượng sức. Hứa Hề Uyên đáp, long tiềm bất tài nhưng chưa đến lượt một lang yêu như ngươi làm càn. Bạch Hựu Linh nhíu mày, Hứa Hề Uyên, làm sao chỗ nào cũng đều có ngươi vậy? Thế là nàng bảo, tiểu sói con, ta không chọn hắn cũng không chọn ngươi, bởi vì có một chút nguyên nhân tình cảm nam nữ ta hoàn toàn không có hứng thú, những việc này sẽ làm phân tâm chuyện ta làm. Hứa Hề Uyên nghe thế thì cười khổ. Bạch Hựu Linh nói tiếp, trừ phi ngươi vẫn duy trì hình con sói xù lông như thế nào, ta rất thích cảm giác đó vô cùng thoải mái. Nàng nói vậy nhưng thầm nghĩ, nói như vậy thôi, dù sao cũng nên buông tha cho ta đi. Cô mỉm cười ngồi xuống, à, ngươi tưởng ta là kẻ ngu sao? Không thích thì không thích, ta không miễn cưỡng. Còn muốn dùng cách khích tướng chọc ta, nữ nhân ngu ngốc, những con chim ngu ngốc kia đều là Dã Lang tộc bọn ta tàn bạo ép buộc nữ vương bọn họ thành hôn, còn không phải là vì tộc nhân nên mới thông ra sao? Bọn họ không hạnh phúc, cho nên ta sẽ không để cho ta nhìn chúng người không tình nguyện gả cho ta. Bạch Hựu Linh nhíu mày, không thích thì không nên miễn cưỡng sẽ mang đến đau khổ. Cậu phất tay, còn không mau đi, định chờ ta hối hận rồi giành ngươi về sao? Hứa Hề Uyên thấp giọng mắng, ngươi dám? Cậu liền xù lông, ngươi nói cái gì? Hứa Hề Uyên liền mắng, hung dữ. Bạch Hựu Linh vội đẩy anh đi, an phận đi, ra ngoài. Cô liền lên tiếng phản bác, Hứa Hề Uyên không phải muốn khiêu khích sự chịu đựng của ta chứ?
nếu không ta bây giờ giết ngươi luôn. Hứa Hề Uyên bảo, ta gọi là Long Tiềm, ngươi muốn lúc nào giết ta đều có thể. Bạch Hựu Linh nói, Hựu Linh chính tay nghe thấy ngươi muốn dùng thiên hình với ta, bây giờ dáng vẻ lại như vậy, Hứa trưởng môn thật đúng là khiến người ta nhìn không thấu mà. Hứa Hề Uyên kéo tay nàng bảo, nếu như ta nói ta làm tất cả đều là có nỗi khổ tâm, ngươi sẽ tha thứ cho ta sao? Nàng hất tay hắn ra nói, một câu nỗi khổ tâm liền có thể cầu được tha thứ, giống như tất cả đều chưa hề xảy ra sao? Bạch Hựu Linh thầm nghĩ, xảy ra chuyện gì vậy? Thái độ của hắn lại kỳ lạ như vậy, đến mức ta nghĩ đến bộ dáng lúc hắn còn chưa trưởng thành, càng khiến người ta kỳ lạ hơn. Vừa rồi ta rõ ràng cảm nhận được linh lực của hắn suy yếu nội hải hư vô. Hứa Hề Uyên, ngươi chịu thiên hình thật sự là ngươi sao? Nếu như là ngươi là vì sao? Hứa Hề Uyên và Bạch Hựu Linh nhìn nhau, lúc này Bạch Hựu Linh lo lắng nghĩ, hay là hỏi thử tránh cho đêm dài lắm mộng. Bạch Hựu Linh nói, Hứa Hề Uyên thực lực ngự thiên cảnh nhất trọng, đến cả tà tu lấy được Chuyển Long ấn đều phải lo sợ chạy thoát, bây giờ sợi dây linh lực của ngươi lại có thể để cho một yêu tu tu luyện cấp bậc kém xa ngươi được thoát ra, ngươi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Bạch Hựu Linh quay đầu, ta cũng không phải là quan tâm ngươi, cứu tiểu thu trở về là việc hệ trọng, quá trình đó nguy hiểm không tránh khỏi, nếu như ngươi làm chậm chân như vậy. Hứa Hề Uyên ấp úng, thật ra, Hứa Hề Uyên giật mình nhớ lại, một câu nỗi khổ tâm liền có thể cầu được tha thứ, giống như tất cả đều chưa hề xảy ra sao? Hứa Hề Uyên nói với Bạch Hựu Linh rằng, không sao, ta hiện giờ lấy việc tu luyện làm lý do bế quan. Thất Diệu Quốc Thiên Đế Thiện, Ly Kiếm Tông còn có các thế lực gần, tùy tiện xuất ra thực lực sẽ gặp phiền phức lớn khi đối phó với tà tu. Hứa Hề Uyên buồn bã nói tiếp, nhưng ngươi nói đúng, sau này ta sẽ chú ý, không để xảy ra nguy hiểm lần nữa. Hứa Hề Uyên chột dạ lấy tay lau miệng. Bạch Hựu Linh thấy vậy thì chợt nghĩ, quả nhiên như vậy, điệu bộ đó của trưởng môn Hứa Hề Uyên, mà ta lại đang mong đợi cái gì chứ? Bạch Hựu Linh liền nói, Hứa trưởng môn mưu tính sâu xa là ta nghĩ không đủ chu đáo. Hứa Hề Uyên quay lại nhìn, Bạch Hựu Linh buồn rầu quay lưng đi, nếu như chỉ là bế quan hối lỗi giữa chừng trốn đi, vậy mình cũng yên tâm rồi, mình còn tưởng rằng. Bạch Hựu Linh hỏi, đạo thiên hình kia là ngươi nhận thay ta chứ? Hứa Hề Uyên nghe vậy thì sửng sốt rồi rời đi, trước khi rời khỏi ô tộc linh lực chắc có thể khôi phục rồi. Hứa Hề Uyên thở dài một hơi. Sáng hôm sau, nữ vương lên tiếng nói, chuyện hôm qua 4 vị tu sĩ dị tộc có ân với điểu tộc ta và Dã Lang tộc, truyền gọi 4 vị là vì khen thưởng, không biết 4 vị muốn cái khen thưởng gì, chỉ cần không vi phạm lợi ích tộc ta đều có thể đáp ứng các người. Bạch Hựu Linh liền chắp tay nói, nữ vương đối đãi với nhân tộc như vậy. Bạch Mỗ kinh ngạc không dứt, thật không dám giấu, chúng ta đi vào đây chính là xin được gặp nữ vương, bởi vì lúc này bỗng có tiếng hét, để cho ta vào. Tên thuộc hạ ngăn lại, Dã Lang vương, nữ vương hiện đang tiếp khách, không có lệnh không được vào. Tên này ngoan cố, tránh ra, ta muốn gặp nàng để hỏi cho rõ. Nữ vương nghe thấy vậy thì im lặng. Nữ vương đứng lên rồi bảo, Bạch cô nương thật có lỗi, ta cần xử lý trước một chút chuyện khác, để hắn vào đi. Bạch Hựu Linh lúc này thầm nghĩ, kỳ lạ, Dã Lang vương tính cách dày dặn kinh nghiệm, vì sao lại vội vã như thế? Biểu cảm của nữ vương điểu tộc cũng có chút ý vị sâu xa, xảy ra chuyện gì chúng ta cũng không biết sao? Dã Lang vương vội vàng tiến vào, vì sao ta vừa mới tỉnh lại không lâu thì biết được nàng muốn hủy hôn? Bạch Hựu Linh nghe thế thì ngạc nhiên. Lúc này Sầm Thanh khoác vai Bạch Hựu Linh nói, hay cái vụ nhiễu loạn đó ngươi nói xem, nữ vương điểu tộc này làm sao lại muốn hủy hôn rồi? Bạch Hựu Linh suy đoán, có lẽ nữ vương cảm thấy Dã Lang vương cuồng hóa cũng không phải việc nhỏ, nên mới quyết định như vậy. Hứa Hề Uyên liền bảo, đều không phải. Dã Lang vương và nữ vương điểu tộc hình hư vì lợi ích của tộc nhân mà bị buộc chặt cùng một chỗ. Nữ vương nói, các vị chê cười rồi. Nguyên nhân lúc đầu ta nguyện cùng ngươi kết thân chúng ta đều hiểu. Dã Lang vương tức giận. Nữ vương đi ngang qua Dã Lang vương rồi nói, yêu tộc các nơi chẳng biết tại sao sức mạnh lại suy yếu, tà tu thì sức mạnh tăng lên, mấy lần uy hiếp muốn xâm phạm tộc ta. Dã Lang vương nghe thấy vậy thì buồn bã, vì tộc nhân ta không thể không đáp ứng ngươi. Nữ vương lạnh lùng, nhưng hôm qua tận mắt thấy ngươi cuồng hóa bạo tẩu, ta lại không cách nào ngăn cản. Trong điểu tộc lo lắng, buổi lễ kết thân vậy mà có thể lẫn vào thế lực không rõ, sau đó thì manh mối hung thủ đều không tìm thấy. Dã Lang vương phát điên lên, cho nên càng phải nhanh chóng làm xong hôn sự. Hai tộc chúng ta giúp đỡ lẫn nhau, chống lại địch nhân thêm một phần sức mạnh không phải tốt hơn sao? Hứa Hề Uyên đứng nhìn hai người mà nghĩ, nhưng chẳng biết tại sao ta có thể cảm nhận được hai người này nhìn như quân vương bày mưu lập kế. Nữ vương mỉm cười, không, việc này nhất định phải do điểu tộc tự mình giải quyết, ta không muốn liên lụy đến tộc nhân vô tội của Dã Lang tộc. Họ giờ đây đã biết bí mật tộc ta bảo vệ bao lâu nay, các ngươi tiếp tục ở lại chỉ sợ sẽ khiến tộc nhân của ngươi rơi vào kiếp nạn. Dã Lang vương cười khổ rồi ôm chầm lấy nữ vương. Ta hiểu được cảm nhận bây giờ của nàng, ta và nàng giống nhau, cuộc hôn nhân này chỉ là vì tương lai của tộc nhân, có đúng không? Nàng làm sao lại không hiểu, ta muốn từ đầu đến cuối duy nhất một người là nàng mà thôi. Lúc này Hứa Hề Uyên và Bạch Hựu Linh lặng lẽ nhìn nhau, bọn họ yêu nhau cũng thế. Nữ vương ngại ngùng lấy tay che miệng, nữ vương liền nhanh tay đẩy Dã Lang vương rồi đỏ mặt quay đi. Chàng nói thật sao? Dã Lang vương ngượng ngùng, nữ vương liền bảo, làm sao không nói sớm để cho ta hiểu lầm nhiều năm như vậy? Ta tưởng là chỉ có ta một mình. Bạch Hựu Linh cùng Hứa Hề Uyên, Sầm Thanh và Văn Đức lúc này chỉ biết đứng ngoài ăn dưa. Bạch Hựu Linh thầm nghĩ, hiểu lầm lẫn nhau thật ra yêu nhau sao? Bạch Hựu Linh nhớ lại khoảnh khắc cùng Hứa Hề Uyên, Uyên ta hôm qua có đọc một quyển truyện, người trong truyện đều không muốn nói ra sự thật. Nếu như thẳng thắn với nhau một chút có phải là sẽ không có nhiều hiểu lầm như vậy? Nếu là một ngày nào đó chúng ta cũng có hiểu lầm, ngươi sẽ nói cho ta biết không?
Lúc ấy Hứa Hề Uyên nói, nếu như là ta. Lúc này Hứa Hề Uyên liền bảo, hai vị. Nữ vương mới tươi cười, thật có lỗi các ngươi mới vừa nói đến điểu tộc cố ý cầu kiến ta, là bởi vì thánh nữ sao? Bạch Hữu Linh đáp, không sai, chuyến đi này của chúng ta là vì tiến vào cựu địa Kim Ô. Bạch Hữu Linh đem một vật ra hỏi, nữ vương có biết đây là vật gì không? Nữ vương nhìn xong thì lập ra lệnh, trừ 4 vị khách nhân và Dã Lang Vương, tất cả còn lại lui ra đi. Dạ. Nữ vương liền tra hỏi, rốt cuộc các người với thánh nữ có quan hệ thế nào? Mặc dù ta rất cảm kích các người, nhưng cựu địa Kim Ô là thánh địa đã nhiều thế hệ tộc ta trấn thủ, sau khi thánh nữ mất tích, những người sống sót của Kim Ô tộc liền tự mình phong tỏa cựu địa, không có chỉ lệnh của Kim Ô tộc thì không được khởi động lại, ta cũng không có quyền hạn này, không có cách khác cứu được thánh nữ sao? Hứa Hề Uyên nói, trên người thánh nữ có nhiều điểm đáng nghi chưa được giải, bây giờ sợ chỉ có thể tiến vào cựu địa Kim Ô mới có thể tìm thấy manh mối. Kẻ thù của chúng ta quá nhiều, tạm không thể tiết lộ thân phận, chỉ có thể nói cho nữ vương biết chúng ta là bằng hữu của thánh nữ. Sầm Thanh đứng bên cạnh tiếp lời, ta đoán nữ vương sau khi biết tin tức của thánh nữ đã điều động thế lực điểu tộc đi tìm kiếm, nhưng đều không tìm được gì đúng không? Nữ vương bực tức mà cười bảo, không sai, mạng lưới tình báo có danh tiếng ở yêu giới như Thanh Ngư phủ của phủ chủ Sầm Thanh, đến phủ chủ cũng không tìm được manh mối, chúng ta lại chỗ này tìm sao được? Sầm Thanh tối sầm mặt, ai ia bị phát hiện rồi. Dã Lang Vương liền nói, cho nên người hạ thuốc cuồng hóa ta cũng là đám tà tu mang thánh nữ đi. Bạch Hữu Linh nghe xong thì chợt nghĩ, cùng một nhóm người. Bạch Hữu Linh buồn rẫu, không có khả năng thuốc đó không phải do tà tu, thuốc đó rõ ràng là từ Lăng Tiêu môn mà, trừ phi bên trong Lăng Tiêu môn có người cùng tà tu. Lúc này hai tên nhóc đứng ngoài cửa ngó vào, nữ vương bệ hạ có đây không? Nữ vương hỏi, thánh tử làm sao lại đột nhiên tới đây, thế mà lại là thánh tử giải trừ phong ấn cựu địa chẳng lẽ nói? Một tên thánh tử chỉ tay vào Bạch Hữu Linh bảo, là nàng. Bạch Hữu Linh hốt hoảng, thánh tử khẳng định, chúng ta tiên đoán được nàng có thể cứu Thái Dương. Nữ vương và Dã Vương ngỡ ngàng, cứu Thái Dương? Ba người còn lại đứng nhìn với vẻ mặt vui vẻ. Hai tên thánh tử cầu xin, xin ngài hãy cứu thánh nữ của chúng ta trở về được không? Thánh địa vì ngươi mà mở. Hứa Hề Uyên liền nói với Bạch Hữu Linh, nữ vương gọi bọn họ là thánh tử, nhưng xem đường vân trang phục của bọn họ, đây chính là tế tư của Kim Ô tộc. Theo như Sầm Thanh và Văn Đức nói, tế tư Kim Ô thiên sinh. Minh Thiên tướng biết tiên đoán, nếu không đoán nhầm thì đôi song sinh này chính là tộc nhân cuối cùng còn sót lại của Kim Ô tộc. Bạch Hữu Linh xoa đầu đứa trẻ rồi bảo, vậy mời hai vị thánh tử dẫn đường đúng lúc chúng ta cần. Tại cựu địa Kim Ô, Bạch Hữu Linh nghĩ, cựu địa Kim Ô từ trước đến nay không cho phép ngoại nhân tiến vào, dù là kiếp trước mình cũng chưa từng tới, không nghĩ tới hôm nay lại đứng ở nơi này. Bây giờ mình có thể cứu thánh nữ về, là ứng long chi lực ảnh hưởng sao? Thánh tử cầm tay Bạch Hữu Linh, mau đi đi, thánh nữ lưu lại lời nói chỉ có ngài mới có thể tìm ra. Bạch Hữu Linh lại nghĩ, ứng long chi lực vì sao có thể cứu Hòa Nghĩa? Cỗ lực lượng này rốt cuộc có tác dụng gì? Lúc này một tên thánh tử khác nói, đợi một chút. Tên thánh tử này cầm tay Hứa Hề Uyên, ngoại trừ tiểu ca ca này các người không thể vào. Bạch Hữu Linh liền dừng lại. Sầm Thanh khoanh tay chỉ vào Văn Đức rồi hỏi, hả, vậy ngươi nói cho ta dựa vào cái gì? Lúc này mấy sợi dây xích hiện ra, hai tên thánh tử tựa vào nhau mà bảo, là tiên đoán của những vì sao nói cho chúng ta biết, ngôi sao của bọn họ nhất định phải cùng ở một chỗ. Khi trời buông màn đêm xuống, Hứa Hề Uyên mãi lẽo đẽo theo đuôi Bạch Hữu Linh, nàng đây cảm thấy ghét bỏ, quay lại lạnh lùng hỏi, có ý gì? Lúc này Văn Đức vỗ trán reo lên, bần tăng lại nghĩ tới một chuyện, thánh nữ đã từng dùng linh khí của Tấn Sơn tự ta cầu giải đáp cho Bạch thí chủ. Theo lời của Văn Đức nhớ lại, khi Bạch Hữu Linh rút được quẻ sâm trong đó một câu mây bay che trăng sợ là cùng Hứa Long Tiềm thí chủ có quan hệ. Bạch Hữu Linh giật mình quay sang đang liếc nhìn trộm mình. Cả hai lập tức căng thẳng nghe đến lời tiếp theo của Văn Đức, có điều rất kỳ lạ, thẻ ký này không phải điềm lành, bình thường chỉ xuất hiện ở người có ân oán sâu đậm. Sầm Thanh chêm vào nói nhỏ, con lừa ngốc hết chuyện để nói à? Hứa Hề Uyên đưa mắt liếc Sầm Thanh và Văn Đức. Hứa Hề Uyên không nói gì, chỉ quay đầu đi theo bóng lưng Bạch Hữu Linh. Một gốc cây đại thụ to lớn với tán lá rộng có thể che phủ cả diện tích lớn. Hứa Hề Uyên gấp gáp đuổi theo nàng, đợi một chút, ta có lời muốn nói với ngươi. Chàng chua xót giải bày, chuyện thiên hình ta chưa bao giờ có ý định để ngươi tiếp nhận, ta nghĩ chỉ cần ta chịu thiên hình trời không giáng dị tượng, bọn họ liền không có lý do lại làm khó ngươi. Trước đây chưa từng giải thích là không muốn để cho ngươi cho rằng ta đang giành công, hoài nghi ta có ý khác. Trung quy lại Hứa Hề Uyên nói, bây giờ ta không muốn ngươi hiểu lầm ta nữa. Bạch Hữu Linh nghiến răng kiềm nén cảm xúc trong lòng, đối với việc đệ tử được thu làm môn hạ có thể thay chịu thiên hình năm đó làm sao lại xuống tay giết ta, từng mảnh ghét hình ảnh ùa về. Từ khi chàng cầm kiếm giết mình trái ngược, hiện tại chàng ra sức bảo vệ mình, suy cho cùng chẳng lẽ mặc dù nội tâm không muốn thừa nhận, nhưng những ngày dị thường hắn cũng đều có thể có giải thích. Hứa Hề Uyên, ta nên bắt ngươi làm sao bây giờ? Nàng đến trước cánh cửa, sau đó đặt tay và ấn nó bảo đi thôi. Luồng sức mạnh thổi vù qua, một hình linh thú phượng hoàng hiện ra. Nàng tập trung sức mạnh lệnh cho cánh cửa mở ra. Sau khi cánh cửa mở ra, không gian bên trong thật ấm áp, khác xa với bên ngoài, nơi đây lộng lẫy hơn nhiều. Nàng ngước nhìn mà trầm trồ. Hòa Nghĩa không nghĩ tới ở trong kim ô này còn lưu lại một chút sức mạnh, nàng tự trong lòng thắc mắc, ngươi rốt cuộc gặp cái gì chứ? Chợt âm thanh cạch vang lên. Tiếp đó không gian rơi vào màn tối đen như mực. Trong khi nàng ngơ ngác, ta dường như đã dẫm vào cái gì. Nàng quay lại, trên tay dùng thuật bảo lấy chân ra, chàng ngoan ngoãn nghiêng người, ánh sáng chiếu đến miếng gạch có phần khác lạ trên sàn, nàng quan sát và đưa ra suy đoán. Phía dưới là rỗng, giống như có ám đạo, đi xuống xem một chút rồi nói sau, ta qua bên kia tìm xem cơ quan ám đạo.
Trong đầu nàng nghĩ, cái này quá trùng hợp rồi, vốn còn tưởng rằng phải mất thời gian khá lâu, nhưng nói thật đây cũng là một trong những lý do mình tạm thời giữ lại hắn. Trong lòng nàng gào thét, thực lực là một chuyện khác nhưng vận khí của hắn ta quả thật quá đáng sợ rồi, ví dụ nếu như nói chúng ta mở ra, Cửu Liên Hoàn cần kỹ xảo phát hiện trong đó ăn khớp, nhưng Hứa Hề Uyên dường như là chỉ cần đụng vào Cửu Liên Hoàn liền sẽ thuận theo hướng của hắn tự động mở ra. Mấu chốt là bản nhân còn hoàn toàn không có ý thức được, bỗng Hứa Hề Uyên vấp ngã vô tình ấn phải mật đạo nào đó khác, cơ quan mở ra một mật địa sâu hun hút, dường như cơ quan này. Nàng quay sang đầu đầy hắc tuyến, thấy chàng ta đang mong chờ được khen ngợi hệt cún con, nàng phụng phịu nghĩ, dựa vào vận khí dễ dàng giải quyết vấn đề. Dáng vẻ thật đúng là làm cho người ta khó chịu, cả hai không nói gì cứ thế tiếp tục đi thăm dò, chợt nàng khựng lại hoài nghi những thứ này là. Trước mắt chính là một căn phòng nhỏ bên trong đầy đủ tiện nghi, ngoài ra trên chiếc bàn gỗ bày ra hàng loạt những đồ có giá trị. Hứa Hề Uyên nói, xem ra chúng ta nghĩ sai, nơi này không có thứ muốn tìm, đi lên nhìn lại. Bạch Hựu Linh rơi vào suy tư, không đúng, bên trong những đồ trang sức này sẽ có manh mối sao? Hòa Nghĩa kỳ thật cũng không thích đồ trang sức, càng khỏi nói là thích thu thập loại linh thạch này. Trong ký ức Hòa Nghĩa từng nói, thật ra ta không thích những vật này đâu. Làm thánh nữ thật là phiền phức, nếu như ngày nào đó ta không làm thánh nữ nhất định sẽ đem tất cả bọn nó ăn hết. Kết thúc ký ức hoài niệm, Bạch Hựu Linh cầm lên viên ngọc thạch tự nhủ, ta nhất định sẽ cứu ngươi ra. Viên ngọc thạch hô ứng phát ra ánh sáng màu vàng chói lọi, nàng mỉm cười quay sang nói với Hứa Hề Uyên, tìm được rồi. Viên ngọc thạch trên tay bắt đầu tỏa ra dòng năng lượng, sau đó nó không còn chịu nổi liền vỡ vụn từng mảnh nhỏ. Một thứ gì đó bên trong viên ngọc thạch bị bể hiện ra, nó bay đến tay của Bạch Hựu Linh. Trước sự ngỡ ngàng của cả hai chứng kiến viên ngọc thạch lần nữa dung hợp, Bạch Hựu Linh mừng rỡ reo lên mảnh vỡ bảo thạch. Hứa Hề Uyên nói, mảnh vụ manh mối kim ô. Sau đó nàng lần lượt đến kiểm tra từng viên ngọc thạch khác. Bên này Hứa Hề Uyên quan sát viên ngọc thạch tái hợp lại. Sau khoảng thời gian ngắn từ viên ngọc nó hợp thành một con phượng hoàng nhỏ, nàng phấn khởi nghĩ mảnh vụ có thể chiếu ra một chút hình ảnh kim ô tộc. Ở cùng một chỗ liền biến thành một đoạn mật ngữ hoàn chỉnh của kim ô tộc. May mà ta trước đó cùng Hòa Nghĩa học qua một chút. Từ con phượng hoàng hiện ra một sớ, nàng cất tiếng đọc, kim ô ý của mặt trời tồn tại thì yêu tộc Thái Bình Cửu Châu vững chắc. Nhưng kim ô tiên đoán kiếp nạn mới sắp tới, mặt trời biến mất, tà tu phục hưng tức là thiên hạ đại loạn. Yêu nhân hai tộc đều diệt vong. Hứa Hề Uyên đọc tiếp, phương pháp duy nhất phá giải kiếp nạn này là ứng kiếp nhất tộc tái hiện thế gian mới có thể đánh cược một lần. Nàng nghi ngờ quay sang nhìn người này, thế mà lại nhìn hiểu mật ngữ kim ô ứng kiếp nhất tộc lại là ý gì đây? Thình lình một âm thanh trong đầu vang lên gọi tên nàng, Bạch Hựu Linh. Tiếng nói mãi vang vẳng khiến cô đau đầu ôm lấy. Thanh âm gì đó, chuyện gì xảy ra? Ứng long chi lực trong cơ thể ta bắt đầu mất kiểm soát. Đau quá, loại cảm giác sắp bị xé rách này so với bất cứ lúc nào đều đau. Hứa Hề Uyên lo lắng chạy đến quan tâm, ngươi làm sao vậy? Chàng thi triển pháp thuật giúp nàng cảm thấy dễ chịu nhưng nàng lại từ chối, không được, vô dụng thôi, ta tự có thể luân chuyển linh lực của chính mình, không cần ngươi đến. Đôi tay run rẩy cố đẩy người Hứa Hề Uyên ra, chẳng biết chàng vô tình hay cố ý cơ thể đổ nhào đến. Sau đó chàng trực tiếp hôn đôi môi của Bạch Hựu Linh, nàng đỏ mặt vì vừa bất ngờ vừa ngại ngùng, ấy vậy nàng không chống cự để chàng dây dưa trên đôi môi của mình. Hứa Hề Uyên, cách này chính là ngươi thay đồ đệ truyền tống linh lực sao? Đôi mắt của nàng dần khép lại nhưng là từ linh lực tạo thành lo lắng cùng dao động lại. Cứ như vậy được vỗ yên xuống dưới rồi, cuối cùng đôi mắt hoàn toàn nhắm lại, từ từ cảm nhận dòng chảy trong cơ thể. Từ đâu đó trong tiềm thức vẫn còn có âm thanh lúc nãy, Bạch Hựu Linh, bí thuật của ứng kiếp nhất tộc là thời điểm để ngươi nhìn xem. Từ trong vô thức cô mở mắt ra, một giọng nói cất lên, không nghĩ tới chúng ta lại ở chỗ này gặp mặt một lần nữa, ta cho rằng phải một thời gian nữa chúng ta mới gặp mặt. Một người phụ nữ từ đâu đáp xuống trước mặt, nàng ngơ vực nói, ngươi là người đó ấy? Vậy mà biết tên nàng gọi Bạch Hựu Linh, lời ngươi nói mới là có ý gì? Trong lòng nàng suy tư, không nghĩ tới ứng long chi lực thế mà cùng ứng kiếp nhất tộc có quan hệ. Người đó nói, ta đã đầu thai chuyển thế rời xa nhiệm vụ huyết mạch cùng họ hàng hèn hạ, hiện tại cùng ngươi đối thoại vẻn vẹn chỉ là một chút tàn phách của ta. Từ nơi tối tăm có một thanh âm nói với ta muốn ở nơi này chờ ngươi, đây chính là kiếp trước của Bạch Hựu Linh, bây giờ quay lại gặp nàng. Nàng hỏi có một thanh âm là ai, kiếp trước tiến đến gần sát thi triển thuật chú và nói, ta cũng không biết, nhưng vì cảm ơn ngươi vì ta làm ra tất cả, ta có thể làm chỉ có những thứ này. Ma thuật được truyền sang người Bạch Hựu Linh. Kiếp trước nói, từ giờ trở đi ngươi là người thừa kế cuối cùng của ứng kiếp nhất tộc, chỉ có ngươi mới có thể cứu kim ô thoát khỏi, để mặt trời một lần nữa chiếu sáng đến tận chân trời. Bên cạnh đó còn có một lễ vật nhưng không biết ngươi có thích hay không. Trên bàn tay hiện ra dòng ma thuật màu xanh, nó kết hợp tạo thành một quả cầu nhỏ. Kiếp trước nói đây là của ta, là nội đan của Bạch Xà Tôn. Ta không biết ngươi có còn muốn trở lại thân phận hay không, có lẽ nửa người nửa yêu sẽ rất kỳ lạ. Còn có vị đạo trưởng kia, có điều cái này giao cho ngươi tự quyết định, đây là ta cùng ứng long thần tôn ở cùng một chỗ tìm cách hoàn thành. Chẳng qua nếu như không phải nhờ hồng phúc của ngươi, ta khả năng đời này sẽ không được nghe giọng của thần tôn rồi. Bạch Hựu Linh lên tiếng, ta hiểu rồi, viên yêu đan này. Nàng cầm lấy và nói, ta muốn. Từ trong vô thức Bạch Hựu Linh dần mở mắt tỉnh lại, nàng giật mình mở to hai mắt. Xung quanh mọi người vây kính mừng rỡ thấy nàng không sao liền reo lên, a cuối cùng cũng tỉnh rồi. Đứa nhóc tóc vàng nói tỷ tỷ mà có thể cùng linh lực của thánh nữ tương thông, đúng như là thẻ thiêm nói tỷ tỷ có thể cứu Thái Dương. Đầu nàng vẫn có chút đau nhức nghe mấy nhóc nói, còn được tiểu ca ca này vẫn luôn độ khí vì ngài giúp ngài ổn định linh lực. Nhóc con còn bồi thêm, tiểu ca ca rất lo lắng đó. Bạch Hựu Linh đỏ mặt né tránh, che giấu trong lòng nghĩ hoang đường.
Hình ảnh nàng cùng Hứa Hề Uyên lúc nãy hôn nhau, nụ hôn vẫn còn vương vấn trên đầu môi, đến cả Hứa Hề Uyên nhớ lại cũng ngại ngùng. Chàng lấy lại vẻ điềm tĩnh nói: linh lực ngươi một lần nữa đột nhiên làm loạn, may mà rất nhanh ngừng lại, có lẽ là linh lực của cựu địa kim ô khuấy động cảnh giới của ngươi, đã trực tiếp đột phá vào đăng lâm cảnh, bây giờ còn thấy khó chịu ở đâu không? Nàng ngoan ngoãn trả lời: không có. Nàng nghĩ hắn nói không sai, nhưng cảnh giới đột phá là bởi vì ta đã lấy lại yêu đan, trong vô thức gặp được kiếp trước ta từng có nhiều kinh nghiệm chiến đấu, cho dù trong cơ thể này tràn đầy nguy hiểm, gặp phải đối thủ mạnh cũng có thể đánh cược một lần, ngoại trừ tà tu cầm chuyển long ấn, nhưng bây giờ ngự thiên cảnh tam trọng, thậm chí đại thừa yêu thần cảnh giới ta cũng có lòng tin cùng đánh một trận. Nàng đứng dậy trong lòng nghĩ, ứng long chi lực cực mạnh có thể che giấu khí tức yêu đan, mà yêu đan có thể đem ứng long chi lực ổn định lại, cả hai hỗ trợ lẫn nhau. Nói đến đây nàng tưởng tượng đến Hứa Hề Uyên chịu thay thiên hình vì ta độ khí, chẳng lẽ hắn đã biết được thân phận của mình? Nàng lắc đầu ngoài ngoại xua đi ý nghĩ đó trong đầu. Nàng chợt giật mình nhận ra Bạch Hựu Linh, ngươi đang suy nghĩ gì thế? Nhanh lên đi làm chính sự. Nàng bước đến nói, năng lực của Kim Ô đã xác định rõ, nàng đại diện Thái Dương cho lực sức mạnh cùng ký ức có thể trực tiếp ảnh hưởng đến hưng suy của yêu tộc. Tà tu muốn dùng cỗ lực lượng này để khống chế Cửu Châu, chúng ta nhất định phải ngăn chặn tà tu hành động. Nàng tiếp tục nói, hiện tại nó chỉ dẫn chúng ta tiến về Ngưỡng Kiếm Thành, Tiểu Thu rất có thể đang ở chỗ này. Sầm Thanh lên tiếng, Ngưỡng Kiếm Thành ở bên trong lãnh thổ Thất Diệu Quốc, bọn Tiểu Ngư Nhi không có đưa tin cho ta. Chẳng lẽ nói Ngưỡng Kiếm Thành đã bị tà tu chiếm giữ? Suy đi nghĩ lại nàng kết luận, bất luận thế nào bây giờ đây là con đường sáng duy nhất. Chúng ta bây giờ đi đến nói rõ manh mối cho nữ vương điểu tộc rồi lập tức xuất phát. Kiếp trước giải thích, ứng kiếp nhất tộc là huyết mạch của người trong tộc Bạch gia, kế thừa khí tức của ứng long thượng cổ, người thừa kế gánh vác thiên mệnh ắt gặp đại kiếp. Đúng là cô sát mệnh cách, phụ mẫu của nguyên chủ hy sinh mà Bạch Hựu Linh trời sinh phế linh căn, không cách nào thức tỉnh được ứng long chi lực, sớm đã bị người thân âm hiểm hại chết. Ta là bị ứng long tác động nên đã trùng sinh sao? Nàng lại tức giận mỗi khi nhớ đến kiếp trước, lợi dụng ta để nhân tộc và yêu tộc hoàn toàn đối địch dẫn tới thiên kiếp. Những thứ này có lẽ đều do thế lực tà tu đứng đằng sau bày ra, chỉ là bọn họ không có tính được ta lại trùng sinh. Hứa Hề Uyên thắc mắc, làm sao vậy? Khi thấy nàng đang run rẩy, giọng nàng run run nói, ta đang nghĩ nếu như cuối cùng ta phải chết để có thể đổi lấy thái bình cho các tộc ở Cửu Châu. Hứa Hề Uyên vươn tay ôm nhẹ lấy nàng vào lòng và khẳng định sẽ không, ta không cho. Bạch Hựu Linh ngơ ngác nghe lời này của chàng, vẻ mặt chàng nghiêm túc nói, nếu như thật sự phải chết vậy ta chết cùng ngươi. Ở bên này Sầm Thanh và Văn Đức che mắt, bọn nhóc tiểu bằng hữu không thể nhìn. Bạch Hựu Linh ngại ngùng né tránh, ai muốn chết cùng ngươi, ngươi đã chịu thiên hình, ta cũng không muốn lại nợ gì ngươi nữa. Hứa Hề Uyên há hốc, chàng siêu nghiêm túc nói, đây là việc ta phải làm. Bọn nhóc chứng kiến Bạch Hựu Linh mắng Hứa Hề Uyên mà không biết chúng ta khi nào đi gặp nữ vương nữa. Bầu trời dần chuyển sắc, sau khi bọn nhóc trở về liền thuật lại, chuyện chính là như vậy, chúng ta quyết định đi cùng tỷ tỷ cứu thánh nữ, đặc biệt đến để từ biệt ngài. Nữ vương lo lắng nói, chuyến đi này gian nan lại nguy hiểm, các vị bảo trọng, làm ơn hãy cứu thánh nữ, bảo vệ tốt hai vị thánh tử. Nữ vương vươn tay ra làm phép, một sợi lông vũ rơi xuống. Bạch Hựu Linh đón lấy, bà ấy nói, ta phải trấn thủ nơi này cùng Lang Vương bảo vệ tộc nhân. Mời nhận lấy cái này, lúc nguy hiểm chúng ta chắc chắn sẽ giúp mọi người một chút sức lực. Nàng giữ lấy sợi lông vũ đáp, đa tạ nữ vương. Hựu Linh bọn ta không thể từ chối. Dã Lang Vương nói, thế nhưng thánh tử và bọn họ đi cùng nhau sẽ không bị tà tu phát hiện chứ? Bọn họ rất xảo quyệt, nhận ra thì làm sao? Dã Lang Vương liền bị nữ vương lườm nguýt. Sau đó hai âm thanh bùng bùng, hai nhóc lúc nãy bỗng hóa thành chim con bay bay quanh người Bạch Hựu Linh. Chúng kêu xuất phát chíp cứu thánh nữ chíp. Tại nơi nào đó trong Ngưỡng Kiếm Thành, một thân hình người phụ nữ đến bảo thị vệ, ngươi nói sư huynh sẽ đến Ngưỡng Kiếm Thành thật sự sẽ đến hay không? Người này đẩy nón lên để lộ nhan sắc và hắn tên là Lục Vũ Phi. Bỗng có một tên bí ẩn đứng dựa vào tường vui vẻ cười mỉa mai, cố tình xoáy vào nỗi đau của người khác. Lục trưởng lão à, không, bây giờ lên gọi ngươi là Lục Vũ Phi, đúng là một nữ tử si tình sao? Hứa trưởng môn lại nỡ nhẫn tâm nhốt cô ở những nơi như này. Thầy cô chịu khổ chính tay thả tự do cho tên đệ tử yêu tu kia, không nói thế mà lại còn thay cô ta chịu thiên hình. Bây giờ lại cùng nàng đi tới Thất Diệu Quốc. Nghe thế Lục Vũ Phi vẻ mặt căm tức khi nghĩ đến hình ảnh Hứa Hề Uyên cùng Bạch Hựu Linh tay trong tay vui vẻ. Cô lập tức lao đến hỏi lại, ngươi nói cái gì? Sư huynh cùng Bạch Hựu Linh? Nhìn thấy dáng vẻ của Lục Vũ Phi, tên này càng vui mừng nói tiếp, bị giam lỏng thời gian dài ngày không chỉ tu vi giảm nhiều, cũng không còn nhanh nhẹn như trước rồi. Rồi cậu nắm bàn tay đang run rẩy của Lục Vũ Phi giả tạo cười cờ dụ nàng vào bẫy. Nếu như không tin không bằng dừng đợi một lát chúng ta uống một chén không? Xem ra Lục Vũ Phi đã hoàn toàn rơi vào cái bẫy mà tên này đặt ra mà không hề hay biết. Chuyển cảnh bên trong Ngưỡng Kiếm Thành, người người tấp nập đi qua đi lại. Hứa Hề Uyên vẻ mặt đăm chiêu nhận thấy, trong thành phồn hoa khắp nơi lại đều là Ly Kiếm Tông bày trận pháp phòng ngự. Bạch Hựu Linh nhìn tấm bảng treo ở phía trên của quán rượu, ngay cả những cánh cửa quán đâu đâu cũng có biểu tượng của Ly Kiếm Tông. Cũng thật kỳ lạ, cô cảm thấy có điều bất thường. Đây đều là Ly Kiếm Tông, tin tức nhanh thật. Sau khai sơn đại hội rất nhiều đại phái còn đang nhằm vào yêu tu, nhưng đồ đệ Ly Kiếm Tông đã ở trong Ngưỡng Kiếm Thành bày trận đề phòng tà tu, nhất định có điều gì đó bất ổn ở đây. Bỗng từ trong túi áo của cô có một cái đầu nhoi nhoi lên, nhìn kỹ thì thấy đó là hai chú chim vô cùng đáng yêu đang trốn ở trong người cô. Bạch Hựu Linh giơ hai tay lên, dịu dàng nhỏ giọng, thánh tử nhiều người phức tạp đừng ngoi đầu lên. Thánh tử là cảm ứng được khác thường Tiểu Thu đang ở nơi nào đó trong thành này,
nhưng tà tu dường như che giấu đi khí tức rồi. Vừa dứt lời một tiếng nổ ầm khiến khói bụi bay tứ tung, đất trời rung chuyển, rồi một đám người vẻ mặt hoảng hốt lao ra. Bọn họ la lên, cứu mạng a, có yêu quái. Văn Đức cảm nhận được đó là giết độn địa hay còn gọi là giết trốn dưới đất. Hứa Hề Uyên cầm kiếm lên chuẩn bị chiến đấu. Cậu chắc chắn đám giết này xuất hiện là có nguyên do. Tà tu có thể che giấu tà khí đúng là bình thường, nhưng giết độn địa là không có chút ý thức nào. Nó dù có thể trốn chạy nhưng không có khả năng che giấu tà khí, càng đừng nhắc đến đột phá trận pháp Ly Kiếm Tông. Bạch Hữu Linh cũng đã lấy ra KO phòng thủ tiếp lời, trừ phi nó đã bị chuyển long ấn ở chỗ tà tu khống chế. Quả đúng là như vậy, từ trên mặt đất một con rết phải cao đến hơn 3 mét ngoi lên, hai mắt đỏ lừ như máu với rất nhiều chân, nhìn vô cùng gớm ghiếc. Nó phun ra một chất lỏng màu tím về phía nhóm Bạch Hữu Linh, nhưng đâu có dễ đụng vào nữ chính. Bạch Hữu Linh cầm chiếc ô trên tay toát ra linh khí, ra lệnh, ngươi cùng Sầm Thanh đi tìm tà tu cùng Tiểu Thu. Văn Đức tìm kiếm xem có người dân bình thường nào còn chưa chạy kịp không, ta đến ngăn chặn nó. Vừa nói cô cầm cây ô rút ra nhẹ nhàng để cản đỡ chất độc vừa rồi. Sầm Thanh nhận mệnh lệnh liền chắp tay khiến những luồng khí xanh bao quanh cơ thể có. Vậy thì chờ tín hiệu của ta, đừng để bị đánh ngã. Rồi cứ thế cậu cùng Văn Đức biến mất. Giờ đây chỉ còn Hứa Hề Uyên cùng Bạch Hữu Linh ở lại chiến đấu. Hứa Hề Uyên đi lên phía trước song song với Bạch Hữu Linh nói, ta và ngươi cùng nhau chặn nó, nhưng cô vốn thì không cần vội từ chối. Loại tiểu quái này không cần. Đang nói nhìn sang thì thấy vẻ mặt của Hứa Hề Uyên có chút buồn nên cô cũng đành bỏ qua. Được rồi, tùy ngươi. Hai người đồng tâm hiệp lực, người rút kiếm từ cây ô, người thì cầm cây kiếm, hai người song kiếm hợp bích chiến đấu tiêu diệt quái vật. Đúng là tình nghĩa vợ chồng tát nước biển Đông cũng cạn. Quay trở lại bên phía Lục Vũ Phi, tên kỳ lạ kia sau khi cho cô nàng thấy toàn cảnh, chỉ thấy Lục Vũ Phi sững sờ vẻ mặt căm tức. Tên này còn cố đổ thêm dầu vào lửa tiến đến vỗ vai Lục Vũ Phi thì thầm vào tai những lời nói ngon ngọt dụ dỗ cô. Trông thấy con rết kia sao, ngươi nhìn kỹ đang đánh rết ngu ngốc, không phải là xương nguyên của người cùng đồ đệ tốt của hắn hay sao? Hình ảnh lúc này là Bạch Hữu Linh cùng Hứa Hề Uyên đang băm con rết ra thành trăm mảnh. Lục Vũ Phi vốn đã ghen ăn tức ở nay nhìn thấy cảnh tượng này cùng những lời nói của kẻ kỳ lạ kia càng khiến cô tức muốn xì khói, ánh mắt hận không thể giết chết Bạch Hữu Linh ngay tức khắc. Cô nghiến răng nghiến lợi đến lúc còn nghe thấy cả tiếng kéo kẹt. Bạch Hữu Linh, ta nhất định phải. Đang nói thì bỗng kẻ kỳ lạ kia xen vào. Lục trưởng lão, không bằng ta giúp ngươi. Lục Vũ Phi nghi ngờ quay ra hỏi, giúp ta? Nhưng ngươi là người của Ly Kiếm Tông, vì sao? Làm gì có chuyện không làm mà đòi có ăn. Tên kia cũng không ngần ngại đáp lại, so với Tà Sùng ta càng ghét yêu tu hơn. Hơn nữa bên trong phạm vi quản lý của Ly Kiếm Tông trừ Sùng căn bản không tới lượt ta. Trở lại bên phía Bạch Hữu Linh, cô đang tìm kiếm gì đó, dùng cây kiếm đâm vào cơ thể con rết. Rết độn địa cơ thể khổng lồ như này, trên thân lại chẳng có một chút đồ vật nào. Sầm Thanh tên kia làm sao còn không có truyền tin tới. Hứa Hề Uyên nhìn người thân yêu của mình đang làm trò trên người con rết, anh đi đến cầm cái kiếm xé ra, lôi ra được một quả cầu đỏ, xung quanh bị bao phủ một làn khói đen. Chúng ta không nghĩ sai, tà tu chính là dùng nó đến khống chế rết độn địa. Rồi cậu truyền linh lực vào trong khiến cho những làn khói đen bay đi, chỉ còn lại quả cầu màu đỏ đưa cho Bạch Hữu Linh. Cô cầm trên tay quyết định đi cùng Sầm Thanh và Văn Đức tụ họp. Hai người đang tình tứ ngọt ngào bên cạnh xác chết của con rết mà không biết rằng có một người thì lại khác đứng trên mũi kiếm đang tiến về phía họ, và người này cũng có biểu tượng của Ly Kiếm Tông. Người của Ly Kiếm Tông dừng chân trên nóc nhà nhìn xuống dưới nói, này phía dưới, khiến Bạch Hữu Linh cùng Hứa Hề Uyên giật mình. Cả hai người nhìn lên thắc mắc không biết đó là người nào. Bạch Hữu Linh cũng hơi nghi ngờ, cô hỏi Hứa Hề Uyên, người này ngươi biết sao? Nhưng cậu cũng giống Bạch Hữu Linh đáp, không biết. Từ khí tức suy đoán đó là nhân tu. Vừa dứt lời, người huyền bí kia đã nhẹ nhàng nhảy xuống phía dưới, chạy đến bất ngờ xuất hiện trước mặt Bạch Hữu Linh, vẻ mặt tò mò nhận xét hai người. Một người đăng lâm cảnh, một người ngự thiên cảnh. Hiếm thấy, thật sự hiếm thấy, chỉ là cậu nghĩ cũng thấy kỳ. Nữ tử này rõ ràng là đăng lâm cảnh không sai, nhưng luôn cảm thấy có chút huyền cơ sâu không lường được, thấy bản thân có chút vội vã. Cậu bắt đầu giới thiệu bản thân, bần đạo đi không đổi tên ngồi không đổi họ, Ly Kiếm Tông đại sư huynh Lưu Manh, vị Vũ thị giã. Vừa nói vừa vui vẻ tự đắc, tưởng rằng Hứa Hề Uyên và Bạch Hữu Linh sẽ dùng ánh mắt ngưỡng mộ nhìn cậu, nhưng ai ngờ hai người chỉ dành nửa mắt nhìn cậu, chả quan tâm. Hai người còn cố tình trêu chọc. Lưu Manh kiếm, cho cá ăn là ghét cái ác như kẻ thù, cái tên rất hay, khiến tên này tức muốn chết, hét lớn, này các ngươi mù chữ sao? Rồi chỉ tay vào cây kiếm giải thích một lần nữa. Lưu trong lưu, kim quang trong quang mang, một cái tên quá đẹp còn gì, ánh mắt chỉ hận không thể nói hết vẻ đẹp của cái tên. Nhưng Hứa Hề Uyên còn chẳng thèm nhìn giới thiệu qua, thì ra là thế, ta là Long Tiềm, là một tán tu. Bạch Hữu Linh tiếp lời, gọi ta là Tiểu Bạch, là một tán tu vô danh thôi. Nghe đến đây tên Lưu Quang biết hai người đang che giấu thân phận cũng không muốn vạch trần. Hai người này cũng quá khiêm tốn rồi đấy, tán tu vô danh nào có tán tu nào có tu vi cao như thế, mà muốn có thể đối phó với giết độn địa cần có 5 người đăng lâm cảnh, nhưng mà hai người này một chiêu đã có thể chém chết, nói không mạnh là nói điêu mà thôi, kệ đi. Lưu Quang thở dài nói tiếp, thôi được, bần đạo cũng không phải là kiểu người đáng ghét, đánh vỡ nồi đất hỏi đến ngọn nguồn làm gì. Ai mà chả có bí mật, nếu để lộ có khi lại nguy hiểm không hay, cậu cũng có thể hiểu được. Đột nhiên tên này cầm kiếm ra, nhưng bần đạo có một tật xấu, gặp được cường giả thì chân tay ngứa ngáy, muốn so tài một phen. Lưu Quang khiêu khích hỏi, ai muốn lên trước nào? Hai người Hứa Hề Uyên cùng Bạch Hữu Linh nhìn thấy cảnh này cũng bình tĩnh thản nhiên. Lưu Quang thấy hai người không có động tĩnh lên tiếng, dù sao các ngươi cũng là đạo lữ, các ngươi cùng tiến lên cũng được. Nghe thấy bị hiểu nhầm là đạo lữ, hai người giật thót ngạc nhiên.
Bạch Hữu Linh ngay lập tức phản biện, mặt hơi đỏ xua tay, bọn ta không phải là đạo lữ. Cả Hứa Hề Uyên cũng quay đầu ra chỗ khác, gương mặt cũng hơi ửng đỏ từ chối, ngươi tính sai rồi. Cậu nắm chặt tay đi lên phía trước chắn cho Hữu Linh tuyên bố, thật ra chỉ là ta đang theo nàng ấy. Bạch Hữu Linh nghe mà chấm hỏi, muốn oánh cho tên này một trận. Hắn uống lộn thuốc sao, nói sằng nói bậy gì thế? Hứa Hề Uyên đi đến gần sát nàng nhỏ giọng, đối phương là địch hay bạn chưa rõ, hiện không nên bại lộ thân phận, thật có lỗi, phiền phối hợp với ta một chút. Thấy cũng có lý, Bạch Hữu Linh không đáp lại, nhìn cậu mặt càng lúc càng đỏ. Cô nhìn sang Lưu Quang đang đứng ở một góc bị nhồi cẩu lương, nói, cụ để ngươi chê cười rồi. Cô chỉ tay về phía Hứa Hề Uyên, chúng ta vốn là sư đồ, có điều bây giờ. Hứa Hề Uyên tưởng cô sẽ giới thiệu cậu là đạo lữ của cô, nghe lời cô nói vậy liền xen ngang, bây giờ ta phải cố gắng hơn mới được. Bạch Hữu Linh chỉ bỏ ngoài tai coi như không nghe thấy, mặc kệ. Lưu Quang cầm cuốn sách trên tay, giơ một nút like tỏ vẻ đã hiểu. Bần đạo đã hiểu rồi đây, chẳng lẽ đây chính là phân đoạn tiên tôn yêu phải đồ đệ, nhưng tình yêu không được đáp trả nên phải truy thê đến mức lên bờ xuống ruộng. Hai người nghe xong cũng hoang mang, đang nói thì đúng lúc Văn Đức cùng Sầm Thanh đã quay trở lại. Sầm Thanh báo cáo, ta về rồi, lần này gặp phải tà tu thật sự là không tầm thường đâu. Bạch Hữu Linh đi đến hỏi, làm sao ngươi đến cũng không có dấu vết sao? Sầm Thanh trả lời, thì chậm một chút, trốn nhanh hơn ta một bước, may mà có một chút dấu vết còn lưu lại. Cậu giơ hai ngón tay, mặt tối sầm lại, ý chỉ có hai người. Hữu Linh có chút sững sờ, hai người còn có thể trốn thoát khỏi sự theo dõi của Sầm Thanh, chẳng lẽ đó là tà tu bắt Tiểu Thu đi rồi? Lưu Quang thấy có nhắc đến tà tu cũng lo lắng, chuyện gì xảy ra? Có tà tu? Ngưỡng Kiếm Thành không chỉ có trận pháp gia trì của Ly Kiếm Tông, mà đệ tử Ly Kiếm Tông đều đang đi tuần tra để bảo vệ khắp nơi, bài bố thiên la địa võng như thế mà còn có tà tu dám hiện thân. Hứa Hề Uyên mặt đen đi, vị Vũ đạo trưởng nói không sai, nguyên nhân chính là như thế, trong thành không thể xuất hiện giết độn địa cao giai tà sùng như vậy được. Lưu Quang nghe có chút run sợ. Bạch Hữu Linh quay ra hỏi, đạo trưởng thân là Ly Kiếm Tông đại sư huynh, vậy mà không nghe nói Khai Sơn đại hội lần này tà tu thiết lập bàn cờ đoạt được di vật của Bỉ Ngạn Thiên Chuyển Long ấn sao? Lưu Quang ánh mắt hơi chuyển rời, có chút ngại, cái này nói như vậy chuyện quá khẩn cấp, bần đạo nên trở về môn phái xin chỉ thị của sư phụ một chuyến. Cậu cũng muốn cả nhóm Bạch Hữu Linh đi cùng? Hứa Hề Uyên thấy hơi lạ, tin tức Tiểu Thu bị bắt đi bị các môn phái lớn phong tỏa, nhưng tin tà tu cướp đi chuyện Long ấn ấy thế mà hắn không biết cũng hơi bất thường. Bạch Hữu Linh khe khẽ đáp lại, thân là đại sư huynh một phái chỉ biết sự kiện bên ngoài, cô thấy Ly Kiếm Tông này đúng là thú vị. Bạch Hữu Linh thẳng thừng từ chối, cô nhìn vào Lưu Quang, thật xin lỗi, chúng ta có chuyện quan trọng trong người, thời gian cấp bách không phiền quý phái nữa. Bất ngờ một nhát kiếm xoẹt qua người cô, cũng may Bạch Hữu Linh né kịp, nếu không sẽ phải lên chầu Diêm Vương rồi cũng nên. Quay ra nhìn thì thấy tên Lưu Quang cầm kiếm chĩa thẳng vào cô, và đằng sau Hứa Hề Uyên cũng đang đặt cây kiếm trên vai Lưu Quang. Chỉ cần có động tĩnh thì tên này sẽ bị ăn một nhát kiếm của Hứa Hề Uyên. Không khí lúc này hết sức căng thẳng, Bạch Hữu Linh nhẹ nhàng dùng hai ngón tay kẹp lưỡi kiếm của Lưu Quang, còn Hứa Hề Uyên thì kề kiếm ngay cổ, không ai nói một lời nào. Gió thổi xì xào, Lưu Quang nhìn cây kiếm sắc nhọn, cậu đã tận mắt nhìn thấy năng lực thật sự của hai người cũng không dám ho he gì. Cậu quay đầu lại giải thích, cái kia bần đạo không khỏi hoài nghi, mấy vị đến Ngưỡng Kiếm Thành mục đích không đơn giản. Rồi nhìn sang chỗ Văn Đức và Sầm Thanh nói, còn có vị này là yêu tu đúng không? Thế mà ở cùng một chỗ với người xuất gia đúng là kỳ lạ. Cả hai thấy bị nhắc tên Sầm Thanh vui vẻ trêu chọc. Đúng vậy thế nào? Bạch Hữu Linh bấy giờ mới hỏi, vị Vũ đạo trưởng tuấn tú lịch sự làm sao giống những kẻ ngu muội ngoài kia, động một tí là lại hoài nghi người khác. Tà tu mới là kẻ thù chung của chúng ta không phải sao? Hứa Hề Uyên cũng nói thêm một câu, nếu đạo trưởng cứ khăng khăng gây khó dễ cho tiểu Bạch vậy Long Tiềm sẽ không khách khí nữa. Xong cậu quay ra nhìn Bạch Hữu Linh chỉ vào tên Lưu Quang nói, còn có người nói dáng dấp hắn tuấn tú lịch sự nghiêm túc sao? Hình như có mùi giấm chua ở đâu đây. Lưu Quang nghe mà thấy tức, đột nhiên lại bị nhét cơm chó, cậu không muốn trở thành một bóng đèn phát sáng làm gì. Mặc dù tức là thế nhưng Lưu Quang cũng biết, ta xuất kiếm trước là ta không đúng, đột nhiên có quay ra hét lớn, nhưng hai sư đồ các ngươi làm như vậy là lòng ta tổn thương quá. Bạch Hữu Linh thở dài một tiếng, buông kiếm ra nói, đạo trưởng thân là đại sư huynh Ly Kiếm Tông nhưng đối với chuyện quan trọng của tiên môn lại không biết, nên bọn họ cũng hơi nghi ngờ Lưu Quang là giả mạo. Hứa Hề Uyên cũng bỏ kiếm ra. Lưu Quang nghe được những lời của Bạch Hữu Linh mà càng thêm tức, cậu cầm một xấp giấy có biểu tượng của Ly Kiếm Tông ném ra từng người một. Này nhìn cho rõ, cái này bần đạo sao có thể đóng giả chứ? Còn về phần chuyện quan trọng của tiên môn là vì cậu không thích hỏi đến. Bạch Hữu Linh không quan tâm nữa, vội xin từ biệt. Chú ý của ngươi cũng là vì an nguy của Ngưỡng Kiếm Thành, nhưng chúng ta cũng có lý do của mình, thứ lỗi cho chúng ta không thể nói ra tất cả. Vị Vũ đạo trưởng Lưu Quang mau trở về sư môn xin chỉ thị đi. Hứa Hề Uyên cũng không muốn ở lại làm gì, vội chắp tay tạm biệt. Chúng ta sẽ tiếp tục ở trong Ngưỡng Kiếm Thành, tìm được người sẽ rời đi. Sầm Thanh ở phía sau cũng vui vẻ giơ tay lên chào, hữu duyên gặp lại. Nói xong cả nhóm đều đi để mặc cho Lưu Quang một mình ở lại. Cậu giơ tay lên nghĩ, vừa lại bị khí thế của một tiểu cô nương đè ép, xem ra cần phải luyện tập nhiều hơn rồi. Chuyển cảnh ở một nơi nào đó hẻo lánh của Ngữ Kiếm Thành. Lúc này có hai người đứng ở trong một ngõ, dường như bọn họ đang làm gì đó, và đó không ai khác đó chính là Lục Vũ Phi cùng kẻ kỳ lạ ban nãy. Lục Vũ Phi ôm ngực thở mạnh, cả người toát mồ hôi, cố gắng nói ra từng câu từng chữ. Ngươi chạy nhanh như vậy làm gì? Phá trận gì? Tên kia nghe vậy liền cười cợt, chỉ là một cái trận pháp truyền thống mà đã mệt thành như này, không giống khí phách của Lục trưởng lão. Rồi bất ngờ tên này nắm lấy tay Lục Vũ Phi kéo sát lại gần, vẻ mặt gian xảo,
Trưởng lão làm sao linh lực của Lục trưởng lão lại suy yếu như vậy? Lục Vũ Phi tức giận hét lên. Ngươi láo xược, ta vẫn trên danh nghĩa là trưởng lão của Lăng Tiêu môn, tôn trọng một chút đi. Tên kia thấy vậy lập tức giả vờ sợ hãi, thật có lỗi và quên mất, đi thôi. Không thì rất nhanh bọn họ đuổi tới đây. Rồi tên này nhìn sang Lục Phi Vũ, ánh mắt có chút đáng sợ nói: ngươi cũng không muốn bị phát hiện đi. Lục Phi Vũ bây giờ mới thấy sợ hãi, đây rốt cuộc là vị cao nhân nào của Ly Kiếm Tông. Vừa rồi mặc dù hắn cười nhưng nhìn bộ dáng như là vì một con giun dế, nhưng chỉ cần nghĩ đến có thể giết chết Bạch Hữu Linh còn lại đều không phải vấn đề. Lục Vũ Phi nghiến răng nghiến lợi căm tức. Ở một bên khách trong một gian phòng, lúc này cả nhóm Bạch Hữu Linh đứng trong đó bàn kế hoạch. Bọn họ đi đến nơi cuối cùng phát hiện tà tu, xem ra là chỗ này rồi, chỉ là tạm thời dừng lại một chút. Sầm Thanh vừa cắt tóc vừa nói: không sai, tà tu này và hôm đó đều rất xảo quyệt, bọn họ cố ý lưu lại tà khí ở nhiều nơi khác nhau dẫn dụ bọn ngư nhi của ta đi điều tra để kéo dài thời gian. Nhưng bọn ngư nhi tìm thấy trong tà khí được một chút khí tức yếu ớt của Tiểu Thu, xem ra đúng là Tiểu Thu ở trong thành này. Hứa Hề Uyên nhìn vào hố đen ở trước mặt. Nơi này từng mở ra trận pháp truyền tống và giống với lúc ở Khai Sơn đại hội. Sầm Thanh báo cáo: ta phát hiện thấy có một chút khác thường, buổi tối bọn họ thì đã rút lui rồi, chỉ là thiếu một chút nữa. Đột nhiên cô cảm thấy có một điều gì đó không đúng. Cô đi đến và bảo mọi người: đây là cái gì? Rốt cuộc là điều gì mà khiến cho tất cả mọi người đều cảm thấy kỳ quái? Nghe Bạch Hữu Linh nói vậy, tất cả mọi người đều đổ dồn ánh mắt nhìn sang. Sầm Thanh cúi người xuống nhặt nó lên xem xét. Hạt châu. Mọi người chăm chú nhìn viên hạt minh châu sáng lấp lánh đó. Hứa Hề Uyên cẩn thận quan sát liền nói: phía trên có đánh dấu Ly Kiếm Tông. Ánh mắt anh càng thêm kiên định. Hẳn là không sai, hạt châu này là Ly Kiếm Tông có đặc thù, biến sắc châu. Hạt châu đổi màu, chỉ có đệ tử trong môn phái mới có. Sầm Thanh nghe vậy lật hạt minh châu lại. Mọi người xung quanh ồ lên, quả là có ký hiệu được khắc lên của phái Ly Kiếm Tông. Hứa Hề Uyên tiếp tục nói: trên hạt châu có khoan lỗ, là chuỗi ở bên trên vật phẩm trang sức gì đó. Bạch Hữu Linh nghe anh nói đến có trang sức gì đó liền suy đoán: chuôi kiếm, hạt ngọc này có thể là vật ở chuôi kiếm chăng? Cô liền nói: manh mối có nhiều hơn, ta ngược lại có chút lo lắng. Trực tiếp đi Ly Kiếm Tông có lẽ sẽ trúng kế điệu hổ ly sơn của tà tu. Mọi người nghe thấy vậy đều im lặng lắng nghe. Cô ho nhẹ vài cái, cứ tiếp tục ở lại trong thành điều tra, rất có thể không thu hoạch được gì. Hứa Hề Uyên nhìn vào lá bùa rồi đưa ra ý kiến: chúng ta có thể chia ra hành động. Người ở lại trong thành phát hiện khác thường, lập tức khởi động phù chú, phát tín hiệu. Đến lúc đó, chúng ta dùng truyền tống phù chạy về. Sau khi Hứa Hề Uyên nói xong, ai nấy cũng đều gật gù. Bạch Hữu Linh gật đầu nói: cũng được. Sầm Thanh tiếp tục truy tìm, gia tăng tìm kiếm. Bọn họ ở trong tối, chúng ta ở ngoài sáng, chúng ta rất có thể sẽ bị theo dõi. Cải Trang làm sao ta với Sầm Thanh một đôi, các ngươi đi Ly Kiếm Tông. Sầm Thanh mặt mày hớn hở đáp: ta không có ý kiến gì. Hứa Hề Uyên nghe đến đây có chút kinh ngạc. Cải Trang, ta cũng có thể. Chuyến đi này ta lấy danh nghĩa bế quan mà xuống núi, không thể bại lộ thân phận. Vẫn là Sầm Thanh và Văn Đức đi Ly Kiếm Tông khá phù hợp. Sư phụ Văn Đức nghe tới Cải Trang hai mắt nhắm chặt lại. Ai Di Đà Phật, chuyện cái trang bần tăng không thể đụng vào. Sầm Thanh bên cạnh liền chọc tức: thế nhưng vừa rồi đạo sĩ thô lỗ kia đã nhận ra ta, nếu là ta đi Ly Kiếm Tông, sợ là có đi không về à? Hứa Hề Uyên liền chế giễu: lúc ở Lăng Tiêu môn, thủ đoạn che giấu của ngươi rất là tinh xảo mà. Bạch Hữu Linh nghe mấy người này lại bắt đầu rồi hai tay tự động không tiếp nhận thông tin nữa. Cô ngoảnh mặt làm ngơ luôn rồi. Cô quay sang nói: Văn Đức, ngươi có đề nghị gì sao? Cô thầm nghĩ, từ khi hoài nghi, hắn đã biết được thân phận thật của ta, đơn độc cùng hắn ở chung chỗ, khó tránh khỏi cảm giác có chút không giống, còn có thể tránh thì cố gắng tránh. Văn Đứa từ lâu lấy ra một hộp thẻ tre ngượng ngạo nói: nếu không thì hay rút thăm đi. Ý kiến này khiến cho cô đứng hình, chẳng biết tại sao luôn có cảm giác bất an. Ngày hôm sau từ một tiệm ăn, Tiểu Nhị liền hào hứng nói: công tử tiểu thư đi thong thả. Bạch Hữu Linh một thân nam nhi bước từ trong ra, theo sau cô lúc này là Hứa Hề Uyên đang cải tranh thành nữ nhi, mặt hắn lúc nào cũng tối sầm lại. Bạch Hữu Linh cười khà khà: đúng là hiệu quả mà. Sầm Thanh cả người yểu điệu thướt tha mỉm cười nói: thật sự là cảnh đẹp ý vui mà. Còn sư phụ Văn Đức lúc này cũng đã cải trang xong, lắp bắp cầu xin: sư phụ, xin tha thứ cho Văn Đức lần này, tất cả cũng là vì cứu Tiểu Thu thí chủ. Hứa Hề Uyên hất tóc làm dáng nói: quá khen rồi. Quay ngược thời gian, trước khi rút thăm, mọi người liền túm tụm lại vào thẻ tre. Hai nấy nhìn xong thẻ tre của mình đều bất ngờ. Hứa Hề Uyên hai má đỏ ửng vội vàng chạy sang Bạch Hữu Linh bộc bạch: ta không hề động tay chân, là đồ vật của Văn Đức. Bạch Hữu Linh thở dài rồi cô tự sốc lại tinh thần nói: ta không có ý kiến, nhưng là có một vấn đề, ở trong Ngưỡng Kiếm Thành sẽ bị tà tu nhòm ngó trong bóng tối, đi Ly Kiếm Tông sẽ bị người tiên môn nhận ra thân phận, cho nên tất cả chúng ta đều phải cải trang, trở lại thời điểm hiện tại. Bạch Hữu Linh quay Sầm Thanh: chỗ này giao cho các cậu, những kẻ tu tà đều tập trung tại đây, nhất định là có mục đích của họ, các ngươi có thể sử dụng một chút chủ thuật che mắt, để cho bọn họ rối loạn. Sầm Thanh giơ ngón tay ra hiệu: không có vấn đề. Cô mỉm cười vẫy vẫy tay bắt đầu vào việc: vậy ta cùng tiểu biểu muội xuất phát trước. Ánh mắt của Hứa Hề Uyên xám xịt lại, giờ anh lại trở thành biểu muội của cô nữa. Hai người bọn họ nhanh chóng lên đường. Vừa đi cô vừa lục lọi tay áo lẩm bẩm: viên thuốc giấu ứng long chi lực đâu rồi, ta 2 ngày trước mới làm một ít. Cô tìm hết tay áo này rồi lại tay áo kia mà không thấy. Hứa Hề Uyên liền chìa tay ra, xòe tay đưa ra nhàn nhạt nói: cho người.
Cô sững sờ một lát, hai mắt nhìn vào viên đan dược mà Hứa Hề Uyên đưa cho, không chút phòng bị mà lấy luôn. Khuôn mặt cô đỏ bừng cầm viên đan dược trên tay mà nhìn hắn khẽ mỉm cười. Đa tạ biểu muội. Hứa Hề Uyên đưa tay ra, một làn gió nhẹ thổi qua làm tấm màn che mặt của anh bay bay, hợp tác vui vẻ. Một ngôi đền cổ tuyệt đẹp hiện lên trước mắt, hòa quyện cùng áng mây xanh, cây cối xung quanh tươi mát, thì ra đây chính là Ly Kiếm Tông. Hai chàng thị vệ gác cổng trông thấy Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên tiến tới liền hét lớn, "Dừng lại, làm gì vậy?" Bạch Hữu Linh chắp tay nhìn thị vệ nhẹ nhàng nói, "Chúng ta từ Ngưỡng Kiếm Thành đến, nhặt được đồ vật theo bên người của đệ tử quý phái, đặc biệt tới để trả lại." Sau đó nàng nhìn qua Hứa Hề Uyên tươi cười bảo, "Biểu muội, đem đồ vật đưa bọn họ." Hứa Hề Uyên nghe vậy có đôi chút buồn, chàng thở dài đành chịu, chàng đáp, "Vâng." Sau đó liền chìa tay đưa viên ngọc màu xanh thẫm cho hai thị vệ, chàng hỏi bọn họ, "Hai vị có biết là vị đệ tử nào đánh rơi không?" Hai tên này giật thót, vẻ mặt ngại ngùng trước sự xinh đẹp của Hứa Hề Uyên. Một thị vệ cầm viên ngọc lên bảo, "Đây đúng là vật treo ở chuôi kiếm của đệ tử chúng ta, chỉ là..." Thị vệ bên cạnh xua tay, hí hửng bẩm báo, "Hai vị khách quý ở cổng, tông chủ mời các người vào trong." Nghe xong Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên nhìn nhau tỏ vẻ bất an, nàng và chàng không dám đáp lại. Bầu trời vẫn trong lành, cây cổ thụ vàng ươm đang nghiêng mình trong gió. Dưới tán cây, Hứa Hề Uyên cau mày hỏi, "Ý của ngài là người đã chết?" Tông chủ cầm trên tay viên ngọc, đã kiểm tra xong, mặt lão thất thần trả lời, "Không sai, hai vị không biết, bộ châu này mặc dù nhìn qua không có bất kỳ đặc biệt gì." Trong lòng lão nhớ lại ký ức hồi trước, thanh kiếm đẫm máu cùng bộ y phục bất động trên sàn, lão nói tiếp, "Nhưng trên thực tế, mỗi viên bộ châu đều đại biểu cho thân phận khác nhau của đệ tử Ly Kiếm Tông, tên của đệ tử này, trong một lần trừ Sùng đang hành động thì rời đi." Bạch Hữu Linh ôm mặt nhẹ giọng, "Lúc đầu suy đoán của chúng ta là đệ tử của Ly Kiếm Tông cùng tà tu cấu kết, nhưng bây giờ càng giống một loại khả năng khác." Hứa Hề Uyên buồn bã nói, "Tà tu ngụy trang thành đệ tử." Nhưng hắn tính sót bộ châu này, trong đầu chàng xuất hiện hình ảnh của một chàng trai năm tay một nữ nhân khác bỏ chạy, từ đó để lộ hai viên ngọc. Chàng nói tiếp, "Cái bộ châu này là bởi vì linh lực của chủ nhân ban đầu hoàn toàn biến mất, không cách nào thông qua truyền tống trận, lúc tà tu bắt đầu dùng trận pháp mới rơi xuống. Tông chủ suy đoán, đại đệ tử phái ta đã trình báo Ngưỡng Kiếm Thành chợt hiện di tượng tà sùng, chỉ sợ hai chuyện này không thoát khỏi có liên quan, chỉ có điều trong Ngưỡng Kiếm Thành dân chúng đông đúc, tùy tiện phái người bắt, sợ gây nên bối rối. Lão phu nhìn hai vị cũng là cao thủ thâm tàng bất lộ, kính xin cho biết thân phận của mình, Ly Kiếm Tông đem lòng tương trợ bắt tà tu." Lúc này Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên có chút lo sợ, hai người bọn họ vẻ mặt lạnh tanh. Tông chủ chống cằm suy nghĩ, nếu không phải tướng mạo cùng giới tính không hợp, lão phu còn tưởng rằng hai người kia Bạch Hữu Linh chắp tay lễ phép đáp, "Ý của tông chủ là nếu chúng ta không nói, Ly Kiếm Tông liền bỏ mặc tà tu làm loạn." Bỗng vị vũ cao lớn tiến đến, chàng bẩm báo, "Đúng rồi sư phụ, còn có một việc chưa bẩm báo." Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên nhìn thấy anh chàng này liền giật bắn mình. Ba người bọn họ ngơ ngác nhìn nhau. Bạch Hữu Linh bình tĩnh quay người, nàng nói, "Xin hỏi tông chủ, vị này là..." Vị vũ ngơ ngác, chàng cau mày tức giận giơ nắm đấm hét lớn, "Này hai người các ngươi, còn có sở thích đam mê cải trang, đừng nghĩ giấu giếm được hỏa nhãn kim tinh của bần đạo." Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên ngơ ngác, chàng chỉ tay, "Sư phụ chính là bọn họ." Bạch Hữu Linh nhìn Hứa Hề Uyên thì thầm, "Cái này còn có thể nhận ra?" Chàng đáp, "Có lẽ hỏa nhãn kim tinh là thật." Đất rừng hùng vĩ hòa quyện cùng bầu trời trong xanh. Một lát sau tông chủ thắc mắc, "Thế mà thật là các ngươi, Hứa trưởng môn." Hứa Hề Uyên và Bạch Hữu Linh lúc này đã thay trang phục, hai người dường như cảm thấy có lỗi liền cúi mặt xuống. Lão ngẩn người, "Ngươi vào thế mà?" Vị vũ đứng bên cạnh ngỡ ngàng, "Trưởng môn." Hứa Hề Uyên ngại ngùng ho khụ khụ bảo, "Tất cả chuyện đều có nguyên nhân. Chuyện ngày hôm nay Hứa mỗ muốn nói tiếp theo, xin tông chủ tạm thời giữ bí mật." Bạch Hữu Linh tự tin nói, "Đúng rồi, trước đó tông chủ nói nguyện ý dốc lòng tương trợ, như vậy thì đem vị đại sư kia cho chúng ta dùng một lát, trong Ngưỡng Kiếm Thành xinh đẹp. Bên trong là hai đồ đệ đang sống dở chết dở sau nhiều lần truyền tống." Hai người bọn họ cau có, một giọng nói bực tức thốt lên, "Yêu tu chết tiệt, chúng ta đổi nhiều nơi như vậy, chung quy nơi này không tìm được đi, không biết dùng biện pháp gì, ta vậy mà không tìm thấy nơi của bọn họ." Đồ đệ nữ nghiến chặt răng, giọng nói ấy lại xen vào, "Không được, bọn họ đuổi đến càng ngày càng gần, ta không thể bị phát hiện." Hắn ta căm hận, đáng ghét, khuôn mặt tức giận nói, "Vẫn là sớm một chút đưa các người lên đường." Lúc này Bạch Hữu Linh, Hứa Hề Uyên, vị vũ xuống núi, ba người vô cùng bình thản. Một giọng nói đằng sau vang lên, "Đại sư huynh." Bạch Hữu Linh và Hứa Hề Uyên quay lại nhìn, vị vũ đứng lên chống tay nói, "Khách quý của sư phụ, lão nhân gia ông ta đặc biệt phái ta cùng họ đi Ngưỡng Kiếm Thành trừ tà. Hài lòng chứ?" Bạch Hữu Linh cùng Hứa Hề Uyên đứng đằng sau nghiêm nghị. Đồ đệ ngại ngùng hồi tưởng khuôn mặt thiếu nữ của Hứa Hề Uyên hỏi, "Không phải, là ta muốn hỏi, huynh có từng thấy cái vị mà tông chủ triệu kiến, cao cao gầy gầy, tiểu cô nương giống tiên nữ á?" Vị vũ nhìn Hứa Hề Uyên đang tức giận, chàng cười cười, "Có lẽ không có." Bạch Hữu Linh chen vào, "Bái kiến đâu." Đồng thời tại điểm khác, tên đồ đệ trong môn phái tỏ ra nguồn sức mạnh ma quái với âm mưu hãm hại người khác. "Đi lần này ta muốn để bọn chúng có đến mà không có về." Lục Vũ Phi bên cạnh chứng kiến không khỏi ngỡ ngàng với sức mạnh này, hắn rốt cuộc là ai? Ly Kiếm Tông cũng không có chiêu thức quỷ dị như vậy. Tại Ngưỡng Kiếm Thành ánh mặt trời vàng ươm dần ngả bóng lên những bức tường, một thanh âm cất lên đánh tan bầu không khí ảm đạm. "Đuổi kịp rồi." Sầm Thanh cải trang nữ nhi thích thú nói,
Không sai, thậm chí lúc tà tu vừa truyền tống đến thì tiểu ngư nhi đã xuất hiện rồi. Nhận về thông tin có ích, Sầm Thanh vui vẻ muốn thưởng nóng đám ngư linh, ta phải thưởng cho các ngươi thật tốt một chút mới phải. Sầm Thanh vẻ mặt nghiêm túc trở lại và nói, lần này chạy nhanh như vậy, nhưng ta còn muốn nhìn thêm một chút nữa. Chợt Sầm Thanh giật mình, đồng tử giãn ra. Văn Đức khó hiểu với biểu cảm kia bèn gọi, Sầm thí chủ. Sầm Thanh đen mặt, giọng nói trở nên nguy hiểm khiến Văn Đức bên cạnh khá ngỡ ngàng. Ngươi không có cảm thấy gì sao? Trong phòng có một luồng không giống tà khí. Cuối cùng không còn là trò đồ chơi trẻ con. Sầm Thanh nén cơn tức giận, giọng gằn xuống mang sắc khí hận thù nói, đang khiêu khích ta mà, dám nuốt ngư linh của ta. Trên mặt đất tỏa ra âm khí. Văn Đức cảnh giác nói, Sầm thí chủ cẩn thận, ngộ nhỡ có bẫy. Trước mặt bọn họ là một luồng ma khí màu đen kịt, những luồng ma khí bay lơ lửng, chúng trói chặt Văn Đức. Nhưng đối với Sầm Thanh hờ hững mà nói, cứ xem như là có bẫy cũng phải đem Như Nhi tìm trở về. Luồng khí yêu ma đen ngòm càng dày đặc trong không khí, chúng đói khát mà gào thét, thức ăn mới tới rồi. Tại nơi khác trong trấn, nhóm của Bạch Hựu Linh được Vị Vũ dùng pháp thuật truyền tống dịch chuyển đến. Hựu Linh lo lắng quay lại nói, tên Sầm Thanh kia đã xảy ra chuyện gì? Một tin tức cũng không có. Con chim chui ra kêu 3 tiếng, chip chip chip, nó dường như cảm nhận được linh khí mà vỗ cánh, chip chip. Hựu Linh thấy xung quanh có linh khí của Sầm Thanh lởn vởn xung quanh, kia là, Hựu Linh nhìn linh khí trong tay mà nhận ra đây là ngư linh linh của Sầm Thanh. Sau khi kiểm tra một lúc, Vị Vũ chán chường nói, tin tức xấu người không thấy. Theo bần đạo thấy các ngươi lúc ấy không nên chia ra hành động. Lương tâm Hựu Linh cảm thấy ăn năn hối hận mà tự trách bản thân. Vị Vũ nói không sai, là ta sau khi lấy lại yêu đan nên đã chủ quan. Yêu lực của Sầm Thanh vốn không mạnh không lớn bằng lúc trước. Văn Đức cảnh giới cũng là. Hứa Hề Uyên bên cạnh không lên tiếng, một mực giữ im lặng, nhưng chàng luôn để ý đến cảm xúc Hựu Linh. Chàng nắm lấy tay Hựu Linh an ủi, chàng nhìn thẳng vào đôi mắt Hựu Linh mà nói, đừng suy nghĩ nhiều, ta tin tưởng ngươi. Hựu Linh ngây ngốc ra, câu nói trấn an của chàng như mật ngọt len lỏi vào trong lòng, chúng ta nhất định có thể làm được. Giây sau chàng khó chịu cau mày chỉ tay về phía Vị Vũ tức giận nói, đừng đem tên đạo sĩ kia để vào trong lòng. Vị Vũ gào mồm cảnh cáo. Này, đôi môi Hựu Linh mấp máy, dường như nàng đã lấy lại niềm tin, quay sang nói với chàng, biết rồi, cảm ơn. Nàng thông qua ngư linh của Sầm Thanh, nàng hỏi chim vàng, là ở nhà trọ đi mất, lúc ấy xảy ra chuyện gì? Chim vàng với ngư linh nói chuyện với nhau, tiếng cá với tiếng chim chip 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 cũng chẳng biết dịch ra như thế nào. Hứa Hề Uyên nghe hiểu lời bọn chúng mà nói, truyền tống trận bị cái bóng con nhện màu đen thôn phệ sao? Tà tu cùng Sầm Thanh giao thủ, hẳn là trong tay có chuyển long ấn, nếu không Sầm Thanh sẽ không lâm vào bị động. Nhện cùng chuyển long ấn có quan hệ gì? Hựu Linh đâm chiêu suy nghĩ và sâu chuỗi thông tin. Nhện màu đen sao? Lúc trước hình dạng Linh phu nhân sau khi cuồng hóa cũng giống nhện. Bỗng nàng giật mình khi phát hiện ra sự thật. Chờ một chút, cơ thể ban đầu của Bỉ Ngạn Thiên không phải nhện chứ? Ở hang động nào đó, Sầm Thanh cùng Văn Đức thân thể lấm lem lần mò trong bóng tối. Cả hai sớm cũng đã giải trừ nữ trang. Văn Đức hỏi, sơn động này quá kỳ lạ, chúng ta là bị truyền tống đến nơi nào? Những bóng đen tà sùng này có tính công kích không mạnh, nhưng giống như là tái sinh vô hạn. Sầm Thanh quay lại hỏi Văn Đức, ngươi từng hoài nghi đây đều là huyền cảnh sao? Văn Đức đắn đo đáp, từng hoài nghi chỉ là một khi chủ quan bị đánh trúng, thân thể gặp phải tổn thương là thật. Ánh mắt Sầm Thanh trở nên sắc lạnh vừa nghe được thông tin. Sầm Thanh có suy nghĩ trong lòng nói với Văn Đức, ta có một suy đoán nhưng không chắc chắn. Nếu như ta không có đoán sai, vậy thì không có khả năng tìm được cửa ra. Ngươi và ta sẽ bị vây ở nơi đây cho đến khi sức mạnh hao hết rồi bị hấp thu. Và kẻ đứng sau mớ bồng bông này không ai khác là tên giật dây cho ma trận pháp này. Hắn ta đắc ý nói, yêu tu đại năng cũng chỉ như thế thôi. Sầm Thanh cùng Văn Đức đang đi trong một cái hang tối. Sầm Thanh bình thản nói với Văn Đức rằng, chúng ta rất có thể đang ở trong chuyển long ấy. Chỉ tiếc bây giờ không thể truyền tin ra ngoài, không biết hai vị kia có tìm ra chúng ta hay không. Văn Đức đáp lại, A Di Đà Phật, tính mạng quan trọng như thế thật sự đừng dùng cái giọng điệu này nói được không? Bỗng có một tiếng khàn khàn lại phát ra. Sầm Thanh vẫn rất bình thản nói, ngay cả những thứ này cũng mượn uy hiếp ta, thật sự là muốn làm một chút chuyện xấu. Hai người họ bước đến một chỗ toàn mấy con nhện xanh nhỏ. Sầm Thanh bày ra vẻ mặt dọa người, hỏi tội các ngươi ăn ngư linh của ta, sợ ánh sáng sợ lửa sao? Nếu không thì để ta cho một mồi lửa đem các ngươi đều đốt rụi. Hắn từ từ bước đến nói Sầm Thanh, ta sẽ ngoan ngoãn chờ các ngươi thôn phệ sao? Sau đó hắn liền thi triển yêu lực. Văn Đức lo lắng đứng phía sau can ngăn hắn. Sầm Thanh tỉnh táo lại, ngươi là đang cho bọn chúng cơ hội ra tay đấy. Nhưng Sầm Thanh hiện giờ chỉ còn ý nghĩ phục thù trong đầu. Hắn phóng linh lực vào bọn nhện xanh, tất cả bọn chúng đã bị tiêu diệt. Sầm Thanh quay đầu lại phủi tay cười nói, này mới đúng mà. Văn Đức ra sức giảng giải cho hắn rằng bộ dạng này của ngươi là đang dùng yêu lực tinh linh, còn chưa tìm được ngư linh thì đã bị chuyển long ấn hút khô rồi. Bần tần cũng không kịp niệm vãng sinh chú cho ngươi nữa. Sầm Thanh ngáy mắt dùng giọng điệu có chút bất cần nói, không sao, hòa thượng, ngươi không cần quá coi thường phủ chủ Thanh Ngư phủ ta, về sau ít dùng là được. Dù sao, chỉ có nắm giữ quyền chủ động mới có khả năng tìm cách ra ngoài thôi. Nếu như phải chờ đợi hai tên gia hỏa kia tới cứu, ta thực sự không biết mặt mũi để đâu. Văn Đức bất lực gượng cười nói, vậy cũng không cần lãng phí nhiều yêu lực như vậy chứ. Ở bên ngoài Hữu Linh, Hề Uyên cùng Vị Vũ đang đứng trên mái nhà. Vị Vũ lên tiếng hỏi, chính là chỗ này. Rồi hắn nói, cứ tiếp tục như vậy không phải là biện pháp. Nếu như chúng ta bất chấp hậu quả, trực tiếp phá hủy chuyển long ấn, có thể làm được sao? Hai con chim phản đối gõ mỏ vào đầu hắn khiến Vị Vũ có chút bực.
Hữu Linh cũng nói thực sự không ổn, ngươi không thử nghĩ qua, vì sao lại tìm không thấy bọn họ sao? Cùng với truyền tống trận khác biệt, Chuyển Long ấn là giúp tà tu xé rách không gian, nhanh chóng di chuyển, bản thân nó khả năng cũng là một cái không gian cực lớn, cho nên bọn họ rất có thể đang ở bên trong. Hứa Hề Uyên thở dài bảo, Chuyển Long ấn đã thành tà vật, nếu như bọn họ vẫn ở bên trong, tình hình chỉ sợ không ổn, nhưng tùy tiện phá hủy Chuyển Long ấn, chỉ có hai loại kết quả, không gian biến mất, bọn họ có thể trở lại đây, hoặc là cùng với Chuyển Long ấn trên tay. Vị Vũ bóp chặt miếng ngọc trên tay nói ngọc nát đá tan. Sau đó hắn thắc mắc, đúng rồi, Nhện Ảnh có phải là thành nhện yêu thành tà hay không, nhưng không sợ các ngươi chê cười. Bần đạo chưa từng nghe qua yêu tộc tu thành là nhện yêu có tồn tại sao? Bạch Hữu Linh im lặng suy nghĩ lời hắn nói. Hứa Hề Uyên nhẹ giọng bảo không có khả năng. Con nhện yêu duy nhất tu luyện đạt đến cảnh giới của yêu tộc này giờ đã chết rồi. Hữu Linh buông mặt xuống chấp nhận sự thật, nhớ lại khoảnh khắc đó mà nhói lòng nghĩ. Đúng vậy, A Kiều Cổ cũng sớm đã. Hứa Hề Uyên ân cần đến đưa Hữu Linh vào lòng an ủi, kẻ thù biết rằng chúng ta đến để cứu người nên đã mai phục sẵn. Nếu vậy chúng ta hãy thử cắm sào chờ nước xem sao. Ở một nơi khác, Lục Vũ Phi đang nhìn thấy cảnh tượng Hứa Hề Uyên ân cần với Bạch Hữu Linh thì tức giận lên cơn ghen tuông. Ta giận đến run người nói, Bạch Hữu Linh, ta nhất định phải đem ngươi vạn kiếm xuyên tâm. Lục trưởng lão, ta đột nhiên nghĩ tới một chuyện, không biết có nên nói hay không. Lục Vũ Phi đáp, có lời gì cứ nói. Hắn cười cười nhắc lại Lăng Tiêu môn mười mấy năm trước không phải cũng có một Bạch Hữu Linh hay sao? Ai ia, Hứa trưởng môn này cũng thật là kỳ lạ, sư phụ gọi là Bạch Hữu Linh, đến cả đồ đệ cũng gọi là Bạch Hữu Linh, hắn sẽ không là chỉ thích cái tên này chứ? Nam nhân kia cười bảo, Lục trưởng lão không nên quá đau lòng a, loại nam tử này ngu muội hoang đường, chỉ ưa thích mấy món hàng xinh đẹp. Ta nhìn Hứa trưởng môn này chẳng qua cũng chỉ là một túi rác, vẫn không xứng với Lục trưởng lão. Lục Vũ Phi nghe lời này liền tức giận đập bàn lớn giọng quát, nói rằng nói bậy, rồi ta nhẹ giọng lại nói sư huynh. Sau đó Lục Vũ Phi không nói mà nữa thầm nghĩ, tồn tại như một vị thần, rồi nhớ lại hình ảnh Hứa Hề Uyên khi nhỏ đã giúp đỡ mình. Từ nói trong tâm rằng khi đó ta liền nghĩ đây chính là chân mệnh thiên tử của ta, mặc dù huynh ấy rất lạnh nhạt, chưa từng nhận món ăn ta làm, nếu như huynh ấy không thích, ta cũng nhất định có thể làm ra thứ đồ huynh ấy thích. Nhưng ta không ngờ tới, lại có vẻ mặt đó khi gặp sư tôn, nhìn thấy vẻ mặt kia, lại đối với một xà yêu đáng ghét đó. Một súc sinh tu luyện tà đạo làm sao xứng được với thần, nhất định là dùng tà thuật mê hoặc sư huynh. Từ ngày đó trở đi, ta siêng năng tu luyện, chính là vì để cứu sư huynh. Nhưng mà, rồi vừa rời đi vừa nói với nam nhân kia rằng, sư huynh, huynh ấy không phải như ngươi nói. Nhưng các hạ lại đối với sư huynh nói năng lỗ mãng, xin lỗi ta không thể đi cùng. Hắn ta đương nhiên không thể bỏ lỡ cơ hội lợi dụng mà nói. Lục trưởng lão chớ kích động, đây đều là do Bạch Hữu Linh, ta có một kế hoạch có thể khiến Bạch Hữu Linh vĩnh viễn biến mất trên thế gian này. Nghe vậy Lục Vũ Phi liền dừng lại, sau đó hắn ta tiến đến thì thầm vào tai nói xong hắn lùi lại cùng với một nụ cười đều trà nói, kế hoạch này làm sao? Lục Vũ Phi thì đứng đơ ra sau khi nghe hắn thì thầm vào tai, ta sau đó lập tức đẩy tay hắn bác bỏ nói, không, kế này sẽ liên lụy đến sư huynh. Nam nhân kia lại buông lời dụ dỗ, nếu ngươi tin ta, đến lúc đó ta bảo đảm sư huynh của ngươi vô sự. Bây giờ là thời cơ tốt nhất để tiêu diệt Bạch Hữu Linh, nếu bỏ qua sẽ chỉ có thể trơ mắt nhìn thấy bọn họ không thể tách rời. Lục trưởng lão, ngươi suy nghĩ một chút xem. Dưới quán ăn nhỏ, Lục Vũ Phi cuối cùng cũng cắn răng đưa ra quyết định nói, được, ta đồng ý với ngươi. Ta căm phẫn nắm chặt tay thầm nghĩ Bạch Hữu Linh phải chết, nhưng không thể để sư huynh gặp nguy hiểm. Ta phải đi gặp nhắc nhở sư huynh. Ở một nơi khác, Hứa Hề Uyên đang lạnh nhạt nhìn bức thư cùng với chiếc ngọc bội tím của Lục Vũ Phi. Sau đó hắn đặt chúng xuống bàn bảo với Hữu Linh rằng, Lục Vũ Phi trốn thoát khỏi cấm địa của Lăng Tiêu môn, đi theo chúng ta đến Ngưỡng Kiếm thành. Bạch Hữu Linh thắc mắc Lục Vũ Phi, sao lại là nàng ta? Hữu Linh có chút xấu xa cầm lấy bức thư nói, để ta nhìn xem đã viết gì cho Hứa trưởng môn chứ. Hứa Hề Uyên thì ngoan ngoãn như chó đứng đối diện với một con cáo gian manh, còn Vị Vũ thì ngồi đằng xa ăn dưa nhìn hai người. Hứa Hề Uyên liền thuật lại rằng nàng ta nói có chuyện quan trọng bẩm báo, muốn gặp ta, vô duyên vô cớ xuất hiện ở Ngưỡng Kiếm thành. Lục Vũ Phi với việc đang xảy ra rất khả năng có quan hệ, nàng ta rất có khả năng cùng tà tu thông đồng. Bạch Hữu Linh suy nghĩ một chút rồi nói, không nghĩ tới nàng ta sẽ tự mình đưa tới cửa, Lăng Tiêu môn trên dưới không ai không biết. Lục trưởng lão toàn tâm toàn ý đối với ngươi, cho nên chỉ có ngươi đi sẽ làm cho nàng ta lộ ra sơ hở. Hứa Hề Uyên nghe lời này liền tha thiết phủ nhận, ta đối với nàng ta chưa bao giờ có cái tình yêu nam nữ gì cả. Rồi hắn im lặng thầm chịu đựng cái cảm xúc mãnh liệt kia. Hứa Hề Uyên không muốn cũng phải đi, hắn bảo ta đi xem một chút, nếu có thể lấy được từ lời nói của nàng ta. Hứa Hề Uyên lại nói với Hữu Linh rằng tin tưởng ta, bây giờ ta sẽ không để cho nàng ta tổn thương ngươi một chút nào nữa. Nghe lời này nàng thất thần nhìn hắn. Hứa Hề Uyên ngại ngùng đặt tay lên Bạch Hữu Linh bảo với Vị Vũ xin hãy chăm sóc cho nàng ấy. Hữu Linh có chút cáu giận nhưng làm gì được đây. Vị Vũ nghe hắn nhờ vả mà đổ cả mồ hôi hột, thầm nghĩ với thực lực của nha đầu này, không biết là ai chiếu cố ai đây. Bạch Hữu Linh sau đó tiến gần và đưa cho Hứa Hề Uyên đang đỏ mặt hai lá bùa, nói không cần nhiều lời, về sớm một chút, nếu tình hình khác thường, dùng ám hiệu liên hệ. Hắn động lòng đến không nói nên lời, mãi mới nói ra một chữ được, rồi quay bước đi. Hứa Hề Uyên thầm nghĩ sư tôn, bây giờ Hứa Hề Uyên đã không còn là Hứa trưởng môn của Lăng Tiêu môn nữa, có lẽ như này ta mới có thể làm những gì mình muốn làm. Ở bên trong Chuyển Long ấn, Sầm Thanh lên tiếng hỏi bây giờ còn tại nhện yêu sao? Chỉ là
cũng chưa nghe qua có cái gì hòa thành hình nhện, là yếu đến mức có thể diệt tộc a. Văn Đức ngó nghiêng một hồi rồi lớn giọng thốt lên gọi Sầm Thanh mau nhìn, đó là cái gì? Phía trước hai người có một nữ nhân bị treo trên tơ nhện. Văn Đức bảo trên mạng nhện kia hình như có người, đúng thật, và hơn hết đó lại chính là Tiểu Thu đang bất tỉnh và bị trói bởi những dải tơ. Hai người bước đến gần, Sầm Thanh cùng Văn Đức sừng sốt nhìn người ở trước mặt, rồi họ thốt lên Tiểu Thu. Sầm Thanh đề phòng xịt một tiếng xong bảo Văn Đức chờ chút, hắn nói rằng ta cảm thấy không ổn lắm, đúng thật là không ổn. Những cành cây trụi lá bắt đầu chuyển động, trông thấy chúng đang nhắm vào mình, Sầm Thanh cùng Văn Đức liền nhảy lên, rồi bỗng nhiên có một chiếc lưới tơ từ phía trên hiện ra, nó nhốt hai người vào. Văn Đức nhìn tình hình bảo những mạng nhện này không có cách nào chém đứt được, còn không ngừng hấp thụ linh lực của chúng ta. Sầm Thanh quay lại với điệu bộ bình thản nói, chỉ có thể đợi hai tên ra hỏa bên ngoài thôi. Ở bên ngoài chỗ Hữu Linh, nàng đưa tay lên cằm nói chúng ta không thể ngồi đây chờ chết được. Nghi ngờ Lục Vũ Phi và Tà Tu thông đồng, cũng có khả năng là bị dụ dỗ. Vị Vũ đáp lời nàng bảo rằng ngươi nói là Điệu Hổ Ly Sơn. Bỗng một con ngư linh hiện ra, hai con chim của Vị Vũ liền bay lại gần. Bạch Hữu Linh thốt lên hỏi ngươi làm sao? Còn có thể cảm nhận được yêu lực của phủ chủ không? Rồi ngư linh tiêu tán trong chốc lát, Hữu Linh thầm nghĩ ngư linh biến mất rồi, lẽ nào nói Sầm Thanh bọn họ. Đột nhiên có một tiếng vỗ tay vang lên, kẻ lạ mặt tiến vào nói rằng suy đoán rất đúng nha, lừa tên nam nhân kia đi để đối phó với hai người. Hữu Linh cùng Vị Vũ nghe thấy tiếng nói từ bên ngoài tiến vào thì liền cảnh giác dương linh vũ lên. Vị Vũ bảo hắn là thử sức. Bạch Hữu Linh thầm nghĩ Tà Tu này muốn cùng chúng ta đo sức, mèo vờn chuột, cuối cùng bây giờ cũng xuất hiện, chính là vì tách chúng ta với Hữu Hề Uyên ra, để dễ dàng đánh hạ sao? Còn người phía sau sai khiến kia có mục đích gì? Bạch Hữu Linh bình tĩnh hỏi. Chu tộc sớm đã bị diệt tộc từ 13 năm trước rồi, ngươi và bọn họ có quan hệ gì? Thừa sức đưa ra Chuyển Long ấn nói, vậy mà lại biết, cướp được ta sẽ nói cho ngươi biết. Cả hai người Hữu Linh cùng Vị Vũ đều kinh ngạc nhìn, Hữu Linh lại nghĩ Chuyển Long ấn. Sầm Thanh và Văn Đức đều ở bên trong đó có bẫy, Hứa Hề Uyên kia chẳng phải là cũng phải nhanh báo tin cho hắn. Nàng ra sức dùng lá ám hiệu nhưng đều không có động tĩnh gì, Hữu Linh liền nghĩ tín hiệu phù cũng không phát đi được. Bạch Hữu Linh liền hết cách buông Linh Vũ xuống nói với Thừa sức, chúng ta nói chuyện đi. Vị Vũ không hiểu ý nàng liền nhắc, này Hữu Linh, hỏi người sau lưng ngươi có phải là A Kiều không? Nghe thấy cái tên này, hắn ta liền tức giận tấn công hai người mà quát, lại dám gọi thẳng tên của tôn chủ, các ngươi đều phải chết. Bức màn chắn bị phá vỡ, Bạch Hữu Linh ra hiệu Vị Vũ đi mau. Nàng cố gắng cầm cự trước Thừa sức cầm Chuyển Long ấn nói bất kính với tôn chủ, còn muốn để cho ngươi chết dễ dàng chút, vậy tặng ngươi một phần đại lễ à. Những vệt xanh đen dần vùi lấp Hữu Linh, nàng thầm nghĩ lại là huyễn cảnh, rồi Hữu Linh nhắm mắt lại. Cùng lúc đó tại một nơi khác, một bước chân đang bước vào một căn phòng, đó là Hứa Hề Uyên. Lục Vũ Phi quay đầu lại hớn hở gọi sư huynh, rồi nàng ta vội chạy đến gần hắn nói, huynh cuối cùng cũng đến, làm cho muội chờ lâu quá. Hứa Hề Uyên không nói không rằng liền bóp cổ ta. Hứa Hề Uyên bày ra bộ dạng chán ghét nói, Hữu Linh để cho ta và ngươi giải quyết, nhưng ta không muốn kéo dài thêm nữa. Lục Vũ Phi, ngươi và Tà Tu thông đồng, có ý định hại nàng ấy, chết chưa hết tội. Ta thật sự bị lừa thầm nghĩ, chẳng lẽ tên kia là Tà Tu? Rồi Lục Vũ Phi run run khó khăn nói, sư huynh muội bị oan, muội không biết hắn là Tà Tu. Ta nói tiếp, ta chết rồi, các ngươi cũng tìm không thấy hắn. Hứa Hề Uyên nhìn Lục Vũ Phi với một ánh mắt coi thường, sau đó hắn buông tay ra, Lục Vũ Phi ngã xuống đất miệng ho khụ khụ, giọng khàn khàn vì vừa bị bóp cổ nói với Hề Uyên rằng lúc muội ở cấm địa nhận được một phong thư, nói huynh một mình xuống núi, đang ở Ngưỡng Kiếm Thành gặp nguy hiểm, muội lo lắng cho huynh, liền nghĩ biện pháp ra ngoài. Người đó mặc y phục của Ly Kiếm Tông, ta tưởng hắn là đệ tử của Ly Kiếm Tông, hắn có phương pháp truyền tống đặc biệt, rất thần bí, nhưng vẫn là bị ta phát hiện. Hắn dùng không phải là truyền tống phù, mà là dùng một cái ấn chương kỳ quái. Hứa Hề Uyên lập tức cau mày chất vấn, ngươi phát hiện được khác thường, nhưng vẫn cùng hắn hợp tác, chính là vì để diệt trừ Hữu Linh. Trên cổ Lục Vũ Phi vẫn còn in dấu tay của hắn. Ta rơi lệ và cười lớn. Lục Vũ Phi đau lòng nói, sư huynh, huynh mở miệng cũng đều là yêu nữ kia, vì sao không nhìn thấy dụng tâm của muội chứ? Chỉ có muội mới thật sự yêu huynh. Rồi ta hét lớn, muội không có được huynh, Bạch Hữu Linh cũng đừng hòng có được, bất luận là Bạch Hữu Linh của 13 năm trước hay là Bạch Hữu Linh của hiện tại, đều phải chết. Hứa Hề Uyên vung kiếm ra kề cổ nói, người nên chết chỉ có ngươi, năm đó hại sư tôn ta nghĩ ngươi cũng tham gia trong đó, giữ ngươi đến bây giờ chỉ muốn có thể dễ dàng bắt được kẻ chủ mưu, còn có, ngươi và ta cũng không phải là đồng xuất một sư. Hứa Mỗ không phải sư huynh của ngươi. Lục Vũ Phi trợn trắng mắt khi nghe những lời lạnh nhạt này của hắn. Hứa Hề Uyên nói tiếp, bây giờ ta cũng không muốn cùng ngươi ở đây diễn kịch, nói cho ta biết Tà Tu rốt cuộc đang ở đâu. Bỗng một mảnh không gian nứt ra, nghe tiếng rắc rắc, có một bàn tay đang thò ra, đó chính là Thừa sức. Hắn từ bên trong vết nứt đi ra nói, nghe nói có người muốn tìm ta, lại gặp mặt rồi. Hắn cầm theo một mảnh vải nhỏ đưa lên nói, Hứa trưởng môn, ta mang đến cho ngài một phần đại lễ, vật này ngươi nhận ra chứ? Không ngoài dự đoán, Hứa Hề Uyên lập tức sừng sốt nhận ra nó. Lục Vũ Phi thì vui mừng nhìn nó. Ta cũng nhận ra, nói đồ trang sức của Bạch Hữu Linh, nàng đã không thể cứu được nữa rồi. Sau đó Lục Vũ Phi cười như chưa từng được cười và la lên, cuối cùng cũng chết, ha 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 ha. Hứa Hề Uyên đưa kiếm ra chém Thừa sức, nhưng hắn ta như không khí vậy, nên nhát chém của Hề Uyên xuyên qua mà hắn thì không tổn thất gì. Hứa Hề Uyên tức giận nói, trả lại cho ta, đem nàng trả lại cho ta.
thừa sức bình thản nói rằng nàng ta đang ở bên trong huyễn cảnh, một bí thuật độc môn phái ta, chuyên dùng tinh thần và máu huyết tạo nên, còn tuyệt hơn chính là có sức mạn bỉ ngạn thiên của đại nhân gia trì, ý là tăng thêm, nếu như bây giờ ta chết, nàng ta sẽ vĩnh viễn biến mất, hài cốt cũng không còn, sau đó ta sẽ có thể hấp thụ lượng dinh dưỡng của nàng ta và một lần nữa sống lại ở bên trong huyễn cảnh. Có tiếng cười vang vọng khắp nơi, Bạch Hữu Linh đang bất tỉnh, sau đó nàng tỉnh lại và thấy trước mắt mình là một nơi quen thuộc, nàng mở miệng nói lại là nơi này. Lăng Tiêu môn, huyễn cảnh của tà tu, cùng loại với mộng ma, không có gì thích hơn là để người đau khổ, điên cuồng. Cho đến khi tinh thần hoàn toàn bị xâm nhiễm, Bạch Hữu Linh mỉm cười nói, lẽ nào ta vĩnh viễn không có cách nào tiêu diệt được tâm ma sao? Nàng thầm nghĩ, ta còn tưởng rằng ở nơi này về sau đã dần dần buông bỏ, bỗng có tiếng gọi cất lên, tôn chủ, tôn chủ. Bạch trưởng lão, ngươi mau nhìn xem chúng ta. Hữu Linh thầm nghĩ tới rồi, sau đó nàng quay người lại, nhìn tâm ma ở trước mặt đang lải nhải mấy câu, xem chúng ta đều là vì ngươi mà chết, ngươi cứ như vậy mà quên chúng ta sao? Hữu Linh sốc khi nhìn thấy chúng, rồi nàng cắn răng không nói gì. Một hồn ma nữ bay tới nói với nàng rằng, tôn chủ, ngươi còn nhớ ta không? Bọn họ bởi vì ngươi bị cuồng hóa yêu khí lây nhiễm, cảm giác tự bạo mà chết, cảm giác chết trong tay người của Lăng Tiêu môn. Ta đặt tay lên ngực mà lớn giọng nói tiếp, mà ta cũng bởi vì ngươi một kiếm mất mạng, nhưng chuyện này ngươi có phải đều quên hết rồi hay không? Bạch Hữu Linh nhìn nói, Kiều, ngươi dù là huyễn cảnh vẫn tồn tại chân thực như vậy. Bóng ma của nói, tôn chủ, ngươi vẫn nên chịu trừng phạt trước. Sau đó những dây xích hiện ra xung quanh nàng. Hữu Linh nói với rằng là nếu như ngươi có thể còn sống sót, vậy ta sẽ nói cho ngươi biết. Bỗng một trận đánh xuống, Kiều lại nói, đạo phạt này có phải là rất quen thuộc không? Nhưng ngươi lại không biết, sau khi ngươi chết, vốn là ngươi phải chịu 90 đạo thiên hình, lại có người chịu thay ngươi, ngươi đoán xem người này là ai? Dây xích dần xuất hiện nhiều mảnh nứt, sau đó nó vỡ ra thành nhiều mảnh nhỏ. Bạch Hữu Linh liền trừng mắt lớn giọng hỏi, ngươi nói cái gì? Bóng ma Kiều thấy vậy thì cười rồi nói, nhìn rồi chẳng phải sẽ biết hay không. Cuối cùng biến mất. Con rắn khi nãy hiện ra khi dây xích bị vỡ tung di chuyển lên theo hướng bóng ma. Bạch Hữu Linh chạy theo nó và lớn tiếng gọi, dừng lại, đừng đi. Bỗng nó trở nên bé lại làm nó cũng bất ngờ đến hỏi chấm, miệng con rắn bay ra tà khí. Thấy vậy nó lắc đầu sợ hãi. Sau đó Hữu Linh xoa đầu con rắn an ủi rằng không phải lỗi của người, bởi vì ở đây nó mới là chủ nhân. Tà tu trời sinh tính gian xảo, tìm đúng thời cơ chỉ để lấy ra thứ đau khổ nhất trong lòng chúng ta, sau đó thôn phệ chúng ra. Nghe nàng nói như thế cùng với hành động xoa đầu kia làm tâm trạng con rắn trở nên tốt hơn nhiều. Bỗng có một tiếng nói hành hình lớn phát ra. Bạch Hữu Linh cùng con rắn theo bản năng quay đầu lại nhìn, nàng sửng sốt trừng mắt trước những gì mình đang thấy, đó là hình ảnh Hứa Hề Uyên bị trói lại. Trong ngày hắn cùng nàng ở kiếp trước kết tóc làm phu thê, một tiếng nói phát ra theo đó, Hứa Hề Uyên là đồ đệ của xà yêu Bạch Hữu Linh, môn đồ lại ngoan cố, làm trái với môn quy, cản trở Lăng Tiêu môn tuyên án. Xà yêu vốn phải chịu vạn lôi phệ thân chi hình, rút gân phé yêu đan, nghiền xương thành tro, dùng để an ủi những vong hồn trên trời có linh thiêng. Hứa Hề Uyên tình chưa hết, chỉ một kiếm tùy tiện kết thúc mạng sống của xà yêu. Hắn dần mở mắt ra, cùng với Bạch Hữu Linh mặt đối mặt, hai người đứng giữa hai ranh giới giữa thực và ảo. Một tiếng nói nữa lại vang lên, yêu tu giết người vô số, hồn phách đồng môn khó tiêu tan, nhưng niệm vì là đệ tử trực hệ, tư chất xuất sắc nhất, không đáng trục xuất khỏi sư môn. Bạch Hữu Linh có chút động lòng, tay run run chứng kiến toàn bộ một màn vừa rồi, nghi vấn đây là sau khi mình chết đã xảy ra sao, nhưng nàng vẫn không thể nào tin được ngay và nói, nhưng đây là huyễn cảnh của tà tu, là có thể tạo ra hình ảnh giả. Một giọng nói lại vang lên, Lăng Tiêu môn ra quyết định, theo quy môn ngươi phải chịu thay thiên hình cho xà yêu. Hứa Hề Uyên, ngươi còn có lời gì muốn nói không? Hắn không những không phản kháng mà còn rất bình thản nhắm mắt nói, đệ tử không còn lời nào để nói. Rồi Hề Uyên mở mắt ra kiên định nói nguyện chịu thiên hình. Bạch Hữu Linh tay run run tự dặn lòng mình rằng tỉnh táo, đây là cạm bẫy, ngươi bây giờ đi lên sẽ chỉ bị tà tu giam chân. Quanh nàng là một không gian nhuốm đỏ cùng với những làn khói trắng, chuyện gì đến cũng sẽ đến. Sét bắt đầu đánh xuống Hứa Hề Uyên, nhưng sắc mặt hắn chẳng có gì thay đổi cả, dường như là hắn thấy nàng mà đưa mắt gọi tên Hữu Linh. Nàng dù có tuyệt tình như thế nào cũng không thể nhìn thấy Hề Uyên chịu đòn. Hữu Linh vội chạy đến đưa tay ra lớn giọng nói dừng tay, các người dựa vào cái gì lại đối xử với hắn như vậy? Sau nàng cũng bỗng nhiên rơi lệ mà thầm nghĩ vì sao? Mình có một loại linh cảm, tất cả đây đều là sự thật đã từng xảy ra, vì sao? Tiềm thức lại, những cột sét đánh xuống đã biến mất, trả lại khung cảnh trời quang mây tạnh. Nàng lớn giọng gọi cút ra đây cho ta, nhưng bỗng nhiên có một cảm giác đau đớn lạ thường. Bạch Hữu Linh khựng lại, trừng mắt nói, đây rồi. Nàng run rẩy thầm nghĩ đã hoàn toàn dung hợp yêu lực với ứng long chi lực, làm sao đột nhiên lại bài xích lẫn nhau? Đột nhiên có giọng nói từ đâu phát ra, có lẽ là của thần tôn nói với nàng, nha đầu, ổn định lại, nếu không bản tôn cũng không có cách nào cứu được ngươi. Nha đầu, nha đầu. Sau đó Bạch Hữu Linh liền thổ huyết và dần ngã xuống. Đột nhiên một đoạn ký ức kiếp trước của nàng hiện về, đó là Hứa Hề Uyên khi còn là một cậu thiếu niên nhỏ tuổi. Hắn chìa một trang sách ra hỏi nàng rằng, sư tôn, lý thuyết trong y thư là thật sao? Phương pháp này thật sự có thể đâm xuyên tim mà không chết sao? Khi ấy nàng nói đương nhiên, có điều đây là cấm thuật. Muốn biết làm thế nào, tối nay ngươi làm món sở trường hoa mai thiên áp đến đổi, tua nhanh thêm một chút là đêm tân hôn định mệnh đó. Khi ấy hắn còn mặc bộ hỷ phục đó nhưng lại chĩa mũi kiếm vào nàng mà tay run run nói,
đại đệ tử Hứa Hề Uyên chấp hành lệnh, vào trận giết chết. Nói là làm ngay, cuối cùng là hình ảnh hắn vì mất nàng mà thương tâm rơi nước mắt. Bạch Hữu Linh thầm nghĩ, những thứ này liên tục không ngừng xâm nhập trong thức hải của mình, đều là thật sao? Hữu Linh lại nhớ đến hôm hôn lễ của Lang Vương mà nghĩ, ly rượu hôm ấy và lúc hôn lễ của Lang Vương giống nhau, đã làm cho người ta mất đi lý trí, càng có thể làm cho ký ức trở nên hỗn loạn, thậm chí quên đi rất nhiều thứ. Mình sao lại không nghĩ tới? Không gian của huyễn cảnh bỗng nứt ra, nàng vẫn tiếp tục nói, ở trong lòng rằng mình cho là bị phản bội, đều là hình ảnh cuồng hóa được tạo giả, mà cừu hận cũng che đậy mình. Hữu Linh tiến tới bức màn chắn giữa nàng và những điều xảy ra khi nãy, giờ nàng đã thông suốt nên trong tiềm thức gọi hắn với một cái tên thân thương mà khi ấy nàng gọi là A Uyên. Không biết hắn từ đâu cũng đưa tay đón lấy nàng, Hứa Hề Uyên đỡ lấy Bạch Hữu Linh gọi nàng Hữu Linh. Hứa Hề Uyên sốt sáng lớn giọng gọi nàng Hữu Linh, mau tỉnh lại. Bạch Hữu Linh choáng váng dần mở mắt, nàng nhẹ giọng gọi A Uyên. Nghe thấy Hữu Linh gọi mình là A Uyên, hắn bỗng sửng sốt trừng mắt, hắn ban đầu cũng cứng họng không biết nói câu nào. Rồi Hứa Hề Uyên cẩn thận ôm lấy nàng hỏi dò sư tôn. Hữu Linh cười bảo quả nhiên, ngươi biết tất cả mọi chuyện. Giờ Bạch Hữu Linh mỉm cười trông như dáng vẻ của nàng ở kiếp trước. Hữu Linh thở dài hỏi hắn rằng nhận ra ta lúc nào. Hứa Hề Uyên kể, lúc ở Vô Gian Sơn, người dùng bôi tuyết ánh nguyệt, ta đã nhìn thấy. Bỗng nhiên hắn nhớ ra chuyện năm đó đã xuống tay giết nàng. Hứa Hề Uyên liền do dự nói, người. Bạch Hữu Linh im lặng nghe hắn nói mà không thêm lời nào. Sau đó trông Hề Uyên có chút do dự thì liền đưa tay lên sờ nhẹ tai hắn. Sau đó Hữu Linh ôm lấy vai hắn, ở trong lòng hắn mà dựa vào người nói, chàng vất vả rồi. Hứa Hề Uyên bất ngờ, chẳng hiểu sao nàng lại có thái độ như vậy, không giống hắn nghĩ lúc trước. Rồi Hữu Linh đưa tay đỡ cằm hắn bảo, đừng nói gì, ta mượn một chút linh lực. Nàng trực tiếp đứng xuống lao vào hắn mà hôn lên cảnh môi còn đang bất ngờ không phản ứng kịp kia. Hữu Linh chủ động nắm lấy bàn tay của Hứa Hề Uyên, hắn cũng đáp lại nàng mà thầm nghĩ, sư tôn. Bỗng nhiên có những tia sáng soi chiếu xuống, Bạch Hữu Linh với tâm trạng xôn xao nhìn Hề Uyên, nàng nói với hắn rằng, bí mật của chàng ta cũng biết rồi. Hữu Linh mỉm cười nói tiếp, đồ ngốc, đây không phải là lỗi của chàng. Hứa Hề Uyên đỏ mặt nhìn nàng. Hữu Linh đưa tay lên bảo, xem ra khôi phục bằng linh lực của chàng cũng không tệ lắm, ta thấy tốt hơn nhiều rồi. Hứa Hề Uyên nói, mấy ngày nay ta đã khôi phục được gần 7 phần rồi. Hai người vui vẻ âu yếm nhau, đâu nghĩ đến Lục Vũ Phi đang từ xa nhìn bọn họ mà tỏa ra tà khí. Bạch Hữu Linh liền cảm nhận được mà sửng sốt quay ra nói, ai? Nàng đưa tay chắn Hứa Hề Uyên nói tà khí thật nặng, nhưng lại không phải huyễn cảnh. Hữu Linh nhìn ra thốt lên là Lục Vũ Phi. Hứa Hề Uyên bảo với nàng rằng nàng ra và tà tu thông đồng, ngăn cản ta cứu nàng, trong tâm đã có khuynh hướng hóa ma, ta đã đem nàng ta khống chế lại. Bạch Hữu Linh hỏi tà tu đâu rồi? Hắn đáp, tà tu trọng thương, định dùng chuyển long ấn rời đi, ngược lại bị ta tìm được cơ hội, xông vào huyễn cảnh, ta lưu lại trận pháp, Vị Vũ trông coi tà tu cùng chuyển long ấn. Hắn cũng báo cho tông chủ Ly Kiếm Tông. Rồi Hứa Hề Uyên nhìn cô toát ra tà khí kia nói, hiện tại xem ra Lục Vũ Phi đã thành tà. Bạch Hữu Linh thắc mắc nói, thành ta, có chàng và Vị Vũ ở đó, tà tu sao lại làm được? Nàng khoanh tay nhìn hắn bằng một con mắt nói, vừa khen chàng xong, đừng nói trận pháp của chàng lại mất hiệu lực chứ. Hứa Hề Uyên nghe lời này liền giật nảy mình lên, hắn nghiêm túc nói tuyệt đối không có. Bạch Hữu Linh trông vậy nói tiếp, có vẻ hay đấy, lại là tà thuật gì đó mà chúng ta chưa biết à? Hữu Linh sau đó hỏi nhỏ Hề Uyên, nàng ta làm sao còn chưa qua đây? Hứa Hề Uyên đáp lại, sau khi thành tà, chắc cần phải kìm nén tức giận một chút. Bạch Hữu Linh liền cười ha ha, linh lực của nàng như đang tràn trề khiến cho tóc lẫn y phục bay lên như gặp gió. Hữu Linh sờ lấy cổ tay mình rồi bảo, như vậy đi, ta một mình sẽ đi gặp nàng ta. Hứa Hề Uyên liền bắt lấy cổ tay nàng bảo, không được, ta và nàng cùng đi. Bạch Hữu Linh hỏi hắn, tà tu muốn triệt để phải diệt trừ ác niệm trong bọn họ mới được, không phải sao? Thích một người, không phải là nguồn gốc ác niệm của nàng ta sao? Không có duyên phận nên mới sinh ra đố kỵ. Trong lúc không thể tự chủ, chấp niệm của nàng ta sẽ thay đổi. Rồi nàng quay người về phía Lục Vũ Phi nói, chấp niệm của nàng ta không phải là chàng mà là ta. Hứa Hề Uyên do dự bảo, nhưng mà. Bạch Hữu Linh véo má hắn bảo, được rồi, đừng nhưng mà nữa, ngoan ngoãn chờ ta, không được phép phản bác, chàng ở đấy, làm ta không phát huy hết được. Bạch Hữu Linh nói xong thì đưa tay lên gãi má, đỏ mặt nghĩ rằng, lâu rồi không nói mấy lời dỗ dành như này, thoáng cái nói nhiều như vậy, thật sự là có chút lạ. Sau đó Hứa Hề Uyên liền đặt tay lên vai nàng và nói, vậy sư tôn đồng ý với ta, bảo vệ tốt cho bản thân, sau này không được rời khỏi tầm mắt của ta. Bạch Hữu Linh nhìn hắn cười đáp một chữ được. Sau đó nàng quay bước đi. Lục Vũ Phi tỏa ra đầy tà khí mà tức giận nói, Bạch Hữu Linh, dám ở trước mặt ta lại cùng sư huynh. Hình ảnh nàng hôn hắn để lấy chút linh lực khi nãy hiện lên. Hữu Linh liền cười bảo, thế nào, ngươi đang nói? Bỗng nàng ta chặn lời của nàng bằng cách hét lên, im ngay. Rồi đưa tay định với lấy nàng. Bạch Hữu Linh dễ dàng tránh được. Nàng thầm nghĩ rằng A Uyên vừa rời đi,
nàng ta liền có phản ứng, hẳn là không muốn để cho A Uyên thấy được bộ dạng này của nàng ta, chấp niệm trong lòng biến thành oán niệm, từng tầng được che đậy. Tự lừa gạt mình, bất luận A Uyên rõ ràng đã cự tuyệt và còn cảnh cáo, nàng ta đều thờ ơ, chàng đã từng chân thành đối đãi mình thế nào. Mình đều là, Lục Vũ Phi từ tức giận thì nay lại cười điên dại, chỉ tay vào mặt Hựu Linh lớn tiếng nói, ngươi cho rằng người đã thắng rồi sao? Vậy ta nói cho ngươi một bí mật, trong lòng của hắn thực sự có là một con xà yêu mê lòng người, ngươi chẳng qua là một món đồ đáng thương được thay thế mà thôi. Dáng dấp giống nhau đến mấy phần, ngay cả tên cũng giống nữ nhân kia. Bạch Hựu Linh gãi đầu nhận rằng ta biết. Lục Vũ Phi trong thái độ của nàng thì tức giận, đưa tay định tóm lấy Hựu Linh và hỏi ngươi, cười cái gì? Ta tóm lấy cổ áo của nàng vẫn đang cười và hỏi tiếp, nghe không hiểu ta đang nói cái gì sao? Chiếc linh vũ của Hựu Linh hiện ra tấn công Lục Vũ Phi nhìn bàn tay mình thắc mắc, ta rõ ràng đã hấp thụ tà khí của Chuyển Long ấn, công lực so với trước đây nâng lên một tầng mới. Hựu Linh liền tiết lộ thân phận cho nàng nói Lục Vũ Phi, đã lâu không gặp. Ta nghe vậy thì nhận ra, chừng mắt nói ngươi. Bạch Hựu Linh biến thành hình dạng thật của mình là bạch xà. Nàng nói với Lục Vũ Phi rằng bây giờ đã nhận ra ta là ai chưa? Nàng chống đầu ô xuống nhìn Lục Vũ Phi hốt hoảng không tin vào mắt mình, lớn giọng nói, không thể nào, ta tận mắt nhìn thấy Bạch Hựu Linh tự bạo yêu đan, huynh ấy như bị mất trí tìm 13 năm cũng không tìm thấy, ngươi là ai? Rốt cuộc là ai? Nàng đáp, ta chính là Bạch Hựu Linh mà ngươi biết, bất luận là yêu tu Bạch Xà Tôn, chấp pháp trưởng lão của Lăng Tiêu môn, sư tôn hay đạo lữ của Hứa Hề Uyên, hoặc là phế nữ của Bạch gia, đệ tử thân truyền của trưởng môn, hiện tại chính là người đang đứng trước mặt ngươi, kiếp trước, kiếp này đều là ta. Lục Vũ Phi hét lên rồi ta ngã xuống chống tay dưới sàn nói, được, rất được. Gân đen bắt đầu nổi lên trên mặt của Lục Vũ Phi, ta cười nguy hiểm nói, tà tu nói rất đúng, ta đã cố gắng như vậy cũng không chiếm được. Vậy ta diệt ngươi trước, rồi diệt hắn. Bạch Hựu Linh dương ô lên nói, đáng tiếc, nàng biến nó thành kiếm rồi kề vào cổ ta bảo rằng, ta không thể cho ngươi thêm cơ hội nữa đâu. Bạch Hựu Linh lấy ra bùa chú đặt lên Lục Vũ Phi, nó hút lấy tà khí, ta thì đau đớn hét lên Lục Vũ Phi lườm nàng run run quát, tiện nhân, ngươi rốt cuộc đã làm gì ta? Nóng quá, nóng chết mất. Bạch Hựu Linh dương mắt nhìn nói, đây là Hứa Hề Uyên tự tay chế phù chú trừ tà, cũng coi như hoàn thành một tâm nguyện cho ngươi. Bạch Hựu Linh cùng Lục Vũ Phi đứng đối đầu với nhau, Lục Vũ Phi nổi gân trên mặt cắn răng nói, ta muốn các ngươi đều phải chết, các ngươi đều đáng chết. Bạch Hựu Linh nói với rằng phù chú dù không thể tiêu diệt tà tu cường đại ở ẩn nhiều năm, nhưng đối phó với ngươi vẫn là dư sức. Nghe nàng nói vậy ta đã tức càng thêm tức. Sau đó Hựu Linh cương quyết dương linh vũ ra chĩa vào Lục Vũ Phi mà hỏi tội, chén rượu kia và ngươi có quan hệ như thế nào? Ta không hiểu chuyện nàng đang nhắc đến là chuyện gì thì hỏi lại, rượu gì? Bạch Hựu Linh không nói không rằng thu hồi lại linh kiếm, tay thi triển linh lực, miệng đọc câu thần chú nào đó. Lục Vũ Phi liền tái sẩm mặt mày, có những luồng sáng xanh đang giáng xuống Lục Vũ Phi giờ giống như phát điên lên, tà khí xung quanh ta cũng toát ra. Lục Vũ Phi tay toát ra thứ tà khí đen tối, phóng nó vào nàng rồi gào bồi táng cho ta. Nhưng chưa kịp mừng thì Lục Vũ Phi đã bị một nhát kiếm đâm xuyên tim, đó là của Hứa Hề Uyên. Hắn ta cùng với một nhát kiếm kia cũng nói ngũ trưởng lão Lục Vũ Phi của Lăng Tiêu môn phản bội rồi lại trở thành tà tu, không có chút ăn năn, hiện đã hoàn toàn bị tà tu nắm trong tay, nay đánh tới chết. Lục Vũ Phi vừa căm phẫn vừa đau lòng nói hết tâm tư của bản thân Hứa Hề Uyên, ta mới là người yêu huynh nhạt, là người hiểu rõ huynh nhất, nhưng huynh có mắt không tròng. Mắt ta hóa đỏ nói tiếp, ta chính là yêu huynh công chính liêm minh, nhưng huynh lại lạnh lùng vô tình, lại vì cái thứ nữa người nữa yêu này. Ngươi cho rằng huynh sẽ cùng ngươi ân đời đời kiếp kiếp hay sao? Một ngày nào đó, ngươi sẽ một nữa chết ở trong tay huynh thôi. Lục Vũ Phi tan biến trong không khí, để lại còn Hứa Hề Uyên cùng Bạch Hựu Linh đứng đối diện với nhau. Hựu Linh biến lại thành hình dạng nhân tu, không đợi nàng có thêm phản ứng gì, Hứa Hề Uyên liền chạy vội tới, hắn ôm lấy Hựu Linh khẩn thiết mà bảo rằng đừng nghe nàng ta nói bậy được không? Hãy tin tưởng ta, chúng ta nhất định có thể ở bên nhau đến đầu bạc thì thôi. Hựu Linh liền cảm thấy hắn thật đáng yêu mà ở trong vòng tay Hề Uyên cười hì hì. Vẫn chưa hết, hắn còn nới tay ra mặt đối mặt với nàng, ngại ngùng thốt ra câu ta thề. Hựu Linh thấy thế liền đưa tay lên chặn miệng hắn, nàng nở nụ cười rạng rỡ bảo, được rồi, không phải thề, chuyện hai người chúng ta đã không cần đến cái gọi là thiên đạo hay giám chứng nữa rồi. Hứa Hề Uyên nhẹ lòng nói, được, tất cả đều nghe sư tôn. Trong không gian bắt đầu xuất hiện những mảnh vỡ. Hề Uyên nắm tay Hựu Linh vừa đi vừa bảo huyễn cảnh kết thúc rồi, hai người nắm chặt tay nhau, mặt đối mặt. Hứa Hề Uyên nói, không biết vị Vũ bên kia thế nào. Bạch Hựu Linh đáp lại anh, chúng ta trở về thôi. Vừa dứt lời hắn mở ra trận pháp truyền tống. Hựu Linh trông vậy thì thầm nghĩ, dáng vẻ nghiêm túc như vậy, ta thích A Uyên kia cơ. Trận pháp truyền tống hiện ra, vị Vũ trông thấy nó mừng rỡ reo lên, là trận pháp truyền thống của Hứa trưởng môn.
Cuối cùng bọn họ cũng trở về rồi, bước ra từ trận pháp là Hề Uyên cùng Hữu Linh đang nắm tay nhau liếc mắt đưa tình. Hai người của Ly Kiếm Tông như bị ngập trong cẩu lương mà ngơ ngác nhìn bọn họ không nói nên lời. Vị Vũ liền ho một tiếng khụ, hai vị, nhưng hai người kia nào có nghe. Hữu Linh đưa tay tới, Hề Uyên liền ngại ngùng nắm lấy bàn tay nhỏ nhắn của nàng. Bạch Hữu Linh quay đầu đi ho vài tiếng rồi đưa tay ra hỏi Chuyển Long ấn và tà tu đâu rồi. Tông chủ Ly Kiếm Tông lên tiếng bảo, nói rất dài dòng, sau đó ông ta thuật lại như sau. Hứa trưởng một tiến vào huyễn cảnh không lâu sau, thì có một con nhện ảnh to lớn từ dưới mặt đất xuất hiện, đem tà tu và Chuyển Long ấn đều thôn phệ rồi. Vị Vũ có ý ngăn cản, thì phát hiện nhân ảnh cũng không phải là thực thể. Hắn ta tiếp lời, không sai, bần đạo phát hiện nhện ảnh này chẳng những không có cách nào đánh chết, cũng không thể làm tổn thương, giống như là cái bóng thật sự. Rồi Vị Vũ hỏi Hứa trưởng môn, phong ấn pháp trận cũng không nhìn thấy nó sao? Hứa Hề Uyên thi triển một chút linh lực nghiêm túc nói, thủ đoạn rất cao tay, dùng thủ pháp bóng thế thân để đột phá pháp trận, chúng ta không cách nào ngăn cản. Rồi hắn nhận định, công lực của tà tu quả nhiên không nhỏ. Bạch Hữu Linh nhỏ giọng nói, là A Kiều. Ta ở trong huyễn cảnh đã gặp cô ấy không có ngụy trang thành người khác, muốn kích ta cuồng hóa, nhưng lại thất bại. Hứa Hề Uyên cũng nhỏ giọng nói với nàng, làm sao lại như thế, rõ ràng A Kiều đối với nàng trung thành nhất, năm đó. Cô ấy vì bảo vệ nàng, thậm chí, đến đây hắn không nói nữa lảng sang hướng khác bảo làm tâm phúc của nàng, sư tổ của nàng còn hạ lệnh an táng. Ta cũng tận mắt chứng kiến A Kiều bị độ hóa. Hữu Linh hơi nhíu mày buồn thiêu nghĩ tới sư phụ. Hứa Hề Uyên lại nói tiếp với mọi người, Ngưỡng Kiếm Thành xuất hiện tà tu, và phái của ta có lẽ có chút nguồn gốc, việc này hệ trọng, ta sẽ xin chỉ thị của Vĩnh Lạc Thần Quân, mời quý phái cũng nên chuẩn bị tốt để ứng phó. Hữu Linh nghe vậy thì mở to mắt ngạc nhiên, tông chủ Ly Kiếm Tông cũng sừng sốt thốt lên nói, Vĩnh Lạc Thần Quân, chính là. Còn Vị Vũ thì ngơ ngác hỏi một cách vô tư, là vị nào vậy? Nghe hắn hỏi vậy tông chủ Ly Kiếm Tông liền cho hắn một cú đấm trời giáng vào đầu mà quát, tiểu tử thối, Vĩnh Lạc Thần Quân cũng không biết, chỉ toàn trốn học. Vị Vũ bị đánh thì khóc la lên, hắn kể, Vĩnh Lạc Thần Quân, thiên chi kiêu tử, 10 tuổi đột phá đăng lâm cảnh, 12 tuổi đột phá ngự thiên cảnh, sau khi ngài cai quản Lăng Tiêu môn, làm cho một tiểu phái Lăng Tiêu môn vô danh trở thành môn phái đứng thứ 2 trong thập đại tiên môn. Vĩnh Lạc tính cách ôn hòa, nhưng luôn thích lối đi riêng, đưa ra quyết định khiến chúng ta khó chấp nhận, ở trong môn phái thu nhận nhân yêu, nhưng sự thật đã chứng minh, ngài đã sai. Bạch Hữu Linh mặt buồn rười rượi, tông chủ Ly Kiếm Tông lại thở dài nói tiếp, cũng may công lực của ngài cực sâu, ngược lại để ngài cuối cùng đột phá trọng đại cảnh. Lão gia hỏa này trở thành người đầu tiên phi thăng thành thần, chỉ tiếc sau khi ngài phi thăng, Lăng Tiêu môn thế mà không có một người nào có thể ủy thác trọng trách. 10 năm sau Hứa trưởng môn kế nhiệm, mới làm cho Lăng Tiêu môn trở lại đứng thứ 5 trong thập đại tiên môn. Tông chủ kia nói xong liền chạy tới vui mừng ra mặt nói với Hứa Hề Uyên, Hứa trưởng môn, ngài còn có thể nhìn thấy lão gia hỏa kia sao? Hắn ho một tiếng rồi bảo, đây là bí pháp truyền thừa của các thế hệ trưởng môn của bổn môn. Tha thứ khó nói ra, xin lỗi, tông chủ. Một lúc sau bên dưới bậc thang tiến vào Ly Kiếm Tông, Vị Vũ nói, hai vị nhớ bảo trọng, bần đạo chỉ tiễn được đến đây thôi. Rồi hắn cũng có một thắc mắc nói, đến bần đạo cũng có chút nghi hoặc, vì sao tà tu sẽ dừng lại ở Ngưỡng Kiếm Thành vậy? Bạch Hữu Linh đáp, điểm này chúng ta cũng không thể nào biết được, thời gian cấp bách, chúng ta sẽ căn cứ vào manh mối, tra ra kẻ đứng sau ở nơi nào, không chỉ vì thiên kiếp, mà càng là vì đồng bạn của chúng ta. Hứa Hề Uyên nói tiếp, tà tu dừng lại hay là trốn chạy, đều do từ kẻ đứng sau sai khiến, các người còn cần tăng cường đề phòng, chuẩn bị sẵn sàng, một trận chiến với tà tu. Vị Vũ hoạt động gân cốt một chút nói, nhất định rồi. Có điều các ngươi thật không có ý định mang bần đạo theo sao? Bần đạo tuần tra mỗi ngày, điều trừ tiểu tà sùng, cũng muốn thể hiện thân thủ, giải cứu Kim Ô. Hứa Hề Uyên cùng Bạch Hữu Linh nghe lời đề nghị của hắn thì liếc bốn mắt nhìn nhau, hai người cùng đưa ra những câu đâm thẳng vào tim hắn. Bạch Hữu Linh bảo, không cần, bây giờ thực lực của đạo trưởng còn chưa đủ để đối phó nhện yêu và Chuyển Long ấn. Hứa Hề Uyên thì lại nói, con cá kia công lực ở trên ngươi, tiểu hòa thượng và ngươi công lực không thua kém, đều bị bắt đi rồi. Vị Vũ lực bất lực tòng tâm bảo, cũng không cần nói thẳng vậy chứ. Hắn nhột lên bảo, đúng rồi, sau đó ném cho bọn họ một tay nải bảo đây là một chút tâm ý của bần đạo. Sau đó hắn chạy về phía bậc thang quay đầu khua tay bái biệt. Có duyên gặp lại, bỗng có một quyển sách rơi ra. Bạch Hữu Linh đỏ mặt tức giận đến run tay khi cầm lên và nhìn vào đề mục của quyển sách đó. Hứa Hề Uyên hiếu kỳ ngó tới hỏi quyển sách này là. Bạch Hữu Linh tuy trong lòng tức giận nhưng vẫn cười cười đỏ mặt thẳng tay ném nó đi và nói, cũng không có cái gì. Rồi nàng giật lấy tay nái trên tay Hứa Hề Uyên mà mặt vẫn đỏ chót bảo, còn lại những các khác cũng ném đi, để đi làm chính sự. Hắn có lẽ không hiểu nhưng cũng không có vấn đề gì bảo được. Đến một đoạn khác, Hứa Hề Uyên dừng lại cắn ngón tay để lấy máu, sau đó viết gì đó ra không khí,
sau đó là đọc thần chú sư tổ pháp đạo tại thương, Cửu Châu hậu thổ tại hạ, Di Lăng Vân vi trí, Sơn Thạch bất chuyển, Hứa Hề Uyên trưởng môn đương nhiệm của Lăng Tiêu môn, cầu kiến sư tổ Vĩnh Lạc Thần Quân. Một lá bùa được viết ở trên không bằng máu của Hứa Hề Uyên đang bắt đầu ứng nghiệm, xung quanh có vài dòng như điện tích đang nổi lên. Bạch Hữu Linh trầm trồ nhìn hắn thi triển pháp mà nghĩ thầm, mình đây là lần đầu tiên nhìn thấy, thế mà còn có phương pháp thông linh như vậy. Hứa Hề Uyên xoay qua đưa tay gọi nàng, sư tôn qua đây. Nàng hử một tiếng, nghĩ đến hình ảnh của Vĩnh Lạc Thần Quân rồi xua tay nói, ta sẽ không đi đâu. Hứa Hề Uyên liền bắt lấy tay Hữu Linh kéo vào lòng mình bảo, cầu kiến sư tổ bản tôn, nhất định phải có sự đồng ý tác động đến thần thức của nàng. Trận pháp này chỉ có thể ở thời khắc nguy hiểm nhất mới có thể đặc biệt sử dụng, pháp trận đã mở ra. Ta nghĩ người hắn là cũng muốn gặp nàng. Hắn nhớ lại nhiều lần trước thầm nghĩ, ta nhiều lần muốn dùng phương pháp này để cầu kiến sư tổ, xin biện pháp để tìm nàng trở về, nhưng không một lần nào thành công. Hắn im lặng rồi nàng bắt đầu nói, kỳ thật ta rất lo lắng, Tiểu Thu, Sầm Thanh, Văn Đức, còn có trận đại nạn thiên kiếp sắp xảy ra nữa. Hứa Hề Uyên đan tay vào tay nàng, hai người bốn mắt nhìn nhau, rồi hắn vòng ta ôm eo nàng và nói, bất luận thế nào, chúng ta đều cùng nhau đối mặt. Hai người cùng nhau bước vào một nơi khác, ở đây là ở trên mây, nhưng phía trên vẫn là bầu trời xanh thẳm cùng những chú hạc bay đầy trời. Bạch Hữu Linh ngó nghiêng xung quanh ngỡ ngàng nói, nơi này chính là nơi sống khi sư tôn phi thăng sao? Tiếng gió nổi lên, phía trước hai người là bóng dáng một nam nhân tóc đỏ rực quay lưng lại với Hữu Linh và Hề Uyên. Hắn quay đầu lại mở miệng gọi tên Hề Uyên, Hữu Linh, cuối cùng cũng gặp mặt rồi. Hề Uyên trưởng thành rồi, Hữu Linh ngược lại càng giống dáng vẻ lúc trước này. Bạch Hữu Linh khẩn trương nói, sư tôn, con. Hắn không để nàng nói mà cướp lời bảo, chuyện năm đó vi sư nghĩ cũng không thể trách con được, có điều con có thể xuất hiện một lần nữa, vi sư rất vui. Hứa Hề Uyên cúi đầu chắp tay nói, sư tôn, tà tu trở lại, các đại tiên môn đều bị thiệt hại nghiêm trọng, cướp đi vẫn ma di vật, bắt đi Kim Ô thánh nữ, Cửu Châu thì đại loạn, quan trọng chính là tất cả vòng vòng đan sen, mà kẻ đứng sau sai khiến. Bạch Hữu Linh tiếp lời hắn nói là thuộc hạ của con, A Kiều. Vĩnh Lạc Thần Quân thắc mắc, A Kiều? Hắn nói tiếp, A Kiều đã bị độ hóa, chính xác thì phải đầu thai làm người mới đúng. Nghi thức độ hóa lúc ta còn đang bế quan, ta hạ mệnh cho Hề Uyên và nhị trưởng lão cùng nhau chấp hành. Hứa Hề Uyên đáp vâng. Không lẽ nói là nhị trưởng lão sao? Nhị trưởng lão chết bởi Khai Sơn đại hội, là tà tu tự tay giết chết. Vĩnh Lạc Thần Quân thở dài bảo, ta đã phi thăng, vốn không nên can thiệp vào chuyện của Cửu Châu nữa, nhưng nếu A Kiều thật sự làm hại khắp nơi, sinh linh đồ thán, trong đó cũng có một phần nghiệp chướng của ta. Rồi hắn mở ra một đường như một phần nhỏ của giải ngân hà và chỉ vào hai viên đá sẫm màu bảo, đây chính là đố tử vi của A Kiều của nhị trưởng lão, tăm tối không ánh sáng, khói đen thì che phủ, bọn họ đều đã trở thành tà tu. Hắn buông mắt nhắm vào thở dài nói, kim thiền thoát mại, ve sầu thoát xác. Bạch Hữu Linh nghi vấn nói, không đúng, không lẽ nói 13 năm trước bọn họ đã? Hứa Hề Uyên nhắn lại lời của nàng, 13 năm mà suy nghĩ. Bạch Hữu Linh nói, Đông phủ lúc đầu của ta đã bị san thành bình địa, nơi ở của A Kiều cũng bị phá hủy rồi, cô ấy có thể ở chỗ nào chứ? Vĩnh Lạc Thần Quân động nhẹ vào một viên đá sẫm màu rồi nói, bất luận ra sao, tinh đồ vĩnh viễn sẽ chiếu rọi ra quỹ đạo của nó, bỗng nó chiếu hình ảnh ở nơi nào đó. Hứa Hề Uyên nhận ra thốt lên, đây là Vô Quy Lâm của Thiên Trừ Quốc mà. Vĩnh Lạc Thần Quân khẽ cười, hắn nói, A Kiều vì sao lại cả gan làm loạn, ngay cả ta cũng bị lừa rồi. Rừng Vô Quy Lâm là một nơi độc trướng tràn ngập quanh năm, hoang tàn vắng vẻ. Nghe đồn trong rừng hoa thụ sẽ hấp thụ linh lực và yêu lực, người tu đạo dù cho có linh lực bình chứng hộ thể, nhưng ở đây lâu dài cũng sẽ bị tà khí xâm nhập vào thân thể, dù là yêu tu có thể chất đặc thù cũng sẽ không chọn rừng vô quy này. Trong thập đại tiên môn, địa sở thiên trừ của Hoàng Tuyền Ngục và Tấn Sơn Tự Tăng từng nhiều lần muốn cải thiện Vô Quy Lâm, nhưng lại bị thiệt hại quá nhiều đệ tử. Cứ thế mãi, rừng vô quy liền trở thành một vùng cấm không người. Bạch Hữu Linh nói, A Kiều là nghiện yêu, lấy độc làm sở trường, bây giờ lại nhập tà, có thể lợi dụng độc trường cũng là bình thường. Hứa Hề Uyên cũng bảo rằng độc chứng có lợi đối với họ, nhưng đối với chúng ta thì có hại. Vĩnh Lạc Thần Quân nói không sai, các con dù có linh lực hộ thể, nhưng chưa từng vào vô quy, không biết trong đó nội tình ra sao, tùy tiện tiến vào sẽ đem mình đưa vào nguy hiểm. Hắn đưa ra một chiếc bình nhỏ bảo, đây là lúc ta rảnh rỗi đã chế lộ hoa đan, có lẽ sẽ giúp đỡ các con một chút chuyện. Hữu Linh ngập ngừng nhận lấy nói, đệ tử Bạch Hữu Linh, đa tạ sư tôn. Vĩnh Lạc Thần Quân trong thái độ của nàng thì hỏi, từ khi nào lại khách khí với vi sư như thế? Hắn xoa đầu nàng nói, Hữu Linh, chuyện cũ năm xưa con phải vẫn luôn giữ trong lòng. Thật ra vi sư cũng như con thôi, con là đệ tử mà ta đặt kỳ vọng cao, chỉ với một trưởng của con đã có thể khiến kinh mạch toàn thân ta rối loạn nghịch hành. Bạch Hữu Linh nghe đến đây thì mở to mắt nhìn hắn. Vĩnh Lạc Thần Quân nói tiếp, khi đó ta đã không cách nào ngăn cản đồ đệ gánh ác tội danh tự bạo, đồ tôn chịu thay thiên hình, một người chết, một bị thương nặng, những chuyện khiến ta khám phá ra thất tình dục của nhân gian, đột phá tới đại thừa cảnh,
Hình ảnh ngày trước hiện lên khi ấy Vĩnh Lạc Thần Quân còn ở dưới nhân gian quay lưng nói với Hề Uyên rằng về sau đem tất cả giao cho Hề Uyên, liền phi thăng làm người cô độc, trở lại hiện tại. Hứa Hề Uyên chắp tay cúi đầu trước hắn nói, khi trước Lăng Tiêu môn gặp loạn, nhưng đã được đệ tử đã dọn dẹp sạch sẽ, sau họ phó thác Lăng Tiêu môn cho người họ tin tưởng, giờ đây thiên kiếp sắp đến, đệ tử cũng đã việc bản thân muốn hoàn thành, có người bản thân muốn bảo vệ, đệ tử đã phụ lòng sư tổ, mong sư tổ trách phạt. Hứa Hề Uyên vừa dứt lời thì Bạch Hựu Linh liền đứng ra chắn trước người hắn, giang tay ra khẩn thiết nói chuyện năm đó. Hựu Linh luôn không còn mặt mũi nào gặp người, Hựu Linh làm phụ lòng kỳ vọng của người, mong sư tôn trách phạt, đều trách phạt lên người con đi, dù sao chàng là do con dạy dỗ. Vĩnh Lạc Thần Quân mỉm cười thở dài, hắn vừa vẽ vẽ cái gì đó vừa nói trách phạt cái gì, bây giờ các con đều mạnh khỏe, ta rất yên tâm. Huyền Thiên bí cảnh không thể chứa người chưa đạt đến đại thừa cảnh, chúng ta ôn chuyện như vậy được rồi nên nhanh chóng thúc thôi, để cho ta tiễn các con một đoạn. Lần dẹp loạn này vẫn là phải dựa vào các con rồi. Hai người đứng trước ngưỡng cửa về nhân gian, Bạch Hựu Linh khẩn trương quay đầu lại hỏi sư tôn, chúng ta còn có cơ hội gặp lại không? Vĩnh Lạc Thần Quân gật đầu đáp đương nhiên rồi, sau đó hắn nhếch khóe miệng lên cười bảo mọi người thường nói cuộc gặp gỡ nào rồi cũng có lúc phải chia tay, mặc dù mỗi người cũng hạt bụi nhỏ này, có cuộc sống của mình, nhưng ta có dự cảm các con là khác biệt, các con giống như ta, có thể phá bỏ vận mệnh của chính mình, chúng ta sẽ còn gặp lại. Tại rừng vô quy tiếng loạt soạt cùng tiếng bước chân vang lên, Bạch Hựu Linh kéo một tán cây ra nói dọc theo con đường này, vậy mà không gặp được một tà sùng nào, trương khí quá dày, tà sùng đều không thích hoàn cảnh nơi này, không riêng bọn chúng, trong cơ thể ta ứng long chi lực và yêu đan cũng đang bài xích nhau, nếu không có sư tôn giúp, chúng ta chỉ sợ không có thuận lợi như vậy. Có điều, Hứa Hề Uyên quay đầu lại thử một tiếng, trên tay Hựu Linh là một con chim con đang yếu ớt kêu, nàng nói thánh tử trong Huyền Thiên bí cảnh sau khi ra ngoài, tình trạng ngày càng kém. Hề Uyên vừa truyền linh lực vào con vật đang run run kia vừa nói, thánh tử am hiểu về tiên đoán, bản thân không yêu cường đại dù cho được nàng bảo vệ, nhưng tà khí, độc chướng hoặc là sự uy áp của sư tổ, chúng ta có thể cảm nhận không rõ rệt, nhưng thánh tử loại bị sức mạnh này ảnh hưởng. Xong nó bay tới hôn má Hề Uyên, hắn nhắm một mắt bảo có điều cũng may, rồi Hề Uyên nhìn lên trên nói chúng ta cuối cùng cũng tìm được phá trận chi nhãn. Bạch Hựu Linh cũng nói đúng rồi, sư tôn dùng truyền tống trận có thể đưa chúng ta trực tiếp truyền thống đến trước động phủ của Nhện Yêu, nhưng mà chúng ta lại đang ở Quỷ Đã Tường trong khu rừng này. Mặc kệ hai người họ đang nói chuyện với nhau, gió vẫn thổi rất mạnh, Bạch Hựu Linh bay lên thì triển gì đó làm những vòng sáng vàng cứ quấn quanh, nàng nói trước khi khó mà giải, chỉ có giả bộ như không hề hay biết mới có thể tìm được trận nhãn. Rồi nàng gọi A Uyên, hắn nhanh chóng phối hợp với nàng đưa linh võ lên thi chuyển pháp lực chấn lý khảm đoái sắc liễm phủ thương phá, sau đó một vòng tròn với ngôi sao ở giữa hiện lên phía trên trời, bức tường bị phá vỡ, tiếng gió thổi mạnh vù vù, ở bên trong bức tường có rất nhiều con mắt đỏ nhìn ra bên ngoài, tiếng từ bên trong cũng vọng ra nói ngươi thế mà còn dám tới, Hứa Hề Uyên, ngươi đàn ông phụ lòng. Bên trong bức tường là những tiếng gầm gừ trước sự xuất hiện của Hứa Hề Uyên và Bạch Hựu Linh. Hai người bọn họ bước vào bên trong, Hề Uyên vung kiếm chém, Hựu Linh cũng bật ô ra, cầm cán xoay. Hai người bước tiếp tiến vào, xung quanh là tiếng xẹt xẹt rất lạ. Bạch Hựu Linh với vẻ mặt có chút buồn gọi tên A Kiều. Họ đang đi đột nhiên có một người mặc áo choàng đen xuất hiện phía trước hai người, Hứa Hề Uyên nhận ra kẻ đó, hắn chính là tên đã giả làm đệ tử của Ly Kiếm Tông tên Thừa Sức. Hề Uyên lập tức nói là ngươi, kẻ kia nhếch miệng cười nói hai vị lại gặp mặt rồi. Bạch Hựu Linh ngay sau đó lên tiếng bảo rằng xin lỗi, chúng ta không muốn cùng ngươi ôn chuyện cũ. Thừa Sức phá lên cười rồi bảo với hai người họ rằng, ha, vậy đau lòng quá rồi, trước đó tôn chủ có lệnh không được chơi đùa, bây giờ cuối cùng có thể lộ ra bản lĩnh rồi nha, muốn gặp tôn chủ phải qua ải của ta trước. Hứa Hề Uyên thi triển linh lực mà nhìn hắn bảo, nói ngạo mạn như vậy thật là vô vị. Những đường linh lực của Hứa Hề Uyên bay tới tấn công hắn, nhưng Thừa Sức vẫn đứng yên ở đó không thèm chạy. Một tia linh lực của Hề Uyên chạm xuống đất rồi bắn đi gây ra một tiếng rầm lớn. Thừa Sức nhảy lên khinh địch nói lớn, rất tốt, ta chính là thích cường giả như vậy. Tia linh lực màu vàng của Bạch Hựu Linh cũng đồng thời bay tới làm hắn sửng sốt mà đột ngột phải tắt nụ cười trên mặt. Những tia linh lực của nàng quấn lấy hắn, rồi dần dần chặt hơn, làm Thừa Sức khi nãy còn ngạo mạn kinh địch bây giờ bị trói đã thế còn bị những tia sáng của Hứa Hề Uyên đâm xuyên người làm cho thổ huyết. Thừa Sức đau đớn ngập ngừng nói các ngươi, không thể nào. Bạch Hựu Linh đứng trước kẻ đang quỳ gối kia mà khanh tay dõng dạc nói lần này chúng ta không có kiên nhẫn cùng ngươi hao phí thời gian, chuyển long ấn cũng đã đưa đến tay tôn chủ các ngươi rồi sao? Rồi nàng lớn giọng gọi A Uyên. Nghe thấy Bạch Hựu Linh ra hiệu, Hứa Hề Uyên vừa di chuyển tay vừa nói tốc chiến tốc thắng, chúng ta tiễn ngươi một đoạn, kiếp sau chớ lại xa vào lạc lối. Hắn đưa hai ngón tay lên nói uy thần chi lực, cứu khổ chúng sinh, cứu tất cả tội lỗi, độ tất cả cái ác. Thừa Sức thở dốc nói lời cuối này, chớ xem thường Ly Chu động ta. Hựu Linh lặng im không nói gì. Hắn lại nói thêm rằng chúng ta còn có một món đồ rất thú vị. Ha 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 ha. Bạch Hựu Linh tức giận cảm thấy tên này thật phiền khi cứ làm nhảm nên thầm nghĩ, thật ồn ào, có chút muốn khóa cái miệng của hắn. Độ hóa chú sao lại lâu như vậy? Tự nhiên nàng đưa mắt xuống dưới nhìn thứ gì đó, miệng kêu một tiếng hử, có một thứ phấn hoa màu tím lạ đang ngấm dần vào Bạch Hựu Linh. Tuy trông hắn rất tàn bởi thần chú độ hóa của Hứa Hề Uyên, nhưng Thừa Sức vẫn cười rồi lớn giọng nói các ngươi biết đây là cái gì không? Đây là phấn hoa của Thất Dục Thần Hoa, lại phối hợp một chút với sức mạnh đặc thù của Nhện Yêu như vậy, đây chính là tình độc cổ mạnh nhất thế gian. Không qua nửa hơi thở,
nàng ta liền sẽ rơi vào sắc dục bên trong xuân mộng không cách nào tự kiềm chế, cho đến khi linh lực bạo loạn mà chết. Nghĩ tới hình ảnh Bạch Hựu Linh khi bị như vậy thì Hứa Hề Uyên trở nên tức giận, gằn giọng nói Hạ Tam, lạm ý chỉ người thấp hèn, đê tiện. Sau đó hắn bảo ta thay đổi chủ ý rồi, ngươi phải chết. Bạch Hựu Linh có chút ngứa ngáy ở phần mũi. Sau đó nàng hắn xì làm cả hai người kia giật mình, phá tan bầu không khí căng thẳng khi nãy. Bạch Hựu Linh nhặt thứ gì đó mày tím đen ở dưới đất lên, vừa bảo đây chính là cái ngươi nói. Nàng nhìn nó bất mãn hỏi, tình độc cổ mạnh nhất sao? Trông thấy Hựu Linh vẫn bình an vô sự thì thừa sức chừng mắt hét lên, không thể nào, ngươi rốt cuộc là quái vật gì? Chẳng lẽ ngươi chính là người tôn chủ nói? Bỗng hắn bị một đường sáng xanh của Hứa Hề Uyên chém xoẹt ngang cổ, nhìn kỹ thì một bên tay của Hề Uyên cũng có tình độc cổ đang lan ra, nhưng hắn vẫn run run tay chịu đựng. Hai người họ đi tới một cánh cửa lớn đang khép chặt. Bạch Hựu Linh lên tiếng hỏi, thật sự là xào huyệt của nàng ta ở đây? Sau đó hai người tiến vào con đường nhỏ ngoằn nghèo đằng sau cánh cửa. Bạch Hựu Linh nói kế tiếp sẽ là một trận ác chiến, có một lâu đài thấp thoáng hiện lên ở đâu đó. Một bước chân bước lên trên, hai người Hựu Linh và Hề Uyên dừng lại. Hắn quay đầu lại đưa tay ra nói với nàng rằng sư tôn đến rồi. Ta vừa dùng linh lực dò xét một chút, cây cầu kia không có khác thường. Bạch Hựu Linh đứng phía sau hắn đưa tay lên, bàn tay hắn đang chìa ra. Bọn họ nắm lấy tay nhau. Hựu Linh bước đến gần Hề Uyên bảo nơi này hẳn là con đường đi vào hang ổ của tà tu. Nàng nhìn bên dưới nói phía dưới đáy kia không biết là cái gì. Rồi Bạch Hựu Linh truyền linh lực vào tóc, sau đó dứt bỏ nó đi và thả xuống bên dưới. Lọn tóc kia dần rơi xuống dưới, còn Hựu Linh thì nhõng nhẽo bổ nhào lên lưng Hứa Hề Uyên nói nhìn thật là nguy hiểm. A Uyên, chàng còng ta trên lưng đi. Vẻ mặt của hắn có vẻ hơi lạ, cùng với việc hắn không có hồi âm gì. Bạch Hựu Linh liền nói sao thế, mệt sao? Vậy ta đi theo phía sau chàng vậy. Hắn đáp không có, nàng lên đây đi. Hựu Linh thấy Hứa Hề Uyên có điều lạ thì liền hỏi hử, tay vào cổ chàng sao lại đỏ như vậy? Vừa nói nàng vừa thử chạm vào cổ hắn. Hứa Hề Uyên mặt đỏ hết lên, thở gấp khó khăn quay lại nói sư tôn, đừng đụng, vừa rồi ta hút vào một chút tình độc của thất dục thần hoa, cũng không đáng lo ngại, chỉ cần linh lực tiếp tục vận chuyển liên tục thì có thể đem nó bức ra ngoài cơ thể. Vừa dứt lời Hựu Linh ở trên lưng hắn liền cau mày bảo, chàng là đồ ngốc sao, vì sao không nói cho ta, nhỡ đâu gặp phải tà tu ngay lúc phát tình độc thì làm sao hả? Hứa Hề Uyên cầm tay Hựu Linh khó khăn bảo, không muốn để cho nàng biết, bởi vì những chuyện nhỏ nhặt này mà phải lo lắng, ta có thể tự giải quyết được. Bạch Hựu Linh thấy có điểm liền ngại ngùng nhảy xuống bảo, vậy thả ta xuống đi, tình hình bây giờ của chàng không tiện lắm. Hứa Hề Uyên đáp rồi Bạch Hựu Linh bảo, không nên ở lâu trên cầu, ta tới giúp chàng ép độc ra ngoài, như vậy sẽ nhanh hơn. Hắn cởi phần áo trên lộ ra một tấm lưng nhiều vết xước nhỏ. Hựu Linh ở phía sau bắt đầu giúp hắn đẩy độc tố ra ngoài. Nàng bảo rằng chúng ta đều phải tạp A trung tinh thần, đem độc tố hoàn toàn loại bỏ, còn cần một chút nữa. Ở một nơi khác, trên đỉnh một tòa tháp bỗng sáng lên chiếu sáng vạn vật. Không những thế còn có tiếng gào ở bên trong phát ra khiến cho Hựu Linh cùng Hề Uyên ở đây cũng cảm nhận được. Hứa Hề Uyên bất an nói đây là. Bạch Hựu Linh bảo là sức mạnh của Kim Ô Thánh Nữ Hoàng Nghĩa. Sau đó Hứa Hề Uyên mặc đồ vào cõng nàng trên lưng, vừa chạy vừa nói, nắm vững thời gian. Một thoáng hắn tự dưng dừng chân. Phía trước hai người là làn sương phủ kín, còn có tiếng lạch cạch phát ra. Hựu Linh lớn giọng bảo, cẩn thận, có kẻ địch cố ý tạo ra sương mù, là không muốn để cho chúng ta phân biệt ra hướng của hắn. Đằng sau màn sương là bóng dáng một đứa trẻ. Nó nở nụ cười bí hiểm hỏi là ca ca tỷ tỷ trở về rồi sao? Bạch Hựu Linh thầm thắc mắc rằng ca ca tỷ tỷ là chỉ chúng ta có gặp được mấy tà tu kia không? Hai người đối mắt với nó. Đứa trẻ kia có một màu tóc trắng cùng với hai cặp sừng nhỏ trên đầu, xung quanh nó còn có những làn khí đỏ thẫm lạ. Đứa trẻ vừa đi vừa cầm một trái bóng lạ. Nó nói hóa ra không phải là ca ca tỷ tỷ à? Bỗng nhiên có một quả bóng bay vèo đến chỗ hai người. Kẻ từ bên ngoài đến, đừng có làm phiền tôn chủ nghỉ ngơi. Đây không phải nơi các ngươi thuộc trở về. May mắn Hứa Hề Uyên nhanh chóng thi chuyển một lá chắn nên quả bóng chỉ rơi đùng vào tấm lá chắn kia thôi. Bạch Hựu Linh lên tiếng hỏi, ngươi là người bảo vệ cây cầu này sao? Bảo vệ cây cầu này chính là bảo vệ người nhà của ngươi. Ai đó nói với người sao? Nghe thấy lời mày của nàng, đứa trẻ kia liền khựng lại. Nó thu quả bóng về khinh thường nói, nhân tu hạ đẳng các ngươi làm sao lại biết tôn chủ? Rồi nó nhìn Hề Uyên đang cõng Hựu Linh ở trên lưng thì châm chọc, dáng vẻ các ngươi nhìn cũng quá là. Bị nói như vậy Hề Uyên có chút tức giận, còn Hựu Linh thì ho khụ một tiếng. Sau đó Bạch Hựu Linh liền đặt chân xuống dưới mặt đất. Nàng biến đổi thành hình dạng thật của mình là một bạch xà, cùng với long khí tỏa ra. Hựu Linh nghiêm túc hỏi đứa trẻ kia, như vậy ngươi đã gặp qua xà yêu trưởng thành như này hay chưa? Nó chứng kiến hình dạng này của nàng thì hốt hoảng nói, ngươi chính chân dung bên cạnh tôn chủ, ngươi là ai, ngươi muốn làm cái gì? Bạch Hựu Linh đưa người mình đến mặt đối mặt với đứa trẻ kia hỏi, ta muốn gặp tôn chủ các ngươi, ngươi có thể dẫn chúng ta qua đó không? Nó im lặng một lúc rồi đáp có thể. Có điều hắn thì không. Bỗng có một nữ nhân mặc một thân y phục trắng cùng với mái tóc và lưỡi hái đều màu trắng từ trên cao nhảy xuống tính tấn công Hề Uyên. Lưỡi hái chém xuống thì đúng lúc Hứa Hề Uyên biến mất. Cô bé tóc trắng kia thì trố mắt kinh ngạc khi hắn né được đòn đánh lén này của nó. Cô bé mở miệng hỏi đâu mất rồi. Bỗng nhiên Hứa Hề Uyên hiện ra ở phía sau nó. Đứa con trai kia nổi giận chuẩn bị ném quả bóng vào hắn, lớn giọng nói, kẻ ngoại lai tùy tiện. Tiếng bốp bốp rầm rầm vang lên, cuối cùng nhỏ hơn thì chịu trận. Hai đứa nhỏ yêu tu kia bị Hề Uyên cùng Hựu Linh túm trên tay liên tục la lên, buông ra. Hứa Hề Uyên thấy chúng hét lên thì nói, ăn hiếp trẻ con, chúng ta đúng là rất ti tiện mà. Bạch Hựu Linh đáp lại nhưng không ngại, có thể ti tiện thêm chút nữa.
Hữu Linh nhìn đứa trẻ đang kêu la kia mà thầm nghĩ, vốn chỉ là nhện con, thậm chí còn chưa đủ tuổi để nhả tơ, hai người họ thả chúng xuống. Hữu Linh búng tay gọi rắn của mình hiện ra, bọn trẻ kia liền run sợ khi nhìn thấy một con bạch xà to đùng, con rắn cắn lấy áo của hai đứa trẻ kia. Bạch Hữu Linh nhìn làn khí trước mặt thầm hỏi là tà lực, lại để cho chu tộc nhỏ yếu đều có thể tu thành yêu đan sao? A Kiều, đây chính là lý do cô trở thành tà tu sao? Sau đó Hữu Linh biến thành dạng con người, đứa nhóc đầu hai sừng tuy người run run nhưng vẫn tỏ ra mình ổn nói với Hữu Linh rằng, ta đưa các ngươi đi gặp tôn chủ. Không được ăn ta. Nàng đáp dám giở trò, ta liền đem ngươi cho rắn ăn. Thằng nhóc kia chắc nịch nói không dám nữa. Rồi Hữu Linh lấy đi trái bóng của nó và bảo, tịch thu công cụ gây án. Đứa trẻ kêu một tiếng sau đó nó được thả xuống đất, còn con bé vừa tấn công Hứa Hề Uyên nhưng không thành thì bị hắn kéo lê trên nền đất. Nó gào lên, vì sao không buông ta ra? Quả nhiên đều như đại nhân nói, bọn họ không giữ lời. Hứa Hề Uyên bảo, chỉ có thể thả một đứa. Con nhóc là con tin. Cô bé kia nước mắt lưng tròng nói, này, nên ta và hắn đổi đi. Hề Uyên đáp, không được. Nó hét lên vì sao? Hắn nói không có vì sao ở đây. Sau một hồi thì bọn họ cũng được dẫn tới một tòa tháp cũ kỹ nhiều mạng nhện. Thằng nhóc kia chỉ tay vào phía tòa tháp và bảo, chỗ này. Hứa Hề Uyên và Bạch Hữu Linh quay mặt nhìn nhau cười. Rồi bọn họ cùng nhau ném quả bóng cùng chiếc lưỡi hái của hai đứa trẻ kia xuống vực. Con nhóc thốt lên, đao của ta. Thằng nhóc kia cũng la lên, dựa vào cái gì lại ném của ta? Bạch Hữu Linh khoanh tay nói, vũ khí của hai nhóc không còn nữa rồi. Trẻ con nói dối đều phải trả cái giá tương ứng. Thằng nhóc biện minh, ta không nói dối. Hữu Linh liền dọa tốt, vậy nếu như ngươi nói dối, ta liền để xà giá linh ăn tỷ tỷ ngươi, thế nào? Ta nghĩ dù là tôn chủ các ngươi đến cũng không kịp. Thằng nhóc lúc này liếc mắt đi chỗ khác nói tùy ngươi. Rồi nó chạy một mạch vào bên trong hét lên, dù sao ta không muốn chết. Sau đó Bạch Hữu Linh ra hiệu A Uyên đi. A Kiều luôn để ý tộc nhân đi đến đường tà đạo, có khả năng là vì phục hưng chu tộc. Nhóc con kia làm sao nghe đến A Kiều thì có một bộ dáng sợ hãi như thế. Hứa Hề Uyên vừa cùng nàng chạy vừa nói, cô ấy có lẽ không phải A Kiều mà nàng quen biết. Hữu Linh liền im bặt một lúc thì nói, cho dù cô ấy đã thay đổi, ta cũng muốn gặp mặt hỏi rõ tất cả, rốt cuộc là vì sao. Đang chạy thì bọn họ liền gặp phải một màng tơ nhện to đùng chắn lối. Hứa Hề Uyên phản ứng nhanh kéo nàng lại nói, cẩn thận, đừng để thứ kia dính lên. Hữu Linh thốt lên, chúng ta trúng kế rồi, nhóc con kia nói dối. Hứa Hề Uyên bảo, ta nghĩ chưa hẳn, vừa rồi nhóc kia có phần sợ hãi và tuyệt vọng, không giống như là giả. Người bảo vệ cây cầu, nhiệm vụ không hoàn thành, khả năng đây là biện pháp cuối cùng của hắn. Còn về cái kia, Hữu Linh chạm tay lên bức tường bảo, trên bức tường gồ ghề này giống như là khắc thứ gì đó. Hứa Hề Uyên biến ra những đốm sáng nhỏ để cho nàng nhìn rõ bức tường. Bạch Hữu Linh nhìn bức tường rồi bảo, A Uyên, đây là chân dung của ta, rất quen thuộc, những hình ảnh này dường như đã từng thấy qua, đều là ta đã từng mặc qua. Cô ấy vì sao lại chép lại tất cả? Chúng ta cùng nhau tu luyện, cùng nhau sinh hoạt, về sau nàng cũng đi theo ta cùng nhau vào Lăng Tiêu môn. Bỗng nhiên những con mắt trong hình ảnh của Hữu Linh trên tường lại sáng lên, sau đó là những vệt đỏ lạ rơi xuống, nhảy ra từ đó là những con nhện nhỏ. Hứa Hề Uyên và Hữu Linh cùng lập một rào chắn. Hề Uyên nói, những cơ quan này dường như đều có độc tố. Nàng đáp, những cơ quan này là ta dạy nàng làm. Hình ảnh khi trước hiện lên. Lúc đó Bạch Hữu Linh đang viết ra giấy chỉ cho A Kiều cách tạo ra thứ kia. Nàng vừa viết vừa nói, ngươi nhìn xem, nếu như ngươi dùng mạng nhện đặt ở vị trí này, gậy ông đập lưng ông, sau đó chờ đợi nó phát động cơ quan, thì có thể đảm bảo không có cá lọt lưới. Không nên xem thường thiên phú của chu tộc, chống lại kẻ địch, lấy nhỏ đọ sức mạnh. A Kiều có ý như vậy, thật là tuyệt mà. Trở lại hiện tại, Bạch Hữu Linh chứng kiến cơ quan đang liên tục tấn công mình, nói chỉ có điều một chút tài mọn này không đáng nhắc đến. Bạch Hữu Linh truyền linh lực vào cây ô, lên tiếng hỏi hắn, A Uyên còn nhớ ẩn long trận không? Hắn đáp, đương nhiên nhớ rồi, cơ quan này và ẩn long trận có nhiều chỗ giống nhau. Trận nhãn khác biệt che giấu gió mưa ngày tháng mây tuyết lôi 7 loại biến hóa. Như nhìn thấy điều gì nàng vội vàng chặn hắn, chàng đừng nhúc nhích. Thì ra là độc tình lúc nãy vẫn chưa hoàn toàn được loại bỏ, dư độc còn chưa kịp bài trừ hết, linh lực chu chuyển đẩy dư độc phát tác, lát nữa sẽ thay chàng rửa sạch. Nàng mỉm cười, đi theo ta, cố gắng không được sử dụng linh lực, bằng không thì càng không thể rửa sạch. Ta cũng mặc kệ chàng. Dường như trong lòng có tâm tư, hắn rũ mi mắt, đợi đến khi đó sợ là không thể nói được rồi. Bạch Hữu Linh tiến về phía trước chuẩn bị phá giải mắc trận. Nàng vung cây ô trong tay, ẩn long trận 7 cái trận nhãn tượng trưng cho thất tinh bác đầu vừa nãy bao vũ lê hoa là thiên su điểm. Chỉ thấy linh lực lao về phía trước, xẹt xẹt qua 4 điểm, kế tiếp là thiên toàn, tương ứng là phong tập, nếu là bị gió quét đến nhẹ thì rách ra, chảy máu nặng thì tứ chi cắt rời. Thoáng chốc một nguồn sức mạnh được giải phóng nổi lên, một trận cuồng phong bao vây người nàng, thoáng chốc biến mất, trước mặt liền hiện ra cánh cửa màu đỏ rực như lửa. Nàng cùng Hứa Hề Uyên tiến vào trong. Thiên hiện thiên quyền tương ứng là nhật nguyệt, là bị hỏa diễm thiêu, cùng với 5 giác quan bị mê hoặc và rối loạn. Nàng chỉ cần vung tay một cái, ngọn lửa khi nãy còn bùng cháy dữ dội hiện tại liền giống như bốc hơi không còn gì hết. Hứa Hề Uyên bung cây ô che cho cả hai người. Ngọc Hành khai dương thì là mê cung của cực hàn xương độc cùng sương mù độc, chẳng trách xung quanh toàn là băng tuyết lạnh giá. Cuối cùng bọn họ đã đến mắc trận cuối, còn lại là giao quang lôi trận chưa phá. Đến đây nàng đột nhiên dừng lại, quay sang gọi hắn, A Uyên. Hắn lên tiếng hử. Gương mặt nàng thể hiện sự lo lắng, chàng bây giờ còn sợ sét đánh không? Nhớ lại lúc đó nhìn thấy hắn cuộn tròn lại một góc. A Uyên sao thế? Hứa Hề Uyên đã nói,
Sư tôn, tiếng sấm vì sao lại lớn vậy? Hắn bất ngờ nắm lấy tay nàng, dùng linh lực chạm nhẹ vào cơ quan, nó lập tức nứt ra rồi vỡ vụn. Nàng tức giận dậm chân, ta không phải đã nói chàng đừng dùng linh lực. Hứa Hề Uyên đột ngột tiến lại gần nàng thủ thỉ, chỉ cần có nàng ở đây ta sẽ không lại sợ bất kỳ thứ gì, cảm ơn nàng còn nhớ. Bất ngờ nói ra câu thâm tình như vậy khiến cho nàng mặt đỏ tai hồng, nhất thời không dám nhìn thẳng hắn. Cụ bất luận nói thế nào ta đã từng là sư tôn của chàng. Phía trước chính là đường đi lên tầng trên đi thôi. Bên ngoài bình tĩnh nhưng trong lòng lại như cơn sóng cuộn trào. Kỳ lạ, rõ ràng là đã từng thành hôn một khi tiểu tử này chủ động tim vẫn sẽ đập mạnh, đột nhiên bây giờ hắn lại có chút tò mò về cách nàng giúp hắn đẩy độc tố ra ngoài. Sẵn tiện trên đường đi quá im ắng buồn chán, hắn lên tiếng hỏi, Hữu Linh định làm sao thay ta rửa sạch dư độc? Nàng nhanh nhẹn đáp, cho chàng đặc chế thanh độc hoàn. Không ngờ hắn lại có thể bá đạo mà thốt lên, không muốn ăn, nó rất đắng, ta muốn nàng tự tay giúp ta giải độc. Quá quen với sự bá đạo mặt dày này của hắn, nàng cũng không vội khẩn trương, trực tiếp đáp, không được, voi đòi tiền. Cùng lúc đó ở một nơi khác có một người đang âm thầm quan sát nhất cử nhất động của bọn họ, y không nhịn được nói, khách quý trong truyền thuyết đến. Tên nhóc tóc trắng phấn khích, bọn họ nhanh như vậy đã đuổi tới rồi. Mộng bà, ngươi dự định giết bọn họ thế nào? Ngươi hẳn là chờ đợi rất lâu rồi. Có lẽ là nó vẫn còn cay cú vụ lúc nãy không những bị bọn họ bắt nạt còn ngang nhiên ném vũ khí của nó xuống vực nữa. Nói thế nào cục tức này cũng không thể nuốt trôi, chỉ có điều người nó gọi là mộng bà kia trực tiếp vã vào mặt nó bom bốp. Y đưa tay vén tóc, tiểu bằng hữu đừng bảo là lời thô tục, chỗ này của ta không chào đón trẻ con, là chủ nhân muốn tặng một thứ cho khách nhân làm lễ vật. Những thứ hôi thối dơ bẩn kia thật là đáng khinh. Ánh mắt Y đanh lại toát ra đầy sát khí, ngươi cảm thấy ôn nhu hương thế nào? Ta cho rằng với hai người rất xứng đôi mà. Chỉ có điều tên mộng bà đó không hề hay biết bọn người Hứa Hề Uyên đã nhanh chóng phát giác ra. Bạch Hữu Linh nhìn xung quanh lên tiếng hỏi, cảm thấy không? Hắn gật đầu, có ánh mắt đang giám sát chúng ta. Nàng bất giác mỉm cười, mà gia hỏa lần này không có tà khí. Hắn nói tiếp, một đoạn trên cầu thang này không có trận pháp, không có cơ quan. Nói đến đoạn này hai người đã đứng trước một cánh cửa lớn khác. Hắn thốt lên, chính là chỗ này. Cả hai dè chừng đề phòng, từ từ mở cánh cổng ra, nguồn ánh sáng bên trong lập tức khiến họ chói cả mắt. Bạch Hữu Linh đưa tay che mắt từ cái tay, cố gắng nhìn vào trong. Đây là khung cảnh phía trước hiện ra trước mặt, đã từng là động phủ của mình. Ký ức lúc này bỗng ùa về tràn ngập đại não nàng, ta đều đã quên mất rồi. Khi đó ta tu luyện vừa đủ ngàn năm, biến hóa không lâu, pháp lực lại vô cùng tràn đầy. Thế là ta liền đem chỗ động phủ này đổi mới tu sửa, còn chứa chấp một vài tiểu yêu không nhà, trong đó có A Kiều. Lúc ấy nàng gầy gò nho nhỏ đầy bụi đất, ngay cả lời cũng nói không rõ, lại dám vào trong huyệt động của ta trộm đồ, thậm chí muốn đánh lén ta. Ta lại cảm thấy rất thú vị, mặc dù linh lực yếu ớt nhưng linh khí khá bền. Về sau cô ấy bắt đầu đi theo ta. A Kiều ngước nhìn nàng, khuôn mặt ngây thơ hồn nhiên tươi cười, tôn chủ, ta sẽ bảo vệ người. Chỉ có điều giờ đây cô ấy không còn là A Kiều năm đó. Nàng khẽ nhìn vào bàn tay, ánh mắt yêu buồn, chúng ta tại sao lại xuất hiện ở đây? Không phải là A Kiều tạo ra cái giống như phủ đệ? Tên núp trong bóng tối kia thấy thời cơ đã chín mùi, liền dùng một ít linh lực thổi vào trong mộng cảnh nhằm tăng thêm chút kịch tính. Nhìn thấy nàng dường như đã mất kiểm soát, Hứa Hề Uyên lo lắng gọi tên không ngừng lây người nàng, Hữu Linh, Hữu Linh, Hữu Linh, mau tỉnh lại. Bạch Hữu Linh đột nhiên thay đổi sắc mặt, nhìn hắn ủy mị, A Uyên chàng còn chưa tới nơi này, đáng tiếc nơi này đã sớm trở thành một chỗ hoang vu, không trở về được nữa rồi. Nàng bá đạo choàng cổ hắn, miệng thủ thỉ, nếu như là thật có thể trở lại nơi này cũng không tệ. Vô tình hành động này lại khiến cho độc tình được khuếch tán, toàn thân hắn đã bắt đầu nóng gian, hơi thở cũng trở nên dồn dập. Hắn nhẹ giọng, nghe ta trước tiên buông ta ra được không? Tất nhiên là nàng không để hắn toại nguyện, dứt khoát bảo, ta không muốn. Sau đó hành động càng quá phận hơn, nàng ghé sát tai hắn thầm thì, nhìn xem độc trên người chàng rõ ràng đã phát tác, muốn ta giúp chàng không? A Uyên, lời mời gọi này thành công phá vỡ phòng bị cuối cùng của hắn. Hứa Hề Uyên trực tiếp bế xốc nàng lên, nếu như thế vậy ta đây không nỡ, đừng làm quá mức phát hỏa. Nàng lên tiếng, chậm một chút, làm sao vội vã như vậy? Cùng lúc đó ở phía bên kia, Mộng bà cùng tên nhóc tóc bạc đang hào hào nhìn trộm hai người bọn họ. Khung cảnh trước mắt không khỏi khiến tên nhóc dùng mình, hai người này làm sao trở nên buồn nôn như vậy? Tên Mộng bà kia tay thuần thục khâu vết thương sau lưng tên nhóc, miệng không ngừng nói, tiến vào trận của ta có một chút cũng có thể làm cho nội tâm khát vọng cảm xúc đến lớn nhất. Độc trùng của ta lan ra gây ảo giác cho người chúng, khiến bọn họ rơi vào nội tâm khát vọng nhất, mê đắm không cách nào tự kiềm chế. Dường như nhìn thấy đoạn không nên thấy, sắc mặt tên nhóc đột nhiên thay đổi, y cau mày, mặt đỏ bừng, nhận thấy điều khác thường, Mộng bà liền che mắt nhóc còn lại. Được rồi, đằng sau kịch bản tiểu bằng hữu không thể nhìn, đi tìm tôn chủ đi. Tên nhóc tức giận phùng mang trận má, hừ ẻo là không có tí sức lực nào. Tên Mộng bà đưa tay chạm vào gương, đều là người đáng thương ngay ở chỗ này, từ từ ngủ đi, ta sẽ thu một chút thù lao ở chỗ các ngươi vậy. Ta nghĩ các ngươi hẳn là cũng sẽ không để tâm chứ, chúc các ngươi có giấc mơ đẹp. Đột nhiên từ đằng sau nghe tiếng răng rắc, một thanh kiếm bất ngờ kề lên cổ y. Ai nói không để tâm, thật đáng tiếc ngươi không thành công rồi. Đứng trước mũi kiếm của Hứa Hề Uyên, y ngược lại cũng không biểu hiện một chút hoảng sợ, điềm tĩnh nói, các ngươi vậy mà không có rơi vào giấc mộng đó, tại sao? Thật sự là đáng tiếc, ta nghĩ rằng đám các ngươi sẽ rất thích nó. Hắn lười trả lời câu hỏi của y, mở miệng khiêu khích, cổ trận của ngươi không sợ tôn chủ của ngươi trách tội sao? Y đưa tay đặt lên môi, khó hiểu nhìn hắn, trách tội tại sao? Đây là khảo nghiệm của tôn chủ đối với các ngươi. Nhớ lại trước kia, Hứa Hề Uyên chợt nhận ra là do bản thân mình khinh suất. A Kiều luôn không thích ta và Hữu Linh ở cùng một chỗ, có điều là ta luôn cho rằng tình cảm của ta và Hữu Linh không người nào có thể ngăn cản.
cũng không để tâm ác ý của cô ấy bây giờ lại để cho thủ hạ cố ý dùng thứ mà nàng không muốn nhìn thấy nhất, vì khảo nghiệm Hữu Linh có lún sâu trong đó không sao. Hắn quả là coi thường tình cảm của cô ta dành cho mình rồi. Thấy Hứa Hề Uyên không nói gì, Mộng Bà liền đổi hướng đánh chú ý lên người nàng. Bạch Xà Tôn, ta chỉ hỏi cô một câu. Năm đó ngươi nói với Tôn thượng sẽ luôn làm bạn của nàng, giúp đỡ Chu tộc, có còn nhớ không? Bây giờ con giữ lời chứ? Câu hỏi này khiến Bạch Hữu Linh không khỏi kinh ngạc, nàng cau mày nghĩ thầm. Hắn làm sao biết được? Vẫn chưa đợi nàng trả lời, Hứa Hề Uyên đã cau mày khó chịu. Ly Nhận động chủ từng thề vĩnh viễn đối Bạch Xà Tôn toàn tâm toàn ý trung thành một lòng, vậy đã làm được chưa? Chu tộc vì phục hưng lại hãm hại không ít đồng tộc dị tộc, còn có ân nhân cứu mạng của mình. Lời nói của hắn lại khiến cho y đột nhiên kích động. Chớ có khẩu suất cuồng ngôn, từ trên người y tỏa ra một loạt linh khí màu tím. Tôn chủ chịu khổ với ngươi cũng không thoát khỏi có liên quan. Bạch Xà Tôn, tôn chủ luôn đối với ngươi toàn tâm toàn ý. Tôn chủ ghét nhân tu nhưng vẫn cùng ngươi bước vào Lăng Tiêu môn. Một con nhện màu xanh lục theo linh lực của y phóng về phía hai người bọn họ, nhưng lại được linh lực hộ thể trên người nàng ngăn chặn lại, mà ngươi lại càng ngày càng thích những người kia, lãng quên vứt bỏ người. Ngươi biết tôn chủ vì muốn ngươi trở về bên mình nỗ lực bao nhiêu không, nhưng ngươi vẫn là để người một lần nữa cảm thấy vô cùng thất vọng và đau khổ. Càng nói càng hăng, con nhện trong tay y cũng biến hóa càng lúc càng lớn dần, miệng nó không ngừng nhả ra tơ độc như con rắn luồng lách phóng tới tấp hai người bọn họ. Hai sợi tơ rất nhanh đã khống chế được nàng, chỉ có điều lời ngông cuồng lại ngạo mạn của y khiến nàng nghe không lọt lỗ tai, tất cả chỉ là ngụy biện. Bạch Hữu Linh nắm chặt tay, vung một cái sợi tơ liền bị đứt lìa. Nỗ lực chính là giết hại trà đạp sinh linh sao? Từ năm đó đến bây giờ tất cả chuyện này đều là cổ nỗ lực sao? Một chưởng vừa rồi của nàng trực tiếp đánh ngược lại y. Mộng Bà ôm ngực khó khăn nói, cô biết cái gì? Tôn chủ rất thất vọng nhưng người vẫn là nghĩ kéo cô lại để cô nhận ra lựa chọn của mình là sai lầm, nhưng cô thế mà vẫn là lựa chọn những người kia, chưa bao giờ nghĩ tới tôn thượng. Ta quyết định sẽ không để cho các ngươi nhìn thấy tôn thượng. Lời vừa dứt y tập trung toàn bộ sức mạnh. Con nhện ở phía sau như cảm nhận được linh lực đang rót vào trong, không chỉ kích thước lớn hơn mà nguồn yêu đan phát ra cũng vô cùng bức người. Chỉ có điều nhiêu đó vẫn không thể làm đối phương hoảng sợ. Nhận thấy không thể cùng y nói chuyện được nữa, cả hai người quyết định tiêu diệt y, nói năng bậy bạ lẫn lộn đầu đuôi. Các ngươi tu luyện tà đạo nhưng cũng làm cho các ngươi đánh mất lý trí. Thoáng chốc cả hai người xuất hiện bên cạnh y. Hứa Hề Uyên dùng kiếm một đao bổ xuống, y ôm ngực phun một ngụm máu. Đây là sức mạnh trí cao vô thượng sao mà tôn chủ nói? Hắn lạnh giọng, đưa bọn ta đi gặp cổ, ta tha cho ngươi một mạng. Bạch Hữu Linh đưa tay về phía y vẽ ra một đạo thuật chú. Không dẫn chúng ta đi vậy thì ta sẽ khiến cho khuôn mặt đã hấp thụ bao nhiêu linh lực của nhân lẫn yêu tu của ngươi nguyên hình tất lộ. Bây giờ Mộng Bà mới biết sợ, toàn thân run rẩy, có phải đã muộn rồi không? Thấy y vẫn còn cứng đầu, nàng nói tiếp, ngươi đã trung thành như vậy, vậy thì để ta xem một chút là ngươi phí sức giữ gìn ra mặt quan trọng hay tôn chủ quan trọng. Y ôm mặt gào thét, không được, muốn ta như vậy không bằng để cho ta chết. Cẩn thận, hắn muốn đồng quy vu tận. Đột nhiên một giọng nói vang lên, Mộng Bà dẫn bọn họ đến đây đi. Nghe giọng nói nàng liền đoán ra ngay, giọng nói này là A Kiều. Mộng Bà bị dọa sợ đến ngồi bệt xuống đất khóc sướt mướt gọi tên tôn thượng. Hành động này khiến nàng có chút ngạc nhiên. A Kiều thế mà lên tiếng ngăn cản. Mộng Bà chấp hành mệnh lệnh đứng dậy dẫn đường, này hai vị mời đi theo ta. Hắn ta có ý nghĩa gì đặc biệt với A Kiều sao? Chỉ là một thuộc hạ mà biết nhiều quá khứ như vậy, chỉ là hắn giống như cũng không sợ A Kiều. Hắn và những con nhện kia không giống nhau lắm, có quá nhiều khúc mắc trong lòng nàng kể. Từ khi nghe thấy giọng nói của A Kiều về mối quan hệ giữa cô ta và tên Mộng Bà này, thoáng chốc đã đến truyền tống đài. Mộng Bà quay sang nhìn nàng, đột nhiên lên tiếng, Bạch Xà Tôn, giọng nói vừa rồi của tôn chủ ta cảm nhận được người rất nhớ ngài. Bất giác trong lòng Bạch Hữu Linh có chút nhói đau, nàng lại tự hỏi lại, là nhớ sao hay oán hận đây? Hận ta không có đem cô ấy đặt ở vị trí thứ nhất, hận ta khiến cô ấy chết, quên mất cô ấy, không có hiểu tâm ý của cô ấy trở thành yêu tu chí tôn cường đại nhất, nhưng cũng vô tình nhất muốn ta trở thành mục tiêu công kích, muốn ta chết, muốn ta thừa nhận sai lầm. Từ đầu bước vào đây nàng đã biết quá nhiều thứ, cũng nhớ lại rất nhiều thứ. Có lúc nàng còn mơ hồ không rõ rốt cuộc là do bản thân hay là do ai dồn ép người bên cạnh nàng đến bước đường như thế. Thấy tâm trạng nàng không ổn định, Hứa Hề Uyên sốt ruột tiến lên vỗ vai nàng không có lỗi, nàng trở thành bộ dạng này cho tới bây giờ đều không phải ý của nàng, đừng sợ, ta mãi mãi sẽ ở bên cạnh nàng. Nhìn một màn như vậy, Mộng Bà chỉ lặng im không nói, như bàn tay đã vô thức nắm chặt. Cùng lúc này một bên khác, A Kiều đang ngồi trên vương tọa, ánh mắt mong chờ nhìn ra phía cửa lớn, tới đây ta sẽ khiến cho các ngươi phải hối hận, thời gian cũng sắp đến rồi. Bạch Hữu Linh nắm tay hắn lắc đầu, yên tâm, ta không sao, trong lòng cố gắng tự trấn an. Vừa rồi thiếu chút không thể khống chế được cảm xúc, thoáng chốc đã đến nơi. Mộng Bà lên tiếng, đến rồi. Khung cảnh trước mặt đập vào mắt nàng quen thuộc đến ngây cả người, nàng trầm tư. Nơi này giống y như Ly Chu động mà mình đã xây cho cô ấy, còn có loài hoa này. Quả thực có những thứ giết chết chúng ta chỉ đơn giản là những kỷ niệm đã từng có hoặc từng trải qua, bởi lẽ đó là những thứ tốt đẹp nhất, thuần khiết nhất. Mộng Bà hướng vào trong cung kính đập tan sự suy tư của nàng. Tôn chủ, Mộng Bà đem người mang đến rồi. Bất ngờ cánh cửa bật ra, cả ba người đều nhìn đến ngẩn ngơ. Mộng Bà thốt lên, ngài sao lại ăn mặc thành cái bộ dạng này? Không trả lời y, cô ta quay sang nhìn nàng nở một nụ cười thân thiện. Người đã đến rồi, sau đó trực tiếp lướt qua người Mộng Bà như chưa từng quen biết. Nhìn thấy hoa trước cửa ra sao? Ta vì người mà cố ý bố trí đấy, người có thích không? Vừa gặp đã nhắc đến chuyện cũ khiến cho nàng có giây phút mất cảnh giác. Chỉ có điều Hứa Hề Uyên sao lại có thể để cô ta toại nguyện, người còn chưa chạm được hắn đã nhanh chân chắn trước người nàng lên tiếng,
Ly Chu động chủ từ khi chia tay đến giờ không có vấn đề gì chứ? Cô ta đá ánh mắt khinh thường nhìn hắn. Ta tưởng là ai chứ, vừa rồi không nhìn thấy hóa ra là kẻ phụ tình Hứa trưởng môn, giờ đổi tính quay sang làm con chó trung thành rồi sao? Hắn trực tiếp lấy ra một con nhện chất vấn, ngươi vừa phóng thứ gì lên người nàng rồi hả? Như là lời khiêu khích vừa rồi căn bản không khiến hắn bận tâm, thấy hắn cuống cuồng như thế Bạch Hựu Linh cũng không đành lòng. Dù sao đây là chuyện riêng giữa nàng và cô ta, nàng lên tiếng ngăn cản hắn, "A Uyên, để cho ta tự làm đi." Hắn bất đắc dĩ nhìn nàng được, bàn tay vô thức siết chặt con nhện trên tay cũng bị hắn bóp nát. Bạch Hựu Linh tiến lên phía trước, giọng điệu nhỏ nhẹ đầy thâm tình, dường như không muốn làm khó cô ta nói ra mục đích của mình. "A Kiều, ta sở dĩ đến đây là đến muốn đưa các bằng hữu của ta trở về." A Kiều cau mày hỏi lại, "Ngươi không phải có lòng tới gặp ta sao?" Nàng trả lời dứt khoát, "Nếu như không phải vì ngươi muốn lợi dụng làm tổn thương bọn họ, ta vì sao lại phải đến đây chứ?" Nói rồi nàng vung cái ô về phía trước, rót linh lực vào trong tư thế chuẩn bị chiến đấu. Mộng Bà đã thừa nhận tất cả mọi chuyện đều do người làm ra. "Ta muốn gặp mặt ngươi hỏi một lần là thật sao, vì cái gì?" Thấy không thể che giấu được nữa, cô ta lập tức lộ ra vẻ mặt quỷ dị nhếch mép. "Đúng vậy, bắt đầu từ chén rượu 13 năm trước đều là do ta làm." Trong biểu cảm cô ta không có chút gì là sợ hãi, ngang nhiên dùng tay không chặn lại ô của nàng tiến sát gần nàng, còn không biết xấu hổ nhìn thẳng vào mắt nàng từ tốn nói, "Muốn biết vì sao không? Vậy phải nói đến từ rất nhiều năm về trước. Nhện có yêu lực cực yếu, chỉ có thể dệt lưới mà sống mấy ngàn năm, vậy mà không có một chu yêu nào có thể tu thành yêu đan. Cá lớn nuốt cá bé, tộc nhân chỉ có thể vừa trốn vừa ẩn cư ở nơi xó xỉnh u ám, chỉ có ta tu thành yêu đan. Vì bảo hộ tộc nhân ta siêng năng tu luyện, nhưng trời sinh yêu lực yếu ớt, căn bản so sánh kém xa những kẻ khác. Thế là ta tu luyện ra một chút pháp thuật đơn giản, theo dõi sâu chút, lấy trộm các pháp bảo và vật liệu ở các tộc nhân khác, nhưng rất nhanh ta liền bị phát hiện." Cô ta nằm co ro trên nền đất lạnh lẽo, xung quanh vươn vãi máu thịt, đau đớn mà rên rỉ, "Đáng chết, yêu đan vỡ vụn rồi, không được, mình muốn được sống." Ngay khi tính mạng ngàn cân treo sợi tóc, ý chí muốn tiếp tục sống đã vực dậy cô ta khỏi cái chết. A Kiều khó khăn đứng dậy, mang cơ thể không ngừng run rẩy ra ngoài. Nếu như không chữa trị yêu đan, khả năng sẽ vừa bước ra khỏi đó, cô ta vừa hay bắt gặp Bạch Hựu Linh một thân tràn đầy linh lực đang xây biệt phủ cho riêng mình. A Kiều liền xác nhận mục tiêu chính là người này. Nhưng ta lại không biết tiểu Bạch Xà trông trạc tuổi ta lại có trong người tu vi ngàn năm tự minh xây dựng phủ và chiếm một phương, thì sao có thể là loại người dễ bị ức hiếp được. A Kiều bám theo nàng một đoạn khá xa đã bị nàng phát hiện, nàng nhìn về phía sau lên tiếng, "Ai vẫn còn đi theo ta?" Tay liền ném về phía đó một chút linh lực va chạm vào vách tường, vang lên tiếng động lớn cùng, vì vậy đã dọa A Kiều sợ một phen. Cô ta quỳ xuống, hai tay ôm đầu, toàn thân sợ đến run rẩy. Tôi không muốn chết, đừng có giết tôi còn muốn trở về." Nàng đưa tay miết cằm, ánh mắt đầy ý vị nhìn cô ta, "Thật kỳ lạ, lại là một con nhện con, không cần phải sợ, ngươi đứng lên trước đi." Cô ta đưa ánh mắt long lanh đầy biết ơn nhìn nàng. Bạch Hựu Linh mỉm cười dịu dàng đưa tay về phía cô ta. "Yêu đan của ngươi giống như có chút vấn đề, không ngại ta có thể giúp ngươi." Lúc này lần đầu tiên A Kiều nhìn thấy được ánh sáng rực rỡ trong đêm tối. Luôn làm bạn với nhện khác ở nơi tăm tối và ẩm ướt, vào thời khắc này lần đầu tiên cảm nhận được ánh sáng ấm áp như vậy, không thể rời mắt khỏi. Bạch Hựu Linh ngồi xuống đối diện với cô ta. "Đúng rồi, ngươi tên là gì?" Cô ta bình thản đáp, "Không có tên." Không ngờ điều này lại khiến nàng vô cùng thích thú, đôi mắt nàng sáng rỡ. "Không có, vậy ta đặt cho ngươi một cái thế nào?" A Kiều quay đi trực tiếp từ chối, "Không muốn, ta muốn tự mình đặt." Nàng vịn vai cô ta, Ngươi rất thú vị, về sau đi theo ta, cứ như vậy ta trở thành thuộc hạ của tiểu Bạch Xà. Ta tự mình đặt tên là A Kiều, mà người dạy ta làm sao để tu luyện huyễn thuật trở nên mạnh hơn để bảo vệ tộc nhân." Hình ảnh nàng cùng cô ta luyện kiếm hiện rõ, đây là chiêu cuối. Từ khi Chu tộc làm thuộc hạ của Bạch Xà cũng đã có động phủ của riêng mình. Nàng đưa tay về hướng cây cầu nói, "Từ nay về sau chỉ cần giữ vững cây cầu này chính là bảo vệ được bọn họ. Thật ghen tị ngươi có được nhiều người nhà như vậy, phải bảo vệ thật tốt bọn họ nha." Chẳng trách lúc đi qua cây cầu này nàng đã hỏi tên nhóc tóc bạc về câu nói đó, nó lại đột nhiên dừng lại. A Kiều do dự, "Vậy chúng ta đều có thể là người nhà của người A, mà ta muốn có yêu lực cường đại để trở nên mạnh mẽ. Sau khi gặp người ta đã thay đổi thành vừa ngưỡng mộ lại vừa sùng bái, ta cho rằng chúng ta sẽ luôn sống như vậy, nhưng từ ngày đó gần như tất cả ta kế hoạch cho tương lai cũng bắt đầu lệch hướng." Không biết từ khi nào Bạch Hựu Linh đã thay đổi y phục, nàng khoác trên người bộ y phục màu vàng đơn điệu, quay sang hỏi cô ta, "A Kiều, ngươi nói bộ y phục này thế nào, nhất định sẽ không bị nhân tộc nhận ra ha?" A Kiều thắc mắc hỏi nàng, "Tôn chủ người muốn làm gì?" Không đợi nàng trả lời, nàng búng tay một cái, bộ y phục trên người cô ta cũng phút chốc được biến đổi. A Kiều ngạc nhiên, "Đây là..." Nàng phá lên cười khanh khách, "Cùng ta đi đến nhân gian một chuyến được không, ta rất muốn đi xem một chút." Cô ta có chút dè chừng, "Nhân tộc rất nguy hiểm, ta đã gặp qua nhân tộc, bọn họ là người xấu, so với mấy đại yêu kia còn xấu xa rất nhiều." Nàng lấy tay vuốt mũi A Kiều, "Không phải đâu, khoảng 200 năm trước lúc ta tu luyện còn chưa hóa hình, gặp được bình cảnh ta muốn cưỡng chế đột phá, ngược lại gặp phải nguy hiểm, có một nhóm con người đã cứu ta. Tuổi của hắn không lớn, nhìn thấy toàn thân ta đầy máu lại không sợ hãi. Tiểu Xà, ngươi bị thương rất nghiêm trọng, đừng sợ, nơi này có thật nhiều thảo dược, ta giúp ngươi chữa thương. Lần này đi nhân gian hy vọng có thể tìm được chuyển thế của nhóc đó để báo ân năm đó. Ta xem rất nhiều sổ tay công lực của nhân gian, không có việc gì cùng đi chứ?" A Kiều mặc dù vẫn rất sợ hãi nhưng cũng đồng ý với nàng, Tôn chủ, ta đi cùng người ta chưa từng chống lại chỉ lệnh của người, nhưng mà chúng ta vẫn có thể gặp phải nguy hiểm, vì cứu ta người không cẩn thận bị thương nặng, bị tấn công nên tinh nguyên của chúng ta đều tổn hại nghiêm trọng." Giọng nói phát ra đầy hùng hồn. "Yêu tu từ đâu đến lại dám đến Lăng Tiêu môn, ta còn không mau chịu chết."
tưởng chừng cứ như vậy mà chết đi, lại đột nhiên có người ra tay cứu giúp. Nam nhân tóc đỏ vội ngăn cản, chờ chút, chỉ thấy người kia tôn kính y gọi một tiếng Vĩnh Lạc trưởng môn. Y nhìn về phía bọn họ ánh mắt hiền từ, hai đứa nhóc này cứ giao cho ta đi. Y quỳ một gối quan sát tình hình đối phương, thấy A Kiều vẫn còn run rẩy vội trấn an. Đừng căng thẳng, ta đối với yêu tu không có ác ý gì, tinh nguyên của các ngươi đều bị hao tổn, ta đến giúp các ngươi chữa thương có thể chứ? Sau khi chữa trị xong, nàng nhìn cô ta vẻ nghiêm túc. A Kiều, ta quyết định ở lại đây. A Kiều ngạc nhiên hỏi, sao? Nàng nở nụ cười, Vĩnh Lạc trưởng môn nói nhân tộc và yêu tộc từ đầu đến cuối có hiểu lầm không nhỏ. Hai tộc nhân yêu có thể loại bỏ hiểu lầm, cùng hòa thuận chung sống cùng nhau, đó là mục tiêu của người đó. Cô ta im lặng, bàn tay vô thức siết chặt trong đầu, đấu tranh tư tu o tưởng. Ta không muốn ở lại nơi này, ta không thích nhân tu, cũng không thích Vĩnh Lạc trưởng môn này chút nào. Thế nhưng là nơi tôn chủ muốn ở lại, dù người có nói gì ta cũng không có ý kiến. Ở Lăng Tiêu môn nhàm chán hết mức, điều duy nhất ta muốn làm chính là cùng tôn chủ tiến lui. Nhưng chúng ta nhận được cái không ít lợi ích từ nhân tu đáng ghét này. Tôn chủ đã gần đến yêu thần cảnh, thể chất của ta dù như vậy cũng đã có thể đột phá hóa hình cảnh tam trọng. Tôn chủ càng ngày không giống người trước kia, ngày càng giống một nhân tu. Người và ta ngày càng xa cách, cho đến khi đêm mưa vào ngày hôm đó, người mang về một nhóc con còn nhỏ, nói đây chính là đồ đệ của người. Nhóc con đó nhìn mọi người xung quanh trừ người ra ánh mắt lạnh như băng. Ta không thích hắn. Theo bản năng ta đặc biệt ghét hắn, so với việc để tôn chủ ở lại nơi này, nhân tu càng đáng ghét hơn. Trong tiềm thức ta chưa bao giờ thấy tôn chủ để tâm một người như thế, trực giác của ta không có sai, bọn họ thế mà nảy sinh tình cảm. Bạch Xà Tôn mà ta kính trọng nhất thế mà vì tư lợi, vì một tên nam nhân phản bội yêu tộc, phản bội chính mình, phản bội cả ta không thể nào chấp nhận chuyện này. Nhưng trong tộc gặp chuyện nên đã rời khỏi Lăng Tiêu môn, nhưng trên đường có một số tên rất mạnh đã ra tay với ta, khí tức trên người hắn vô cùng nguy hiểm lại đặc biệt cường đại. Ta nghĩ rằng mình sẽ chết, nhưng mà tên kia bất ngờ thốt lên, ngươi là thích hợp nhất kế thừa sức mạnh này của ta. Ta chỉ do dự một lúc, sau đó đã đáp ứng, bởi vì chỉ có trở nên càng mạnh mẽ sẽ không có bộ dạng thảm hại như vậy. Dựa vào số phận người khác sẽ chỉ bị giết. Bạch Hữu Linh hỏi, vào đêm hôm đó ngươi đã giết chết trước đó đã nhập tà rồi sao? Cô ta phá lên cười lớn, ha ha ha, không sai. Sau đó ta nghĩ ra một biện pháp, còn nhớ ta tặng cho người lễ vật tân hôn không? Chính là thứ người luôn mang theo bên mình để phòng người sẽ đối kháng dược liệu thúc đẩy người cuồng hóa. Nghe đến đây nàng dường như đã rõ mọi chuyện, lại không hề oán trách cô ta, ngược lại còn nhận lỗi về mình. Tu luyện tà đạo để tâm tính của ngươi sụp đổ, mất đi lý tính là ta không chú ý tới, không kịp kéo ngươi lại. Nhìn thấy bộ dạng này của nàng càng khiến cô ta phẫn nộ. Ta mạnh lên để giúp tộc nhân cũng trở nên cường đại, ta chỉ là muốn cho ngươi một chút giáo huấn để ngươi rời xa đám nhân tu này. Nhưng ngươi vậy mà ngươi lại cùng nam nhân này ở cùng một chỗ. Ta hận ta giết không được hắn, chuyện cũ đã qua, bây giờ cũng coi như khúc mắc được gỡ bỏ. Nàng chỉ nói một câu, có lẽ năm đó ta không nên nhận ngươi làm thuộc hạ, đem ngươi trở thành làm tỉ muội, đối với ngươi quá độ ưu ái. Nàng chỉ không ngờ tình cảm của ngươi đối với ta vậy mà cực đoan đến mức này. Sau đó trực tiếp vào thẳng vấn đề, A Kiều bây giờ quay đầu còn kịp nói cho ta biết người đã khiến ngươi tu tà đạo, hoặc là nói người đã cho ngươi uống loại thuốc đó rốt cuộc là ai? A Kiều đưa ta đặt lên mặt, miệng cười lên tận mang tai vô cùng quỷ dị. Ha ha, tôn chủ người vẫn ngây thơ như vậy sao? Ngươi chắc không phải cho rằng có người khống chế ta chứ? Đây đều là do người nợ ta vĩnh viễn ở lại bên cạnh ta đi, cùng với trở thành yêu tu mạnh nhất để Cửu Châu này cúi đầu xưng thần. Cuối cùng cô ta cũng không che giấu sức mạnh nữa, lời vừa dứt đã phóng ra một nguồn sức mạnh cường đại. Bạch Hữu Linh cũng không ngồi yên, đưa tay làm ấn miệng nói, xin lỗi A Kiều, ta phải ngăn ngươi lại, cho dù là phải giết ngươi. Linh lực của nàng phóng ra cùng lúc đối chọi với cô ta, trực tiếp đem cô ta trói lại. Cùng lúc đó A Kiều nhân cơ hội mở ra một đạo không gian, dưới chân liền lập tức xuất hiện một bảo vật màu lục có hình dạng như ngọc ấn, mà cô ta lại đang không ngừng hút sức mạnh từ nó. Ha ha ha, sức mạnh không ngừng chảy vào cơ thể của ta. Bạch Hữu Linh liền nhận ra có gì đó không đúng, thốt lên. Chuyển long ấn bị cô ấy đặt ở trong cơ thể. A Kiều thực lực ngày càng mạnh, nếu để cho cô ấy dùng chuyển long đánh thức sức mạnh của Hoàng Nghĩa ở trong đó, tất cả mọi người sẽ nhất định phải đem chuyển long ấn cướp về. Tình thế cấp bách, cả hai người đồng nhất hợp trận phục ma chấn tà thuật. Bạch Hữu Linh nói với Hứa Hề Uyên, ta ổn định A Kiều chàng vào bên trong không gian chuyển long ấn tìm bọn họ. Hắn gật đầu được. Ngay sau đó liền lập tức chém một kiếm về phía A Kiều. Cô ta nghiến răng, mơ tưởng hão huyền, dù phá hủy được chuyển long ấn bọn họ cũng không thể sống. Nhưng điều cô ta không thể ngờ tới, một kiếm của hắn vậy mà có thể mở ra cánh cửa không gian. A Kiều kinh ngạc, vẫn ma di vật của Bỉ Ngạn Thiên làm sao lại bị ngươi tùy tiện mở không gian? Thừa lúc cô ta không để ý, Bạch Hữu Linh bên cạnh xông tới đánh một ô về phía A Kiều, liền vang lên tiếng động lớn. Trước đó chúng ta không động đến chuyển long ấn là bởi vì bên trong chuyển long ấn có người quan trọng với chúng ta. Chuyển long ấn đúng là không thể trực tiếp phá hủy, nhưng mà chỉ cần sức mạnh của chúng ta so với sức mạnh vẫn ma mạnh hơn, tất cả đều sẽ khác. Lúc này A Kiều mới nhận ra có phải đã muộn rồi không. Cô ta trên trán toát mồ hôi, nhíu mày, thì ra là thế. Tôn chủ, hóa ra các người đã mạnh tới trình độ đó rồi sao? Có thể trấn áp được chính là thứ gọi là ứng long chi lực sao? Câu nói của A Kiều càng khiến cho Bạch Hữu Linh hoang mang. Ngươi làm sao biết đến ứng long? Cô ta nói tiếp, à thế nhưng mà tôn chủ các người vẫn là xem thường vẫn ma di vật rồi. Cứ cho là hắn có thể tìm được bọn họ thì sao, chỉ cần đem sức mạnh của hắn cũng hấp thụ. Lời còn chưa nói hết, câu lồng ngực cô ta đột nhiên nhói đau. A Kiều khó thở ôm ngực. Chuyện gì xảy ra? Mối liên kết giữa mình và chuyển long ấn trở nên yếu đi. Cùng lúc đó bên trong chuyển long ấn, Hứa Hề Uyên đã đi đến được long hạch. Hắn nhớ lại lời Bạch Hữu Linh dặn dò khi đó, chàng cầm cái này, ta có để ứng long chi lực thuần khiết nhất đặt ở bên trong.
Sau khi chúng ta nhất định phải vào bên trong chuyển long ấn đã bị A Kiều khống chế, chúng ta phải tìm được long hạch chặt đứt liên kết giữa bọn họ. Nếu như đến lúc đó chàng đi vào để nó chỉ dẫn chàng. Hứa Hề Uyên rút kiếm ra truyền linh lực vào trong, hướng đến phía trước phóng ra một nguồn sức mạnh cường đại, chuyển long ấn lập tức nứt ra sau đó vỡ thành từng mảnh. Ngay sau đó cả đám người bọn họ bước ra, Sầm Thanh lên tiếng bỡn cợt: "Ai ia, nhờ có Hứa trưởng môn xuất thủ tương trợ, bằng không thì ta đúng là bị giam ở nơi này mất." A Kiều bên ngoài đã nhìn thấy tất cả, cô ta ôm đầu hoảng sợ. Sao lại như vậy, rõ ràng là không có sơ hở nào, tất cả đều dựa theo kế hoạch mà tiến hành, phải nhanh chóng thoát khỏi. Từ trên người cô ta phóng ra một cỗ sức mạnh tà thuật Cửu Thiên Huyễn Diệt Bất Trận, cùng lúc đó đám người Hứa Hề Uyên đã ra khỏi mắc trận, hắn la lên: "A Kiều, ngươi chạy không thoát đâu." Sầm Thanh thốt lên: "Nhanh ngăn cản cô ta mở trận." Cả đám đồng lòng phóng ra linh lực về phía cô ta. Mộng Bà bên cạnh cuối cùng cũng không thể ngồi yên, đem thân mình chắn ngang người A Kiều: "Tôn chủ mau đi." 5 nguồn sức mạnh cùng lúc phóng tới chỗ A Kiều đều bị Mộng Bà lãnh đủ. Y khó khăn quay sang nhìn cô ta, cất tiếng gọi: Tôn chủ." Sau đó gương mặt đột nhiên rơi xuống vỡ tan, thân thể cùng lúc đó cũng phát ra thứ ánh sáng màu tím kỳ lạ. Lúc này nàng mới phát hiện ra Mộng Bà là một sinh mệnh không có linh hồn, làm ta không nhận ra hắn dùng là da của người khác. Bạch Hựu Linh đưa tay sờ vào nguồn ánh sáng tím, vô tình nhìn thấy đây là ký ức của A Kiều. Cô ta ra sức giữ lấy đám ánh sáng như đom đóm không ngừng bay ra khỏi cơ thể Mộng Bà, mà lòng lại vô cùng bất lực. "Không được đi, không được." Hứa Hề Uyên lên tiếng. "Vật đều có linh, chuộc lại sát nghiệp, đời sau có lẽ có thể có một cái kết cục viên mãn." Sầm Thanh cau mày đưa tay vuốt lọn tóc không ngừng châm biếm: "Cái gì mà viên mãn, ngươi không nhìn ra sao? Hai tên này đều là tên điên, một tên vì tu luyện tà thuật đem tình cảm của mình phong ấn bên trong, một tên không có linh hồn đổi lại, còn tên kia lại vì chấp niệm này có cảm xúc và ý chí của riêng mình." Cô ta run rẩy: "Đây là của ta." Sầm Thanh lắc đầu mắt híp: "Bộ dạng điên như này không thể cứu vãn rồi." Hứa Hề Uyên nhắm mắt thở dài, dù là không có linh hồn nhưng lại hiểu được yêu là thế nào. Bạch Hựu Linh không nhìn nổi nữa lên tiếng: "A Kiều không đáng đâu, vì ham muốn cố chấp đó từ bỏ tất cả mọi thứ biến thành như bây giờ, thật không đáng." A Kiều nước mắt giàn giụa gào thét: "Ta chỉ là không muốn bị vứt bỏ mà thôi, vậy là có lỗi sao?" Nàng không trả lời, trực tiếp bước đến cạnh cô ta, bóp miệng cưỡng ép nhét vào miệng cô ta một viên dược. "Ta không hề từ bỏ ngươi, nhưng ta cũng không phải là vật sở hữu của ngươi. Thuốc này có thể bảo vệ một sợi tinh nguyên của ngươi, nhưng ngươi bị tà thuật ăn mòn sẽ vĩnh viễn không có cách nào tiêu trừ. Nếu ngươi có cơ duyên thì hãy tu luyện lại từ đầu, hãy tự trục tội đi. Tuy nói ngươi là bị lợi dụng nhưng hại nhiều người như vậy không phải một cái chết thì có thể xóa bỏ." Cô ta nghiến răng, trong mắt toàn là ân hận. "Bạch Hựu Linh, ta thực sự sai rồi sao?" Bước chân nàng chợt dừng lại. "Cái này về sau ta sẽ tìm được thế lực tà tu còn lại, không thể tiếp tục để bọn chúng lan rộng khiến Cửu Châu gặp kiếp nạn một lần nào nữa. Cũng coi như ta an ủi những người vô tội đã chết và các đồng bào yêu tộc phải chịu tiếng xấu. Hẹn gặp lại A Kiều." Cùng lúc đó tòa tháp sau lưng cô ta bắt đầu lung lay, tạo ra vết nứt. Văn Đức lên tiếng thúc giục: "Tà lực của nàng không đủ để chống đỡ nơi này, chúng ta mau chóng rời đi." Ngay lúc này A Kiều đột nhiên lên tiếng: "Đợi một chút, bây giờ ta không còn cái gì nữa, nếu như vậy nói cho người biết nơi ở của bọn chúng cũng không sao." Còn chưa kịp nói ra, A Kiều đã lập tức thổ huyết, sau đó ngã xuống đất chết không nhắm mắt. Tình huống này quá đột ngột khiến Bạch Hựu Linh không kịp trở tay, chỉ nghe nàng hét lên: "A Kiều!" Một tay nàng đỡ lấy cô ta, toàn thân run rẩy: "Không kịp rồi, ta vốn định cho ngươi thêm một cơ hội làm lại. Như vậy cũng tốt, ngươi không phải đau khổ nữa, cũng coi là trả giá cho tội lỗi của mình." Nàng đưa tay vuốt mắt cô ta. Văn Đức lên tiếng: "Không biết đây có phải là chịu nguyền rủa của tà tu hay không, một khi muốn phản bội tà môn liền sẽ bị tà lực phản phệ." Nàng nói tiếp: "Ta đã cố ý cho nàng linh dược áp chế tà khí, không chế ý chí của cổ, không nghĩ tới vẫn là vô dụng. Hòa Nghĩa đã cứu được rồi, chuyển long ấn đã bị hủy, kế hoạch tà tu đã kết thúc, chúng ta mau chóng rời khỏi nơi này đi về Cựu Địa Kim Ô, chắc cô ấy sẽ tỉnh lại thôi." Ngay lúc này Hòa Nghĩa đột nhiên mở mắt, buồn ngủ quá, người đầu tiên nàng ta nhìn thấy chính là Bạch Hựu Linh. "Hòa Nghĩa, cô đã tỉnh rồi." Nàng ta vừa nhìn thấy nàng đã lập tức bổ nhào về phía nàng: "Linh Linh, cảm ơn cô đã cứu ta." Sầm Thanh trực tiếp không vui: Này con chim thối, rõ ràng là ta cứu ngươi." Hòa Nghĩa dùng một tay kéo mắt lè lưỡi trêu chọc y: "Ta và Linh Linh giao tình ngàn năm, đương nhiên là ưu tiên cảm ơn cổ rồi." Nàng chợt nhận ra liền hỏi: "Hòa Nghĩa, cô đã nhớ lại hết rồi sao?" Hòa Nghĩa biến lại thành người, trên vai còn mọc ra đôi cánh bay lượn trên không trung. Nàng đưa tay đón lấy cọng lông vũ rơi ra từ cánh cô ấy. Cô ấy nắm lấy tay nàng, ánh mắt dịu dàng, giọng nói nhẹ nhàng: "Hi hi, sức mạnh của ta vẫn ấm áp giống như trước đây đúng hay không?" "Một chút cũng không có biến đổi." Nhận được câu hỏi bất ngờ này, nàng có chút sững sờ, sau đó lại mỉm cười đáp lời: "Ừ." Bạch Hựu Linh cùng Hứa Hề Uyên đi dạo một vòng, cuối cùng cũng đã kết thúc. Nàng quay sang nhìn hắn mỉm cười: "A Uyên, thật ra ta không có nghĩ tới còn có một ngày như vậy." Sau đó nàng lại nhìn về phía trước, nơi mọi người đang cùng nhau thả diều vui vẻ hòa bình. Chuyển long ấn biến mất, thiên kiếp cũng bị chúng ta ngăn cản, Hòa Nghĩa khôi phục sức mạnh và ký ức, Văn Đức đã lịch luyện xong, Sầm Thanh cũng làm cho Thanh Ngư tộc cải tử hồi sinh, còn có rất nhiều bằng hữu khác. Trưởng công chúa Nam Cung Khinh Sương dập tắt được nội chiến, cuối cùng cũng leo lên đế vị Tuyền Cơ. Lâm Khinh Ngôn không muốn bị hoàng thất trói buộc, vẫn là trốn về Lăng Tiêu môn. A Chỉ thực hiện giao ước trở thành yêu tu cường đại. Trịnh Ẩn thì như cái tên gọi, ẩn thân giữa giang hồ, một mình độc hành, cởi bỏ ân oán, sống thật hạnh phúc, không bị ràng buộc, mặc sức mà sống, gánh vác trách nhiệm, tiếp tục tiến lên. Thần Quang Đạo Quân ngước nhìn trời cao, hiện tượng thiên văn khôi phục bình thường. Hai người này thực sự ngăn được thiên kiếp, gương mặt tỏ vẻ ganh tị kèm theo ủy khuất thở dài.
Hai người này diệt địch và yêu đương cùng một lúc, không nghĩ đến ta bị tổn thương, tóm lại cuối cùng cũng có ngày tương phùng. Hứa Hề Uyên quay sang nhìn nàng, đột nhiên trở nên nghiêm túc. Hữu Linh, chúng ta còn có rất nhiều chuyện phải làm, nhưng ta nghĩ có một chuyện quan trọng nhất, có phải là trước tiên đưa vào danh sách quan trọng? Nàng khó hiểu hỏi lại. Sao? Hắn bá đạo ôm lấy eo nàng kéo vào người hắn. Hôn lễ của chúng ta còn chưa làm xong, ta muốn chúng ta làm một đôi vợ chồng bình thường. Bạch Hữu Linh mỉm cười đồng ý. Được. Sau đó cũng không thua kém hắn, nàng đưa tay bá cổ hắn, hôn lên môi hắn một nụ hôn. Lần này chúng ta sẽ không rời xa nhau nữa, nhưng lúc đó chúng ta không có ai nhận ra cuộc sống tốt đẹp chỉ là tạm thời. Xung quanh đột nhiên tối sầm, nguồn chứng khí từ đâu xông tới, nàng cảnh giác lên tiếng hử. Thiên kiếp cũng chưa kết thúc mà kẻ đứng sau màn hắn vừa mới bắt đầu thu lại tấm lưới đã giăng. Cả hai người căng thẳng nhìn lên bầu trời, vừa rồi còn trong lành hiện tại lại bị nguồn sức mạnh nuốt chửng, làm cho biến thành một màu đỏ máu. Chẳng lẽ thiên kiếp không ngờ bắt đầu khởi động rồi? Những người khác đâu? Nàng ngoái đầu nhìn lại phía lúc nãy còn nhiều người, hiện tại lại chẳng có một bóng người, không thấy. Nàng ánh mắt kiên định, giọng điệu đầy quyết tâm. Mặc kệ còn có bao nhiêu âm mưu quỷ kế, sau đó nắm lấy tay hắn, phía trước còn có rất nhiều gian nan hiểm trở, nàng có lo lắng không? Nhìn thấy ánh mắt si tình của Hứa Hề Uyên nhìn mình, bất giác mặt nàng đỏ bừng, nở nụ cười dịu dàng. Chỉ cần A Uyên ở bên cạnh ta sẽ không lo lắng cái gì. Rồi hai người họ dắt tay nhau tiến về phía trước. Vậy chúng ta đi thôi. Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.